body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
All right, ladies and gentlemen, a very good morning and I guess good evening to people from the other side of the world, perhaps. Welcome to the 2026 Asian Games qualifiers for, of course, Mobile Legends Bang Bang. My name is Abstract. With me here is Moment. The both of us gonna be running you guys through the entirety of today with 7 best of 3s. Yeah, 7 best of 3s once again today, and we have a couple of bang games lined up for you guys. But first up, it's going to be Team Iran versus Team United Arab Emirates, right? And when we talk about Team Iran, we have to talk about the maniac and also the savage that Amirali got yesterday on the Granger. So this guy, in terms of mechanical skill, yeah, he put himself on the map just a little bit. Day 1, right? Now in day 2, he's going to be tested again against 2 teams, actually. We get to watch Team Iran twice. After Team UAE, they're going up against Team Jordan. Honestly, a back-to-back games from the side of Team Iran is definitely gonna sound marvelous. But before we even jump in and talk about the games and perhaps, find out a little bit more about the players and the competitors, I'd like to take this opportunity to say that the 2026 Asian Games Esports Events Mobile Legends Bang Bang Qualifiers is proudly co-organized by the Singapore Esports Association and Zenway Productions, whose commitments continues to drive the growth and development of esports both locally and across the region. We would also like to acknowledge the invaluable support of the Sports Singapore in advancing sports and esports promotion and development, and of course helping create opportunities to compete on the international stage. A special thank you to all our official, or rather not all, but our only official integrated resort partner, Resorts World Sentosa, for supporting with a 5 venue and hotel towards the historic journey towards the 2026 Asian Games. We are also proud to be supported by our official partners Moonton Games, My Republic, and Secret Lab, whose continued investments help elevate the esports experience for players, fans, and communities all throughout Asia. Yeah, and thank you guys for being here as well as the audience. I've received a lot of support from the online community and also the offline community as well, right? We saw the fans come down on day 1 already, and it was indeed a very hyped and sought after event. Yesterday, we did see top teams such as Team Indonesia, Team Philippines, Team Malaysia going at it. And now we're going to start to see more of Group A towards the end of the day. But for now, we're looking towards the side of Team Iran. Now looking at the schedule for today, what is going to unfold in the land of Dawn as we head on to the matches that will be going on? Yep, as you mentioned, we will be looking at a back-to-back game from Team Iran. So first match today, Iran versus UAE, and of course coming into the second game is Iran versus Jordan. Coming into match number 3, we do have got Sri Lanka that's going up against Hong Kong, China for match number 3. Yeah, and a lot of first look at all these teams as well. And once again, a headliner here, match number 4 is Team Uzbekistan versus Team Kyrgyzstan. Both teams that have not played yesterday. So today we will be getting a first insight into them. And then we have it here. Team Singapore going up against Team Indonesia. So yeah, I mean, I'm kind of torn here, but now Team Malaysia going up against Team Myanmar as well for match number 6. This is going to be one banger of a series. Oh, that's for you. That's for me. That's for me. And Team Philippines going up against Team Cambodia. Man, oh man. Today, we have pretty stacked games right off the bat. But I would like to believe that the next few days are even scarier because we haven't yet seen the Titan going up against the Titans, such as the Indonesia versus Philippines, which is something that, Jason Churros would have the opportunity to see very likely. Oh man, but currently looking at the standings so far for the side of Group A, Team Indonesia stands at the top with the most matches played, 2-0, 4 points. Team Philippines also following very close, 1-0 with 2 points. Team Cambodia, Team Vietnam, Team Laos as well. They will be the 3rd, 4th, and 5th seeds. Now, in danger of elimination from Group A is Team Myanmar, Team Malaysia, and Team Singapore, who have already played 2 games and are at -4 points. No.
Oh man, this is okay. Today we are gonna win against Team Indonesia. That's what's gonna happen, right? That's Yes, the we goal. are totally gonna win. But now looking at Group B, Team Saudi Arabia standing at the top 2-0. Of course, they are the most experienced team in terms of this bracket as well. Team Iran 1-0. We did see them perform extremely well yesterday. We're gonna see them today again. Team Jordan 1-1, standing at the third place. Now Team United Arab Emirates, Team UAE, they will have to prove themselves against Team Iran if they want to move up further in this group. And Team Oman, sadly, at the bottom at 0-2 with -4 points. Now, of course, as we move on over to Group C, that is where things start to get a little bit, slow, I would suppose. But today we'll start to break even because the only game that we saw from yesterday is Team Kazakhstan going against Team Tajikistan. When it's Kazakhstan, they managed to get 2 points for themselves, while Team Tajikistan -2. Uzbekistan and Kyrgyzstan is going to be playing today, so we will get a better idea how Group C is going to look like. Yeah, and for the first look into that Group D as well, right? We're going to start to see Team Hong Kong China play for the first time today on match number 3. But looking at the top, Team Mongolia standing 1-0, Team Nepal as well, and Team Pakistan followed by Team Sri Lanka, and lastly, Team Hong Kong China. But this is still day number 2, right? Things are starting to heat up. There's a bit of consistency here in terms of the match placements and how the teams want to play as much as possible. So standing for Group A to D have been settled, but only a few slots available. Group A, 5. Group B, there will be 2, C, 2, and D, 2 as well. But for B and D, there's a special case. Yep. On the third place for B and D, they will advance over to the last chance qualifiers where they will duke it out against one another to vie for the coveted 12th spot. Because out of everything, we have a total of 11 secured spots, and the last spot will only go to one of these 2 teams. Yeah, so that would happen on the last day, but today the pressure is starting to mount, right? There is a bit of stakes here at hand where your placements suddenly, well, you did have good games yesterday, might not be the same case today. As now we take a look at the team roster coming in from the side of Team Iran. On the gold lane, we have Amirali. On the roam, we have Ali. On that mid lane, we have Poria. On the jungle, we are going to have Mahdi. And also on the EXP lane, we have Abul Fazl. And this guy's good. Abul Fazl? Yeah. I'm looking forward to what they have got in store for us, man. Because right now, the only thing that we saw was that one game from them. And that one game was one banger of a series. So this is going to give us a better idea how they're going to be faring in their own groups. And yesterday was kind of like a no pressure kind of game. But today, the early standings truly will start to matter. Now looking at the side for Team United Arab Emirates, for the first time here on the main stage, we have Saeed on that gold lane, Hamdan on the roam, Mohammed on the mid lane, El Merzi. Yeah, I would. El Merzi. Yeah, El Merzi on that jungle, and we got Abdallah on the EXP lane as well. First look into this team, so definitely trying to find out where they place in the brackets itself. I was trying to see whether we pronounce it correctly. El Merzi? El Merzi. Yeah, El Merzi. El Merzi. Yeah, I think we got to roll our tongue a little bit. Yeah, it kind of sounds like that. We try our best. We'll definitely try try our best not to butcher your names. Yes. So perhaps, just popping up onto the chat, I suppose. Perhaps they will be able to help us at some point in time. If you are, of course, residing in United Arab Emirates, for example, and you know how to pronounce the names, please do help us. Do help us. We will want to do our very best to pronounce your names correctly, as accurately as possible. And now we have the map veto of the day. Maybe today the theme is going to be water, because expanding rivers. Yesterday was broken walls, right? Yeah. Where every walls are broken, and even I'm broken at that point in time. Yeah, and for expanding rivers, we do see a lot of gameplay where the gold laner is able to join into these objective fights, especially to the second turtle fight. And also, we do see the resurgence of the Harif as well. Of course, still very top tier in terms of the meta. Now, looking at the bans coming through, we identified yesterday that Marcel is going to be a problem. But, however, the top tier teams, Team Philippines, Team Indonesia, they didn't really care too much about the Marcel. And
feels like they know their way around the Marcel because they've been playing it so much in their region. But a lot of these newer teams, they need to learn how to play against the Marcel as well. Now, the Guinevere, the Eve, Freya, Zusin, and Yuzong ban as well. And an immediate pickup coming in from the side of United Arab Emirates. From now on, we will call them UAE for the ease of communication. The UAE will go for a pickup on the side of Baxia. So that is going to enable them with really fast communication, or rather a really fast rotation all across the map. However, that will also mean that they will be given away that Pakido early game dominance in the XP lane, which is something that UAE definitely need to start to identify. How do they want to settle this Pakido down and keep him in lane? Yeah, Pakido currently right now sitting on that EXP lane. It is just extremely dominant in terms of getting that macro pressure and also the threat in the jungle, right? When you put him into a bush anywhere, I'm not saying he's a jungle hero, I'm saying that when he's in that bush, you don't want to invade the enemy jungle. You can't play towards the other side of the map, especially if you're alone. And now going for the Harif as well, so Team Iran looks like they're going for the best of both worlds here. Yep, so they have very strong lane presence coming in from both sides. Gold lane and XP. It's now up to UAE to identify how do they get themselves a win on both of these aspects. And if they don't, what do they want to do here? Perhaps now they have the opportunity to kind of take a look at their mid lane. Perhaps it will help them better understand, okay, maybe we take down the mid lane, we have better priority in mid lane, that will give us more of an arm extension where we can move on to the XP or gold depending on what's available to us. Wait a minute, this is an Esmeralda in the top 3 picks coming out from the side of Team UAE. Okay, I do see the vision here. Esmeralda takes away the shield value from the Pakido and also the Harif, but you do need a way to lock them down because as a Pakido and Harif, you see an Esmeralda coming. What do? You just run away, right? You don't really need to be in the presence of the Esmeralda. And if they want to go for that macro gameplay, Team Iran, they can essentially build into that mobility and try and ban out the control heroes that possibly might be coming, which is most likely going to be a Beleric and also something like a Grok as well. So the Valentina being picked up from the side of Iran very likely is just a way to echo towards a UAE that, look, you got a way to shred tanks, we got a way to shred tanks as well. With the Mystic Gush that's being stolen away, Esmeralda and Baxia will undoubtedly have a little bit of an issue when it comes down to team fights in general. But the way that Iran have drafted their first 3 picks really just shift themselves towards a way whereby they kind of want to play for team fights. Doesn't necessarily have to play by aerial denial, however, this can actually go towards a front-to-back form of composition. So they definitely need more ways to be able to kind of hold down the fort in the front lines a little bit to drag on time as much as possible. Good Claude ban coming out from the side of Team Iran. The Harif being picked up. The Claude really deals very well with the Harif, especially in that mid stage towards that later stage of the game where the Blazing Duet is able to just shut down the Harif before he even enters his own Dominance Force, right? Now, the Suyo ban coming out from the side of Team UAE, this is kind of suspect because I would say that Suyo is in a weird place right now where he is good, but you have to pair him with very high damaging heroes, and also Suyo does have a lot of damage output, but it's still a glass cannon, right? So teams have found out how to play against the Suyo. Generally, you want to have the lockdown as much as possible. So prioritizing a ban here on the Suyo, I would say, is still a weird decision. There are crazier heroes that you should be banning out right now for the side of Team Iran, where they still have the Fredrin available if they want to go for that utility jungle. If they want to go for a fast jungle clear, they don't have the Guinevere available, however. Yeah, I would definitely agree. Personally, I do want to look more into utility because right now, Pakido, sure, Pakido can kind of deal with himself and Harif can also deal with himself. They are really good in their own respective lanes. But come out of that, break them out of that shell when we are trying to play for team fight scenarios. That is where things will start to get a little bit shaky because they don't really have much to work with. A Suyo in this case would not give any form of utility. It just brings on to a lot more firepower, which the team already has a lot of.
Yeah, and the 1-2 piece coming out, it's going to be the Cho and the Paquito. So we got both fighters, one good on the feet, one good with the hands. So that's going to be crazy combinations coming out from the side of Team Iran. And for the side of Team UAE, right? They can potentially look towards a Kalea, especially against the Cho. And we do know how strong the Kalea is. And I can't believe it slipped the entirety of the pool. Right now, if you think about strong priority picks, old school roamers such as Chip and Kalea are still available, right? That shortcut into the Esmeralda, into the Mystic Gush, that could be a combination, that could be a way into these fights. This might be a game for UAE to want to play over to the late stages of the game. As such, getting a Moskov is great. However, the Estes is not what I was expecting. Oh, no. Ube, huh? Oh man, Estes Esmeralda, this is ranked. This is ranked. This is ranked. I mean, for the side of Team UAE, I gotta say, it's a very good strategy when it comes down to sustain, having the Estes and the Esmeralda, very good beefy front line, Moskov in the back line. It works on paper, right? When your enemy team isn't organized. Now, for Team Iran, if they play their cards correctly, right? All they need to do is make sure they don't run towards the Estes. If the Estes ultimate is up, just don't take the fight. Every single one of them has the mobility to disengage, right? If you take a look at Team Iran, every single one of them can just jump away. They can go through obstacles, they can go through walls. Every single one of them can disengage. And now the problem is, how does Team UAE lock them down? Now, I think that this is a very interesting matchup coming in for UAE. I actually, on the contrary, kind of like the Estes. Now, the reason why I say that is because currently Team Iran, they don't have a way to properly poke. One of the best ways that they can poke is actually stealing the Mystic Gush and go for the poke and kind of force a way for Estes to pop his ultimate. Other than that, Iran can go for a bit of a punch and a kick and all the kind of jazz. Most of that is actually up onto Abu Fazl. He has to go for the assassination attempt onto the Estes. He don't have to kill him, he just have to force the ultimate usage. From that point on, things will be great. Because the thing about Amirali playing as the Harif is that he's on a timer. When you bring out the Zaman Force, you actually have a timer within of the Zaman Force that you need to take everyone down and do as much as you can. With the Estes, with the Baxia, with the Esmeralda, it extends an overall team fight timing, which makes things a lot more difficult for a Harif to close things out. Yeah, but I feel that this is only in a 5v5 case, Only right? in a 5v5. You have a Paquito, you have a Cho, you don't take 5v5s. You don't take 5v5s at all, right? You want to burst people down, make it a 4v5 before the fight even starts. You want to get people with the Way of the Dragon, make it a disadvantaged battle for Team UAE as much as possible. If you're taking 5v5s as Team Iran, you're doing something wrong. You're doing something wrong. You have the Zayman's Force, yes, but that Zayman's Force is a scam. It's not there to take the team fights. It's there to disengage. It's there to disengage for sure. So at least for the side of Team Iran, they have their very specific, or rather, they have their win condition, and that is to pick off. That's the main name of the game. For the side of UAE, they want to huddle up together, they want to buy time, they want to do containment, they want to ensure that they will literally just draft over to the late stages of the game to enable the Moskov as much as possible. So the question is, which team will be able to execute their own game plan? Which team will find it a little bit difficult to play? That is ultimately the question. So let's take this moment in time and take a look at the side lanes first. Gold lane versus gold lane, XP lane versus XP. When it comes down to Harif versus the Moskov, Harif always have got the lane priority because of the fact that he's got good wave clear and he's got good pokes sort of coming in from the synchro vision. Every dashes gives him shield, which is something that the Moskov would not be able to deal with exceptionally. Now, number 2, XP lane, where we are looking at the Esmeralda versus the Paquito. No way the Paquito is going to get very easy kills off of the Esmeralda, but neither is the Esmeralda going to sustain all the way. But the main thing is, it's all about the wave clear. Paquito should still be able to wave clear faster than the Esmeralda, unless the Paquito constantly want to go for the kill. Yeah, and definitely, I mean, for that case, it is going to be that lane clear where the lane priority is definitely towards the side of Team Iran, right? Yes. When you have an Estes, your mid lane clear is not that good. Despite the fact that you have a Gord,
Yes, but the harass factor, you are relying a lot on the Baxia, as we see right here. And Elmerzi has to come in to help out with that mid lane priority. Meanwhile, Madi, you can just focus on that creep wave, get that level 4 in time, especially on a lower clearing speed hero such as Fredrin. You want to get that level 4 as fast as possible. Now, of course, with them needing the Buxer to help out in the middle lane every now and then, I think that will only come in within the first few periods of time. However, as we mentioned before, whenever you have an enchanted support, that means that you would generally lose control of your own jungle. But it's not that big of a deal, because right now their opponent is a Fredrin, not someone that is super oppressive in the jungle, such as a Nolan or perhaps even a Suyo, for example, which actually really explains why they have decided to take away the Suyo here. Yeah, but I'm seeing a huge problem here, right? The Mystic Gush has to get a burst. If not, there's no way to lock them down to stay in that range of the Mystic Gush as well. Generally, we see a Bella Rig. Generally, we see something like a lines of maybe even a Tigreal just to keep them there. But now they don't have any way to do so. And that Baxia stun will be that main reliance factor. Now with the first turtle fight being taken, Madi does get the retribution off. So far, Mystic Gush being used in that back line, but it's currently not doing enough damage. Elmerzi does eventually go down, and that will be first blood for Team Iran so far. Team Iran having a great start right now, especially being able to take down them one and only front liner being their Baxia. But hold on a second, middle lane Ali seems like he's looking at something. Yeah, Mystic Gush now eventually up as well. Now with the Spear of Destruction jump, Saeed does find a kill on the opposite side. Team UAE, they are going on the offensive here, but Appraisal's Wrath is available for Madi, and Madi is still surviving through this, but Saeed finishes him off with the Phantom Step, and Albo Fazl does get the consolation kill. But now for the side of Team Iran, they do have to respond because Saeed, they got 2 pivotal kills. Yep, seems scrappy, but all in all, the main thing is Saeed. He managed to get kills for himself, and that is funneling that we want to see. Yeah, now that funneling is going to come through, and I'm surprised Army Raleigh didn't rotate despite the fact that this is expanding rivers. Yep. You do have that Daemon's Force available. If Army Raleigh was able to join those team fights, it would have been changing everything. But Army Raleigh might be in a slight bit of a tipple here. Ali comes in for the support, but Elmerzi is here though. He ran out of mana. That's not something that we hear all very often coming in from a Harith. He ran out of mana to really do anything within of his own Zaman's Force. So it's really unfortunate, but regardless, that is still a Moskov that did a really good job, right? Being able to rotate all the way down to the mid lane and enjoy some of these team fights, gets himself 2 kills. Yes, sure, Amirali managed to, kind of take the lane all by himself, but unfortunately, the only thing that he got out of that was all of that shield plating from the top lane. In fact, not all of them. So all in all, I think the UAE had a way better trade from coming in from their gold laners. Yeah, I mean, for Team Iran, they were taking the 5-on-5s, and I don't really feel that they are adjusted to take that 5-on-5, right? Given the fact that they stole the Mystic Gush with an IMU, but that's still not enough in this stage of the game. Now, on the second turtle take, we will have that ability once again. Ali now posturing with the Way of the Dragon to the side, and the Mystic Gush as well. Abdallah taken out. That's going to be the front liner. One of them is gone. Elmerzi, the only second one. Now, with one well-positioned taunt, Ali and also Madi, they can play around this, but Ali in the back with a concussive blast already. Madi does take out the turtle in the end here, but Saeed still dealing good damage. Ali flickers away, and Madi lays down the law with the Appraisal's Wrath, but no one is there. Saeed eventually gets taken down from the side of Army Raleigh. Unfortunately, a very sacrificial play coming for Elmerzi, as he was really trying to do his very best to kind of take the turtle away from the hands of Team Iran. But in the meantime, the fight was kind of split up in a very difficult spot due to a small little choke point. The main thing is Team Iran, they have a very strong lead when it comes down to being able to kind of force everyone aside. They may have used a lot of outwards in order to take Abdallah down, but he is one of the main contingency plans for the team. Yeah, 3-man concealed play towards that bottom side. Team Iran are finding their pace. Now 3,000 gold advantage, right? Slowly starting to build the macro pressure. While all this is happening, you have to realize this is on the back of a Paquito, and this has been happening all the time. And now Elmerzi still in a slight bit of a tipple, but once again, that Estes healing factor, does it come in clutch here? Because for Team Iran, they've been finding the picks out of the Estes heal zone.
Main thing is we also want to kind of find out if whether the blessing of the Moonlight Goddess is gonna do much for the rest of the team. Oh, okay. Almost seeing something very tricky here, but in fact, it will. Mystic Gush has been used. Mohammed will not have that ability right now, and now Team Iran, they know that ability is down. They steal the blessing of the Moon Goddess, and solo kill from Amir Ali on the top with a dragon, and into that Appraisal's Wrath. Just a slam down from the side of Team Iran. They're sure giving us a show on the mid lane. Oh my god. I completely forgot you can just steal the blessing of the Moon Goddess. Yes, you can totally steal that. You don't really have to care about the Mystic Gush at this point in time. It's let's just play a healing game right now. They do have a brethren that allows them to play Upe as well if they really want to. And now they are diving behind that turret. This might be a mistake coming in from the side of Team Iran. They don't have the sustain to take this. Appraisal's Wrath does bring him back to square. Now Amir Ali, he is going to be posturing here. Does have that Damon's Force, one good one. Might change everything as he takes down Abdallah right now. Damon's Force still there, and he's just tearing through everyone. Saeed goes down as well. Synchro Fissure after Synchro Fissure. Double kill coming out from the side of Amir Ali. Oh, and even when it comes down to diving under the turret, this is just overkill coming in from Team Iran. And Puria was not even punished from that. Yeah, I mean, looked like a mistake, but once I saw Amir Ali with the Damon's Force sitting at the back, he's waiting for the perfect time because he's waiting for the heal factor to run out from the side of Team UAE. Yep. And that was just great posturing, right? Once the Damon's Force was used, there was no way to escape coming in from the side of Team UAE. Those are pretty big plays, all the way from the start to the end. Team Iran really seems like they conducted the entire fight from the start to the end. It feels like they knew exactly what's going to happen, how it's going to happen, and they would just do what they could. So just like that, we already have got 8,000 goal lead in favor for Team Iran at 8 minutes. And in a very early game-centric kind of matchup, or a very early game-centric kind of team, what you want to do to win? Oh my god, this is Slaughterhouse. Yeah, Abdallah, I mean, you picked the Esmeralda, and that's the problem with the Esmeralda as well, right? You think the survivability of the Esmeralda is very good, but if, let's say, you face so much oppressive damage as we see Team Iran with an impressive taunt onto 3, Mystic Gush being used on the Mahdi here, he will be just overextending out of his positioning, and Poria will be going down for his troubles as well, and this is kind of a comeback for Team UAE. Don't call it comeback just yet. Abu Fazil still in that push. Oh no, Saeed just gets instantly taken down. Mohammed, he's in trouble as well. This man, this Paquito is so scary to deal with, and this is why he's so oppressive right now. Yeah, this is the kind of thing that a Paquito could do realistically, right? All you need to do is double straight punches and a jab, and you will be able to kill any gold laner. This is the problem when it comes down to giving a Paquito away, but also picking an enchanter support for yourself. You kind of really require that Baxia to go all around the map, which kind of forces the Baxia in a dual role situation. Just for your team to get a lot of that healing factor, your Baxia will be spread out to do a little bit too much, coming in as a jungler and a pseudo roamer, which is really very unfortunate. Yeah, now great taunt onto 2. Saeed in a lot of trouble. Ali with a flicker forward does get the finish onto Saeed, and now that's all their physical damage gone. Appraisal's Wrath towards the back. Mystic Gush, is it enough for the side of Team UAE? No, it's just to disengage, and Team Iran, they're going to be taking no casualties this time, and Abu Fazil still not showing himself on the map here. They don't want to play it towards his top side while this Lord is happening, and look at that. This is all towards the bait. Abu Fazil goes in towards Mohammed, but now the blessing of the Moon Goddess just comes in for Abu Fazil, and he has to escape. Does have the flicker available. Stun following up from the side of Al-Murzi, and now with the Spirit Destruction back up, Lord still in Iran's favor by the Zaman's Force, and Amir Ali stands tall throughout all this. That was a crazy exchange. It really felt as though that UAE was the one that manages to kind of bait Abu Fazil going deep into the fight in order to get an assassination, only to back them up again with the blessing of the Moonlight Goddess. And just like that, you know, we thought that would be a free kill coming in for Al-Merzi, going in straight to Abu Fazil, but unfortunately, cooldown is over, gave him a jab, gave him a shield, and he got out of that, while Al-Merzi is the one that overextended in the end of the day. Yeah, I mean,
if you're good at team fight, we have a Valentina, we can be good at team fight too. Now, with the Mystic Gush being used on that top, do just push out the Lord. Team Iran, they're going for the throw here. Zaman's Force has been used. Whale the Dragon as well into the Appraisal's Wrath, and Madi just tears down onto the box here. I am the better tank right now as they go for that inhibitor turret on that mid lane. There is just so much gold lead the Team Iran has, and this is only at 11 minutes into the game, and they have already lost middle lane and the bottom lane inhibitor turret. This cannot get any worse. 13,000 at 11 minutes into the game. Team Iran, they are a different kind of beast here. After the showing coming out from yesterday as well, they show superior drafting skills in terms of just having the team fight capability and the best of both worlds, right? You can see the macro coming out from the side of Paquito, from the opposite side of lane. Amirali just very trustworthy on that gold lane as well. You can expect him to get the items in time. Yo, but for real, who are they? How are they so strong? I really do want to know, if, to be fairly honest, because right now, they are just showing themselves in a way where UAE is just not a competition at all. Yeah, UAE, they have a rough draft. I mean, with the Estes, I don't really like this. Into a Valentina, right? Their Blessing of the Moon Goddess can be given. Mystic Gush can be given as well. So not having the ban on the Valentina, the draft itself, I feel it's a very huge error. Now, for the side of Team Iran, they have that Paquito, right? And not even Abdallah can stand up against the punches, the raw damage from the farm coming out from the side of Team Iran right now. Only one inhibitor turret left on the top side. Creep wave now crashing in. Team Iran look for blood here, but 20 seconds away from the Lord. I think they disengage. Yep, but perhaps Abu Fazl, it might be a little bit deep in, but it's okay. A quick little flicker, go get himself right out of there, which is something that they would absolutely need. Because as you mentioned, the Lord is going to come up in 10 seconds, and that is going to help Team Iran close out the game properly. Yes, they are at 13,000 gold lead, and technically speaking, they can just gatekeep the entire of UAE from not being able to come out, and they can probably just absolutely destroy them. However, that is also going to be playing within of the UAE's hands, because there is still the Estes, and they gotta have to respect that. Oh, that was so close to the Spirit of Destruction coming through, but luckily, Madi was on the case with the Lord as well. Now, conceal play coming through from the side of Ali. Wants to go for the Whale Dragon, gets stunned up. Now, Mystic Gush has been used as well. Abu Fazl coming in for the flank positioning, does get spotted out. Now, with that, Zaman's Force has been dropped. Synchro Fishes after Synchro Fishes. Amirali taking so much damage at this point. Amirali still not punished as here as Ali. He's soaking up so much damage, has the immortality. Team Iran, they're gonna wait for the Lord. There are no ultimates at all from the side of UAE. It will take some time before they will eventually get that back. And in fact, there we go. Mystic Gush as well as Bonus Diamond, they are already available. But unfortunately, the important one, Blessing of Moonlight Goddess, do they have it? Oh, Zaman's Force has been knocked down, and Amirali dealing so much damage with the help of Abu Fazl. Triple kill so far for the side of the Paquito. That's what you get when you give Team Iran the Paquito. It is a big mistake of giving the Paquito away to Team Iran. It really enhances their early game gameplay, and it enabled them to just go absolutely ham. This is just a master class when it comes down to just drafting alone, right? Having that Valentina, having the ability to have the Frederick, the taunt, the capability to jump into the team fight and take a macro battle. If they are losing, everybody can run away because it's just so scary. This is crazy. This is really crazy. Team Iran, they knew what they wanted to do all the way from the start to the end. They are dictating every single battle. They are, the way that they move is absolutely phenomenal as well. Although we definitely gotta have to agree, right? UAE at the start of the game, they have enabled that Moskov really early into the game as well. Yeah. They want to accelerate his growth, and I see where they're coming from, and I do respect that a lot. However, they have just been outpaced by Team Iran solely because of the sheer power of what, number one, a Paquito is able to bring onto the board, and number two, just how often that Valentina can steal that Mystic Gush, and even if they were to find themselves in a team fight that they don't want to be in, Valentina comes in clutch with that Blessing of Moonlight Goddess. I think it all boils down to the fact that
Estes is not good in competitive play at all. Like, Estes is just not man. good. But Abel Fazil, of course, man of the match, MVP, he did so much on that bottom lane. He was against an Esmeralda. And laning against an Esmeralda is going to be tough, but you do have the ability to lane clear, right? We saw the rotations coming through, and despite the fact that early game didn't go their way, Abel Fazil clawed them right out with the secondary engage. Yep. The main thing about playing a Paquito against an Esmeralda is you don't look to kill. Against some of the other XP laners, you probably want to kill, but not against this Esmeralda. Esmeralda, you would take some time before you'll be able to do anything to Esmeralda, or you need to be ahead by quite a lot of lead. So most of the time you want to wait clear and be able to kind of be present there, especially in this kind of lineup from the side of UAE. The entire jungle is actually open for your picking. This allows you to play a very assassin style kind of gameplay in response to the fact that they don't have a player from the side of UAE that can run around the jungles just fast enough. And we were saying, right, Abel Fazil, why he's the MVP, if you take a look at the itemization, he went for the Sea Halberd first. Going up against the Esmeralda, going up against the Estes, he knows that nobody else is going to build the Sea Halberd, right? And with the Dominais coming out from the Abdallah, it's not going to be enough healing factor because he does not have the Oracle yet. So Abel Fazil, really good starting itemization coming out into that kill factor, right? And that's why we see Abdallah, he had 7 deaths as an Esmeralda with an Estes to back him up throughout the entire game. And that was double frontline comp, just couldn't frontline. Yeah, completely broken down because of, number one, a massive lead from Team Iran to begin with. And if you were to add the Sea Halberd on top of that as well, we also need to remember the second property coming in from Sea Halberd is that the higher the HP that you have, the more damage that you will be able to deal to them. And unfortunately, that is going to be a problem to number one Baxia. Number two, the Esmeralda don't really get affected by the second property as much, but it is really just about the regeneration nerf. That makes things a lot more difficult as an Esmeralda. Yeah, that degeneration coming in time, right? You have a Baxia, it's okay. I have Sea Halberd, right? So that goes hand in hand, right? You can pick the Baxia. I'm going to pick up the Sea Halberd. To be fairly honest though, having a Baxia plus an Estes on paper doesn't seem so bad, because when it comes down to a Baxia, the main thing that you see and the main thing that you always think of is that Baxia have got very strong maneuver, and you will be able to kind of join into team fights really fast, or he's able to kind of scout out the entire jungle really fast. I think what makes a roamer strong is not the utility. It's more about the vision game right now. In the current state of the game, where I feel that roamers, you need to be able to check bushes. And Estes, there's very little ways to check the bushes. Cho, you can go in with the Jeet Kune Do. You can see why Marcel is strong with the photograph as well. And a lot of the roamers, they have the ability to check the bushes and give vision without being punished. Estes does not provide that. So at this point in time, you would believe that enchanter supports have no, I will say, no spot in the game? Yes, currently I would say definitely, especially if you are going up against a tank jungle. Right. Because there's no way that you're running into a tank jungle. If you're going up against assassin jungle, yes, you can come up with an enchantress support for that massive healing. And if, let's say, you're going up against something like a Harley, something like a Hayabusa, and then, yes, it makes sense. But now against a tank jungle, I would say it's a rock, paper, scissors kind of situation. Now, of course, with that all said, we do have got game number 1 that's done and dusted, of course, in favor of Team Iran in a masterful way. In this case, with a total of 13 minutes into the game, I think that they ended the game under 13 minutes or somewhere along those lines. I think it's also showing of the patch itself, right? The games have gotten faster. The early game punishes have gotten way more as well. Since we saw from yesterday, the Bruno, maybe he's back. I don't know. Hopefully Bruno is back against Claude. I'm not too sure about the Bruno. We talk about Bruno. We don't talk about Bruno.
Because Bruno, I feel Bruno is back. You man. feel that Bruno's back. Yeah, Okay. currently in the state of the meta, I feel it's very good. Well, we're gonna have to wait to see how the other regions decide to pick that up. I think that is where we will get our questions answered. Now, as you were talking about, the speed or the pacing of the current MLBB, I do agree that it does seem like a lot of the teams are starting to really prioritize in the early games quite a bit. Yeah. But on the other hand, it's only that way because of the prevalence of Paquito. I feel that the moment that Paquito is leaked out of the banning pool, that early game can be very obvious. But the moment that Paquito is taken out, then we're starting to see more control-centric XP laners and gold lanes that need some time to farm up, like a Claude, for example. Yeah, I feel that the acceleration, gets really enhanced by the new jungle rotation coming out as well, right? You hit that level 2 faster, you hit that clear speed slightly faster as well. Then it makes for a much cleaner first objective fight. It becomes much more clear who gets the early game from that first objective currently in this state of the game. And also right now, the Marcel, still a problem. You gotta ban that out. Yep. So goodbye to Marcel, and UAE ensures that they take that right out. But now, we're back to the Paquito question. If whether Iran wants to ban it, because okay, here's the thing. UAE, they were first pick, first ban. And they leaked the Paquito over to the side of Team Iran. But this time, I think the UAE have realized, you know what? Paquito is strong. Do we have anyone that can play it? Like, is our SP laner capable of playing it? If he can, then we don't ban it. We let Iran ban it. Yeah, and Abdallah, I'm not too sure about this guy. I don't know what he's capable of. We did see the Esmeralda not performing extremely well in that first game as well. Now I'm having a bit of doubts for the side of Team UAE, but come on. Team UAE, it's time to prove me wrong, right? You got the chops to go against Team Iran, but they ban out the Paquito coming out from side of Team UAE. This banning and drafting pattern is just weird coming out from side of UAE, right? Banning out the Yuzhong, I don't really see that top 3 spot for Yuzhong currently in this meta. He's not that strong. It's not that deep. He's just a black dragon. You can deal with him. And still, I believe there are more priority to be banned out. Maybe the Harif would have been a better ban. Right. Okay, so at least what I'm seeing here is, okay, the fact that Paquito is banned just pretty much means that UAE, they are not interested in picking up a Paquito for themselves. Yeah. And if they don't want to do that, that means they don't want Iran to pick up Paquito. So the moment that they don't want to play a Paquito just means that they are not really confident with that. With the Yuzhong being thrown in that, to be fairly honest, I agree with your sentiments. This is not what I expected coming in from a banning pool. So perhaps I'm kind of thinking about, a rock, paper, scissors kind of game. Why do they kind of not want to have a Yuzhong? One of the only main thing I think of is always going to be Farsa that can be knocked by the Black Dragon form, but it still doesn't exactly reward or rather merits a need to ban the Yuzhong. Yeah, definitely. I would say maybe that Eve does first pick. Does make sense that they want to ban out the Yuzhong, but the Zhu Xin was also available in the pool, right? No, it should not, though. Then there's a lot of things that are available in the pool. If you want to go for the Zhu Xin Harif, if you want to go for the Atlas Harif, that opening is still possible for the side of Team Iran here. And yeah, with no Paquito now, you don't really need to worry about that EXP lane macro pressure, right? So Phoveus still there as well. So they will effectively play the Phoveus onto the Harif, so this is going to be great for them. With literally just going to be area denial, and they will be able to play for team fights really strong. They don't particularly need to care too much about how they want to, kind of layer in things, but we also need to remember, right, there's a Yip on the opposite side, so even if they do have a Phoveus, they can actually still play a Gatokacha onto the roam, and that can actually be pretty bad, because that is going to go towards Team Iran's game plan very well, while also disrupting the Yip to a maximum extent. Yeah, now going for that Zhu Xin pick coming out from the side of Team Iran. Now, I do like this coming out from the side of Team UAE, the Leomord into the Claude, but at the same time, right, Claude is... We've seen him do well, we've seen him do bad. And Claude is a character that requires a lot of space. Yes, on theory, on paper,
Claude is that standard pick against the Harif because yes, you do have that physical damage, you outrange him, you outscale him in terms of farming as well. While Harif is busy taking the team fights, you accelerate your own farm. That's how this playstyle that should be played. But at the same time, you got to make sure that the Harif is left unoccupied and not destroying your team. Yep. So you need to ensure that if you're going for tit for a tat, hit, eye for an eye kind of thing, then you need to ensure that your team understands that, right? Yeah. They can't just throw themselves into the ditch and hoping that, oh, I hope that Harif doesn't kill me, and that kind of situation. If you want to farm fast, you want to ensure that your opponents don't get that kind of farm as well. Exactly. And now with that ban coming through as well, Terizla, they don't want that team fight capability. Meanwhile, for the side of Team UAE, I would say their batting pattern has been slightly just on the weirder side, right? Just on the quirkier side, where they are going for certain heroes and they know that they want to go for it. But at the same time, Grok is not really a top tier ban that we see as of the moment. The wild charge, you can deal with it extremely well. And also, I would say even on Flying Clouds, it's not going to be a huge deal. That Alice, however, yes, that was a good ban on the side of Team Iran. And also, now there is that jungle capability, right? Team UAE, they are not looking towards the enemy jungle at all. Now Suyo, okay, Suyo's going to go bye-bye again, and I truly hope it's not because they want to play an Enchanter support again. Naturally, right now, the way they kind of seems like it, they don't want someone that is too oppressive in the jungle, that kind of jazz. But there is a Leo mod. Leo mod's, wave clear or the creep clear is, kind of decent, if anything. Now, Cho is also going to be picked up coming in from the side of Team Iran. They do want to go for a little bit pick off. However, they don't particularly have anyone that can play with the Cho that effectively. So that would mean that their jungle might actually be an assassin that can make full use of the Way of the Dragon. The Kalea is open, guys. Kalea was made to fight against Cho. Yes, I agree. And I can't believe that Cho pickup. Okay, if Team UAE don't pick up Kalea here, I mean, Kalea, Leomord, Eve, that is a great center mass unit with the jungle, roam, mid trio, right? And you give Claude so much space. If you don't pick up the Kalea here, I mean, you're just throwing the game, right? And yeah, they're throwing the game. They're going for the Gato Kacha instead. And once again, the Esmeralda coming out. Okay, so the Hanzo comes in. So understandably, yes, the Hanzo is someone that can make full use of the Way of the Dragon to play kind of like a pick-off strategy. Now, the Gato Kacha, I'm okay with the Gato Kacha. I'm okay with it. It's not the best to deal with the Cho, but it is a good answer to deal with a Harif. As long as the Harif drops down the Zaman Force, you kind of have ways to kind of deal with or rather to contain the Harif as much as possible. Because you have a Eve, you have a Gato Kacha right now. They generally will be able to mark out an area and say, no, this is my no-no zone. Yeah, and for the side of Team UAE, it feels like they're picking heroes based off of the roles, right? Where we need someone to fulfill a certain role, but they don't look at the game plan in general. Like, how are we going to get the kills? How are we going to get the wins, right? That step-by-step process is much easier said for Team Iran, where you can clearly see what's your setup going to be. The Way of the Dragon, yes, they have that Lantern lift up. They have multiple ways to start the fight as well. Zaman's force from the back, there's a lot of possibility to start it. Meanwhile, for the side of Team UAE, there's only one, which is possibly that Esmeralda jumping in. So right now, you can see from the side of Team UAE, they are kind of banking all the way in onto that Lizard. Now, of course, the Lizard does have, pretty good defenses, and it kind of takes time to kind of kill that. So just like that, immediately we do have El Merzi is already at level 2 as opposed to Mahdi, which is supposed to farm really fast anyways. And now he's being really impressive. Went straight into the opponent's jungle, went straight to the Beetle, and I don't think that UAE even knows about this. So there's a very high chance that UAE's jungle might not even hit level 4.
Yeah, and so far, that rotation coming through for the side of Team UAE has always been El Merzi put towards that mid lane for that slight prio advantage. Now, this gives Team Iran slightly better timing on that jungle creep timing as well. And now with that Mahdi being so aggressive in the enemy jungle, resources have been taken away. They all will be ahead in terms of macro for now. Now, Ali finds a good pickup, but Mahdi falling extremely low here on the Hanzo, not level 4 yet, and gets taken out. Team UAE always having a great start. Now 2-0 so far, as Poria does not have enough mana on a Tzu Sin. This is the first time I'm seeing Tzu Sin not having enough mana here. Still a little bit too early, but right now it's really unfortunate that Mahdi went to great length stealing the orange buff away from El Merzi because of, you know, a little bit of vertical jungling going on about. But in the end of the day, it does seem like El Merzi still manages to get his own purple buff from the opponent's side. So they're both going to be relatively neck and neck, and I don't think that it's going to be too big of a problem for El Merzi to get himself to level 4. Yeah, now first turtle up for the grabs here, but Hanzo nowhere inside here to take the objective, as El Merzi will be slightly further away, both still not level 4 yet, but Infernal Pursuit has been used on the bottom side as well. Lantern trying to find its mark, Hamdan just getting out in the nick of time here now. Abdallah jumping in, can he do anything this time as the ultimate has been popped from side of Leomord. Abdallah does kind the kill onto Abu Fazil at this point. Now without that frontliner, Mahdi is going to be very squishy as the Blazing Duet goes in on the back. Saeed coming in for the support and coming in at a great time as well. Wait, this is a first turtle help, or rather this is a first turtle thing coming in from the Claude. The Claude came in to help on the first turtle? We don't see that a lot. Yeah, and Team Iran right now, I mean, going for that Hanzo, they need to secure that early game as much as possible. Now, their jungle is just very weak, and Amirali, he will have a lot of work on the shoulders here, right? Now the pressure is on Ali and Amirali because they need to make the plays, especially on the top side of the map. But Team UAE, they go for the defense here. They're already there on the scene. Yep, but don't get us wrong though. Team Iran, they're not doing a horrible job at all. It's more the fact that Team UAE, they are playing really well this game. They have got great ways to really buff up their own team and to ensure that they are, you know, relatively safe. Even when, you know, Mahdi was literally hot on the tails of, I believe that was El Merzi. He almost went down, but a quick little RWM just for him ensured that El Merzi will be able to stay alive. Yeah, and I'm surprised Team Iran are taking this like team fights, right? When the invasion came in, they could have just disengaged, continued their farming patterns. They took the team fights, and they weren't ready to take the team fights as well. Ali was still level 3. There was no way of the dragon available, and that we were identifying that this was the only easy entryway into this. And Team UAE, they found the timing, they cracked the code, but now, when we reach the level 4s, things are going to get harder for the side of Team UAE. They do have the disadvantage draft. As of now, let's take a little bit of an in-depth look into the itemizations with the Claude that already have gotten a corrosion scythe for himself. Down in the bottom lane, I don't think that Abdallah is going to go down that easily either way. Dreadnought armor coming in from the Gatukacha, and of course, just like that, we've got, you know, time to kind of take a look at the bottom lane. Yeah, now Abu Fazil just playing with the enemy here. El Merzi not able to get out in time. The Infernal Pursuit is there. Real manipulation is not enough here, as Ali will not have to wear the dragon, but still tearing through the enemy back lines. This will not result in anything. But I just noticed, right? Saeed has sprint. Oh. Well, faster Blazing Duet, I guess. Faster running Blazing Duet, I guess. Hey, could be meta. Oh my god, Saeed has sprint. I'm not too sure if this is a misclick, but okay. I don't know, but probably not as bad as listening. But here we go. We're just gonna be jumping right in, and it does seem like the turtle did in the end of the day went over to the side of Team Iran. So they're slowly getting themselves in that position.
And now Corrosive Scythe has been picked up from the side of Madi. Now this is going to be a problem, right? Where the Claude is going to be easily getting caught by the Way of the Dragon. You don't have to Purify to get out. Your BMI becomes so much more important. And if Team Iran, they identify this properly, they can actually just exploit this. Now Madi, in the midst of 4 people, takes out Muhammad, and not having that flicker, it's going to be starting to ramp up, right? Team Iran, now they reached their power spike. Team UAE, all that early game advantage, they couldn't keep on to it because they couldn't get the force engage going. They can't keep invading into the enemy jungle. Abdallah had to be on the scene, but he's been stuck at the bottom lane. This is the kind of thing that you can do as a, well, as a Hanzo. You have no problem just diving into the opponent's lines at all, which is something that we saw right above of the Turtle's Pit. In the meantime, he can also just jump right in over to Abdallah, and his, true body can no longer be touched. That's just how different the new Hanzo is this time. Yeah, and Abdallah right now, I mean, he looks like he's slightly in a bit of trouble. He's going to be able to walk away so far. I mean, this is a bad engage for Team Iran if they want to go for it, but they do force out the ultimate coming out from the side of Al-Merzi. Very good disengage coming out from the side of Team Iran. It would have not been in their favor. Currently 7 minutes into the game as of now, and Team UAE is slowly starting to lose some of that. Oh, hold on to the second, take a look middle. Yeah, for the pursuit jumping in, but Abdallah being the first person on the scene. This is exactly what Team UAE wanted to do with the Esmeralda in the previous game, but it was shut down by the Keto. Right now, they have the ability to use that Esmeralda on the front line. Team Iran, they're not used to this level of tankiness coming out from the side of Team UAE. Now, Amadi going in at this point, going up for Hamdan, not exactly the target of his choice. Yep, but it doesn't really quite matter. I think that right now, Mahdi is just kind of testing the damage as well as testing the HP bars of the enemies. But now the turtle is currently under siege. Yeah, Amirali does get the turtle. Zaman's force has been dropped down with the RWM as well. But Team Iran, they will be taking this team fight as long as Saeed does not connect in time. Where the dragon towards the back. Amirali still on tear through, but now Saeed arrives with the blazing duet towards the back. Mahdi gets taken out, but already 3 members are down. Hanzo for 3. With 2 men left on the side of Team UAE, while Team Iran did not even lose a single soul in that team fight. That definitely just meant a lot. But Saeed, not a place to be yet. Yeah, in a bit of trouble here. Now, with that tier 1 turret as well, Team Iran just handily taking that fight, right? We saw the team plays coming out, the Wheel of Dragon holding on all the way towards the end onto Muhammad, making sure that the real-world manipulation is not going to be a factor here. Amir Raleigh having that timing so far, I gotta say, he has the perfect goal laner timings to join these team fights. Yep. And honestly, I feel that Saeed has been joining into the team fights a little bit too early, to the point that he actually might have lost a couple of those lane kills, or rather lane creeps. It's very different from the previous game as the Moskov. Moskov does have very good mobility, and at that point in time, it was also expanding rivers. So it does make sense. However, this time, it's slightly different now. You're playing as a Claude. Your main thing is that you play over to the late stages of the game. Your blazing duet doesn't really do any much damage at all. Having a 2:1:1 just doesn't bring you anywhere too far in terms of the goal lead. I would say in terms of item timing, still on point. He is very close to that Holy Trinity, 10 minutes into the game, and that's when he's going to start dealing obscene amounts of damage. So this Claude, not looking bad, and that's already good enough, because going into that late game, he's going to be a natural counter towards that Harif. And this is where Team Iran's power spike needs to come through before that Holy Trinity is available. Oh no. Oh no. The barbell. Yeah, missing it out. And Zaman's force has been used here as Hamdan, he's going ham, trying to protect his team right now. Saeed nowhere in the scene. Real manipulation has been used so far, but the Whale of Dragon is there with Mahdi's attack support here. And Saeed unable to chase Mahdi in time. Amirali still on a tear through the back lane, and Blazing Duet gets instantly shut down from the side of Ali. What a great Cho player. Well, at this point in time, when you're talking about the fact that, Saeed is getting there, but Amirali, he's already there.
that as what he would want to do as a Harif. The moment that he hit critical mass, or rather the moment they hit his power spike, he needs to make full use of that power spike in order to create the gap even larger and harder for Saeed to eventually pick up. And if you're neck and neck, then that is great. But at this point in time, Amirali, he will take it all the way downtown with 6-0-2. They were originally at what, 500 gold difference in terms of the gold laners to the gold laners, but now I'm pretty confident that Amirali has got so much more gold than Saeed that right now is a little bit out of reach. Yeah, and that's the thing, right? When you don't have that Purify against a Cho, your Blazing Duet is not a Blazing Duet. It can get instantly disrupted. And as long as Ali holds on to that knockup, holds on to the way of the dragon, it can get disrupted. Now, once again, Team Iran, they know that they need to force the issue. And now going on to Saeed, because he does not have a flicker, does not have a Purify, gets instantly taken out. It kind of feels as though right now UAE, they're kind of stuck in the relic of their own, actions in the early game. Super aggressive, a lot of movements, but now they're unable to kind of hold on to what Iran is just going to be throwing right at them. Yeah, and of course, Mari just on the Hanzo does not care about any damage at all. He can just pump it back up every single time he has that VAR full. Every single time he has that ultimate. He's doing it again. Yep. It's just going to be very hard to deal with in this late game situation here. Oh, but not too sure. It seemed like he will be able to get himself away, while Team UAE was hoping that they would be able to find that chance to just pounce onto him. Yeah, right now, Abdallah still doing what he can in that front line, trying to front line as much as possible for the side of Team UAE. And now with around 1 minute left towards that Lord, Team Iran, they can't force the issue here. And Abu Fazil, he will, as he goes with the Infernal Pursuit. Once again, Amirali's dealing so much damage. RWM, is this enough? I don't think so, as Amirali, he is still dealing damage in the back line. Triple kill, can he get a Maniac? Once again, as he does for the second time in the second game, in the second day. Dude, this guy is just collecting trophies left, right, and center. And now with only one catapult remaining, Team Iran, they cycle it extremely well, and they take a clean victory, 2-0. I'm looking forward to the back-to-back match. Amirali, dude, Amirali. This guy, he literally needs to be able to get a Maniac a day. Otherwise, he's just not on his top form, bad. Great plays, great game coming in from Team Iran. They kind of yielded the early game over to UAE and really made it seem as though that UAE is, they are kind of like on par for a long periods of time. But the moment that Iran found out, you know what, we can exploit this current lead, we can exploit this current gap, this is the point in time where we are able to, kind of really just full send. I think that the main thing is that Team Iran, they have such a good idea and they have such a good understanding of the heroes that they have drafted as to when they can start playing the game for real. Yeah, I mean, a lot of good players, they know how to play when they're ahead, right? When we were talking about yesterday, but a lot of better players, they know how to play when they're behind. And this is what happens, right? Amirali, 10-0-3. Team Iran were behind for that early half of the game. And it was the case for game one as well. It was not a very easy given lead to them. They had to make the lead for themselves. They knew their power timings. They knew which objectives to fight for, which macro to go for. So the resource management was extremely well done from the side of Team Iran. Yeah, there's a lot of team fights that Iran is forced into, and they are also forced to make very tough decisions time and time again. And we gotta commend them for being able to kind of get themselves right out of that difficult spot and still being able to play the game to such a degree, right?
Amorali 10 is to 0, is to 3, 0 death of a Harif in such a crazy and messed up early game. I think that is amazing, especially since you are going up against a lineup like UAE, where they have they have an Esmeralda that is going to be a boon to your to bane to your existence because of the fact that your shields are no longer your shields. And not to forget, there is also there's also a Yves and a Gatokacha that can literally threaten where you stood. The moment you drop down the Zaman Force, you might very likely just lose that control of it. Yeah, I mean, a lot of times where Team UAE, they did have the advantage, right? They could have kept pushing into that chokehold. And I say, this is a hard thing to do. A lot of teams, they know what they want to do in their head, but they need to be fully committed to it. And this is what happens when you're not fully committed, right? When you see that, oh, you want to go for that opening. That's why we say Team Indonesia, Team Philippines, why are they so good at keeping that advantage? Team UAE, they had the advantage. They tried to push for it, but the other team is going to push back. The other team is not stupid. They're competitive players as well, but you just got to do it better. I think one of the other part of the concept for UAE is the fact that they can play the early game not too shabby because of the fact that they do have a Leo mod. And this Leo mod, you also need to remember that Team UAE, they played their Leo mod in the early game very well. He was very behind because Mahdi went for vertical jungling, stealing away the purple buff, stole away the orange buff, stole away that beetle, and yet they still, UAE, they still managed to kind of group up together and threaten Iran at where they stood, right when Mahdi went back over to his purple buff. So UAE, they have strong ideas as to how the rotation is like. They know their timings very well too. And from that point on, El Mirzi, he tried to do his very best to catch up to the game as much as possible. Yeah, I mean, it was a draft where if Team Iran ran into you, you were going to take the team fight early game no matter what. The 5v5 was secured. But at the same time, you needed to keep up the farm going, right? It's a situation where you are going to survive. You have an Esmeralda, you have a Leomord, but the damage was not going to be present without the Claude being there. Yes. And they needed the Claude in the early game as well. I say slightly mishaps of timing where Claude could have been there much earlier in that team fights. The Blazing Gluette was only used towards the end of the battlefield where, yes, it was there for the finish up onto Mahdi at that one period of time, but it was not in time at all. Yeah. To be fairly honest, in the mid stages of the game, looking at the fact that they have an Esmeralda and a Leomord and of course a Yves as well, but with these three, they should more or less be okay to deal with a lineup like Iran's, because the fact that Iran, they don't have someone that's super tanky that will be able to do too much. Abdallah, understandably, as an Esmeralda, should be able to, you know, stay in team fights for extended periods of time and deal some of these quote-unquote damage over time. The longer that Esmeralda stays in a fight, the more damage that she will be able to deal over the long course of time. However, it just doesn't seem to work out as well as they have originally expected, mostly because of the fact that I believe that Iran has been playing towards their win con and constantly trying to go for these pick-off strategies onto either one of these three, which ultimately made it so that Abdallah has got no game to play as the Esmeralda. Yeah, at first, it feels like Team Iran, I was confused with their playstyle at first. Yep. Because they were jumping into Team UAE as much as possible, and then they suddenly realized that, hey, we don't need to jump in. We can just take a gander back, disengage, and re-engage once their skills have been used. And this would not have been the case if they took the Kalea. Because that Kalea would have been able to force that Cho into that fight no matter what. But the Gato Kacha does not provide that same level of space, right? You think about the AOG, yeah, you see that big red circle, just run away. Well, technically, yes. But the main thing, I suppose, is that they want to win team fights. They want to make sure that Harif got no game. But even when they drafted a Esmeralda and... even when the Esmeralda... they drafted 3 heroes against the Harif, and they're still unable to win that. They were unable to get a kill on the Harif. That means a lot. Yeah, now looking at the standings coming through, Team Iran,
2-0, 4 points so far. Now standing at the top with Team Saudi Arabia. And in the concurrent stage as well, Team Jordan took the victory over Team Oman, who sits at the bottom 0-3, -6 points. And Team Jordan looking good to fight for the top 2 so far. So Team Jordan versus Team Iran. I believe that's going to be the next one. Oh, okay. So this upcoming game is going to give us a very good idea who's going to be first, second, and potentially third. Because even if Team Jordan were to lose in this upcoming game, that doesn't push them lower than the United Arab Emirates. Yeah, But Iran will fly all the way up on top of Saudi Arabia. yeah, I mean, now the key match is Team Saudi Arabia versus Team Iran as well, right? We talked about Team Indonesia, Team Philippines enough, right? When we think That's about old when we news. think about other groups, Team Saudi Arabia and Team Iran, this is where it's happening. This is where the maniacs and the savages are happening, man. Yeah. Honestly, it kind of seems like that point of topic is going to be super, super spicy. So make sure you guys come back in for the next game, and that is going to be Team Iran versus Jordan. See you. If all that bloom are faded to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll kick you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
to wither. I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Ladies and gentlemen, welcome back once again, and we have got you guys a second game of the day. With the first game of the day already done and dusted, and of course, Iran came out to be extremely great going up against the United Arab Emirates. But this time, they're going up against Jordan, and we'll see how that is gonna go. And it's Abstract. With me here is Moman. Yeah, I'm Moman. No, maybe I'm Moman now. I'm Abstract. And this is gonna be very interesting because Team Iran, right? Currently, they are at the second seed of this group so far, and Team Jordan, they're a third seed. So this might mean a change in positioning. And also at the same time, you want to get top 2 here in this group, because top 2 secures you that slot to Nagoya. However, even if you don't get top 2, if you get the third place, you're not entirely out of it yet. However, that also means that you will need to go for another round and another match, and that might leave you really tired by the end of the day. However, it is still a chance for you to secure the coveted 12th spot. Yeah, and definitely every team here wants to make it to Aichi Nagoya. Who doesn't want to go to Japan? Who doesn't want to go to Japan? Yeah, I mean, the sushi. There's MLBB. There's sites. Yeah, I mean, there's a lot of things to do there. But the main thing here is all about MLBB, right? It's all about MLBB, and we've seen Team Iran do so spectacularly, especially in the first 2 games, especially versus Team UAE. Team United Arab Emirates, they did have a good chance. They were ahead in that early game, but Team Iran, they clawed their way back. Yeah, honestly, it was a pretty tight match, and it kind of seemed as though that when it comes down to UAE, they had control in the early stages of the game. They kind of seemed like they kind of know what to do, even though they were kind of falling off behind during the laning phase where we saw the Lil mod not having orange buff and all that kind of jazz. All these rotational needs coming from UAE were still, not too shabby at all. But of course, when it comes down to the mid stages of the game, that is when Team Iran, they definitely knew when they start to pop off. They know when are they able to kind of go ham, go crazy, and they just ride the wind with it. And so far, gotta say, stats board Amirali, this man has gotten He's a glazer. One maniac a day. Yeah. One maniac a day. I mean, look at this guy. Team Iran right here. On the gold lane, Ali on the Rome Ali. Super good on the Cho, by the way. Poria on that mid lane. Mahdi in the jungle. And Abu Fazl, that Paquito in the first game. That was impressive. So right now, I think that the main question that we have is if whether Amirali can get the Savage. Yeah, he usually is. Yesterday he got a maniac and a savage. Yeah, he got a maniac and a savage, man. And now it's he got a maniac waiting for the savage. Yeah, there's a lot of expectations on this guy. Is the pressure gonna mount up, maybe? I don't know if whether he will be able to get that or not, but he's going up against Jordan at this point in time, and I would definitely say in terms of the ranking, I would like to believe that Jordan is slightly better than UAE. Yeah, definitely. And this is going to be a very competitive match indeed. In the gold lane, we have El Sawaris. And on that Rome, we're going to have another Abdallah. And this is not the same Abdallah as Team UAE. And we have El Ali on that mid lane. And also on the jungle, we have Marzouk. And on the EXP lane, we have Abua Te. Okay, so just like that, Team Jordan, they are going to be right on their spots and ready to rock and roll. Knowing that their opponent being Team Iran, they gotta have to take some time, and I hope they did take some time to kind of take a look at the VODs, how Iran played in yesterday's game and the game before this one. Because that is more than enough information that Team Jordan will be able to get for themselves. In the meantime, Team Iran would not have much information on Team Jordan themselves. Yeah, and this feels like a very bloodthirsty bracket so far, right? We've been seeing kill after kills. We've been seeing brawls after brawls. Doesn't feel much too intentional on the macro side of things where, they can be playing for the macro. They had a Paquito, but they choose to ignore that and they went for the team fights instead. So definitely it's guts over glory here. Yeah, I mean, this time I think the draft needs to really show what both of these two teams are capable of, and I'm pretty sure that we don't want to give the Paquito over to Iran. That is
definitely not something to work. And to a certain extent, you know, even the Harif, I think that all of those savages and maniacs were all done with a Harif, if I Granger recall. yesterday, Oh. Harif today. Ah, okay. So you can't just ban out the Harif and hope that he would not get a maniac here. I mean, if he can play a good Harif, I'm pretty sure he can play a good Claude as well, right? Clarity of yesterday, and we're still kind of figuring out if Claude really has a spot or not. With Definitely still has a spot. the way that sure. the game is going is so fast. Can Claude really keep up? I believe yes. I believe it's a yes. And we are having expanding rivers once again. Today the theme is water. As yesterday it was all broken walls. And today now we're going to have expanding rivers once again. Expanding rivers. Now with that banning and drafting underway, once again we see the side of Team Jordan taking out the Yuzhong. And it feels like Abu Fazl has made a name for himself with the Yuzhong somehow. Because everyone is banning out the Yuzhong. Now, with that respect ban on the Paquito, nah, that's not a respect on Abu Fazl. It's on the respect on the character, man. You don't want to let this guy out. Yep. So honestly, I kind of like Jordan's ban. Their first pick, right? Their first pick, so they can kind of go for bans that are respective to the opponent's side. So no more of the Harif, no more of the Paquito. I think that's relatively nice. That will mean that they will open up quite a bit of heroes that is available for Team Jordan to pick up, while Team Iran, they threw away the Marcel, the Guinevere, and the Freya. Yeah, right now, Zusin still available in that pool. The Boxia as well. These are very strong openers. And the Boxia will be that pick of choice coming in from the side of Team Jordan. Tanky utility does have that stun capability for the initiation and kind of non-committal as well. Yep. So at least on this case, I don't think that it is a very surprising thing to see how Boxia is first pick. But we pass the ball back over to Iran, where so far their first and second picks has always been very Harif related, very gold lane related. They want to lock it down. So I'm not too sure if whether they actually want to go for the Granger immediately for Amorali. I hope not though. There is many other situations that they can go for, such as the Yve in this current situation. It's either the Yve or the Jusin, which will still work very well. And we got it, Zusin Claude opener, right? The standard 1-2 piece that we see a lot of the other regions they go for. And I really like this draft coming out from side of Team Iran so far, right? The top two, Zusin having the capability to fight, having the capability to disengage. That's what makes Zusin so strong in that mid lane as well. You can choose the best of both worlds. And now going for the side of Team Jordan, they pick up the Valentina. Now the Valentina comes into question, right? What are you trying to steal? Because there's still nothing that Team Iran wants to give away. If they go for a Suyo here, suddenly, I mean, Valentina, you don't have anything. Yep. So at least for a immediate pick of a Valentina, not only that you do not have anything to steal, but you also kind of lose in lane priority because of the short range of a Valentina. You don't have skills that allow you to shoot from range to poke out enemies, nor do you have something that, you know, kind of clears away fast enough. That is why you actually need your roamer to help out a lot. In this case, it is going to be Atlas. They are definitely going to be a lot slower. If we are throwing a Jusin right into the face of Atlas or the Valentina, Iran undoubtedly will have a really good time in the mid lane, and they just need to choose a roamer that has got a relatively decent clear, a Cho back in here because of the Hanzo pickup. It sounds to be good. With Cho plus the concussive blast, I think that Iran will have got it. I mean, Team Jordan, most likely, if they did study the previous games that are coming out, Ali was playing a monstrous Cho. They would be batting out in this current stage of the game, but let's see whether that happens or not. Meanwhile, the ban coming up for the side of Team Iran will be the Moskov. Just pair for pair in that late game, I would say Moskov can match the pace of the Claude really well. And also the ability to just traverse the map with the Spear of Destruction. Yeah, that is going to be a key ban coming in and securing that gold lane, right? The Harif is already gone, so now the Moskov already gone. The next one that you can probably think to ban out for Team Iran, I would say maybe the Granger. Maybe the Granger. I think that is fine, unless we want to look at Bruno. Or maybe we don't talk about Bruno. Yeah, the Bruno. We don't talk about Bruno.
Yeah, the Bruno would do extremely well here, actually. In terms of Team Jordan's lineup, the Carry Baxia, the Atlas, Fatal Links into Worldy. Oh my god, that's a great combination coming through. Yeah, Jordan can actually look at that. Good call. Do they want to do that? That is honestly the question. Although I don't really like the ban on the carry at this point in time. If Team Iran kind of want to play based on what they have gotten, or based on what they have been playing thus far, they haven't been playing heroes that are, you know, super tanky, which really warrants a pick onto the carry so far. Yeah, I mean, the carry, I would say they're trying to secure out possibly a tanky roamer for themselves because they do need some semblance of a front line. And the Gato Kacha being banned out. Yeah, I think you go for Cho right here, right now. It's either the Cho or the Kalea, right? You want to pick either one of these two. I mean, if you can play a good Cho, you can play a mean Kalea as well. Yeah, but I think that the only reason why Kalea will lose to a Cho right here is mostly just because of the wave clear capability in the middle lane. Like, yes, you can still go for Concussive Blast, but you want it to be a little bit faster that will enable the Juicing to really just beam down the opponents as much as possible without the need to shift that lantern back over the creep waves. Yeah, definitely that's going to be the case. Now, for the side of Team Iran coming in with the last two picks, what will they open up with here? Definitely going to be one EXP, one Roam, and they do have the Atlas as well. Oh, right, now I see why they ban out the carry, right? But now, Lapu pickup coming from Jordan. I'm okay with that. I do like it. But right now, Valentina still have got no ultimate steal. Yeah, there's nothing. There's nothing. Dude. There's nothing to take, man. Okay, TOR, probably the only best thing. TOR is the only best thing. Yeah, I mean, currently I would say they're hoping for a roamer that you can steal the ultimate from. Lapu Lapu, definitely a very good pick, definitely against a Hanzo as well. Does give a bit of capability to jump into the back lines with the Bravest Warrior, but needs to be paired very well with the Baxia. They have a very beefy front line coming in from the side of Team Jordan, right? Now they need the damage. Your team is Clint. Okay. Early game. They do have Baxia, Lapu, Clint. They can kind of go early game-ish, but they will start to drop off a lot more into the later parts of the mid stages, or somewhere around 15 to 18 minutes. That is the point in time where the opponents will definitely catch up pretty well. Okay, now fine. Something to steal, right? The Raging Sandstorm? Yep. Yeah, you can steal that actually very well from the side of Valentina. Now, for the Clint as well, I would say they were looking for a lane bully versus Claude. And feels like, yeah, we don't talk about Bruno, right? Bruno was not the answer, and they chose Clint instead. So, Guns over soccer balls. Guns over soccer balls. I mean, without a doubt, guns are better than soccer balls. Not during World Cup. Yeah. But I guess that's the case. If you are a man that appreciates your firearms, yes, you would appreciate Clint. But if you appreciate sports, then yeah, you're going with Bruno instead. Oh my goodness. Now, okay. We have the full total lineup coming in here for Team Jordan and Team Iran. Now, how is this gonna look like in the XP lane? That is just wet noodle fight going on against one another. But the gold lane, I think that this is where things start to get a little bit interesting, right? Because it is a Claude against a Clint. Clint does have a really good poke mechanism and poke capability. And for Team Iran, knowing that, that means that they would very likely want to put a little bit more emphasis down in the bottom lane, because that would mean that, the top lane in this case, but because that would mean that the Clint very likely will always be standing around the rivers or closer to the rivers, which will enable Iran with faster and easier takes. And Ready Flicker being used out by Ali, a sliver of HP. I mean, he was one dot away from dying, and that was clutch coming in from the side of Team Iran, but Team Jordan, they're showing their early moves, right? With the Baxia available, yes, you can have that early rotations, but at the same time, Mahdi, he's already in the enemy zone, trying to take away the orange buff, already got the lethal for himself. Yep, but he's looking for an opportunity to go in for a Chow time, but this is not going to be as easy to do because you're looking at an Atlas and a Baxia, but most importantly, the Atlas frigid area will make it so that Mahdi will not be able to run away.
Yeah, definitely. And Mari at this point still not level 4, does not want to command the jungle, does not want to make the same mistake as the previous game. Now, with Iran trying to get that mid lane advantage for themselves, they did get an early game capability where Team Jordan was slamming in with the help of the box here. They got to keep watching out for that. At this point, Team Iran, they're playing things a little bit on the slower end. They do not want to overcompensate, or rather, they don't want to get too far into the faces of Team Jordan because they don't have the power spike that they needed as of yet. There's really nothing that they can do right now. Yeah, in terms of draft, both teams look extremely solid. In terms of having the front line as well, and also counter initiation from the Fatal Links, going to be very good, especially for this first fight here. But Ali, the first one in, Abu Fazl gets the turtle here, but Abu Abte does take out Ali. Now Hanzo going in, trying to do what he can, but Alice standing tall in the midst of all this. Can he stand for long? And Poria just being taken out. That was really rough for Team Iran. 3 members were at the closest HP to death, and they were not being able to find a way to close that fight out at all. It would have been a lot better for Iran if they actually killed all those 3 members, but in the end, it went over to Team Jordan with 2 kills for themselves, and the 2 kills, one of them goes over to the Valentina, and the other one to the Lapu Lapu, one of the second and the third best heroes to go to. Yeah, not having much damage there. Poria actually using the ultimate to jump in, and that was to his own demise. Could have ended well, but sadly for him, did not go too well. But despite all this, right, Amirali, he's been farming 2 lanes. He's been going on the top and the bottom as well. This is what's expected of a Claude to accelerate his play style, especially when we talk about the game style being faster and faster, right? Your farm needs to get faster as well. And Team Iran, they're making space for the Claude just to come online. As now, both teams looking for opportunities. They're going at it pretty darn slowly, but we don't really see too much fights coming from Iran going up to the top lane as of now. Perhaps they realize that they don't have a way to really deal with the Clint, and they don't have a way to deal with these speed coming in from Team Jordan. Yeah, forcing the ultimate out from Poria, but the counter engage coming through. Fatal Links will be used here. Amirali has to BMI away, but Mahdi's here on the case, takes out Abdallah here. It's going to be a 1-for-1 as both teams disengage. Damn, El Sawaris came in the nick of time, and Jordan, they were expecting that fight to happen. The Clint was already on his way down below, or rather down to the mid lane the moment that has happened. Yeah, Abu Fazl not able to get out in time, just uses the flicker, but the ultimate coming through just locks up El Ali, and now Mahdi, he might be able to get the finish onto El Ali, as Ali does come through as well. Poria here on the case. This is still going to be a 1-for-1. Trades are going left and right. Poria still in a lot of danger, does not have the Purify, does not have the ultimate to get out. They are really tanky, and they being Team Jordan. So whatever that Team Iran is throwing at Jordan, there was just no answers at all. As you can see, the power is just not there as of yet. Mahdi, he needs time to get up. He's a lot more item dependent, and this is not about the game of rotation anymore. Because you can see Mahdi, he tried to play a little bit of that vertical jungling, but you're going up against a Baxia that does move around the jungle really fast because of the free clear that he has, and of course the mobility that he has from Shield Unity. Yeah, and Abdallah doing a great job in this early game skirmishes so far. Fatal Links have found quite a lot of value, but now going into that extended team fight, now we do have them setting their eyes onto Amirali. He is going to be a problem in that mid stages. In terms of the macro, still 1,000 difference, right? Despite the kills going the way of Team Jordan's favor, it's anyone's game now. Bravest Warrior has been used so far. Ali does not have the Raging Sandstorm anymore to help Poria as he gets taken out. Mahdi going for that consolation, and Amirali actually gets taken out solo by El Sawaris on the top side. That's not what you want to see, unfortunately, but it is you are going up against a Clint after all. At this point in time, Clint should have decent amount of items to be able to do quite a number to you. As long as he does have an endless battle, Amirali will fall prey to him pretty early. Yeah, now Raging Sandstorm just to disengage here. Very good initiation coming out, forcing out the flicker, and Ali will eventually go down.
But at the same time, right, I finally like that Team Jordan, they're getting objectives off of this. Now that tier 1 turret on that top lane being taken out, they were getting kills, but they weren't getting objectives. Now Team Iran, that's why they managed to stabilize so well. Yep, and we were just about to get there because we just hit like 6 minutes and 30 seconds, and usually by 5 minutes, if you have been leading with all of these kills, you want to translate all of these kills into standing objectives. Oh, look at that ultimate coming in from the side of Abu Fazl, and Abdallah in a lot of trouble here as Amirali will get the finish, and that was a great zone coming out from the side of Team Iran. And however, that's not going to be the end as of yet. That is the best of what Team Iran is able to do. But one thing though, despite all that has happened, you see that Team Iran has been having a lot of problems surviving in these fights. Mahdi is level 11. And now Abu Fazl gets taken out, unable to jump out in time, and Ali is down as well. Those are the two frontliners that Team Iran has. They have to put on the cross-map pressure. Mahdi, he's trying to go for that retribution snipe, but definitely very good dance coming out. Mahdi actually gets it in the end as well, and Poria will be in no man's land trying to protect his jungler as much as possible. BMI out into the enemy team as Amirali will be going down for that turtle. Yep, very strong aggressors coming in from the side of Jordan. They know very well that they have actually kind of a timer onto them. They can play in the early games very, very effectively. But once again, oh, good spot. But yeah, they have a timer onto their hands for Team Jordan. By about 15 to 18 minutes, they will start to have diminishing returns and Team Iran would really start to pop off. So if anything, they need to get a lot of goal lead by 10 minutes. At this point, maybe 6,000, 7,000 is good enough for them to secure. Yeah, 6-7. And Abu Abte at that point, with that bravest warrior, able to jump in towards that back, right? You saw that BMI being placed down. It was of no use, couldn't escape at that point. Going over the terrain, well, Team Jordan has a way to catch you over the terrain. Yeah, Valentina pick, not making a lot of sense, but the rest of the team, they're gelling extremely well together. Now, a lot of damage, Fatal Links coming through, and Poria has been the main object for the hate, and Mahdi so far unable to do anything towards the back line. Trying to focus down on El Sawaris, but Ali has to get out with the flicker as well, and Bravest Warrior lands onto Amirali, a huge jump coming in from the side of Team Jordan as they go for more, and El Sawar is still alive, able to do damage towards the back. Abu Fazl has to watch out as they have to disengage. This is amazing plays coming in from Jordan, very methodical, and they literally know how they can weave in and out in the middle of the battle. So they have very good distancing. They know how much they can take in each of these fights, and they just kind of trading HP for HP. There's a lot of resource management coming in from Team Jordan, and I love how they took every single one of these fights. Unfortunately, the ball is currently in the court of Team Jordan. They have to really get into the nitty-gritties against Team Iran. If they don't get any of these standing objectives or these neutral objectives done fast and well enough, eventually Team Iran will come back to bite them in the rear. Yeah, now 10 minutes into the game, 6,000 gold lead. They do get the Lord for themselves. They need to get more objectives throughout the map. Team Iran still not out of the woods yet. They have Mahdi and they have the ability to hang on. As long as they keep these outer turrets alive, they still keep a semblance of map control. And Team Jordan, they've been doing a great job of these team fights, but now only at 10 minutes, they take out that turret. So they aren't able to convert that pressure. At least for now, even though Mahdi is not having a really good time, it is still at level 13. So no matter what, he will still consistently be able to challenge against the Baxia in some of these neutral objective battles. You need to understand though, it is an assassin going up against a tank jungler. If this is also an assassin jungler from the side of Team Jordan, he would have been level 15 at a certain point in time. So this is a great thing about being an assassin jungler for the side of Iran. You are still going to be in the fight. And Abu Abte finds Mahdi out of his form, but now jumping into that tier 2 might be a mistake here as he does go down, and El Sawar is actually taking out someone too in that back line. It seems like we do have the
the Holy Defense that will now go down in the middle lane. The top lane Holy Defense will slowly start to go down as well. But the question is, does Iran have got what it takes to be able to effectively repel against Jordan? Madi not long for life here as Abdallah will be the first target coming out from the side of Team Iran. They're trying to hold on as best as possible. Blinking Duet used for that top creep wave. And now with that, they managed to hold on with one inhibitor turret down. Now for Team Jordan, they made a slight mistake, right? Lapu Lapu diving in too deep, but they got the constellation. Elsa Juarez at critical mass right now, able to deal so much damage. But Team Iran, they set the sights on the target so far. And do they jump onto him? They do not. Honestly, they're still on a pretty decent spot, right? With the first Lord. Oh, hold on a second. Ali! Raging Sandstorm coming through as Abu Fazil takes out Ali for his greed. But Abu Fazil gets answered in kind by Elsa Juarez. And this is not a good look, right? Clint dealing so much damage against your Alice. And he's currently got 10 kills. So he's got a Sky Piercer. Stacked up. He is maxed out, buddy. He is so maxed out. So I do love the fact that Jordan is really pushing that advantage as much as possible. But there is still a ticking time bomb over to the side of Team Iran. As Claude currently, he already got his 3 items that he absolutely needed. So it's only a matter of time for him to be able to do a decent amount of damage throughout the team fight. But unfortunately, right now, Alice is having a lot of difficulties trying to stay alive to even find that opportunity or that space for Amirali to just go in and blazing duet. Yeah, now 8,000 gold advantage coming in for the side of Team Jordan. I believe once that Wind of Nature is out, the tides are going to turn as well. You talked about the ticking time bomb. Yes, it's going to rear its ugly head really soon, but Team Jordan, they have a timing to avoid all this, especially if they can go in aggressive. They can take out Amirali before the fight even starts. Now, if they can't, Team Iran, they have that 50-50 chance, especially if they can sacrifice Furia. He has been the object of hate for the entire time that Team Jordan, they're just jumping on Furia the entire time. Yep, honestly, it's really unfortunate for him, but he's playing a juice in after all. One of the main targets that Jordan has to go for. The only, and of course, Furia also do have a lot of very annoying escape mechanisms. In this case, he does have the Purify, he also got to have the ultimate, so you gotta have to do what you gotta do. Yeah, now base defense coming in from the side of Team Iran. Team Jordan might be going for the throw here. Wind of Nature being picked up from the side of Elsa Juarez. Will this be enough? Abu Fazil going in, but gets Fatal Links down, and Elsa Juarez able to deal the damage down. Double kill coming out for the side of the Clint so far. Team Jordan are doing it. 3 members down for the side of Team Iran so far, and Elsa Juarez might be able to answer back with a Maniac off its own here as Amirali and Mahdi, they're only 2 members. Blazing Duet not available, and great effort coming in from side Team Iran, but congratulations to Team Jordan. What did I just watch, dude? We saw how Iran was so dominating against UAE, and now Jordan is so over the top against Team Iran. At this point in time, I don't even know how that standings look like. I don't even know the power rankings anymore. This is crazy. Yeah, I mean, at the side, Team Jordan, I would say they had a very good game plan going in. They knew that they wanted to bully out the lane. Yes, there is that critical mass Claude that they need to worry about. But at the same time, Team Iran, they don't have a frontliner. They don't have a proper frontliner, especially when the Alice is melting to the Clint, right? Yep. That was the story of the entire game. And the true damage coming out from Clint, oh my god. I feel that at this point in time, as long as you're on the losing end, it feels as though you don't have a lot of things that will work your way in order to come back. That has been the case for the past few games, and I think that the meta has shifted in a way whereby somehow it's really difficult for you to climb back. And Elsa Juarez, man, this man... Man, give this man a reward. He's able to just deal damage in the backline without being punished, especially when there's a Hanzo around. Your positioning becomes so much more important, right? 1302, 933 GPM. He went for the Endless Battle into the Malefic Gun and then into the Sky Piercer as well. And he managed to get that full stack Sky Piercer. So that was just a lot of damage going through. They were unable to jump him
behind the lines. It is really difficult for anyone, as a matter of fact, even as a Hanzo, to get a kill down the Alcivaris. And the moment they just ran right in, boy oh boy, do you see the amount of damage that is dealing over to the Shadow? There was nothing that he could do at all. Yeah, the breathing space was not enough, right? Abu Fazl, you wanted to buy out the space together with the Khalid and also the Alice as well. And it was never a good time for the side of Team Iran. And this is because Team Jordan, they never gave them a second to breathe, right? If Fatal Links wasn't there, they followed up with Bravest Warrior. If Bravest Warrior wasn't there, Baxia will be there as well. If this is not possible, they will force out fights with Valentina stealing out Raging Sandstorm. And you see them just consistently applying the pressure, making sure that the ultimate combo never comes through from the side of Team Iran. And that was their win condition. So Team Jordan, they got that on lock, just to cycle and make sure that Team Iran, they never got a combo through. Yep. This is the kind of situation where Team Jordan, they have their frontliners that have true good stats, right? Literally, the hero have got really good stats, and of course, very reputable for their clear speeds. In this case, gotta be the Baxia. And of course, Atlas. When it comes down to Atlas, it's just really darn annoying. There's not a lot that you could do, and as a Hanzo, you looking at an Atlas, you're just thinking, wait, the whole point about me being a Hanzo is that I need to be sticky on the opponents, I need to keep slashing away. But if that Atlas is constantly just gonna be around my Shadow and slowing me down, there's really no longevity on that Shadow at all. Yeah, and I would just say, right, it's the Hanzo pick that really came to bite them back. Yes, into, actually. The mid game of this, mid game of the series as well, because definitely with utility jungle, they would have much better time holding on to the objectives, holding on to the ground. With a Hanzo, you just get bursted down so fast that if you're behind, the moment you're behind, you can't fight for the objectives anymore. However, though, I do like to argue that in this case, if they are using a utility jungle, then his XP will be way out of the league of Baxia because of just how oppressive this tanky lineup coming in from Jordan is. So even as a utility jungler, you may be able to hold your ground a little bit more, but that doesn't mean that your XP will be on par enough with the Baxia to be able to, you know, have good quality retribution. The only reason why the Hanzo is at level 13 at one point in time, and Baxia was like level 9 is only because he is an assassin. He is able to clear creep camps pretty fast. He doesn't have to overstay his welcome in his own jungle. That's why he's still able to keep up with that pacing and still being able to use his shadow to steal a couple of turtles away from Baxia. But what I'm saying is, what do you do once you get behind as Hanzo? Because it's very hard to transition. Yeah, there's no transition out. If, let's say, you were a Fredrin, if you were something else, even a Barats maybe, even a Barats, the old school method of dealing with the Baxia, you would have the capability to take the 50-50, take the fight to them, right? Right. Then, at least you have your entire team with you. Yeah, but with that Hanzo, it becomes a double-edged sword where you're like playing a yin as well, right? You become, like my turn, you go into the dimension, force out a 4v4, but once that ultimate form is gone for the Hanzo, it suddenly becomes a 4v5. Yep. Exactly. And I think that that has consistently been the way because of the presence of Atlas. The moment that he comes out of the shadow, the moment he touches someone, it's already a half bar of his longevity gone, right? The energy is gone already. So he has to keep just hammering away, and he don't really have a choice. He needs to hit the closest person, and he's got no way to get closer to Clint because he needs to respect the distance. Yeah, definitely. Oh, finally, we get broken walls once again. A repeat of yesterday. So now we had expanding rivers 2 times, flying clouds 1 time, and now we got broken walls. So very good diversity so far. We haven't had dangerous grass. And now going into game number 2. What happens to the game plan right now? This is a very competitive game. We saw Team Iran doing very well yesterday. They got the first Maniacs. They got the first Savage. Now Team Jordan, they show that they are better. They have 1 game ahead of Team Iran so far. However, this time, the drafting is going to be slightly different though, because now Team Jordan, they are going to be on 2nd pick. But it doesn't seem like their draft, or it doesn't seem like their bans is going to make any difference. And I think even for Team Iran, it's not going to make any difference either. So if the final ban for Team Iran is going to be a Freya,
Okay, and Jordan is a Paquito, then there was absolutely no difference at all. The drafting would have been just the fact that Iran has got first pick, and doesn't matter from that point. Yeah, and now for the side of Team Iran, right? It's time to take a look at the jungle. So they might be taking a look at Boxia here, but they go for the They still Valentina. prioritize the Valentina. That was Team Jordan. Oh, that was Team Jordan, right. Jordan on the other side. Now Team Iran, they're taking a play out of their book. Okay, we go for the Valentina first, but I mean, yeah, Team Jordan, they're going to go back with the Boxia and the Atlas as It's such well. a strong opening though. So strong. I mean, It's one thing it's one thing to have a boxer because it's really difficult to deal with a boxer that's constantly around the map. It's another thing to be annoyed at the fact that the Atlas just slows you down and have the threat of being able to just rope you in for one free kill. yeah, I mean, okay, the good thing is they can steal the Fatal Links with the Valentina. Yes, they can. Yeah, so now that Valentina pick makes sense, right? But I was hoping that Team Iran, they would open the Boxia for themselves. Now, what do you go with? Usually, against the Boxia, we do see maybe somewhat of a combo with the Arlet and also the Fredrin. Do they go for that here? No, they go for the carry and the Cho, right? Respectable. They want to burst down before the fight even begins. Makes sense. Yep. So now it brings down to survivability, right? Carry, in the grand scheme of things, he will be able to kill the Boxer, will be able to kill the Atlas. But what is stopping the members from Jordan to just diving straight on over to Iran? That is going to be the main question here. What is going to help them to get that kind of spacing? Yeah, I mean, at this point, you pick up the Zhu Sin, right? The Zhu Sin just very good in terms of having no ability to steal from the side of Valentina. Also very good mid-clear as well. I mean, you don't want to pick up the Eve because barring the fact that the RWM could be stolen. Meanwhile, for Zhu Sin, you don't want to steal her ulti for the side of Valentina. Now, going into the ban stages as well, right? You talked about damage. There is that jungle capability coming out for the side of Team Iran. If you want, I mean, Fredrin is something that's worth looking at, especially Fredrin versus Boxia, and you can't take away the Fatal Links. Akai, also another one, and they do ban that out. So right now, I think that for Team Iran, the more important hero that they need to make it right is going to be the XP laner. The XP laner needs to fill a lot of roles, and he needs to be able to be the one that effectively squares off the members of Jordan and give his backlines a very good breathing space. As such, it is actually really important for Jordan to draft it in a way whereby they show their XP lane first. So if Team Jordan actually realizes that and just decided to pick up the gold laner first, then unfortunately Iran will have to go for a blind XP pick, which would put them in a very difficult spot. Oh yeah, they do ban out the Clint. They don't want the carry to be bullied by that long range indeed. But now the Terizla being banned out. As we said, we wanted to look at the EXP lanes, and now one of the XP laners that could have worked, right? If they want to go pound for pound, they want to go bar for bar, they had to go for the Terizla with the penalty zone, especially against the Boxia and also the Zhu Sin. Now, for the side of Team Iran, do they want to take out more gold laners to secure a better gold lane for Amirali? Was the reason because that Clint was bullying out the Claude in that gold lane? To be fair though, going up against a carry, picking up a Claude is... damn it. I would like to suggest a Claude. But in this case, it doesn't seem like it's going to be the case. But with a Boxia, with an Atlas, with a Juicin, it does seem like you have a very strong early game presence. So if you want to shift your attention over to the gold lane and get a snowball potential from there, then in this case, picking up the XP lane first, just so that you have a winning lane in the gold lane after looking at who the jungle is going to be pretty good. Okay, so now for the side of Team Iran, okay, I like the Fredrin, but I don't like the CC at all. Because, yeah, you're forcing out the win condition of you winning the game, just being on winning the lane, right? Every single one of them, they need to win the lane. Because when you go into the team fight, CC does not do much in terms of team fight. You want to segment it away. You don't do well against that one before. You don't have that AoE damage. And now they pick up the Granger for Jordan. Now,
for Team Jordan, I gotta say, Granger, really good pick here. Yep. So each of these two teams, they have their very strong lanes. So for Jordan, they want to capitalize on the Granger. They want to win by Granger and move on from that point. While Team Iran, on the other hand, I do like that CC because I mentioned that in order for them to enable the carry, in order for them to be able to shift over, transition over the mid stages of the game, their XP laner needs to be present. And that way is to be able to win in your lane. Going up against a Lapu, there's actually a plethora of heroes that helps you win against Lapu. But the main thing is you need to have someone that wins against Lapu post level 4, which is something that CC is able to do, number one. And number two, you don't particularly have to kill anyone as a CC during team fights. You need to be able to zone and be the threat to the main people that initiates. Abdallah and Marzouk, both of them can be really afraid of that CC, especially if the two of them move together. Boy, you don't want to get curtain called by that. I mean, that's why there's the glue, right? You win post-fight, and that's why the glue is such a great pick. And I'm surprised that they went for the CC over the glue because, yeah, you do win the lane, but the team fight is not exactly secure. It's more about segmented. When we talk about 5v5s, it becomes extremely hard to deal with. And now, that Sin pressure is mounting on from the side of Jordan as well. And we see very good rotations coming out from Marzouk as well, right? Having that early game mid rotation, really presenting that threat of death. And Mahdi so far has not been able to match that. Well, this is going to be a pretty good game because I really like both of these two teams' draft. And this is one of those games that it could really go 50-50. It's really tough for me to eventually see how it's going to work out. We've got a very strong lane from Team Jordan in gold lane. We have a very strong lane from Team Iran in the top lane. So that means that all of that game plan is going to rest onto the mid. And as you can see right now, it does seem like Team Jordan is having a pretty darn good time just shoving the members from Team Iran away with that Sin. Yeah, and able to get that mid lane priority just in time for that first turtle fight. And this is going to be broken wall, so definitely does favor that TC in terms of that terrain advantage, just by a slight bit before that Bravest Warrior is picked up. And now with that first objective already inside, Marzouk making his way towards that middle side of that lane. Now Mahdi already on the case, on the turtle as well, but Bravest Warrior pulls on in. Abu Fazl will not be long for life, and yeah, this is a TC problem. The Fatal Lynch does come through for the side of Team Iran, as they do get the double kill coming through for the side of Team Jordan. But now with that turtle still alive, Team Ali not able to do anything, and Mahdi with the taunt, Appraisal's Wrath is there, but ouch! Not enough. Yeah, but unfortunately, it does seem like the turtle will also go over to the hands of Marzouk, and they really want to continue on to this fight. Ali had to flicker away, so that is one flicker that is going to be gone. No more initiation for the side of Team Iran. However, in the near future, until 5 minutes, I don't think that flicker is going to be used aggressively either ways. Yeah, I mean, that was Poria actually taking the Fatal Links, and that was not resulting into a kill for the side of Team Iran, and surprisingly, because they did not have enough damage, right? Abu Fazl going down there, instantly being that first target. You don't want to be the first man in, especially when you're a CC. You got to take the fights from the side, and just being that first person in, you're not that tanky, my friend. You're not tanky, but you need to be able to zone. You want to entice the opponents from coming in and find a way to, of course, counter-engage over the opponents, because you do have a very good way to locking people in with the curtain call. Yeah, now for the side of Team Iran, they're very reliant on the Way of the Dragon, especially in the mid-stage of the map. Now, it's going to be a problem, right? Where Abu Abte, he did get that early game momentum. Now suddenly, that Bravest Warrior is starting to deal a lot of damage. His combos are starting to rack up onto the CC as well. El Tavares has also just picked up the Sky Piercer. So Team Jordan, they would very likely want to open up the lane in the bottom lane as much as possible and allow the Granger to join into the battles. And very unfortunately, looks
looks like the turtle is going to be popping it down at the bottom lane, which is closest to the gold lane, and that is going to help Jordan a lot. And now vengeance being popped here as Abu Ate brings on the damage, and Marzouk finds the finish on to the CC as well. And this is what we generally see, right? You want to gank the CC as much as possible, but now with the Sky Piercer being picked up, Fatal Links being used as well. Counter Fatal Links not in there in time. Poria will not be locked for life, and Ali will follow suit as well. So that is going to be one stack that will be heading over to the side of El Sawaris. There is no contest at all coming from Team Iran from trying to take this turtle at all. Because at this point in time, we're looking at utility jungler for the side of Team Iran. He is definitely behind, level 7. Yeah, Amir Ali on the case right now. Abu Ate takes out the main tank of the side of Team Iran. No retribution available for this turtle, and that's the end. Team Jordan just make a decisive victory there. Yep, the quality of retribution in that fight was not too bad at all. Mahdi could actually contest for the fight, that's why they have decided to go in. However, he is definitely a lot more behind as compared to Marzouk, which makes things so much more difficult. Marzouk has got good damage, he's got good ways to mitigate all of these healing potential coming in from the Fredrin, and this is a game of rock, paper, scissors that the Fredrin is unable to win. Yeah, I mean, at this point, right, it feels like Team Iran, they're counting on that singular frontliner a bit too much, right? It was the main falling factor for that first game where they could not have enough damage soaked up from the Alice. Now Mahdi's facing the same treatment so far. He's getting chopped down. And Team Jordan, they're able to poke for days. They have a Deuce-in, they have a Granger. They can play the range, and Team Iran can't touch them. Unfortunately, the CC is not exactly getting out of the lane to really bring up some assistance for Mahdi, because they require Mahdi as well as CC to kind of rotate between one another to share some of these damage that is constantly being thrown out by the members from Jordan. But unfortunately, at this point in time, at this current state, the Granger is having such a good time with a Hunter Strike and that Sky Piercer, to the point that, honestly, I don't think that the CC will be, the CC and the Fredrin will be able to juggle that damage well enough anymore. Yeah, Team Iran's entryway in this mid game, it should have been the Way of the Dragon, right? But now, with 2 Purifies available on the key targets, Ali and Sawaris, I would say it's going to be looking way harder, because that's the only entryway that you're looking at. I mean, technically speaking, you can kind of take a look at the Lapu, but you're kind of sending him directly to your team. And now Mahdi, the only tank once again. And Team Jordan, it goes to show, right? You're playing one frontliner? How arrogant are you guys? Because generally we see teams that have that utility jungle, they put a team fight EXP laner or a team fight EXP laner with a utility jungle, and that's the same mistake that they make. A Hanzo with an Alice, a CC with a Fredrin. The synergy is just not there. They get the turtle for free. Fatal Links will be going through. Abu Fazl will be that main damage, but now with the vengeance, he pops out, gets out of harm's way. Team Jordan, 7,000 goal lead by 7 minutes and 30 seconds. They are on one heck of a lead. With a total of 3 turtles that they have managed to secure for themselves, El Sawaris has also managed to pick up that Malefic gun. Oh, sorry, Malefic Roar. So now, he's so far ahead, it's disgusting. Yeah, I mean, that anti-cuirass is not going to do anything with the piercing factor coming out from what the Malefic. anti-cuirass? It's not going to do anything, man. Oh man, at this point in time, Team Iran, they have nothing, there's nothing that they can do getting out of the T2 turret's range. There's just absolutely not much that they could do. That brute force breastplate coming in from Mahdi is not going to do anything at all. And especially since he's so far behind, he needs more tankiness. Yeah, Fatal Links has been used as El Sawaris still in that back line, able to deal so much on the Granger so far. And Team Iran, they have no entryway, they have no say back into this game at all. And they were so reliant on winning the lanes. That's their win condition, and they couldn't win the lanes. Not at all. At one point in time, I really thought that the CC would be able to do a decent job against Abu Ate. But it does seem like the mobility coming in from the Baxia ultimately made things a lot more difficult for CC to try to overextend and try to really just ensure that Abu Ate is, dealt with accordingly. There's a constantly looming threat coming in from Jordan that could just pop in at any point in time between Abdallah as well as Marzouk.
Yeah, definitely. And for the side of Team Jordan right now, it's more about trying to force them into that space where the holy defenses are used. Then they will be looking at that Lord. So now very objective gameplay. 2 holy defenses have been popped. Look at the Lord and try to go for inhibitors here. They have a very strong poke lineup. They don't have to take the 5-on-5. The Lord will be chipped down to smithereens. And there's just absolutely nothing that Iran could do. They couldn't get close. The quality of retribution is just nowhere there. Level 9 versus level 12. And we've seen countless of time. The moment Mahdi kind of tries to walk in, he just gets melted down almost instantaneously. Yeah, the draft looking extremely good. And Team Iran, I would say they did have a very good draft in that game 1, but they picked the Hanzo. And now once again, I gotta say that CC is that weak link coming in for the side of Team Iran, right? They really needed to win the lanes because this is a hero that does well when you're ahead. But when you're behind, it's so hard to play this character. Indeed. It kind of baffles me at the fact that Abu Fazl is really far behind despite playing as a CC that is focused on winning the lanes itself. Oh, Fatal Links might be coming through, but no, Abdallah just takes that engage and pulls the rest of the team away. Now, Team Jordan, they are going for the objective plays here. 1 turret at a time. Catapult does go down, and Abu Abte, he's in no man's land where the dragon finally lands, and Amirali gets a consolation here for 10,000 gold ahead. Now, Team Jordan, the 4v5, if Team Iran wants to force this, they can potentially still win. They have the Granger still up, and Elsa Juarez, they're not letting go of the momentum here. But you want to also keep your eyes on the Puria as he does have got the fatal links. At any point in time, if he's looking for an opportunity, he can go for it. But what happens afterwards? They don't really have anyone that does have very strong AoE damage, and the Puria has took an ultimate that is more for utility, not for damage. No one else have got that chain reaction or that kind of AoE damage to realistically be able to take anyone down post fatal links. And the thing is, right, for Team Jordan, they can fatal link 1 person at a time because they know that the 5-on-5 team fight is not going to happen. So right now, they fatal links Abu Fazl, and then they get the inhibitor turret. It's going to take that trade any day, and Amirali just gets sniped from just a mile away from Elsa Juarez as Team Jordan. They're going for the throats here, and now with that, Al Ali still in that back line, and triple kill coming out from the side of Elsa Juarez. Abu Fazl, what can he do? And now we have another Maniac coming out from the side of Team Jordan, and that's going to be a savage for the side of Elsa Juarez as Team Jordan wipe them out 2-0. Oh my goodness, what a group, dude. What is this group? I love this group so much, man. I love this group so much. This is such a crazy group, dude. Team Indonesia, Team Philippines, whatever. I'm here for Team Jordan, Team Iran, man. We saw a savage yesterday in this group coming out from Amirali. Now Team Jordan, Elsa Juarez, pulling out another savage as well. Man, oh man, oh man. You know what? The West Asia region, they are cooking. They cook differently, dude. Oh, what is that? We see Iran in the previous game getting Maniac. We saw Iran yesterday playing, getting like Savages and Maniac. And for Team Jordan in the middle of the pack, by the way, they lost 1 match, huh? They lost 1 match, and I think that the match they lost to is probably Saudi Arabia, if I'm not wrong. Yeah, they wait. Hold on a second. Let me double check real quickly. For Team Jordan, no. Okay, yeah. Team Jordan, they have only played in the side ARE. Yeah. Oh wait, they won. Okay, yeah. Okay, MVP of the game, Elsa Juarez, as expected, man. This guy, he was given the tools to perform well, and I feel that the rest of the team, they really complemented his playstyle perfectly, right? First item, Sky Piercer, it was enhanced very well indeed, and the rest of the team, they played it like a T. I was expecting this already. With the Zhu Xin pick, that Granger could have been something that was next. I mean,
the Claude, the Clint, yeah, you can ban that out, but he can play a crazy Clint. Why not a Granger? Yep, they essentially have got almost similar levels of power spike. So honestly, El Suarez is going downtown with this. Team Jordan, they are absolutely crazy, getting himself that savage yet again, or not say yet again, but yet another one for the side of West Asia. Yeah, I mean, this group, man, this is crazy Oh, group. man. I would love to see one of them go up against Team Saudi Arabia. I believe Team Jordan already went through. Yeah, Yep, but they lost lost against Team 2-0. Saudi Arabia. So, yeah, I mean, Team Saudi Arabia, they are going to be that top tier in that group. But looking at the other teams going in, right, going for that top 2 spot, that's where it gets scrappy. And this was indeed extremely scrappy. I would say, though, Team Jordan, they had that edge all along because CC bad. Honestly, CC is not bad. CC bad. CC is not bad. Is this current situation where he's picked up against the Lapu Lapu, I don't get it. I don't get how he lost the lane. He didn't lose the lane, though. He didn't lose the lane. He was winning against Abu Abde. Is it really just because of the looming threat of Mazouk and Abdallah that forced the fact that Abu Fazl is unable to really make full use of the fact that he got the lane control, Yeah. he's got the gold lead, he's the one that will be the transition, he's supposed to be the one that transitions the team from mid-game to late game using the carry later on. It's supposed to be. I think, right now for Team Iran, the jungle has been the main source of the issue when it comes down to getting the momentum, right? It feels like the jungle has been that weird slot where if they swapped the Hanzo into this game and the Fredrin into previous game, then the matchup would have been crazy. It would have been good. You think so? Yes, because they're relying on that mobility coming out from the CC and also the Hanzo taking the segmented team fights. Meanwhile, the previous time with the Claude, they needed that front line from the Alice and also a Fredrin. So they were going for the best of both worlds and it ended up biting too much more than they can chew. Right. So what you're suggesting is that sometimes too much balance ain't no good. You know, Yes. sometimes it's not about a yin and a yang, but sometimes it's about the yin. Yeah, or the you can't. yang Currently, kind of I thing. feel that in this meta, you can't be a jack of all trades and a master of none. No, you gotta be a master of one. Yeah, that's why Ah. even when you see the top tier teams, they go for the drafts. When the enemy team is playing a Paquito, they forsake the macro. They're going damage. Yeah, they're going team fight. Paquito, Yeah. Harif, Suyo, Yeah. Cho. That's why you gotta be a master of one. You can't be a jack of all trades. And a lot of these teams they think they can get the best of both worlds because they see this draft and they're like, oh, this works for this draft, this works for that draft. But there are things that make that particular draft work so well. Well, this is one heck of a transformation, I suppose. You know what we are used to, having nice little balance where you gotta have the good balance between your utility, your tank, your damage dealer. You know, they have to be in a pretty nice equal circle so that you can deal with most teams altogether. But right now, I guess the main idea is you don't have to deal with most teams, you just need to deal with the composition right in front of you. Yeah, and the main suspects are right here, right? Group A, we're going to see them later today. The people that have changed the scape of the meta. Coach Zephyr himself, Team Indonesia. What a landscape, oh, dude. man, this guy, he changed the scape of the game indeed. And also, Team Philippines, they are going to be playing later on today as well. So there's going to be a lot more scrappy matches. But for the next match, actually, we're going to have a team that we have not seen before. I believe it's going to be Team Uzbekistan and Team Kyrgyzstan. But looking at Team Group B, the standings coming in. Team Saudi Okay. Arabia still sitting at the top. All right, so this is fun to watch because right now we already have got Team Iran and Team Jordan that's already completed. So that means that Team Jordan will go up on top of Team Iran, putting Iran at third place for now. But do note that it's also because of the fact that Team Saudi Arabia did win against Team Jordan in one game. They are going to be way above in terms of points.
Yeah, and I believe that top 2 will be decided by Team Iran versus Team Saudi Arabia, right? Yep. So Team Saudi Arabia in these in the second stage, they have fought against Team United Arab Emirates, and they have already won, I believe. It's either already won or they're winning. So that's why they're definitely gonna go a lot higher from from this point. Yeah, I mean, I'm kind of doubting the Estes coming in from the side of Team UAE. I believe Estes bad, but yeah, I mean, this... You know, if not care about Jack of all trades, but master of one, right? Why don't we just go for a full healing team? Yeah, I mean, I would love to see that. I would love to see that. That would have been a crazy team. Huh? Florin, Estes, Angela. I will beat you. I don't know how that's gonna work out, but hey, if we're looking at like a Ruby Gold, Lapu Lapu, Estes, who else in the who else in the jungle? Yeah, sure, Fredrin. Maybe they sound good. Yeah, Maybe we'll see that. I don't know. Well, you guys gonna have to tune in order to find out, as we are gonna go off for a break, and we'll see you guys in a short bit. I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move,
not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
most brilliant moment. In crimson splendor! Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
wither. I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hirana? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
this matter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists.
đã cùng nhau quay trở lại với cả vòng loại ASEAN Game Esports Events Mobile Legends Bang Qualifier năm 2026. Và hôm nay là ngày thi đấu thứ hai, nơi mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ chỉ phải thi đấu một trận thi đấu vào lúc 17 giờ 45 chiều nay, khi mà phải đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Campuchia. Và thực sự là quá tuyệt vời khi mà ở ngày thi đấu hôm qua chúng ta đã giành được cho mình chiến thắng 2-0 rất thuyết phục trước đội tuyển quốc gia Singapore, và để thua, mặc dù là để thua 0-2 trước đội tuyển quốc gia đang được coi là mạnh thứ nhì thế giới như là Indonesia, nhưng ít ra ở hai ván thi đấu thì chúng ta cũng đã có thể thấy được rằng là cái sức phản kháng đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta là có, và thậm chí nó còn rất mạnh mẽ, đến cái mức mà sang đến game thi đấu thứ hai thì có bao nhiêu bài vở nào mà Indonesia họ chuẩn bị, họ bắt buộc phải lôi hết ra để có thể đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Việt Nam. Vâng, đúng là như vậy. Thực sự thì ngày hôm qua chúng ta đã có một ngày thi đấu thành công rồi, với một thắng và một thua, và cũng gọi là tránh voi không số mặt nào. Chúng ta thua trước đội tuyển được coi là ứng cử viên cho chức vô địch thì không có gì mà phải gọi là quan trọng hóa quá cả. Và ngày hôm nay mục tiêu của chúng ta sẽ là vượt qua phía của khu vực cả Campuchia để có thể là tìm kiếm thêm phần nào cơ hội đi tiếp vào vòng tiếp theo. Như đã nói là ở đất nước Nhật Bản là chúng ta sẽ tiếp tục gọi là có được vòng tiếp theo và mang ra được những cái gọi là thứ tốt hơn, bởi vì cái kinh nghiệm chúng ta chinh chiến qua từng vòng đấu nó sẽ là cái thứ giúp chúng ta có thể trưởng thành hơn. Và biết đâu một ngày nào trời đó chúng ta thắng được cả Philippines hay là Indonesia thì đó là điều bùng nổ, đúng không? Chính xác là như vậy rồi. Còn trước khi đến với cả trận thi đấu vào lúc 17 giờ 45 chiều ngày hôm nay của đội tuyển quốc gia Việt Nam, thì trận thi đấu tiếp theo sẽ là giữa hai đội tuyển quốc gia, đó chính là Sri Lanka cùng với đó Hồng là Kông. Hồng Kông. Và rõ ràng thì Sri Lanka ở ngày thi đấu hôm qua thì chúng ta có thể thấy được rằng là điểm yếu của Sri Lanka họ lộ ra quá nhiều. Thứ nhất là người chơi đi đường vàng chỉ đánh được mỗi clean mà thôi. Cùng với đó là thứ hai, những cái mảng miếng phối hợp, cùng với đó là đội tuyển này họ đang không thực sự là có cho mình những nhiều bài vở để chuẩn bị đến với cả cái vòng loại ASIAD này. Đấy, cho nên là tôi nghĩ rằng là Sri Lanka họ đang thực sự gặp rất nhiều khó khăn để trên cái con đường tìm cho mình một slot để đến với cả Nhật Bản vào tháng 11 năm nay. Và thực ra thì với khu vực cục diện của bảng D, theo như tôi nhớ không nhầm thì chúng ta có bảng B và bảng D, thì chúng ta sẽ có cho mình đó chính là 5 đội tuyển quốc gia. Đấy, và cùng với đó là vùng lãnh thổ, và sau đó thì chúng ta sẽ lấy 2 suất top 1, top 2 để có thể đến thẳng được với cả Nhật Bản, và sẽ hai đội tuyển gọi là top 3 của bảng B và bảng D thì họ sẽ cạnh tranh với nhau xem đội tuyển nào có hiệu số tốt hơn, thì đội tuyển đó sẽ là đội tuyển cuối cùng của cục diện bảng B và bảng D. Còn quay ngược trở lại với cả bảng A, nơi mà có đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta, thì theo như tôi nhớ không nhầm là lúc đầu chúng ta chỉ có 7 đội tuyển thôi, nhưng mà lúc sau thì có thêm sự xuất hiện của Campuchia nữa, cho nên là số lượng đội tuyển tham gia vào cái vòng loại này của chúng ta là từ 7 lên thành 8. Và thực sự thì hôm qua Campuchia đã tạo ra được một cái, tôi phải đánh giá rằng là một cơn địa chấn đối với cả đa số những fan hâm mộ của bộ môn Mobile Legends Bang, khi mà không ai nghĩ được rằng là một Campuchia lại có thể đánh gục được một đội tuyển quốc gia như là Myanmar ở ngày thi đấu hôm qua. Vâng, thì bây giờ chúng ta cứ thử, gọi là, tính theo chờ Bắc cầu là thắng được Campuchia, thì chúng ta cũng đã gần được phần nào thắng được cả Myanmar rồi, thì tấm vé đi tới cái vòng tiếp theo của chúng ta là khá sáng cửa. Nhưng đó cũng chỉ là kịch bản đẹp nhất mà chúng ta vẽ ra mà thôi. Và quan trọng nhất chúng ta vẫn phải vượt qua đối thủ hiện tại trong ngày hôm nay sẽ là Campuchia. Như đã nói, ở khoảng thời gian là 17:45 à? Đúng rồi. Vâng, sẽ là một khoảng thời gian cũng khá là muộn. Còn hiện tại chúng ta sẽ quay trở lại với cả những cái tên trong bảng đấu D. Ở đây thì chúng ta sẽ có những cái tên, chưa kịp nhìn thôi nhưng không quan trọng lắm, bởi vì chúng ta sẽ thường chú ý hơn về bảng A cơ. Bảng A là nơi chúng ta quan tâm nhất, và ngày hôm nay thì thực sự là chỉ có một cặp đấu có đội tuyển Việt Nam mà thôi. Và nên các bạn nếu như mà muốn, gọi là, chuẩn bị thời gian tốt nhất cho mình thì hãy, gọi là, căn chỉnh ở khoảng thời gian đó để có thể là cổ vũ cho các thành viên đến từ Việt Nam, nơi những anh chàng cũng đã từng, gọi là, có những thành tích rất tốt tuyệt vời ở trong quốc nội rồi. Và giờ lúc mà họ cần phải tung cánh xa hơn, bơi ra biển lớn hơn và tiếp tục mang về cho Việt Nam nhiều vinh quang hơn nữa. Vâng, và hơn nữa rằng là với việc hôm nay mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta chỉ thi đấu một trận thôi, thì những trận thi đấu khác chúng ta xem ở những ở những trận thi đấu khác cũng ở bảng A, thì chúng ta cũng có thể đánh giá được thực lực của đối thủ nó sẽ là đến đâu, khi mà một bảng đấu có rất nhiều đội tuyển quốc gia đang nằm ở trong khu vực bảng A. Và đây là line up đến từ bên phía của Sri Lanka, tôi nghĩ rằng là vẫn sẽ là 5 cái tên rất quen thuộc mà thôi. Vừa rồi thì chúng ta cũng đã được điểm qua về cái bảng về các thành viên, chính xác hơn là các đội tuyển có mặt ở bảng D. Chúng ta có Nepal, chúng ta có Sri Lanka là 2, chúng ta có Hồng Kông là 3, chúng ta có Pakistan là 4, như là chúng ta có thêm cả Uzbekistan nữa thì phải.
Vâng, nói chung là rất nhiều, tất cả các khu vực từ châu Á đều sẽ tụ tập về đây để tham gia cái giải đấu ASEAN năm nay. Nói chung là chúng ta cũng sẽ có nhiều những đội kỳ phùng địch thủ vì như đã thấy là chúng ta cũng không hẳn là một đội tuyển quá mạnh so với cả khu vực gọi là châu Á. Trong Đông Nam Á thì có thể cũng sẽ được coi là hòm hòm, nhưng khi mà càng ngày càng rộng ra thì các đội tuyển cũng sẽ có nhiều yếu tố bất ngờ, nơi mà họ như ở đây là đội tuyển mà chúng ta cũng sẽ thấy được là Hồng Kông với 5 thành viên là Giang, KAZ, Z với khu đường vàng. Cái tên anh chàng đọc khá là khó. Có Thực nghĩa sự là các tôi người nghĩ chơi rằng là đều chúng ta sẽ chỉ đọc là Giang, Trang, Lo, Wang, cùng với đó là Cheung mà thôi. Đấy, tôi nghĩ kiểu giống như là kiểu những cái chữ viết tắt ở đằng trước nó giống như là kiểu tên đệm. họ với tên Họ đệm, tên đệm. họ với tên đệm. Đấy, nó cũng giống như kiểu ví dụ như là ví dụ tên của tôi là Trung Hiếu chẳng hạn, nhưng mà thay vì để viết tên là Trung Hiếu quá dài thì có thể là viết T Trầm Hiếu cũng được. Đấy, tôi nghĩ rằng là cái này nó cũng sẽ là cái cách đặt tên mà đội tuyển Hồng Kông họ mang đến ở giải đấu lần này. Đấy, tại giải đấu lần này thì tất cả các tuyển thủ họ sẽ đều không được sử dụng cho mình biệt danh, nickname in game thi đấu, mà họ sẽ chỉ được sử dụng cho mình tên thật mà thôi, bởi vì là chúng ta đại diện cho quốc gia của chúng ta đại diện cho màu cờ sắc áo của chúng ta. Và rõ ràng hôm qua tưởng chừng như là một cái line up hơi lạ lẫm một tí đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam, nhưng mà nó vẫn là những cái con người đấy thôi. Chẳng qua là chúng ta sẽ sử dụng tên thật, ví dụ như là Todo, ví dụ như là một Tấn Lâm hôm qua cầm Freya lùa đến 5 thành viên của Singapore. Chúng ta có Văn Đạt ở khu vực đường giữa, chúng ta có Ngọc Trạng ở khu vực đảo đường, cùng với đó là chúng ta có Việt Anh, người chơi đi đường vàng đang được coi là số 1 của MLBB Việt Nam đã từng sản sinh ra. Vâng, đúng là như vậy. Những gương mặt đôi khi rất quen thuộc nếu như các bạn theo dõi đủ lâu cái nền MLBB của Việt Nam. Còn như cá nhân tôi thỉnh thoảng cũng quên mất mặt của một số thành viên, nhưng những cái tên khi mà đều đọc ra tôi cũng rất là nhớ thôi. Những cái tên có lẽ là cũng đã đem lại nhiều những cảm xúc nhất định đến từ các đội tuyển khác nhau. Chỉ có một điều là đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ không bao gồm một đội tuyển cụ thể nào cả, như kiểu là Sài Gòn Tôm hay là phía của ILG cũ hay là Legend Sport, mà sẽ là 5 thành viên được gọi là kết nối với nhau theo một cái cách khác với các đội tuyển khác nhau. Nhưng dù gì thì ngày hôm qua họ cũng đã thể hiện ra một màn thiếu xuất sắc với những kỷ luật, những cái sự ăn ý, dù rằng là cũng chưa có thể nói là luyện tập được với nhau dài lâu khi mà họ đến từ nhiều đội tuyển khác nhau như tôi đã nói. Và bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị sẵn sàng cho cặp thi đấu đầu tiên đã với hai đội hình như đã thấy là Sri Lanka cùng với Hồng Kông. Map thi đấu mở ra là Broken World, một map thi đấu rất khó chịu khi mà các mục tiêu lớn đều bị gọi là kéo qua kéo lại, kéo cưa lừa xẻ ở hai phía. Và vừa rồi thì có một chút thông tin hơi nhầm lẫn dành cho các bạn, có nghĩa là bảng D của chúng ta thì không phải là có Uzbekistan mà là có Mông Cổ. Mông Cổ thì tôi nghĩ chắc là Mông Cổ thì họ sẽ chiếm được ngôi vị đầu bảng mà thôi, của cục diện bảng D này thôi, bởi vì rõ ràng là Mông Cổ bắt đầu từ năm ngoái lúc mà chúng ta được chứng kiến một đội tuyển đến từ khu vực Mông Cổ thi đấu tại giải đấu Mid-Season Cup năm 2025. Họ đã tạo ra được những cái sự bất ngờ, và thậm chí rằng tại giải vô địch thế giới của Mobile Legends Mobile được diễn ra vào đầu năm nay thì Mông Cổ họ cũng đánh một giải đấu tôi nghĩ rằng là ra trò. Cho nên rằng là đối với cả một bảng đấu như thế này thì có lẽ rằng là Mông Cổ sẽ gặp tôi nghĩ chắc là họ sẽ không gặp quá nhiều khó khăn đâu. Họ có thể có cho mình một cái tấm vé đến với cả Nhật Bản vào tháng 11 năm nay. Và trong khi đó thì quay ngược trở lại với cả ván thi đấu đầu tiên giữa Sri Lanka đối đầu với cả Hồng Kông thì chúng ta đã có cho mình map tường thành vụn vỡ. Như vậy thì việc mà bạn muốn gọi là kiểm soát một cách hoàn toàn 100% mục tiêu lớn, ví dụ như là con rùa, ví dụ như là con lót kéo về hướng ý mình muốn, thì tôi nghĩ rằng là đây sẽ là một câu chuyện khá khó khăn. Còn quay ngược trở lại với cả phần fanpage ở trong ván thi đấu này, carry cùng với đó là Univia đã bị cấm đi đến từ bên phía của Hồng Kông, và trong khi đó thì Sri Lanka họ cấm đi cho mình đó là Marcel, đó sẽ là Pasia. Và với việc cấm đi carry như thế này thì có khả năng là Hồng Kông họ sẽ lựa chọn một bài nhiều tanh ở trong đội hình của mình chẳng hạn. Đúng là như vậy. Và ngoài ra thì việc cấm vào xạ thủ đường vàng cũng sẽ khiến cho sức mạnh của Sri Lanka gặp nhiều những vấn đề bất ổn giống như ngày hôm qua, và thậm chí cấm đi cả Akai rồi. Hồng Kông họ rất chú ý tới đối thủ của mình ngày hôm nay, đó là Sri Lanka, nên họ cấm đi con bài Akai, chính là con tướng giúp cho Sri Lanka chiến thắng ngày hôm qua ở ván thi đấu thứ hai. Vậy thì sau khi mất đi Akai rồi thì người chơi đảo đường là Ramanazake thì phải, không phải, đảo đường là anh chàng ASIAD cơ, còn Ramanazake là chưa được kinh nghiệm. Trong cái đó, về phần của Sri Lanka họ cấm đi Fedrin, Basil cùng với cả Basia. Đây đa phần là những con tướng đi rừng cùng với cả hỗ trợ và đem lại khá khó chịu rất sớm từ đoạn đầu game. Và đó là hoàn thiện xong phần pick cấm đầu tiên thì đúng hơn. Và first pick dành cho Hồng Kông, họ chọn cho mình Harit, một xạ thủ cực kỳ in meta và cũng không lo về phần thua đường ở trong bất kỳ giai đoạn nào cả. Nhưng có một điều là họ sẽ cần phải chú ý là sát thương phép nó sẽ là khá nhiều nếu như muốn mang ra các khu vực đường khác
như kiểu khu vực rừng sẽ không có thể mang ra roi hay là một con tướng được kinh nghiệm kiểu ASIAD nữa, mà thay vào đó sẽ cần tới Suzu như LOİI. Và vừa nói xong thì LOİI cũng đã bị lấy đi từ phía của anh chàng Kavindu. Con bài này thì ngày hôm qua cũng đã là một mảnh ghép giúp cho họ chiến thắng ở trong ván thiếu thứ hai như đã thấy. Nhưng thực sự thì ở ván thiếu thứ hai thì họ cũng đến từ nhiều yếu tố khác nhau chứ không chỉ riêng là anh chàng Kavindu. Bởi vì ván thứ ba khi mà Sri Lanka tiếp tục có LOÍI nhưng họ cũng không thể có được một chiến thắng như mong muốn. Và bên cạnh đó sẽ là một con bài Tezitla cho khu vực kinh nghiệm. Và trong khi đó thì có vẫn sẽ là Alice ở trên khu vực được kinh nghiệm thôi. Một con Alice để có thể đảm bảo được rằng là một kèo lên ninh với cả Tezitla thì nó cũng sẽ không thể thua thiệt được quá lâu, quá nhiều. Cùng với đó thì Alice và cả Tezitla thì đây sẽ là một kèo đua farm thôi. Alice kết hợp với cả God. Vừa nói là không cần quá nhiều sát thương phép cho đội hình thì ba con đầu tiên họ đóng thẳng là ba con gây sát thương phép là chủ yếu luôn. Một God, một Harris cùng với đó là một Alice. Và nhưng mà như thế thì khả năng cao là họ sẽ bị cấm đi cho mình hai chất tướng ở vai trò đi đảo đường. Đó sẽ là Kalea cùng với đó là Glue, hai vị tướng tương tác rất tốt với cả cái chiêu cuối mang năng huyền bí với cả vị tướng God này. Và trong khi đó thì đối với cả Sri Lanka liệu rằng sẽ lịch clean luôn dành cho anh chàng Praven ở trên khu vực đường vàng hay không. Nhưng mà rõ ràng ở ngày thi đấu hôm qua thì chúng ta có thể thấy được rằng là ông này đánh clean đánh rất khéo, đánh clean di chuyển cấu rỉa rất khéo, nhưng mà cầm những vị tướng khác thì gần như là cụt tay và gần như là không thể tỏ ra được quá nhiều sự hiệu quả. Nhưng mà đó sẽ là Atlas và một combo được tạo ra đến từ bên phía của Sri Lanka. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với cả phase thứ hai thì có khả năng là sẽ cấm đi vào Kalea cùng với đó là Soyu, bởi vì là rõ ràng nhìn vào đội hình đến từ bên phía của Hồng Kông thì họ không thể pick thêm được một chất tướng pháp sư ở khu vực đi rừng được nữa. Thế thì quá nhiều sát thương phép và chỉ cần con Atlas cùng với đó là con Terizla đồ đầu tiên nó đóng là một cái giáp hoàng kim thôi thì gần như là Hồng Kông họ sẽ không thể có cách nào đánh lại được so với cả Sri Lanka ở trong giai đoạn đầu game. Cho nên tôi nghĩ rằng là việc cấm vào Soyu nó sẽ khiến cho người chơi đi rừng đó là anh chàng Wang để của Hồng Kông sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc mình sẽ nên lựa chọn vị tướng nào ở trong ván thi đấu này. Hoàn toàn hợp lý thôi. Suzu ngay lập tức được đưa vào tầm ngắm dành cho phía của Hồng Kông và như vậy họ cũng sẽ rất khó khăn cho cái lượt pick tiếp theo cho khu vực rừng của mình. Ngược lại họ cấm vào khu vực đường giữa dành cho Sri Lanka với một Valentina. Nhưng con tướng ở trong đội hình của họ đang rất mạnh mẽ với các chiêu cuối, vậy nên việc cấm đi một Valentina là điều cũng khá hợp lý. Chứ bây giờ lại để cho một con God fake nó sấy ngược trở lại thì cũng không hề vui vẻ chút nào đâu. Cùng với đó là Alice cũng có thể tạo ra những pha bất ngờ với cái vương quyền hủy diệt của mình. Thì chúng ta vẫn sẽ còn lại hai lượt cấm nữa. Và liệu có con tướng đi rừng nào đủ khỏe với lượng sát thương vật lý và dành nó cho anh chàng Wang hay không? Phía của Sri Lanka vẫn đang suy nghĩ về điều đó. Có thể cấm đi Nolan, ngày hôm trước thì cũng đã có một Nolan được mang ra rồi, nhưng có vẻ như con tướng này không phải là con tướng quá dễ chơi nên họ sẽ cấm vào một khu vực đường khác là đảo đường với con Grok, một cái tướng mở combat cực kỳ mạnh. Bởi vì nếu như bây giờ có thêm một con tướng mở giao tranh nhanh như là Grok thì với một combo của Alice kết hợp thêm với mang năng huyền bí của God thì thực sự là phía của Sri Lanka rất khó chống lại được. Họ không có nhiều những con tướng phá giao tranh. Một con Atlas cũng chỉ có thể gọi là mở giao tranh gấp được một người về, hay Tezitla thì cũng có thể tung ra cái lãnh tử thần, nhưng tôi cảm giác là chưa đủ. Họ vẫn đang muốn an toàn hơn thế nữa nên việc cấm đi của Grok sẽ là cần thiết. Trong khi đó Karita là thứ tiếp theo bị cấm dành cho phía của Sri Lanka, sẽ là hai con tướng đường giữa bị hạn chế từ người chơi Niso. Tôi không nghĩ rằng là một lựa chọn vào việc bạn cấm vào cho mình con Grok nó là một ý tưởng hay đâu. Và như vậy thì đã có technical issue rồi. Và vấn đề này hình như là nó xảy ra với cả đội tuyển Sri Lanka thì phải. Bởi vì rõ ràng là nếu như giả sử vẫn được pick con Grok vào trong đội hình, con Alice với cả con Grok thì nó lại theo thiên hướng là hất tung và trói chân kẻ địch tại một vị trí mà thôi. Tức có nghĩa là trói chân kẻ địch và cùng với đó là hất tung kẻ địch tại vị trí cố định của kẻ địch đang di chuyển đến cái vị trí đó. Đấy cho nên thì cái mang năng huyền bí theo một tia đường thẳng đến từ vị trí của God nó sẽ rất khó để nó có thể phát huy được hiệu quả. Cho nên tôi nghĩ rằng là thay vì cấm vào Grok thì họ hoàn toàn có thể cấm vào cho mình Kalea. Và nên nhớ rằng bài học hôm qua khi mà đối đầu với cả Pakistan nó vẫn còn đó một Kalea quá nguy hiểm. Nó liên tục hướng vào người chơi đi đường giữa của Sri Lanka. Trận đấy thì anh chàng này cầm cho mình con bài YV và không cầm phép bổ trợ thanh tẩy và cầm cho mình tốc biến, cho nên là cứ thấy mặt ở đâu là Kalea sẽ có mặt ở đó để có thể gắp cho mình sóng tấn dung tố về. Đấy cho nên là bây giờ thì họ đã có một vai trò đi đảo đường là một con Atlas rồi, cho nên là họ không thể có bất kỳ một cái cách nào để họ có thể cướp được cho mình vị tướng Kalea hoặc là Glue ở trong đội hình của Hồng Kông nữa. Cho nên tôi nghĩ rằng là Hồng Kông thì họ sẽ lấy một trong hai thôi, một là Glue, hai là Kalea ở trong ván thi đấu này. Mặc dù thì hai vị tướng này cái lượng sắt mặc dù là nếu như mà lấy thêm con Glue nữa thì là 4 phép, nhưng mà để có thể tạo thành một cái combo quá hủy diệt thì thậm chí rằng Kaja nó cũng đang là một cái sự lựa chọn là ổn
đến từ Hồng Kông. Cho nên rằng là tôi đang cảm giác Sri Lanka họ đang hơi phí vào cái lượt cấm và vị tướng Grock ở trong cái phase vừa rồi. Và Zetian sẽ là vị tướng mà Sri Lanka họ lựa chọn ở trận thi đấu này ở vai trò đường giữa, nhưng mà vị tướng này thì nó lại không thể theo kịp được cái tốc độ di chuyển, cùng với đó là cái ngưỡng sức mạnh của nó thì nó sẽ đến khá muộn, và bây giờ thì đang phải phụ thuộc vào lượng sát thương đầu ra của Leomord ở trong giai đoạn đầu game là khá nhiều đến từ Sri Lanka. Nhưng với Zetian thì nó lại là con tướng có thể phá giao tranh với gót khá ổn. Hai bên cùng tung chiêu thì gót cũng sẽ phải ngắt đi cái chiêu cuối của mình. Không còn mana huyền bí nữa thì gót sẽ không còn nhiều sự đáng sợ trước đội hình của Sri Lanka đâu. Những con đấu sĩ sẽ ùa vào với Atlas, với Leomord cùng với cả chân Titla. Nhưng thực sự là trận này một con Zetian sẽ chỉ mang tính chất là hỗ trợ phần nào cho đồng đội thôi, và sát thương vẫn sẽ yêu cầu anh chàng Braven phải đánh thực sự chắc tay với một xạ thủ quan trọng. Trong cái đó thì Khalid và một Jiyunsin được mang ra từ phía của Hồng Kông, họ sẽ đảm bảo được khả năng gây ra vật lý với hai con tướng này, đặc biệt là khu vực rừng. Và Jiwang thì tôi cũng không biết là khả năng đi rừng của anh ta có thực sự tốt hay không. Nếu như người chơi rừng của phía bên Hồng Kông có thể hủy diệt được anh chàng Kavindu thì có lẽ là phần sát thương của Sri Lanka sẽ gặp nhiều khó khăn. Khi Braven ngày hôm qua thực sự lúc nãy thì bình luận viên Trung Hiếu có chia sẻ là Braven đánh clean khá là chắc, nhưng mà ngày hôm qua thì tôi nhớ có một pha đầu game thôi, solo kill thua xạ thủ của đối phương luôn, mặc dù là cầm tướng tủ ấy. Có lẽ là về sau thì những cái đồng đội của anh ta cũng đã khá là khỏe, và quyết định ở trong ván chiếu này sẽ là mốt cốp cơ, một combo phải nói là đẩy lẻ xoay map với Zetian, nhưng sát thương thì nó sẽ cần khá nhiều đồ. Mốt cốp cũng không phải là khỏe đầu game, nó sẽ cần được nuôi xanh chín cho tới khoảng từ phút thứ 15, tôi nghĩ rằng nó mới thực sự đủ mạnh để có thể là cân được cái lượng sát thương mà họ đang thiếu. Tôi nghĩ rằng là trận thi đấu này thì có thể là bên phía của Sri Lanka họ nên cân nhắc để có thể bỏ đi cho mình những cái mục tiêu lớn ở trong giai đoạn đầu game, bởi vì chỉ có Leomord của mình đó là Terisla kết hợp với cả Atlas thôi. Nhưng mà bộ ba này thì tôi nghĩ rằng là sát thương duy trì theo thời gian cùng với khả năng chống chịu là có. Nhưng mà nếu như mà đam dứt điểm mà Leomord không thể làm được thì gần như là không có bất kỳ một lượng sát thương đầu ra nào khác đến từ Sri Lanka trong giai đoạn đầu game cả. Và trong khi đó thì đối với cả Hồng Kông thì lượng sát thương đầu ra đến từ đội tuyển này thì họ có nhiều hơn là rất nhiều. Đấy, họ thậm chí là con Harris khi mà nó đạt được cho mình level 4 thì con Harris nó hoàn toàn có thể solo thẳng mặt được rất khỏe đến từ vị tướng xạ thủ kiếm pháp sư này, và thậm chí rằng là họ cũng có thêm một chất tướng xạ thủ ở đằng sau nữa đấy, như là một con Jin đấy. Và đây chắc chắn là chúng ta đã đánh theo bản cập nhật mới rồi, khi mà anh Trọng Khoa có thể nhìn thấy rằng là chỉ cần ăn được cho mình con bọ tím này cùng với đó là con bọ này thì ngay lập tức người chơi đi rừng có thể đạt được cho mình cấp độ 2. Thế thì khi mà bạn có hai chiêu thức để bạn ăn cho mình một cái con bùa tiếp theo thì thứ nhất là cái tốc độ ăn bùa nó sẽ nhanh hơn, và thứ hai thì tôi nghĩ rằng là bạn cũng sẽ có thể đánh lại được khi mà đối thủ chủ động có cho mình những cái tình huống xâm lăng vào phần rừng. Đúng vậy, thực sự thì giải đấu này cũng khá là vội, tôi coi là khá là vội đi, bởi vì thường thì các giải đấu khác sẽ cần chờ một khoảng thời gian để chúng ta làm quen với cập nhật cơ, và giao tranh đổ ra từ khá sớm, một tình huống lao ra từ chơi Hasen, nhưng dù gì mới chỉ là cấp độ 2 thôi, Mất tốc biến luôn đó. Lùi về một pha lao ra lao vào, nhưng kết quả là anh ta là người thiệt thòi chứ không phải là phía của Hồng Kông đâu. Hồng Kông thì vẫn đang tự tin với con này Khalid, chỉ cần chạy ra và bật lên cho mình cái lưu sát thủ hộ là anh ta có thể hồi phục lại rồi. Trong khi đó ở đây thì khu vực rừng của phía bên Sri Lanka đang gặp nguy hiểm, bị cướp nhẹ một chút bởi người chơi đó là Jiyunsin, CG Wang. Anh chàng này có cái tên cũng khá giống một CEO. Vâng, và tôi nhớ thế, nhưng hiện tại thì con rùa cũng sẽ cần 30 giây nữa, mà nơi là họ sẽ cần tập trung nhiều hơn. Và hiện tại đang cố gắng hướng về con bùa cam. Ngược lại phía bên kia một Leomord sẽ chọn cho mình con bùa tím để sẵn sàng hỗ trợ cho người chơi được kinh nghiệm, giúp cho họ lên cấp độ 4 sớm. Về phần người chơi đường trên là Braven thì anh ta vẫn chưa thể hiện ra được những pha thi đấu quá xuất sắc. Anh ta vẫn đang lép vế trước mọi xạ thủ của đối phương, mới chỉ có cho mình chiếc giày đầu tiên, và cấp độ cũng chưa phải là có được con số 4 để có thể là xuống khu vực hang rùa kịp thời giao tranh ở phút thứ 2 hay chăng, và đang muốn tạo ra một pha mở giao tranh từ cái chiếc Atlas, nhưng với Atlas nó chỉ cần giật về thôi, nhưng sẽ hạn chế phần nào cấp độ lên chậm hơn một chút, nhưng vẫn kịp thời để có thể tham gia vào khu vực rùa này. Chân sơn bật lên lao vào trường giữa, và Niso mới là người gặp nguy hiểm, rất nhiều đam được tung ra sau cái chân sơn này cùng với cả kiếm quy tạm thời đẩy được của người chơi của Sri Lanka out giao tranh, và như vậy là đủ rồi. Họ sẽ có hơn người để có thể là kiểm soát con rùa một cách dễ dàng ở những phút đầu tiên, và tiếp tục muốn giữ chất đối phương lại với chiêu cuối của Alice. Một hủy diệt là tốt, có một con dao hủy diệt của Braven lao xuống, Hát lao phải lùi về với cái tốc độ của mình nhưng sẽ không có thương vong dành cho phía của Hồng Kông. Họ vẫn đang là người chiếm trọn lợi thế với một đoạn đầu tiên, sau đó sát thương từ đi sổ đã có lại ở đây, nhưng sau khi mà dùng đi cái chiêu cuối rồi thì một con bài Zetian nó cũng không thực sự là quá áp lực, và như vậy thì bên Hồng Kông chỉ cần rút về một cách nhẹ nhàng thôi. Cách biệt 1.500 tiền ngay từ những phút đầu tiên là một con số rất ổn dành cho bên này. Vâng, và đây sẽ là một tip mà dành cho các bạn đi rừng.
tại mùa giải mới của Mobile Legends Bang. Có nghĩa là cái con bọ tím ở trong hang bùa tím thì các bạn thì nên nhớ rằng cái lượng kinh nghiệm con bọ này nó bổ sung thêm dành cho người chơi đi rừng ở trong giai đoạn đầu game là rất lớn. Đó là lý do vì sao mà chúng ta có thể thấy được rằng là GNC có một tình huống phi thẳng vào phần bùa tím của Sri Lanka. Anh chàng này chỉ cần cướp đúng con bọ đấy thôi và từ đó giao tranh ở trước hàng rùa. GNC có cho mình cấp độ 5. Và trong khi đó thì Kavidu vừa mới chỉ kịp thời nhảy được cho mình level 4 mà thôi. Và từ đó thì chúng ta có thể thấy được rằng là rõ ràng là Hồng Kông họ đã có cho mình những cái sự nghiên cứu. Mặc dù là vẫn đang chưa thể có cho mình những cái vị tướng nào nó quá đột biến ở trong cái mùa giải mới này. Vẫn đang là một trong những cái vị tướng mà nó đã tồn tại xuyên suốt ở trong những cái mùa giải thiếu trước đó rồi. Nhưng với việc người chơi đi rừng đã có thể hiểu được cơ chế đi rừng mới thì chúng ta có thể thấy được rằng là tốc độ tăng tiến sức mạnh đến từ bên phía của Hồng Kông đang là rất lớn. Ở đây có một combo bão cát tàn phá kết hợp với cả ma năng huyền bí và kết hợp thêm với cả chấn sơn thả tuyệt kim quy ra ở đây đã ép được cái tốc biến của anh chàng Hasen, thậm chí là pháp trận tây không cũng đã được đầu tư. Sri Lanka họ lùi về được nhưng mà tất cả những cái con bọ, tất cả những cái tài nguyên lẻ ở trong phần rừng của người chơi đi rừng Kavindu đều đã bị Hồng Kông họ đang gần như là kiểm soát tuyệt đối rồi. Vâng, và bây giờ thì họ chỉ cần là đè ép vào từng đầu đường khác từ bên cánh mà thôi. Có thể sẽ là Botcop hoặc có thể sẽ là Tezla. Để mà nói thì ganh vào Tezla sẽ dễ dàng hơn vì đây là con tướng nó khá là thiếu linh hoạt. Còn với Botcop thì nó có nhiều công cụ để chạy hơn và cũng sẽ được bảo kê tốt hơn từ phía của bên đó là Sri Lanka. Bây giờ tiếp tục nổ giao tranh ở khu đường trên. Đó là pha muốn ép vào người chơi Praven. Sát thương từ Giang đang là rất đau. Vòng hỏa tung ra giữ chân được người chơi Chan. Và đó cũng là gen luôn nhưng không bỏ qua đó, tiếp tục lao vào sau khi bật cho mình cái phát trận thời không. Có được 2 mạng đến từ phía của Sri Lanka. Họ lời với một mạng đảo đường của anh chàng Chan mà thôi. Và thậm chí là CG Wang anh ta còn muốn tiếp tục tranh cướp con mùa đỏ này trước thềm nhà của đối phương. Và họ thành công sau khi bật đánh Trấn Sơn, không cảm thấy uy hiếp nào cả và họ rút về một cách thoải mái. Và bây giờ đã là 3.000 tiền rồi. Rùa thứ hai cũng đã được hồi sinh. Và đây là lúc mà Alice sẽ chủ động lao ra để có thể nhử con rùa này hay chăng. Anh ta sẽ tạm thời câu kém một lượng tầm nhìn của đối phương để chờ đợi những chiêu cuối khác đến từ Lo, đến từ Chan hay là Wang có thể hồi lại được. Những pha đáp cầu rất tốt của God đã khiến cho Niso phải mất đi nửa cây máu. Và với lượng máu thấp như vậy thì GTI cũng không thể có thể tiếp cận được quá gần khu vực hang rùa đâu. Ôi, lên đồ sai rồi. Nissan lên đồ sai rồi khi mà Niso thì anh chàng này cầm cho mình đó chính là một con Zetion lên bùa mê hoặc. Và đây là một lối build quá cũ với cả con Zetion này rồi. Thế này thì lượng sát thương đầu ra đến từ Sri Lanka ở trong giai đoạn đầu game nó sẽ yếu càng thêm yếu thôi. Bởi vì bây giờ con Zetion nó chỉ cần đóng cho mình một cái giày tinh xảo để lấy thêm khả năng xuyên giáp phép và cùng với đó ôi một tình huống cướp được rùa đến từ Sri Lanka nhưng mà đổi ngược lại thì ở khu vực đường trên Praven đã bị solo kill. Thậm chí rằng Niso ở khu vực đường giữa cũng đã bị bắt lại một tình huống liên kết tử mạnh kết hợp với cả chiến mã Bobby nhưng mà không có đam. Bây giờ mới đủ đam để hai cộng đi được vị trí của Giang. Thôi thì ít ra một tình huống 2 đổi 2. Nhưng mà lời hơn khi mà Sri Lanka anh chàng Niso mặc dù lên đồ hơi sai nhưng khả năng tham minh cho mình Phượng Hoàng Nộ Hỏa là rất tốt khi mà cái Phượng Hoàng Nộ Hỏa nó đã có thể cướp lại được cho mình con rùa dành cho Sri Lanka. Nhưng mà một lần nữa thì Kavindu ngay lập tức cũng đã phải nằm xuống. Wang đã có xuất hiện sự ở đây, ở mũi giáo hủy diệt ném trúng các thành viên đến từ bên phía của Hồng Kông, họ đâm vào hơi sâu rồi. Lưu Sa thủ hộ cũng không thể cứu được vị trí của Chan. Và trong khi đó thì Lo đã bị mất đi cho mình cái chiêu cuối ma năng huyền bí từ trước đó rồi. Cho nên rằng là một tình huống mà bỗng nhiên mất đi con rùa và giao tranh không đâu về đâu, nó khiến cho Hồng Kông họ đang giãn cách đâu đó là khoảng gần 4.000 tiền. Bây giờ nó chỉ quanh quẩn đâu đó là khoảng 1.500 tiền mà thôi. Tôi đang định phân tích nốt vào vị trí của anh chàng Niso. Có nghĩa là bây giờ bạn cầm cho mình vị tướng Zetion, bạn lên cho mình một cái giày xuyên giáp phép và bạn phóng thẳng luôn một thời gian thì cái lượng sát thương đầu ra sẽ còn nhiều hơn. Cùng với đó là cái khả năng giảm thời gian hồi chiêu và con Zetion này nó vẫn có thể dùng lên được. Trong khi đó thì ở đây có liên kết tử mệnh và ngay lập tức có thanh tẩy kết hợp với cả pha trận thời không. Praven ngay lập tức bị out khỏi giao tranh, thậm chí là rằng anh chàng này cũng đã phải nằm xuống. Chiến ma Bobby được kích hoạt và không có đam đến từ bên phía của Sri Lanka. Hasen phân thân ra làm 2, chính xác hơn là Hasen tách người ra làm 2, một bản giáp và một bản thật của vị tướng Atlas này để có thể lùi về. Đấy, còn trong cái đó thì đấy tôi bảo rồi, Niso lên thế này thì chỉ có thể dùng được Phượng Hoàng Nộ Hỏa để có thể check mắt liên được nhiều mà thôi. Chứ con nộ đam gần như là không có đến từ người chơi đường giữa của Sri Lanka. Vâng, một tình huống mà họ đang tiếp tục chấm tới khu vực đường trên khi mà Praven mới có được 2 mạng thôi, anh ta tiếp tục phải trả lại những gì mà anh ta mới ăn được. Thực sự là họ đang nuôi một gen quá tốt, một Harris đủ xanh ở thế hôm nay. Và Lo thì gần như là không bị ai sờ tới cả. Anh ta chỉ cần chạy tới nơi trong cái tầm của mana huyền bí và sấy ra chiếu của mình là hoàn thành nhiệm vụ và đâu đó chạy về mà thôi. Và lượng tiền bây giờ cũng đang gần được quay trở lại với con số lúc trước mà họ đang giãn cách. Con số thứ 3 sẽ là nơi mà họ cần phải đảm bảo để có thể giữ được cái lợi thế tiếp tục được kéo dài ở những phút tiếp theo.
Và bây giờ thì họ ăn đang khá nhanh. Phía bên của Sri Lanka chưa có ai có thể ra đấy cả, ngoại trừ một chiêu cuối của con bài Zetian, nhưng ra chiêu hơi chậm rồi, đang dí vào anh chàng ASIAD của Hasen và anh ta cũng đã phải lùi về với cái khả năng phân thân của mình. Thực sự là bây giờ Hasen nếu như chưa có tốc biến thì anh ta cũng rất khó để chạy về được, nên sẽ cần phải lùi về một cách chuẩn chỉ. Trụ đường dưới cũng nhanh chóng bị phá hủy bởi CG Wang. Cứ tưởng rằng với một đội hình không có nhiều vật lý lắm, nhưng khi mà CG Wang anh ta xanh với cái đền 216, anh ta cũng trở thành một cỗ máy đẩy nhà cực kỳ tốt thay cho Giang. Với con bài Harit này, đường trên tiếp tục được gọi pha nhắm tới bởi Chan cũng như là Giang, và đổi người ở đây là Ramanajake. Nhưng thực sự là với những phát bắn của Harit đang khiến cho Ramanajake tụt máu cực kỳ sâu và khiến cho anh chàng này đang suy nghĩ về việc là mình có nên lùi về nhà hay không, hay là tiếp tục ở lại để duy trì cái trụ này. Và ở đó cũng đang có sự hỗ trợ của Kaivendu, của Hasen và có cả Niso nữa. Rất đông quân lao tới, có thêm cả con dao hủy diệt, nhưng tất cả xịt mất rồi. Giang bật ra cho mình phát trận được không, đuổi theo dí tốt đến từ vị trí của Halo và cố mạng, nhưng đã bị kéo vào bởi cái liên kết tật bệnh của con bài Atlas. Không may là Lao đã phải nằm xuống, nhưng họ vẫn đang hài lòng với những gì mà mình đang có. Họ đang nuôi được các khu vực khác từ rừng cho tới xạ thủ đều đang rất xanh xao. Chỉ là một mạng 2-1 thôi, không phải là mạng shutdown, và họ vẫn đang giữ được lợi thế tuyệt đối với 4.000 tiền. Vâng, 4.000 tiền cùng với đó là tất cả các thành viên đến từ bên phía của Hồng Kông, người chơi nào cũng xanh ở trong trận thi đấu này. Còn trong khi đó thì Ramanajake ở đây sử dụng cho mình một cái cấm địa tử thần, nhưng mà Giang chỉ đơn giản là lướt trên cái phát trận thời không và rút ra mà thôi. Thậm chí rằng ở đây Giang cân 3 luôn, Giang cân 3 và thêm cả một cái trụ của đối phương nữa, nhưng mà Giang vẫn có thể rút ra được với cả gần như đầy đủ cây máu của mình. Và trong khi đó thì trụ 2 ở khu vực đường dưới cũng đã có dành cho Hồng Kông rồi, và bây giờ thì họ sẽ chỉ cần setup một thế lính thật đẹp cả 3 đường, và họ sẽ cố gắng để có thể ăn được cho mình có lót đầu tiên, chính đầu tiên để xuất hiện ở trong ván thi đấu này mà thôi. Và đây sẽ là một thời điểm mà các thành viên đến từ bên phía của Hồng Kông họ sẽ, tôi nghĩ rằng là ăn xong con lót này họ sẽ đánh một tình huống giao tranh, họ sẽ kiểu chủ động mở giao tranh đến từ cái vương quyền hủy diệt của Alice kết hợp với cả cái backup tàn phá của vị tướng Helix trong tay của Chan. Và trong cái đó thì Sri Lanka mặc dù là có phương hoàn nộ hỏa thật đấy, nhưng mà không phải lúc nào mà sử dụng phương hoàn nộ hỏa thì bạn cũng có thể cướp được mục tiêu lớn đâu. Và không ai tắm 2 lần trên một dòng sông cả. Bây giờ với vật phương hoàn nộ hỏa thì quá muộn rồi, thậm chí rằng chấn sơn của Quốc có được kích hoạt. Niso ở đây ăn ngay một cái thuyền kim quy kết hợp với cả một cái trọng tiễn xuyên thấu, mất đi gần một nửa cây máu với cả vị tướng Zetion này rồi. Một lối build quá cổ điển với cả con bài Zetion mà nó không hề phù hợp meta chút nào, đang khiến cho cái lượng sát thương đầu ra đến từ bên phía của Sri Lanka họ đang gần như là thiếu trầm trọng. Vâng, bây giờ thì có lẽ là họ vẫn đang phải chờ đợi một thời cơ mà phía của Hồng Kông gặp lỗi lầm. Chứ tôi không nghĩ rằng là với có bát tổng họ có thể ăn được phía Hồng Kông đâu. Sát thương từ phía của Sri Lanka đang là quá thiếu. Họ phụ thuộc hoàn toàn vào một Kaivendu. Nhưng hãy nhìn lại Kaivendu đi, 041 thì lấy đâu ra làm kết liễu. Có chăng là Ramanajake trận này thì anh ta giữ mạng khá tốt, anh ta cũng không mất đi mạng nào cả. Nhưng sức mạnh đến từ con bài Tezla cũng không phải là quá đáng kể. Ngược lại thì Hasen 3 mạng, anh Trung Hiếu ạ. 3-1-2 rồi, muốn đảo đường nhưng lại cầm nhiều mạng nhất trong đội hình của Sri Lanka khi mà xạ thủ cũng chỉ có 2 mạng thôi. Đây là một điều thiệt thòi dành cho những người chơi chủ lực của phía Sri Lanka, cũng như là nguyên nhân thất bại ở màn thiếu này. Trụ tiếp tục bị bao bòn từ khu vực cánh trên, còn lốt thì đang đi thoải mái ở khu đường dưới. Chỉ cần có sự bảo kê của CJ Wang thôi là đã đủ để khiến cho đối phương phải đem ra từ 2 tới 3 người chơi mà có thể áp đặt được vào anh chàng đi rừng này. Nhưng có vẻ là phía của Hồng Kông cũng không muốn quan trọng hóa lắm con nó đầu tiên. Họ sẽ để cho nó tự sinh tự diệt và đi lấy nốt cái trụ đường giữa, và có lắm thì sẽ bào thêm một vài cái tấm khiên vàng ở đường giữa và đường dưới là hoàn thành nhiệm vụ rồi. Đường trên cũng bị nổ luôn khi lính đã tiến vào. Một pha thế lính phải nói là quá xấu dành cho Sri Lanka khi họ không có cửa để có thể là bước ra khỏi nhà. Và bây giờ thì phía của Hồng Kông sẽ phải chờ thêm ít nhất là 80 giây nữa trước khi con lốt này nó được sinh ra ở lần thứ 2. Và đây nhớ rằng Wang vừa nãy thì anh chàng này đã đóng thẳng luôn cho mình thêm cả một cái gông tuyệt vọng nữa rồi. Và khả năng cao nó sẽ thực sự là một nỗi tuyệt vọng dành cho Sri Lanka ở trong ván thi đấu đầu tiên này. Và đang chưa có bất kỳ một cái công cụ nào để Sri Lanka họ có thể di chuyển ra cả phun giảm thời gian hồi chiêu. Đến từ con dây tiền trong tay của Niso ở đấy, anh chàng này có cho mình một cái dây giảm thời gian hồi chiêu, có bùa mới hoặc có thêm cả cái linh năng chiếu nguyện nữa. Như vậy thì mắc thời gian giảm hồi chiêu với cả vị tướng Zeton này luôn rồi. Nhưng mà lượng sát thương đầu ra như tôi đã nói rồi, nó vẫn đang bị thiếu một cách trầm trọng khi mà Hasen, tại vì sao mà KDA của anh chàng này lại đẹp hơn so với cả người chơi đi đường giữa cùng với đó là người chơi đi đường giữa, đó là liên tục là liên kết tử mạnh gấp về trụ. Trong cái đó giao tranh đấm nổ ra đây và đi săn ngay lập tức phải bốc ơi. Và tôi nghĩ rằng tình huống giao tranh này nó sẽ kết thúc luôn trận thi đấu này luôn, khi mà triple kill dành cho vị trí của Giang rồi. Mất đi Giang nhưng mà vẫn còn đó là Jensin để có thể đảm bảo khả năng lấy công trình. Chỉ còn lại một Leomord, mất đi chiến ma Barbie, chỉ còn lại một scope bây giờ vẫn đang chưa thể lớn phỏng phào.
thì Sri Lanka họ có thể đỡ kiểu gì đây? Như vậy thì họ vẫn có thể dọn dẹp được tên lính này. Cùng với đó thì Hồng Kông họ nhận ra rằng tất cả những chiêu cuối quan trọng của họ đều đã đầu tư hết rồi. Cho nên Hồng Kông họ đánh rất cẩn thận, họ sẽ quyết định là lùi về để ăn cho mình con lót tiếp theo. Được xuất hiện ở trên bản đồ sau đâu đó khoảng 10 giây nữa và chờ đợi cho Giang có mặt hồi sinh lại trên bản đồ. Và sau đó họ sẽ set up một thế lính đẹp đi cùng với cả con lót ở khu vực đường dưới để có thể kết thúc được trận thi đấu này. Nên là như vậy, khi mà Giang đã nằm xuống thì sát thương đến từ Hồng Kông cũng sẽ bị giảm đi khá nhiều. Tất nhiên là vẫn còn đam sốc đến từ Lo cũng như là Wang, nhưng sát thương duy trì từ ASIAD là điều không thể bỏ qua được. Nên họ sẽ chơi an toàn hơn, hướng về con lốt, bởi vì thời gian này cũng đã đủ để cho nó hồi sinh lại và không có ai ngăn cản được phía Hồng Kông cả. Họ sẽ dễ dàng bỏ nó vào túi và chờ đợi một tình huống ôn in nhà sau khi mà nó tiến công ở khu vực đường giữa chăng? À không, đường giữa là cũng chưa có trụ à? Vừa rồi thì cũng đã có khá nhiều công trình được nổ ra trong nhà của Sri Lanka. Lót Và dưới một con mốt cốp cũng đã di chuyển chủ động xuống đường dưới để đẩy lính cao, sẽ hạn chế phần nào tốc độ di chuyển của con lốt này từ phía Hồng Kông. Nhưng tất cả cũng chỉ là việc kéo dài nỗi đau mà thôi. 9.000 tiền đã là con số quá lớn mà Sri Lanka có thể vượt qua được ở trong ván thiếu này. Ngày hôm qua thì họ có đối đầu với cả phía của Pakistan, nhưng mỗi khi trận đấu mà họ bị kéo dài khoảng từ 5.000 tiền trở lên là Sri Lanka đã không còn cái khả năng nào để có thể là bật cửa nữa rồi. Và đây còn là một đội tuyển đang đánh rất chắc tay với cái tên Hồng Kông. Bây giờ thì ASIAD đang hộ tống con lốt lừng lững đi vào nhà của đối phương và sẽ cần tới bao nhiêu người ra để đép nhà ở đây, thậm chí có thể là 5 người luôn mới có thể là vượt qua được cái con lốt này. Và trong thời gian đó thì phía của Hồng Kông lại chưa mắc rolling quá đẹp, họ để lính đi hơi sau con lốt này và sẽ muốn lao vào đánh thẳng nhà chính hay không. Có vẻ mọi thứ đang hơi chệch nhịp so với những gì mà Hồng Kông đang muốn làm. Và đây thì Chấn Sơn nhưng hơi thiếu góc để lao ra và đang nhắm tới con bài tay của đối phương, đó là ASIAD. Một tình huống mà chưa quá đẹp lắm nhưng không sao cả, họ vẫn đang đánh ra vào đủ tốt. ASIAD nằm xuống, nhà chính đã nổ đi trụ thứ hai và bây giờ họ sẽ cần phải bảo kê được Giang. Nhưng vừa nói xong, Giang nằm xuống trước cái mũi giáo của Praven và anh ta đáp hết, đáp sạch rồi. Praven kép tức được chơi thoải mái ở trong phút thứ 15. Cứ tưởng chừng như Praven trận này anh ta sẽ bị đè ép từ đầu tới cuối, nhưng đã có tình huống anh ta được gọi là nuôi béo tốt ở một pha ở đường trên. Và đây là tình huống tiếp theo giúp cho Praven có thể tỏa sáng ở trong ván thiếu này. Biết đâu một vài lần như vậy đến từ Hồng Kông cũng sẽ tạo ra một cơ hội dành cho Sri Lanka. Nhưng tôi nghĩ rằng là lỗi một lần thì được, lỗi hai lần thì cũng gọi là chấp nhận, nhưng để 3 lần lỗi như vậy dành cho Praven được xanh thì có lẽ là Hồng Kông cũng sẽ khó mà đi xa được ở trong cái bảng đấu D. Và một tình huống mà đâm vào quá sâu đến từ Giang thậm chí rằng còn lao còn sâu hơn cả vị trí của Cheung, cùng với đó là anh chàng Chan luôn. Và bỗng nhiên để cho Praven có cho mình 2 điểm gục gần như được tính là shutdown thì nó sẽ là một cái vấn đề mà Hồng Kông họ đây cần phải cân nhắc, cần phải suy nghĩ đến. Mặc dù Nissan trận thi đấu này anh chàng này không có sát thương đầu ra, nhưng mà Praven bây giờ sẽ là thời điểm mà Praven lên tiếng. Và có lẽ rằng tôi nghĩ rằng đội hình này chắc là nó sẽ vận hành giống như là một cái đội hình nhất xạ tứ nô thôi. Sẽ là để cho Praven gây ra lượng sát thương đầu ra và lượng sát thương dứt điểm. Còn các thành viên còn lại, 4 thành viên còn lại đến từ Sri Lanka sẽ làm nhiệm vụ. Đó là gây choáng, đó là gây ra những hiệu ứng khống chế, cùng với đó là càn lướt để giúp cho combo scope này có thể được chơi một cách an toàn ở trong trận thi đấu này. Đấy, chứ còn đâu vừa nãy tôi thấy rằng là Zetian lên luôn cả một cái quyền trượng thời gian nữa, lên rất nhiều đồ hồi chiêu. Đấy, bây giờ lại có Vương Hoàng Nộ Hỏa rồi. Nhưng mà cái chính là con lót nó vẫn đang chưa xuất hiện, cho nên rằng là vẫn đang chưa sử dụng cái chiêu cuối này đến từ anh chàng Niso. Còn trong khi đó thì đối với cả Hồng Kông, ăn con lót này họ sẽ bắt buộc cần phải kết thúc đi ván thi đấu này. Nếu như mà họ không kết thúc được thì đồng ý rằng là đội hình của Hồng Kông về giai đoạn lên game mà cũng không hề thua thiệt một chút nào so với cả đội hình của Sri Lanka. Nhưng mà càng kéo đến giai đoạn lên game nơi mà cái sự tỉnh táo của bạn không còn giữ được 100% nữa thì có thể sai lầm một lần nữa được diễn ra, và có thể đội hình của bạn sẽ phải nhận một cái trái đáng và một lần nữa tham mình con lót rất chuẩn. Và đây sẽ là con lót thứ 3 ở trong ván thi đấu này dành cho bên phía của Hồng Kông. Một con lốt đi kèm với cả 3 đường xuống cấp thì có lẽ là cơ hội chiến thắng dành cho Hồng Kông vẫn là cực kỳ cao. Nhưng điều quan trọng là họ phải làm sao set up một thể lính đẹp. Như ở pha trước đó thì họ đã để cho con lốt này nó quá đơn độc, không có ai đi bảo kê cùng cả, và lính cũng không theo kịp được cái nhịp độ của lốt, và từ đó tạo ra một tình huống đép nhà ổn của Sri Lanka. Trận đấu vẫn đang kéo dài. Ngoài sự mong đợi của Hồng Kông, họ đang kéo tới phút thứ 18 rồi, là ít nhất có thể sẽ là dài hơn nếu như mà Sri Lanka có thể vượt qua được con lốt này. Nhưng tôi nghĩ vẫn đang là một câu hỏi khó dành cho Sri Lanka, trừ khi Praven tiếp tục lên thần, có thể nhắm được vào Giang sớm như vừa rồi. Sau khi kết liễu được Giang thì sát thương từ phía của Hồng Kông không còn lại quá nhiều nữa, và lúc đó thì Praven gần như là một người chơi bất tử. Anh ta có đủ khả năng cơ động với tốc tiến với những cái bước nhảy xuyên công, và hiện tại lỗ đã tiến vào rồi, bật lên cho mình Chấn Sơn để có thể lấy tầm nhìn và cứu cái chủ động lao ra với Atlas, nhưng chưa gặp ai cả. Tốc biến lao vào tìm Wang nhưng không ăn thua, nhà chính bị đánh, xảy ra đó là bằng
mang năng huyền bí của God và có vẻ như là chỉ cần đánh nhà thôi cũng đã đủ rồi. Harris đang bắn thoải mái hơn. Lần này chúng ta không còn lao vào đủ sâu nữa, còn phải nằm lại và như vậy cũng là dấu chấm hết dành cho Sri Lanka. Chiến thắng đầu tiên ở trong cặp thi đấu này dành cho Hồng Kông. Một tình huống thi đấu mà đội hình đến từ bên phía của Sri Lanka họ bị xé lẻ ra là khá nhiều. Khi mà tôi nghĩ rằng là ASIAD đang cố gắng sử dụng cho cái chiêu cuối liên kết tử mệnh để cố gắng kết liễu đi được lo ở trên đường giữa của Hồng Kông, thì như thế thì Hồng Kông họ sẽ bị thiếu đi một cái nguồn nam có thể dứt điểm ở tuyến sau khá ổn, như là cái chiêu cuối mang năng huyền bí của con gót. Nhưng mà cuối cùng hóa ra là lo cũng khá bình tĩnh nhá, lo vẫn giữ lại cho mình đó là cái chiêu cuối mang năng huyền bí của mình, và để chờ đến khi mà ASIAD gắp sâu vào trong trụ đấy, gắp đến rìa của nhà chính thôi, đấy chỉ gắp được đến rìa của nhà chính thôi, thì ngay lập tức có cho mình một cái tình huống tốc biến hơi ra ngoài một chút để không phải ăn nam trụ, và sau đó xấy ra mang năng huyền bí, và thậm chí rằng là hạ gục luôn cả Leomord trong tay của Cavindu. Tình huống đó Cavindu còn thậm chí rằng là chủ động không đánh người cơ, gọi ra chiến Barbie đầu tư tất cả những chiêu thức để cố gắng dọn lính và dọn lót, nhưng mà cuối cùng thì vẫn bị mang năng huyền bí hạ gục đi. Còn trong khi đó thì đấy, như tôi nói rồi, mặc dù là tôi không thích nói lại vấn đề này nhiều lắm, nhưng mà rõ ràng là cái lượng sát thương đầu ra đến từ bên phía của Sri Lanka họ đang bị thiếu rất trầm trọng. Đầu game không có, cuối game thì chỉ có một mình Moskov là có thể gồng gánh được cái lượng sát thương đến từ đội tuyển này mà thôi. Vâng, và thực sự thì họ cũng đang chưa biết làm sao cả, họ đang chưa có nhiều những cái giải đấu để có thể va chạm giống như các đội tuyển khác, và đây là một cái lợi thế, một cái bất lợi rất lớn dành cho phía của bên Sri Lanka. Trong cái đó thì các đội tuyển khác họ cũng đều có những kinh nghiệm dày dặn hơn, và đặc biệt là anh chàng ở đây là Giang đánh rất tốt, anh ta là một xạ thủ tuyệt vời. Và Harris mặc dù cũng có những pha hơi gọi là quá chớn một tí, anh ta lao vào sâu nhà của đối phương, nhưng anh ta biết dừng lại đúng lúc. Anh ta cảm thấy rằng là lúc sau thì thôi không nên vui đùa nữa và giữ vị trí ổn ở trong pha có bắt cuối, đem về một chiến thắng cũng như là cái MVP của game. Thì lượng đồ ở đây thì khỏi phải bàn rồi, cây đây 13 năm, GPM là 817 và khả năng kết liễu là 79%. Anh ta cũng không khác gì Conan là mấy đâu. 817 vàng trên mỗi phút lượng farm trung bình, và con Harris này thậm chí rằng là cuối game cũng đã có thể bán đi cho mình cái đôi giày và lên nốt cho mình một cái linh năng chiếu nguyện để có thể bào vào những cái vị trí tanker là tốt hơn. Nói chung là đây là một ván thi đấu mà tôi nghĩ rằng là Hồng Kông họ có thể kết thúc ván thi đấu này sớm hơn, nhưng những di chuyển sai lầm cùng với đó là những cái khả năng đứng chọn vị trí sai lầm đến từ Giang, đến từ Wang đã khiến cho Hồng Kông họ cũng phải mất đâu đó là gần 18 phút thi đấu đồng hồ thì họ mới có thể hạ gục đi được Sri Lanka. Tôi nghĩ rằng là đây cũng sẽ là một cái điểm mà Sri Lanka họ có thể nhìn vào, và họ cũng có thể hy vọng rằng là mình có thể khai thác được sai lầm đến từ đội tuyển Hồng Kông để có thể ít nhất là giành được cho mình thêm một điểm nữa, giống trận thi đấu hôm qua đối đầu với cả Pakistan, và sau đó kéo cặp trận thi đấu này đến ván thi đấu thứ 3. Vâng, mong là như vậy, mong là Sri Lanka sẽ có thể là tiếp tục kéo được một trận đấu lên để tìm về số điểm không quá tệ bạc với những cái trận thua là 2-0 trắng. Nhưng hiện tại thì với cái thế đánh hiện tại thì Hồng Kông vẫn đang tỏ ra một cái vị thế khá là ổn định, cũng giống như là Pakistan ngày hôm qua thôi. Thực sự ngày hôm qua thì tôi cũng nghĩ rằng là Pakistan có thể dễ dàng thắng 2-0, nhưng ở trận đấu thứ hai họ đã quá tự tin khi mang ra một tha mất đi rừng, và họ đã không thể kiểm soát được chính khu vực rừng ở trong mặt cập nhật mới như bên Trung Hiếu đã chia sẻ. Và ngày hôm nay chúng ta thấy được cách đi rừng của những người chơi đang dần có sự thay đổi, và những mắt tướng đi rừng cũng đang quay trở lại như là Junsin. Thực sự thì Junsin ở trong những ngày gần đây cũng có thể nói là không được trọng dụng lắm, có thể được nhả ra, nhưng ngày hôm nay thì Wang cũng đã mang nó và chứng minh rằng đây là một vị tướng rất ổn để có thể là bù đắp sát thương khi các bạn tận dụng một xạ thủ đường vàng với sát thương phép như là Harris. Và đây chúng ta cùng nhau được xem lượng đam đến từ của cả hai đội tuyển. Nói chung là lượng sát thương gây ra đến từ bên phía của Hồng Kông nó cũng gần như là gấp đôi đấy, nó cũng thiếu khoảng 50.000 đam nữa là cũng gấp đôi được so với cả lượng đam gây ra của bên phía Pakistan. Nói chung là đây sẽ là, tôi nghĩ rằng là những bạn nào mà chơi đường giữa trong Mobile Legends Bang mà muốn lựa chọn và muốn sử dụng cho mình vị tướng rẻ tiền để leo rank, thì bây giờ cái lối build hiện tại giống như những gì mà chàng đi sổ đã lên ở trong trận thi đấu vừa rồi, nó đã khá out meta rồi. Bởi vì tôi nghĩ rằng là ở thời điểm hiện tại thì con Zeteon nó sẽ có đủ thời gian giảm hồi chiêu, chỉ cần nó đạt được cho mình đúng lên level 12 mà thôi. Đấy, còn trong khi đó thì bạn hoàn toàn có thể lên cho mình thêm những cái món trang bị gây ra theo sát thương phép, nó kiểu nó nhiều sát thương hơn, thì một con Zeteon nó sẽ, tôi nghĩ rằng là có tác dụng hơn ở trong một ván thi đấu. Đấy, chứ còn đâu kể cả bạn sử dụng cho mình một cái Phượng Hoàng Nộ Hỏa nhưng mà bây giờ thế mất 3 đường rồi, lót thì cũng không thể cạnh tranh được, thì tôi nghĩ rằng là cái Phượng Hoàng Nộ Hỏa kích hoạt nhiều thì nó cũng không có quá nhiều tác dụng ở trong cái trận thi đấu vừa rồi. Có lẽ là anh ta cũng chỉ muốn hỗ trợ hai người chơi sát thương vật lý của mình là một cốc cùng với cả một con Leomord thôi, nhưng đôi khi đó là điều quá trễ khi mà Leomord đã rất yếu rồi.
nhưng đâm lao thì phải theo lao. Anh ta lỡ lên như vậy rồi, ta cũng không thể bán đầu đi để xoay lại được. Nên thôi đó cũng sẽ là một cái bài học dành cho người chơi GTAN với cái tên là Nisol ở đây để có thể là tìm kiếm cách chơi ở đó tốt hơn ở trong các ván thiếu tiếp theo. Và tất nhiên cũng không thể trách anh ta được khi mà chính xạ thủ của họ lại là người chơi nằm xuống quá nhiều lần ở những pha solo kill. Một xạ thủ thì nên hạn chế những pha solo kill và nên tập trung farm thôi, nhưng bằng một cách nào đó mà luôn luôn để gọi là mất điểm số gục từ rất sớm. Và bây giờ chúng ta cũng nhanh chóng đến với cả cặp trận đấu thứ hai của cặp đấu đầu tiên với map thi đấu là bụi cỏ nguy hiểm. Vẫn sẽ là hai đội tuyển là Hồng Kông cùng với cả Sri Lanka. Bụi cỏ nguy hiểm, Dangerous Grass, và hình như đây là cái map mà đang mang đến một ván thắng duy nhất của Sri Lanka ở giải thiếu lần này mà thôi. Và Akai một lần nữa là vị tướng bị cấm đi. Rõ ràng là hôm qua bung bài hơi sớm, cho nên là Sri Lanka bây giờ họ đã bắt đầu gặp khó với cả cái bài tủ của mình rồi. Không phải là kiểu họ bị tìm ra cách khắc chế, mà đây là một cách gọi là counter cứng nhất khi mà phải đối đầu với cả Sri Lanka, là cứ cầm luôn cho mình vị tướng Akai này. Không bung thì 2-0. Nói thế là nhanh luôn, bởi vì ngày hôm qua chính một cái Akai đã giúp cho Sri Lanka có thể tìm kiếm một trận thắng. Chứ không thì trận đó biết đâu là 2-0 luôn thì cũng là một cái tỷ số rất tệ dành cho Sri Lanka. Nên dù rằng phải lộ bài, họ cũng phải làm thế mà thôi. Và hiện tại thì kết quả là họ sẽ luôn luôn bị cấm đi một con bài Akai từ rất sớm, đặc biệt là phía của Hồng Kông. Họ đang rất chú trọng vào hôm nay sau khi nghiên cứu trận đấu ngày hôm qua của Sri Lanka. Ngược lại thì Sri Lanka vẫn đang phải cấm những con tướng trong meta vì họ là đội tuyển pick sau. Họ cấm đi Asia và phía bên kia sẽ là cấm đi Universe, đều là những con tướng quen thuộc thôi. Và không biết rằng Sri Lanka có muốn cấm đi nốt cả Harit hay là một Jiu hay không, vì đây cũng là con tướng đi rừng mà họ cần phải gọi là e ngại. Trận trước họ cấm đi Asia, cấm đi Fedrin thì cũng đều là các con tướng đi rừng cả. Vậy nên bây giờ tôi nghĩ rằng là nên bỏ thêm vào giỏ một con Jiu nữa, vì anh chàng Hoàng đánh quá cháy với vị tướng này. Và như vậy Harit mới là vị tướng bị cấm đi. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là nên pick clean hay không, nên pick clean dành cho Sri Lanka hay không, bởi vì đúng là cảm giác là anh chàng Praven là chỉ có thể đánh được cho mình con clean mà thôi. Mặc dù là bị solo kill đến 2 mạng ở ngày thi đấu hôm qua với cả từ clean, nhưng mà tôi nghĩ rằng là ít ra thì đấy cũng là màn trình diễn ổn nhất, không phải là đến từ ván thắng thì chúng ta mới thấy được màn trình diễn của anh chàng này là ổn. Và tôi cảm giác rằng là anh chàng này sẽ gọi là tin tay hơn rất nhiều khi mà được lựa chọn vào vị tướng xạ thủ clean. Đấy, ván trước được thả ra rồi nhưng mà không biết thì ván này không biết là như thế nào đây. Và trong khi đó thì đối với cả Hồng Kông thì chúng ta cũng đã có thể hiểu được phần nào là lý do từ ngày thi đấu hôm qua đến ngày thi đấu hôm nay thì vị tướng Chu Xin đang không thực sự là một sự lựa chọn quá best choice ở khu vực đường giữa nữa, bởi vì bản cập nhật mới nhất thì Chu Xin đã bị giảm sức mạnh rồi. Và hai vị tướng cuối cùng cấm đi đến từ hai đội tuyển, đó sẽ là một con Fedrin cùng với đó sẽ là một con Marcel ở trong ván thi đấu này. Như vậy carry cũng đã được lựa chọn dành cho bên phía của Hồng Kông. Bên phía của Hồng Kông chủ động cấm đi Fedrin thay cho bên Sri Lanka, bởi vì họ biết rằng vẫn còn một Marcel phải cấm đi, nên họ đang có một lượt nước đi rất chuẩn để có thể là vừa lấy được con tướng mình muốn và vừa khiến cho đối thủ không thể nhận được một Fedrin. Và hiện tại thì Carrier cũng sẽ là con tướng đã từng khiến cho Sri Lanka phải khiếp sợ ngày hôm qua rồi. Và tiếp tục gieo rã mộng bởi chàng Giang, vì đây cũng là một xạ thủ đánh rất hay và anh ta là MVP ở trong ván thiếu trước. Vậy thì Sri Lanka sẽ phải làm gì đây? Sẽ phải mang ra clean hay không? Nhưng thực sự là clean, thì tất nhiên là clean thì tầm đánh nó cũng sẽ là ổn và có những cái tình huống rỉa máu tốt hơn hẳn so với Carrier nhờ cái tầm bắn ngắn, và quyết định sẽ là chọn Jin trước. Đây là một nước đi có thể là hạn chế đi sức mạnh của anh chàng Wang và cũng như là tự mở ra một lối chơi cho riêng mình. Mensita cho anh chàng Ramanasake ở khu vực được kinh nghiệm mà. Nhưng khá là vui nha. Nhưng mà trận này bên phía của Hồng Kông có con nào là lướt đâu. Thì đề phòng thế trước. Đề phòng thế này thì cẩn thận quá đến từ bên phía của Sri Lanka. Ôi, thà bảo là biết con edit giống ngày thi đấu hôm qua thì chắc là tôi còn dễ hiểu hơn là con Misita này. Như thế này thì đang hơi thiếu tanh trầm trọng nha. Thế này thì bắt buộc vị tướng đi đảo đường nó phải là một con tanh cực kỳ cứng. Và cũng có thể là sẽ lựa chọn con Atlas ở trong trận thi đấu này. Atlas cắp về Jiu tả thuyền kim quy. Xong Misita nhảy vào chiêu cuối là cái đồng tâm hiệp lực. Ôi, nghĩ trông cũng có vẻ là đẹp. Đến từ bên phía của Sri Lanka. Đấy, còn trong khi đó thì Hồng Kông có thấy con Misita rồi, họ pick toàn con đi bộ thôi. Con Diuda nất với cả con Diuda thì nó sợ gì cái đồng tâm hiệp lực của Misita đâu. Nó cứ lượn qua lượn lại như hai con cá cảnh thôi. Nó còn bổ luôn đấy chứ. Và thậm chí rằng là nó có thể ở lại để nó có thể đánh nhau thẳng mặt với cả con Misita luôn. Bởi vì Misita nó là một trong những cái vị tướng rất yếu ở trong giai đoạn đầu game. Bởi vì vị tướng này là vị tướng chủ yếu là gây sát thương theo đòn đánh. Và nó sẽ cần phải build cho mình theo thiên hướng là nhiều sát thương. Chứ còn đâu mà build theo semi hay là build theo kiểu lên tanh thì
hơi khó dành cho vị tướng Vizita này. Một tổ hợp phải nói là rất đặc biệt từ phía của Sri Lanka, mang thêm cho mình cái vali nữa, cấm đi gót một con tướng mà trận trước cũng là từ phía Hồng Kông đã có kết quả tốt từ người chơi Lao. Bây giờ thì tôi cũng không chắc rằng là trận này Sri Lanka sẽ có nhiều cơ hội đâu. Họ đang chơi một bài bất ngờ, tôi nghĩ là vậy thôi, một bài bất ngờ. Chứ còn để mà nói là in meta thì cũng không chắc là hay. Chính họ sẽ là người mở ra meta, biết đâu. Nên nhớ rằng là hôm qua ở ván 2 thì cả 5 con ở bên phía của Sri Lanka với không con nào nằm trong trọng tâm meta đánh giải cả. Thì đấy, họ là người làm mở meta đấy. Và họ giành chiến thắng. Có thực sự là mở meta không vậy? Có thực sự là mở meta không vậy khi mà Chu Sin và God là hai vị tướng cuối cùng bị cấm đi đến từ bên phía của Sri Lanka. Còn trong khi đó thì con đẹp nhất để có thể phối hợp ở trong trận thi đấu này là con Atlas thì đã bị cấm đi đến từ bên phía của Hồng Kông rồi, và vị tướng tiếp theo họ cấm đi nó sẽ là Hylos. Và nếu như mà vẫn muốn pick một con tanh thuần để có thể chống chịu ở trong trận thi đấu này thì có khả năng Grok nó cũng sẽ là một sự lựa chọn mà nên cân nhắc đến từ bên phía của Sri Lanka. Không còn nhiều tướng đảo đường đủ khỏe nữa rồi, mất đi cả Akai, mất cả Univer, mất nốt Atlas và cả hai lốt nữa. Và bản thân thì họ cũng đã cấm đi cả một con Marcel rồi, thì như anh Trung Hiếu đã nói thì sẽ chỉ còn lại Grok là con tướng họ có thể quan tâm tới ở cái meta hiện tại. Và Khalid thì sao? Khalid thì cũng gọi là dùng được thôi, chứ còn khống chế cứng thì nó cũng không thể so được với Grok. Một khống chế phải nói là quá kinh khủng, độ diện rộng cao, và họ vẫn còn 7 giây để suy nghĩ. Đang rất kỹ cho tình huống này. Một chọn Glue à? Cho một con người Glue. Thì nói chung là họ cũng đang có những nước đi khá là khác người, quá thiếu nên chúng ta cũng khó đánh giá được. Ngày hôm qua thì với một con Akai chúng ta cũng đã từng nghĩ như vậy, nên là ngày hôm nay để có thể đoán được kết quả của Sri Lanka chúng ta cũng khó mà biết được. Còn bên kia mang ra một Vexana. Không, Vexana để counter Glue. Thì đó, Vexana thì cái nội tại của nó thì counter cứng Glue rồi. Thuần counter rồi. Mặc dù là đội tuyển pick trước nhưng Sri Lanka lại là phía bị counter. Đấy, nhưng mà đấy chúng ta có thể thấy được rằng là Hồng Kông họ pick 4 con đi bộ. Họ pick đúng 4 con đi bộ và con có khả năng là lướt duy nhất là con Soyu, nhưng mà con Soyu thì nó cũng chả dại gì để nó băng vào trước để nó phải ăn cho cái đồng tâm hiệu lực của Vizita làm gì cả. Thậm chí đứng ngoài rìa đúng rồi. Đúng rồi, thậm chí rằng là có thể ôi Isia một đội hình mà trông nó không ra một cái trông nó kiểu rất lạc quẻ với nhau đến từ bên phía của Sri Lanka ở trong ván thi đấu này vậy. Và không biết rằng là với một đội hình như thế này thì họ sẽ định phối hợp và họ định combat tổng kiểu gì đây. Bởi vì như tôi đã phân tích rồi, thiếu tanh trầm trọng đến từ bên phía của Sri Lanka và cái khả năng giữ chân của họ cũng không có cơ. Và thậm chí rằng là nó cũng lại còn là theo thiên hướng là đẩy ra nhiều hơn đến từ cái chiêu 2 của VIE. Đấy, mà con Isia thì nó cần phải có cho mình những người đồng đội có những cái hiệu ứng chói chân đủ tốt, cùng với đó là cái khả năng khống chế chói kẻ địch lại đủ ổn thì nó mới có thể dựng ra pháo kích hổ quang, và lượng sát thương lúc đó nó mới là khổng lồ. Chân sơn thôi. Đấy, nói chung là trận này với con Isia thì đúng là bên kia thuần đi bộ thì khi mà đứng ở trong cái pháo kích hổ quang thì bị ăn đam thì cũng khá đau ấy, nhưng mà tôi chả biết rằng là có thể đuôi kịp được con Isia về dọn lên game hay không, bởi vì đấy một đội hình quát thiếu tanh mà farm cũng cần phải nhiều. Đấy, ngoại trừ con Glue ra thì cả 4 vị trí đều phải farm. Đấy, từ bên phía của Sri Lanka. Ngoại trừ thiếu tanh ra thì đam tôi cũng không biết là có đủ hay không nữa cơ. Khi mà anh chàng Braven này liên tục có những tình huống phải nói là bị solo kill như đã thấy, thì càng ngày tôi càng thấy gọi là cảm thấy bất ngờ với đội tuyển Sri Lanka. Họ chưa chắc đã mang lại một trận đấu thực sự là cất kèo hay đặc sắc, nhưng lại bất ngờ một tình huống xanh chín luôn ở trận đầu game khi mà Kakachan với cả ASIAD đã đồng thời lao vào va chạm với nhau ngay, nhưng ASIAD vẫn là người chơi yếu tay hơn. Anh ta tiếp tục có tốc biến ở ngay những phút đầu tiên giống như là Atlas ở trong ván thiếu trước, và thậm chí là cái rừng của họ cũng đang không hề an toàn chút nào cả. Trong thời điểm mà Kavidu vẫn đang phải mải mê với con bùa đỏ thì cái con người đá đang bị gọi là giật qua giật lại bởi chàng Kakachan. Nên nhớ rằng đây là pháp tướng bụi cỏ nguy hiểm, nên Hilda là con tướng cực kỳ đáng sợ. Nó có thể nhung nhằng trong khu rừng của đối phương mà không quá lo rằng là mình bị quây. Và hiện tại thì họ đang bị phá nốt cả các con bùa tím rồi. Gọi là treo cũng đã tới với con này Uranus của mình. Anh ta không đi proxy lính mà anh ta đi proxy rừng cơ. Anh ta đi gọi là nghịch ngợm một tí khiến cho người chơi Kavidu gặp rất nhiều những bất lợi. Và tốc độ của anh ta này cũng sẽ không biết là có thể theo kịp được người chơi Quang hay không. Tuy nhiên thì Quang cũng đã có một pha mất nhiều thời gian ở con người đá rồi. Ở khu vực trên, chàng tiếp tục gọi là ghé thăm, bắt đầu chan đê và chàng Braven bây giờ đang khá là kiểu dạng là bó cần. Anh ta sau nhiều lần bị solo kill quá nên giờ anh ta quyết định là không lên cao, có thể là khiến cho mình bị thua thiệt một chút tiền hay kinh nghiệm, nhưng đảm bảo bản thân mình không bị nằm xuống vẫn là thứ quan trọng hơn.
Đấy, tôi bảo rồi, đúng là một trận thi đấu mà rất khó để có thể đánh nhau ra tranh tổng đến từ bên phía của Sri Lanka. Trong khi đó thì ở đây thì họ đang định bắt lẻ vào vị trí của Giang, Giang thậm chí ra là tốc biến lên để Giang outplay. Quá tự tin đến từ người chơi đi đường vàng của Hồng Kông. Và đổi thế này thì nó vẫn sẽ là lời đến từ Hồng Kông mà thôi. Khi mà chỉ bắt được một mình vị trí của Giang thôi, họ mất đi người chơi đi đường vàng. Họ phải đầu tư thêm cả hai cái tốc biến nữa và người ăn mạng là ASIAD chứ không phải là VIE. Và trong khi đó ở đây nhảy ra đồng tâm hiệp lực đấy, nhưng mà đi bộ và nhẹ nhàng chạy ra, thả ra cho mình ác linh thủ vệ. Và ngay lập tức thì Ramanayake, anh chàng này cũng đã phải nằm xuống mất rồi. Một con rùa cộng thêm một điểm hạ gục nữa và một đội hình trông nó không liên quan gì đến nhau. Và ngay lập tức nó đã phản ánh đúng với cả cái diễn biến ở trong trận thi đấu này khi mà chúng ta được chứng kiến Sri Lanka họ thi đấu. Một mạ gục dành cho Sri Lanka nhưng lại dành cho ASIAD. Nên nhớ châu trước là chính có vẻ ASIAD cũng là người chơi ăn rất nhiều mạng, và là không là như thế, tiếp tục nhắm tới ASIAD và đòi lại những gì anh ta vừa mới đắp vào, phải nhả ra cái lập tức, và đó là cái tốc biến. Rất khổ rồi. ASIAD đang được các đồng đội của mình rất có hiếu nhá, có hiếu với ASIAD. Đấy, đuôi béo thật. Và ở đây thì Kaibindu cũng là người gặp khó, anh ta không thể hoàn thành ăn xong cái vòng rừng của mình khi có cả Uranus cũng như là người chơi Wang ở đây đã ghé thăm. Lượn nhẹ một vòng thôi sẽ khiến cho cái khu vực rừng của họ không hề yên tâm ổn chút nào cả, tiếp tục hướng về con bọ phía trên. Nhưng Chan không bỏ qua, có thêm cả lo ở đây để đuổi vào. Một pha đó là cái sân bắt được đuổi. Ôi, quá đau. Đây mới là một đảo đường thực thụ, chứ còn Glue này thì tôi không biết là nó là cái kẹp cao su. Sợ chưa, nhìn cái nội tai. Nhìn cái nội tại của con vạch Sana khi mà mỗi lần Glue phân tách ra bởi cái chiêu hai nhão như SUSD. Trắng cây máu đến từ Hasen, còn trong khi đó thì Chan chỉ đơn giản rằng là bổ cây rìu của vị tướng Hilda này, một cái nghệ thuật săn bắt thẳng vào mặt của con Glue trong tay của Hasen mà thôi. Không cần phải Big Faramis làm gì cả mà sẵn sàng đọ đam luôn đến từ con vạch Sana. Bởi vì là con Faramis thì nó cũng có một cái chiêu nó hơi theo thiên hướng dịch chuyển một tí. Còn trong khi đó thì con thủ vệ ác linh nó thậm chí là được thả ra trong tay của anh chàng Lo để tanh cho những người chơi của mình băng thẳng vào trụ để hạ gục đi được vị trí của Braven. Quá khổ rồi. Ở phút thứ tư đã có cho mình 4 mạng và cách biệt là gần 3.000 tiền cho phía của đội Hồng Kông. Tiếp tục giao tranh ở khu đường giữa và có cho mình đầu tư được là tốt. Lo bị lặp lại và anh ta đã gọi là không thể ngờ được rằng một pha đồng tư được quá tốt của anh chàng Ramanayake. Trước cái thềm rùa này tự dưng là Sri Lanka có cơ hội để kiểm soát thủ hay không, nhưng vẫn là hơi khó. Họ vẫn không tự tin để có thể giao tranh xanh chín với các thành viên của bên kia khi mà Kamedu bây giờ mới tới bật lên cho mình Trấn Sơn. Nhưng câu chuyện là hơi xa cái hang rùa, và thậm chí là phía của Hồng Kông cũng đang chưa chủ động với ăn rùa. Họ vẫn đang lảng vảng gần đây để đi ăn các cái con quái bọ khác, giúp cho người chơi đi rừng của mình là Wang vượt trội hơn về cấp độ khá là nhiều. Hiện tại là cấp độ 8 rồi, ăn xong vòng rừng có thể là cấp độ 9 luôn. Nhưng quyết định của Wang sẽ là quay trở về hang rùa sớm hơn, dự định, và sẽ khiến cho Sri Lanka không kịp trở tay, bởi vì Kamedu còn đang mắc kẹt với cả con bồ cam ở phía đường trên cơ. Họ đang không thể tính được nước đi của phía Hồng Kông và họ sẽ phải mất đi rất nhiều mục tiêu lớn, đó là hai rùa. Tiếp tục là giữ được khoảng cách về tiền dành cho Hồng Kông, và bây giờ thì sẽ lấy đi nốt cả con khu kinh nghiệm ở khu vực đường dưới. Thì càng ngày thì cái khu vực đường rừng nó càng kéo giãn ra một khoảng cách rất lớn. Đường trên tiếp tục bị nhắm tới bởi Chan cũng như là Giang, thậm chí là Lo cũng đang tới nha. Lo cũng đang sẵn sàng là vòng từ phía dưới lên. Anh ta đang tìm kiếm cho mình những đường đi khác nhau, khiến cho đối thủ không kịp trở tay. Còn đây thì Kaibindu cũng không thể solo nổi với cả một treo ung, với những cái kiếm âm của mình xoáy quá đau. Và những nước đi của Hồng Kông cũng đang rất khó đoán. Họ đảo hết chỗ này sang chỗ khác, họ đảo từ trên xuống dưới, từ rừng ra ngoài. Và bây giờ thì sẽ bắt được Hasen. Con Glue này chạy đi đâu đây? Một pha gọi là kết liễu tốt của anh chàng CG Wang và tiếp tục nâng tầm điểm số hạ gục. Một ván thi đấu mà bên phía của Hồng Kông họ không ép giao tranh nhiều, giống như là trận thi đấu trước mà họ liên tục bắt lẻ thôi, và nạn nhân bị khai thác rất nhiều từ nay đến giờ là Braven, cùng với đó là Hasen. Đấy, còn trong khi đó thì first pick đầu con Visita, xong rồi bên phía của Hồng Kông có pick 4 con đi bộ, chỉ đơn giản nhẹ nhàng và là đi bộ mà chạy ra mà thôi. Chỉ có một tình huống bất ngờ duy nhất là có đến 3 thành viên kết hợp với cả đồng tâm hiệu lực thì mới có thể bắt vào được một mình vị trí của Lo. Đấy, chứ còn đầu tầm này kéo trêu tôi nghĩ là có kéo tốc biến thẳng vào trụ kết hợp cả đồng tâm hiệu lực thì chỉ đơn giản là một quyền năng hộ thần và nhẹ nhàng đi ra. Còn ở khu vực đường trên thì đã bị đầu tư cho mình luôn cả một cái pháo kích thô quay chỉ để mang tính chất là dọn lính rồi. Một con Misita rất to, thậm chí là Misita còn chưa có một đồ lớn đầu tiên nào cả. Anh chân này lên cho mình một cái nỏ thần tốc và hình như đang định hướng lên cho mình thêm cả một cái đai lưng thần sấm nữa, nhưng mà vẫn đang chưa có đồ ở đây thì có cho bám cái còi kéo về được vị trí của Chan. Nhưng mà Chan chỉ là một người chơi đảo đường mà tôi hạ gục được Chan xong thì cuối cùng Hasen cũng sẽ phải nằm xuống ở trong tình huống thi đấu này. Và đó là điểm hạ gục dành cho anh chàng Giang. Còn trong khi đó thì ở đây vẫn lên Trấn Sơn tả rất tuyến kim quy ám sát ở vị trí của Lo.
Lo chỉ kịp thời để lại cho mình một con thủ vệ ác linh. Và như vậy thì ít nhất thì Sri Lanka họ vẫn có thể kiểu khai thác được cái điểm yếu ở thời điểm hiện tại của Hồng Kông. Có nghĩa là Hồng Kông khi mà họ có cho mình được những cái lợi thế thì họ ngay lập tức họ sẽ quăng đi. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là ván này thì mới chỉ quăng đi cho mình đó chính là chủ yếu là cái khả năng di chuyển để chẳng lo thôi. Đấy, chứ còn đâu thì những thành viên còn lại thì họ không gặp một chút vấn đề khó khăn nào cả. Và thậm chí rằng là họ sẽ cố gắng kiểm soát nốt con giờ thứ 3 ở trong ván thi đấu này. Còn đến 4 thành viên bên phía của Sri Lanka kéo chiêu một check tầm nhìn trượt rồi. Và vẫn còn đồng tâm về lực ở trong cái đó thì ở đường trên lại tiếp tục khai thác vào vị trí của giành. Quá thiếu cơ động đến từ vị tướng ASIAD này. Và Private phải nằm xuống điểm cục thứ 3 rồi. Đồng tâm hiệp lực đấy, Soju đi bộ ra và Soju vẫn trừng phạt được con rùa. Tiếp tục kéo thêm, Soju vẫn né đi được đến từ cánh Ion Lăng Vân. Để mất thêm tốc biến nữa, Lo cũng đã phải nằm xuống rồi. Và đây là một tình huống giao tranh có vẻ như là thắng lợi cho bên phía của Sri Lanka. Và tôi nói thế hơi sớm khi mà Uranus vẫn lên lưới kiếm Ion cũng đã cứa đi được vị trí của Kavindu. Và bây giờ thì các thành viên đến từ bên phía của Hồng Kông, tất cả các thành viên đều bị yếu máu rồi. Bởi vì là Giang đang bị con Glue bám đầu ở khu vực đường giữa. Và thực sự rằng là Hồng Kông họ đang lại bắt đầu vui chơi giải trí quá đà mất rồi. Còn mạng sắt đào của Giang nhưng lại dành cho ASIAD. Vẫn là ASIAD MVP của Sri Lanka. Anh ta là người kết liễu nhiều nhất, nhiều hạng mục và hỗ trợ nhất luôn. Anh ta cũng luôn là người đi đầu những pha trích map và khiến cho cái KD không được quá đẹp ở cái phần gọi là hạng mạng bị kết liễu. Nhưng không sao, dù gì thì họ cũng đang có thể níu kéo được ván thiếu này tốt hơn ở ván thiếu trước với tình huống kết liễu sắt đao. Nhưng có một vấn đề khác là Proven ở đây anh ta vẫn chưa có điểm số hạng mục nào cả. Ít nhất trận trước thì Quốc còn được một pha được mớm với 2 mạng ở đường trên. Nhưng lần này thì với một Proven thiếu cơ động thì anh ta phải dựng ra một cái gọi là pháo kích cuối qua đủ chuẩn xác và đủ an toàn thì mới sinh tồn được. Mà bây giờ nãy giờ chưa có pha nào giữ chân ổn cả. Hoặc có chăng thì Proven đang farm thì bị quay, còn chưa kịp gọi là tập hợp cùng với cả các cường đội của mình thì ta nằm xuống mất rồi còn đâu. Nên là khó rồi. Thực sự là bây giờ họ vẫn đang phải làm sao để có thể nuôi béo được anh chàng xạ thủ này thì mới có thể có công thắng. Cơ bản là trận này kể cả có nuôi được vị trí của Praven thì cũng quá thiếu hiệu ứng giữ chân lại để khiến cho Praven có thể xả ra được một lượng sát thương tối đa đến từ cái pháo kích hồ quang của mình. Đấy, chứ còn Uranus bật lên cho mình quyền năng hộ thần với cả Chan thì cứ cầm cho mình cái cây rìu này bổ thẳng vào Praven giống như hai tình huống thi đấu trước thì quá khó. Và vừa nói xong ở đây họ tấn công vào vị trí của Disan, người bị kẹt lại là Hasen cùng với đó là Disan, ngay lập tức chứng kiến được kết quả chấn sơn cũng là như vậy. Và quyết định đến từ bên phía của Sri Lanka là họ không đánh ai cả, họ định bắt vào vị trí của Cheung, nhưng mà Cheung đang quá trâu, còn nguyên cái chiêu cuối của vị tướng Uranus ở đây thả đi tuyển kim quy nhưng mà thời gian của cái chiêu thức này nó cũng đã hết rồi. Một mình Uranus đi lượn qua lượn lại giữa 4 thành viên tên của con Hilda nữa, không thể làm gì được, bất lực đến từ bên phía của Sri Lanka. Bây giờ có kéo, chưa có đầu tư quyền lực thì tốc biến chạy đi đến từ Chan rồi, vất đi cho bám cái coi. Lo đang ở đằng sau, có pháo kích qua kết hợp với cả cái kéo rất đẹp, và đây là một combo đang được tạo ra đến từ bên phía của Sri Lanka. Và Praven ngay lập tức đã có cho mình double kill, và điểm yếu của Hồng Kông một lần nữa được lộ ra. Họ vui chơi rất quá đà và bây giờ mới gồng lên cho mình điện thờ khai sơn, Hoàng đổi lại được cho mình thêm. Nhưng mà cuối cùng thì Sri Lanka họ cũng là như vậy, thậm chí là Kavindu làm một cái trò gì đó mà tôi không thể hiểu được, và tưởng chừng như Hồng Kông quăng nhưng mà cuối cùng hóa ra là Sri Lanka họ cũng quăng hơn cả khá nhiều. Pha combat phải nói là rất dài hơi của cả hai bên, nhưng anh chàng Giang vẫn là một điểm sáng rất lớn của Hồng Kông. Anh ta ra vào trong giữa đội hình của đối phương, gọi là khiêu vũ giữa bầy sói đấy, và một con bài Carrier vẫn sinh tồn được sau khi mà Kevin tới. Anh ta nhảy vào giữa cái vòng vây của hai người chơi phía Hồng Kông và Carrier vẫn thành công gọi là sinh tồn được khi mà nhảy vào mũi tốt nhá. Anh ta có pha nhảy mũi ổn để có thể né đi chiêu thức của đối phương, và tự dưng pha đó khiến cho đối thủ phải bất ngờ tới cái mức là phải pau rồi. Có gì đó gọi sai, chúng ta phải pau lại để tìm kiếm một điều gì đó để chúng ta gỡ gạc lại vào thế này. Tôi nghĩ chắc là tình huống đó Kavindu cũng bất ngờ. Đấy, hai thành viên yếu máu rồi mà hai con máu mỏng cơ. Một con carry với cả một con Jianxin. Một con carry với cả một con Soju. Jianxin chạy ra nguyên combo, nguyên cây máu, còn nguyên cả mất dấu, còn nguyên cả trọng tiễn xuyên thấu, và còn nguyên cả một cái thuyền kim quy. Và cuối cùng hóa ra là chật lất hết tất cả các chiêu thức, bởi vì là cái thuyền kim quy là cái chiêu giữ chân lại làm một nhịp choáng ngắt cái nhịp tấn công của hai thành viên của Hồng Kông, cùng với đó là nó cũng có một cái lượng sát thương là khá ổn, thì lại thả tuyển cực kỳ trượt. Và tôi tưởng chừng như rằng là một tình huống thi đấu mà rõ ràng là bên phía của Sri Lanka họ có 3 điểm hạ gục trước và họ chỉ bị mất đi một người chơi là Hasen mà thôi.
Nhưng mà cuối cùng qua đi đổi lại thì họ bị quét dơ khi mà mất đến 4 thành viên và chỉ còn một người về được ở trong tình huống giao tranh vừa rồi. Thật sự là Karian đáp quá tốt, và phát đó cũng không hẳn là anh chàng Kavindu đáp bị trượt mà do Karian né tốt. Anh ta dùng chiêu của mình để nhảy ra khỏi thuyền cung quy, tự dưng là trượt cái thuyền cung quy là xong rồi, coi như là mất cái khả năng giữ chân, và hai đối thủ của họ là sẽ cứ thế gọi là dồn combo ngược vào anh chàng Jiuxin này. Thực sự thì Jiuxin đâu phải con tướng khỏe, nó không hề trâu chút nào cả, và khi mà nó dồn xịt sát thương thì cũng sẽ là lúc mà con bài Jiuxin này vỡ vào ngựa tử, mất đi rất xấu rồi, còn thì chạy đâu, không còn khả năng chạy, không còn khả năng giữ chân, và cũng không có sát thương nữa. Và hiện tại chúng ta quay trở lại với cả trận đấu với phút thứ 10, cũng không có nhiều sẽ đổi, vẫn sẽ là một cái đây cực kỳ tuyệt vời của anh chàng Gen. Còn đây là pha replay trước đó, một mình Gen đáp từ trên xuống dưới, và anh ta thậm chí nhé còn nhảy ra để nhử Braven cơ. Braven dám ra đây là ăn một đáp này, và Hasen thì người trên này cũng gọi là ăn đủ chọn cái khóa kép trước khi mà về được tới nhà của mình, và cũng phải nằm xuống giành mạng thứ 13 cho Hồng Kông. Và cách biệt về tiền tiếp tục được kéo dài thêm một lần nữa với gần 4.000 tiền. Đã có những thời điểm mà Sri Lanka đã giảm nó xuống khoảng hơn 1.000 thôi, nhưng chỉ sau pha có bắt vừa rồi thì mọi thứ đã trở lại với cái mốc ban đầu, và thậm chí là Giang bây giờ có thể nói là một vị thần về sát thương rồi. 722 cấp độ 13, hơn Braven là tận 3 cấp, nhưng đổi lại là Braven có mạng nha. Anh ta cũng có 2 mạng rồi, cũng không phải là quá yếu ở những phút đầu game nữa. Và nói chung là Braven thì ít nhất là cũng đã có thêm cho mình một tình huống double kill, nhưng mà hơi tiếc là ăn 2 điểm vào gục đó thì mới có thể đủ tiền để lên cái thêm vật kiếm đấy. Cho nên là nếu như mà có thêm vật kiếm và sau đó ăn 2 mạng đấy thì tôi nghĩ rằng là Sri Lanka thì đó cũng sẽ là một tình huống mà đổi không quá tệ, bởi vì ít nhất là 4 người chơi kia nằm xuống, nhưng mà Braven đang bắt đầu được xanh sao trở lại, và đây sẽ là một tình huống mà bắt đầu bóc tách đi tất cả những giả trụ ngoài đến từ bên phía của Hồng Kông rồi. Và con lót này nó đang từ từ tiến vào, giả ra thủ với ác linh ngay lập tức câu được chiêu cuối của Niso, và thuyền kim quy được kích hoạt và chỉ có thể làm cho là vị trí của Wang mà thôi. Lượng sát thương gây ra không phải gọi là quá nhiều. Toàn bộ những cái lớp bảo vệ trụ vàng nó đang đều bị bóc tách đi và chỉ còn lại 15 giây nữa mà thôi. Thì cái lớp bảo vệ trụ vàng ở khu vực đường giữa nó cũng sẽ là như vậy. Và tôi nghĩ rằng là nếu như mà Sri Lanka họ pick cho mình một cái đội hình mà nó hợp meta hơn thì có lẽ là họ không phải bị thua đến cái mức, tôi nghĩ rằng là ít nhất là họ sẽ không bị thua về mặt thế trận đến mức như thế này đâu. Bởi vì là điểm hạ gục của họ thì họ vẫn có thể là cân, họ đang khai thác rất tốt cái điểm đánh hơi hừng của đội tuyển Hồng Kông, nhưng Hồng Kông đánh hừng xong họ mắc lỗi thì ngay lập tức họ có thể bình tĩnh lại và họ set up và họ điều lại cho mình những cái thế lính. Còn Sri Lanka thì pick đội hình này thì đúng là khó thật, và họ sẽ cần phải chờ Hồng Kông ít nhất là bị quét sạch đâu đó là khoảng 2 tình huống nữa thì may ra họ mới có thể quay trở lại được trận thi đấu này. Tuy nhiên thì nói đi phải nói lại, nếu như mà Sri Lanka pick đội hình in meta thì Hồng Kông cũng sẽ có những cách counter khác. Họ đang có một pha ban pick rất ổn, họ đánh theo cái lối chơi của Sri Lanka chứ không phải là theo một ý đồ bộc phát nào cả. Vậy nên là khi mà Sri Lanka đổi đội hình khác chứ chắc đã là tài hơn đâu, chứ chắc là họ đã có thể là giữ được cái thế trận này, chứ đừng nói tới việc là cân kèo với mạng gục. Và bây giờ thì mọi thứ vẫn đang là khó dành cho Sri Lanka. Một pha bị bắt vào với chim Kavindu, anh chàng này đang biến về và đang xem đồ thì phải. Anh ta bị chém vài đòn với cái điện thần Khai Sơn rồi, nhưng mới nhận ra là mình đang bị chém, và sau đó thì anh ta mới chạy ra khỏi bụi, nhưng đã quá trễ. Và có thêm cả sự hỗ trợ của người chơi Chan ở phía trên nữa, bọc đầu bọc đít thì khó rồi, Chan đê thôi. Lốt sẽ cần thêm 30 giây nữa, và đó là cái lúc mà Sri Lanka có thể bị vỡ trận hoàn toàn nếu như không thể thủ được cái tấn công nhà tiếp theo cùng với cả Lốt. Tính ra là Hồng Kông có rất nhiều đơn vị nhá. Sau khi có Lốt họ có thêm cả một cái con thủ ác linh từ Bách nữa. Tính ra là 7 chết nhảy vào gọi là vào nhà thì đỡ kiểu gì đây. Và đây sẽ là một tình huống setup lại thế lót đến từ bên phía của Hồng Kông. Bởi vì là Kavindu thì anh chàng này phải nằm xuống mất rồi, và bây giờ cái khoảng thời gian di chuyển ra thì nó hơi khó để Sri Lanka. Tôi nghĩ rằng là Sri Lanka họ đang tính đến cái phương án là họ bỏ đi chỉ vì con lót này. Sẽ cần phải bỏ lót thôi, bởi vì ít ra thì đây là con lót thường thì Sri Lanka chắc là họ sẽ bị mất đi một đường lính siêu cấp thôi. Và nên nhớ rằng Hồng Kông họ không phải là một đội tuyển điều thể lính quá đẹp đâu, và bằng chứng đó chính là ở trong trận thi đấu trước và họ cũng đã lộ ra rồi đấy. Chẳng qua trận thi đấu trước thì đến cái ngưỡng sức mạnh đấy, đến cái khoảng thời gian đấy và mất đi cả 3 đường thì Sri Lanka họ mới gặp khó mà thôi đấy. Cho nên là nói gì thì nói, thì tôi nghĩ rằng là cơ hội của Sri Lanka là vẫn còn, đây là ít nhất khi mà đối đầu với cả Hồng Kông đấy. Chứ còn đâu mà cứ ban pick và cứ thể hiện ra một lối đánh như thế này mà phải gặp cho mình những cái đội tuyển cứng cựa hơn, đặc biệt là Mông Cổ của bảng này, thì không chỉ riêng Sri Lanka đâu mà cả chính Hồng Kông họ cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn, bởi vì Mông Cổ họ là một đội tuyển và họ tận dụng cái sai lầm của đối phương cực kỳ tốt luôn đấy. Còn trong khi đó thì quay ngược trở lại di biến ở trong trận thi đấu này, con lót nó sẽ được triệu hồi ra ở khu vực đường trên, và trong khi đó thì đang đóng băng thế lính lại cả đường giữa và cả đường dưới. Có vẻ như là sau trận thi đấu vừa rồi thì ngay lập tức ban huấn luyện của mình, đó là các tuyển thủ của đội tuyển Hồng Kông, họ đã nhận ra rằng điểm yếu của mình ở đâu, và đây sẽ là một thế mà họ sẽ đặt thế lính tôi nghĩ rằng là ổn cả 3 đường.
Đúng vậy, và cũng có thể là một thế trận đánh endgame luôn nếu như họ setup tốt những cái pha có bắt của mình. Và hiện tại thì phía của Sri Lanka đang nỗ lực để có thể đẩy con lốt này ở phía bên ngoài cổng, không cho tiến vào quá sâu và lấy đi trụ sức đầu tiên ở phía bên trên. Và hai đội còn lại thì Hồng Kông vẫn đang chưa thể nhắm tới quá sâu, mà mình đang lo trụ đường giữa này thì khó rồi, không thể bào được trụ nào cả. Và nếu như họ kéo dài chưa chắc đã phải là một kết quả tốt, vì họ đang có khá nhiều những pha đánh hừng quá và tự dưng tạo cơ hội dành cho Sri Lanka. Và thậm chí trận này thì đường giữa của Hồng Kông cũng chỉ mang tính chất là hỗ trợ với những pha khống chế từ con thủ vệ ác linh mà thôi, chứ sát thương từ lo bây giờ không còn được quá nhiều và đang phụ thuộc vào Giang cùng với cả CJ Wang. Nhưng thực sự thì với hai con bài này cũng đã đủ để có thể là làm thịt hết dàn tướng tanh của đối phương rồi, chứ cũng đừng nói tới là một con đường giữa đủ khỏe nữa. Chiêu thì chỉ cần tròn vai thôi, anh ta với con bài Uranus này chỉ cần lướt qua lướt lại câu đi sát thương của một Vali hay là một Braven là anh ta đã hoàn thành nhiệm vụ. Bật lên cho mình chấn sơn của các biến đù, tìm kiếm được vị trí của Chan, biết được anh chàng này đang đơn độc nên là có thể đuổi theo một nhịp, nhưng cũng chỉ là một nhịp mà thôi, chứ đuổi ra xa hơn là ngay lập tức sẽ có thể một vài những cái điều không may đang chờ họ ở trong bụi cỏ. Thánh kiếm cũng đã có đến từ vị tướng Vexenai trong tay của anh chàng Lo rồi. Nói chung là thế lính đẹp cả ba đường thì tôi nghĩ rằng là Hồng Kông họ nên tập trung dồn toàn bộ cả 5 người vào một đường duy nhất nào đó thôi để họ có thể lấy được một đường lý siêu cấp, chứ còn đâu Hồng Kông kiểu cứ sau mỗi một tình huống sai lầm thì họ mới bắt đầu hiểu ra để họ có thể sửa. Nói chung là vừa nãy thì họ chỉ sửa được rằng là họ làm cách nào để họ set up thế lính đẹp cả ba đường thôi, chứ còn đâu họ chưa thể sửa được việc là bây giờ lính đẹp cả ba đường xong tự nhiên lại tách người ra, tách người đường nào cũng có người, và tự nhiên nó lại vô hình khiến cho đội của Sri Lanka họ đép được lọt. Còn trong khi đó thì đây không phải là một con xạ thủ nữa mà đây là một con sát thủ mất rồi. Bật lên khóa kép và chắc là chưa cần đến 2 giây. Capidu bốc hơi. Tầm này thì Capidu về nhà mở nồi cơm ra cái khóa kép rồi. Rất đáng sợ từ vị trí của anh chàng Giang, bắn quá kinh khủng, thủ vệ linh tung xuống và người trên nằm lại có thể là ASIAD, tôi biết được đầu tư để lùi về được. Sau đó là pháo cách hồ quang của Braven bắn ra khá nguy hiểm nhưng là chưa tài đâu. ASIAD tiếp tục bị nhận Giang và đó là mạng thứ 2 trong phần quát này, và cái nhà chính cũng đang dần mở toang ra trước đội hình của phía Hồng Kông. Mất thêm cả Miseta nữa rồi, chỉ còn lại hai con tướng máu yếu là Braven cùng với ASIAD thôi là Hồng Kông có thể là chiến thắng ở trong trận đấu này và cũng như kết thúc cặp đấu B3 đầu tiên. Và có vẻ thì mọi thứ cũng đang dần tới hồi kết rồi. Họ muốn end luôn đấy. Lại Jim Capidu, anh ta lao ra bật lên Trấn Sơn cùng với kiếm quy, lính đang tiến vào ở khu vực cánh dưới và cơ hội dành cho Hồng Kông vẫn đang là còn. Tuy nhiên họ có đủ quyết tâm hay không thôi, có được phóng nghiệp quang lần 2 nhưng tất cả cũng chỉ để đẩy lính chứ không thể kết thúc được ai cả. Nhưng cái việc ép nhà cũng đang được coi là thành công khi họ chưa để mất đi hoàn toàn thế trận. Nhưng nhìn về số tiền đi 10.000 rồi, một con số phải nói là quá cách biệt, và lúc này thì tôi nghĩ rằng Giang có thể là bán đi đổi đồ được. Anh ta có thể đổi sang Thiên Bất Tử, đổi sang Vương Ổ Đông để có thể gọi là sinh tồn vài mạng ở một combat dài hơi. Đép nhà thành công nhưng mà đổi ngược lại thì Sri Lanka họ phải trả giá những gì? Một con lót và lại là một thế sân bay nữa. Và nên nhớ rằng chính cái con lót sau cái thời điểm mà Sri Lanka, cái nhà chính của họ biến thành một cái sân bay, thì nó là thời điểm mà Hồng Kông họ đã kết thúc đi được trận thi đấu vừa rồi luôn. Cho nên rằng là Sri Lanka tôi đang cảm giác rằng là họ đang gặp khó khăn hơn rất nhiều so với cả trận thi đấu vừa rồi. Bởi vì trận thi đấu này Hasen đã không được chơi khác hơn rất nhiều so với cả vị tướng Atlas mà anh chàng này thể hiện ở trong trận thi đấu đầu tiên. Trong khi đó thì Paraven cũng đã bắt đầu full đồ rồi. Nếu như mà tính cả giây đã mất đi tốc biến đến từ vị trí của Paraven. Đồng tâm về lực từ kích hoạt và ngay lập tức cũng đã có cho mình cái vương viện mùa đông đến từ Lò. Lò là người đầu tiên phải đặt xuống, cho cái đó thì bật lên quá kép đã cố gắng tải nha. Nhưng mà lính và lót không tràn vào và Giang bị hớ rồi. Giang nhảy nhầm cái rồi. Con thủ vệ ác linh nó không được tính là một đơn vị lính mà để cho bạn có thể vào nhà chính một cách nhanh chóng đâu. Tôi nghĩ rằng là Giang tưởng nhầm. Tôi nghĩ rằng là Giang, anh chàng này nghĩ là kiểu khi mà con thủ vệ ác linh của Vexena nó tiến vào nhà chính và trụ bắt đầu tấn công cái con thủ vệ ác linh đấy rồi thì cái tốc độ vào nhà nó sẽ là rất nhanh. Nhưng mà không, nếu như mà vào nhanh như thế thì con Vexena nó lại bá quá. Và chúng ta có thể thấy được rằng là tốc độ bắn nhà đây, chúng ta có thể xem này. Chắc chắn đây là tình huống mà Praven muốn tốc biến lên và muốn di chuyển vào để phá hủy cái nhà chính của đối phương khi mà thấy có thủ vệ ác linh tràn vào rồi. Có lốt đâu, không có lốt. Không, lúc cái thời điểm anh chàng này bắt đầu bắn nhà là lót chưa tràn vào, tất cả đường lính siêu cấp cũng chưa tràn vào, chỉ có một mình con thủ vệ ác linh cùng với đó là Giang mà thôi. Nhưng mà ít nhất thì tình huống nằm xuống vừa rồi thì mới chỉ khiến cho Hồng Kông họ mất đi 2 trụ ở khu vực đường giữa mà thôi. Anh đổi lại là khoảng cách về tiền và giúp cho phía của anh chàng Praven không còn yếu đuối nữa rồi. Tầm này thì một xạ thủ của phía Sri Lanka cũng đang là đầy đủ đồ và một Niso cũng
rất xanh xao, cấp độ đều đã là full nên không có gì so sánh cả. Lên cho mình thêm được cái rực lửa để tránh khỏi những pha sốc đam từ phía của CG Wang cũng như là Giang. Và tính ra thì pha trước đó anh chàng Giang cũng không kịp đổi đồ nhé, anh ta cũng không kịp bật lên cho mình những trang bị bất tử để có thể là câu giờ thêm một chút thời gian và nằm xuống một cách khá đáng tiếc. Mạng sát đao của anh ta rất có giá trị đấy, một pha gọi là 9-2 à, 9-2 và nằm xuống thì tiền tràn về dành cho một cái trận đấu đó dành cho Sri Lanka là rất căng. Và hiện tại sẽ là thời điểm họ cần phải chờ có lớp cường hóa. Họ đã mất đi quá nhiều thời gian rồi, và nếu như càng ngày mất thời gian và gặp thêm nhiều lỗi lầm nữa thì có thể chính Hồng Kông mới là đội tuyển phải để thua ở trong ván thiếu này. Hồng Kông họ không mắc sai lầm này thì họ lại mắc đi cho mình sai lầm khác. Và tình huống mà rõ ràng là Giang bị hớ, và chắc là bởi vì con vạch Sana thì là một vị tướng quá đặc thù, bởi vì không phải lúc nào con vạch Sana nó cũng xuất hiện tại giải đấu đâu. Cho nên chắc là cũng không đọc kỹ chiêu với cả cái chiêu cuối cùng từ vạch Sana này, trong khi đó thì bật lên khóa kép cũng đã tua đi được một đường game của Hasen rồi. Có cho bám cái coi đồng tâm, hiệp lực kết tâm với cả cái kéo của Visita là trượt. Và bây giờ Uranus đang bắt đầu vòng ra tuyến sau, kết tâm với cả quyền năng hộ thần mất đi tốc biến đến từ anh chàng Cheung. Và trong khi đó thì Hasen ở đây phân tách ra đến từ cái nhão nhoen nhoét để giúp cho cái lượng sát thương bị giảm đi với con Glue này. Chưa ai phải nằm xuống đến từ hai đội tuyển cả, và rõ ràng là một thế lính quá xấu. Cùng với đó là đầu tư tất cả những cái chiêu thức ngoại trừ cái pháo kích hồ quang thôi, khiến cho bên phía của Sri Lanka đang không có cách nào để có thể ra can thiệp ở hang lót này cả. Và đây là một con lót cường hóa, một con lót khỏe hơn so với cả con lót trước là rất nhiều. Sri Lanka họ nên lùi về hồi máu và chờ hồi lại cho mình đầy đủ tất cả những cái chiêu thức để có thể suy nghĩ và để có thể set up lại một cái thế lính Death Lord mà thôi. Và cả Hồng Kông cũng là như vậy, họ cũng nên lùi về để chờ lốt, chứ bây giờ lại mất người trước khi nó cường hóa ra thì tự dưng là cái pha lốt này của họ cũng sẽ không còn đủ hiệu quả nữa. Và đây là lúc có lốt đang tiến ra rồi ở khu đường giữa, nơi mà Sri Lanka sẽ phải đau đầu suy nghĩ làm sao để đẩy lùi được vị chúa tể gọi là cường hóa này đang rất kinh khủng. Và hiện tại thì hai đường còn lại cũng đang được đẩy lính nhanh từ Suzu cũng như là Kare dần dần tiến vào khu vực nhà chính của Sri Lanka. Còn lốt đang bị hơi cô độc nha, đúng ra là cần có nhà hộ tống để tăng giáp cho con lốt này. Và người đầu tiên bị nhắm tới đó là Giang ở phía đường trên, nhưng Hasen không đủ trâu, một mình Giang clear quá tốt và anh ta có thể solo cân đôi luôn. Mất đi cả hai người chơi rồi thì có lẽ là hoạt động sẽ tới phần kết thúc thôi. Bật mình vào kích khẩu khoang là đau và có vẻ dọn lính cũng rất ổn nha, nhưng sau khi mất đi tới hai người chơi thì cái nhà chính đang gặp nhiều khó khăn trước một dàn lính xung cấp. Con xe đang bắn là cực kỳ ổn, và lần này có lẽ là Giang cũng sẽ hết rồi gọi là gặp cũng điều hớ nữa. Anh ta sẽ chỉ cần đánh nhà bỏ người thì cũng được khi có đủ sự hỗ trợ của 5 thành viên còn lại từ phía Hồng Kông. Và chiến thắng thứ hai dành cho đội này là cũng xứng đáng, mặc dù là hơi khó khăn một chút. Một tình huống mà cả Hasen của mình nó là cả Ramanayake hay chẳng cả hai người chơi này đều đã kiểu cố gắng dụ cho người chơi có khả năng đẩy nhà nhanh nhất đến từ bên phía của Hồng Kông là anh chàng Giang không được tiếp cận vào cái khu vực nhà chính. Và tính ra là họ làm cái điều đó khá ổn, bởi vì là ASIAD khi mà dựng lên phá kích của quan thì họ cũng đã có thể dọn dẹp được cái tơn lính cường hóa đó, cùng với đó là có lót siêu cấp rồi đấy, cùng với đó là có lót được cường hóa rồi đấy. Nhưng mà thế vẫn là chưa đủ, bởi vì khi mà mất đi cho mình hai vị tướng có khả năng chống chịu một chút ở tuyến trên là Visita của mình đó là Glue, thì một tơn lính nữa đã tràn vào thì ngay lập tức bên phía của Hồng Kông họ nhận ra rằng là điều họ cần ở trong tình huống thi đấu đó là đánh nhà chứ không phải là đánh người, cho nên là họ chỉ cần lùa được hai vị trí còn lại ra khỏi cái tầm bắn của những cái con lính thôi, thì ngay lập tức thì họ chỉ cần phá hủy thì công trình là win, và như vậy sẽ là chiến thắng 2-0 dành cho bên phía của đội tuyển Hồng Kông. Và trong khi đó thì đối với cả đội tuyển quốc gia Sri Lanka họ vẫn là chưa thể tìm ra được cho mình một trận thắng đầu tiên của bảng D này. Và với cách đánh này tôi nghĩ rằng là khả năng đi tiếp của họ đang là khá thấp, vì dù sao ở bảng D cũng chỉ lấy có hai đội tuyển nhất nhì bảng thôi, đúng không? Đúng rồi, còn vị trí thứ ba thì chúng ta sẽ cần phải xét thêm với cả vị trí thứ ba của bảng B nữa. Và nên nhớ rằng là bảng này thì cũng có đến tận đâu đó khoảng 5 đội tuyển cơ. Đấy, cho nên rằng là biết đâu đấy Sri Lanka họ lại thắng nốt hai trận còn lại thì sao? Gặp Mông Cổ Gặp Mông Cổ, còn Mông Cổ còn chưa gặp nữa thì cái này thì hơi khó rồi. Và MVP ở trong trận thi đấu này một lần nữa sẽ gọi tên vị trí của anh chàng Giang. Nhưng mà rõ ràng là Giang sẽ cần phải rất lưu tâm về cái khả năng giữ vị trí của mình, đặc biệt là ở trong những cái tình huống công nhà chính cuối cùng của đối phương. Nếu không thì chính Hồng Kông họ sẽ phải trả giá khi mà gặp những cái đối thủ cứng cựa hơn là đội tuyển Sri Lanka. Hoặc có thể là một pha tự bóp của người trên đường dưới thì sao? Anh chàng lo gọi bảo vào đi bạn ơi, tôi thả thú ác linh rồi, không phải lo đâu. Và Giang cứ thế tin tưởng và nhảy vào. Nhưng thực sự đó là một pha sai lầm, và sau chỗ này họ cũng sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn. Như đã nói, mỗi trận đấu đều sẽ là một kinh nghiệm quý giá cho bất kỳ đội tuyển nào để có thể vươn xa hơn ở trong tương lai. Và đây là tổng quan về trận đấu thứ hai, đó là 22 phút 06, một trận đấu cực kỳ dài, có lẽ là dài nhất từ 3 tới giờ đúng không?
và lượng tiền cũng lên tới rất cao, 72.000 tiền cho phía Hồng Kông và 64.600 tiền cho phía của Sri Lanka. Hai bên đều đã full đồ hết rồi và nói thẳng là tầm này cách biệt không còn là quá lớn, chỉ đơn giản là hai bên giao tranh ra sao thôi. Và sự hơn thua nó đến từ cả những con lính nữa. Lính siêu cấp là quá đông khiến cho phía của Sri Lanka phải đép nhà là chính, cùng với đó là lốt cường hóa. Mặc dù họ đép thành công lốt cường hóa nhưng sau đó vẫn còn lại tới 3 đường siêu cấp, nó cứ tràn vào liên tục và mất thêm cả hai người chơi từ Rama Nazake và Hasen, thì cái hàng tanh gần như đã mở toang dành cho Hồng Kông rồi. Caria không còn nhiều sự nguy hiểm nữa. Và trận này thì thực sự là một pha mà pick Hilda rất chuẩn chỉ của anh chàng Chan nhá. Anh ta lập công lớn ở trong ván thiếu này từ đoạn đầu game. Anh ta cứ đảo hết đường này ra đường khác và nuôi cho Giang thực sự xanh với cái bài Hilda. Còn với Lo thì anh ta cũng thuần hỗ trợ. Anh ta pick con Mexana kiểu như làm chim mồi rồi là khống chế, là hoàn thành nhiệm vụ, sau đó cứ để cho Wang và Giang được cái sát thương là thành công. Còn trong cái đó thì nói chung là tầm này cũng đã bắt đầu full đồ hết đến từ tất cả các người chơi rồi. Đấy, chỉ có mỗi một mình vị trí của Hasen là người chơi đi đảo đường của Sri Lanka là anh chàng này chưa full đồ nốt mà thôi. Và đây chúng ta cũng sẽ cùng nhau được xem về tổng lượng sát thương gây ra, lượng sát thương gánh chịu, lượng sát thương lên cho mình những con rùa, cùng với đó là cái khả năng hồi phục đến từ cả hai đội tuyển Hồng Kông, cùng với đó là Sri Lanka. Và rõ ràng với con Hilda đất với cả con Hilda thì cái khả năng hồi phục đến từ bên phía của Hồng Kông là họ lớn hơn là rất nhiều. Đam thì có vẻ là cân đến từ một con Isia ở trong giai đoạn late game, cùng với đó là cái khả năng đốt rất khó chịu đến từ con Verlia. Đấy, nói chung là giá mà Sri Lanka họ pick cho mình một đội hình hợp meta hơn thì tôi nghĩ rằng là pick một cái đội hình này mà họ cũng kéo được đâu đó là khoảng hơn 20 phút đồng hồ thì nó cũng sẽ là một cái kết quả đáng ghi nhận đến từ bên phía của Sri Lanka. Nhưng mà tại cái vòng loại này thì bảng của Sri Lanka chỉ lấy cho mình đó chỉ là 2,5 suất mà thôi. Đấy, cho nên rằng là tôi nghĩ rằng là câu chuyện của Sri Lanka thì họ sẽ gặp khó rồi. Đấy, nhưng mà tôi thì nếu như mà họ không thể bước tiếp và không thể đến vào Nhật Bản vào tháng 11 năm nay thì đây cũng sẽ là một trải nghiệm của mình, nó sẽ là một cái bài học rất quý giá để biết đâu sau này Sri Lanka họ lại có cho mình một đội tuyển không chỉ riêng đội tuyển quốc gia mà có cho mình một đội tuyển eSports để họ có thể tham gia cho mình những cái giải đấu chuyên nghiệp của Mobile Legends Mobile thì sao? Đúng vậy, cái hậu cần là sẽ phải đưa đội tuyển của mình đi ra nhiều khu vực khác nhau hơn. Có thể đưa các ngoại binh đi thăm dò ở các đội tuyển khác để học hỏi, để có thể trao đổi kỹ năng. Chứ còn nếu như mà họ vẫn chỉ loanh quanh ở trong khu vực quốc nội của mình thì rất khó để có thể đọ lại tay với các khu vực nước lớn khác. Và đừng quên rằng họ còn phải đối đầu với cả Mông Cổ như đã nói ở trong bảng D. Và đây là một cái gọi là gã tử thần rồi ở trong bảng D. Và như vậy thì cái cũng sẽ là kết thúc đi cái hành trình của họ nếu như để thua thêm vào đấu thứ 3. Vì như đã nói là bảng đấu D chúng ta chỉ có 2 đội tuyển cao nhất, và cái cơ hội khi mà thua tới 3 trận đấu mà lại còn thua kiểu 2-0 trắng như thế này thì kể cả hệ số của họ cũng là rất xấu so với cả các đội tuyển khác. Và rõ ràng thì nói chung là chúng ta cũng sẽ gác lại câu chuyện của Sri Lanka cùng với đó là câu chuyện của Mông Cổ sang một bên thôi. Đấy, còn trong khi đó thì quay ngược trở lại với cả cục diện của bảng A thì ngày thi đấu hôm nay, và xin nhắc lại một lần nữa là ngày thi đấu hôm nay thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ chỉ thi đấu một trận duy nhất vào lúc 17h45 đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Campuchia. Và nên nhớ rằng đội tuyển quốc gia Campuchia ngày thi đấu hôm qua cũng đã rất bất ngờ khi đã có thể giành được cho mình chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Myanmar. Và đây là bảng xếp hạng của bảng D, nơi mà chúng ta có Mông Cổ, Pakistan, Hồng Kông, Nepal cùng với đó là Sri Lanka. Thì Sri Lanka họ là đội tuyển duy nhất chưa giành được cho mình bất kỳ một chiến thắng BO3 nào cả, khi mà họ đang hiệu số của họ đang là 0-2 và chính xác hơn là trận thắng thua của họ đang là 0-2 và match rate đang là 0%, cùng với đó là cái điểm của họ đang là -3 mất rồi. Đấy, và qua đó thì chúng ta có thể thấy được rằng là Mông Cổ họ đánh 2 trận họ thắng cả 2 rồi. Thì đây rõ ràng là một cái gã tử thần, và đúng là cũng tôi đang không nghĩ được rằng là có một đội tuyển quốc gia và vùng lãnh thổ nào đến từ bảng D họ có thể làm khó được Mông Cổ cả. Tầm này thì mấy đội tuyển như kiểu Nepal cũng đang rất muốn gặp gọi là phía của Sri Lanka để kiếm được một điểm danh dự, chứ gặp phải Mông Cổ thì sẽ là 0-3 dành cho phía của Sri Lanka thôi. Trong khi đó thì những đội tuyển mà đang có cơ hội như là Hồng Kông, như là Pakistan sẽ cần phải đối đầu nhau để tìm ra người có thể gần nhất với cái tấm vé thứ hai. Còn đó cũng chỉ là câu chuyện bằng D mà thôi. Và nơi chúng ta quan tâm vẫn sẽ là khu vực bảng A, nơi mà những đội tuyển sẽ va chạm nhau để tìm ra các tấm vé tiếp theo, và nơi chúng ta có thể tìm ra các cái thành viên Việt Nam đang chuẩn bị thi đấu ở trong buổi chiều ngày hôm nay. Nhưng đó cũng là một khoảng thời gian khá dài nữa, các bạn có thể gọi là sẵn sàng bật lịch, đặt chuông để không bỏ lỡ cặp trận đấu đó với những màn thi đấu xuất sắc nhất của năm thành viên. Nhưng mà
trước khi mà trận của đội tuyển quốc gia Việt Nam diễn ra thì các bạn vẫn hoàn toàn có thể theo dõi được những cái trận thi đấu của cục diện của bảng khác. Đấy, bởi vì theo như lịch mà tôi nhìn không nhầm thì trước khi mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thi đấu thì hình như vào lúc 16 giờ chiều ngày hôm nay thì phải, thì cũng sẽ có một trận đấu của bảng A được diễn ra. Đấy thì đây cũng sẽ là một cái cơ hội rất tốt để Việt Nam có thể nhìn thấy được cái lối đánh, để Việt Nam của chúng ta có thể nhìn ra được cái cách vận hành của các đối thủ còn lại của bảng A. Bởi vì rõ ràng là khi mà hôm qua mặc dù là tôi với cả anh Trọng Khoa thì không bình luận hai trận thi đấu của đội tuyển quốc gia Việt Nam, nhưng mà khi mà về chúng tôi xem lại thì thực sự cũng rất bất ngờ khi mà chúng ta cũng đã làm khó được đội tuyển quốc gia Indonesia. Ván 1 chúng ta đánh rất nhây, khiến cho Indonesia phải rất chật vật thì họ mới có thể kết thúc đi được ván thi đấu đó. Cho nên là bắt buộc đến ván đấu thứ hai thì đội tuyển quốc gia Indonesia họ đã phải bung ra tất cả những cái bài vở, tất cả những cái con tướng mạnh nhất của từng vị trí họ mới có thể hạ gục được Việt Nam của chúng ta. Và đó là tất cả những diễn biến của cặp trận thi đấu đầu tiên của ngày thi đấu hôm nay, và chúng ta sẽ nghỉ ngơi trong giây lát trước khi đến với cả trận thi đấu tiếp theo. Mong quý vị và các bạn đừng đi đâu cả, bởi vì chúng tôi sẽ quay trở lại sớm thôi.
this matter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
Vâng, xin chào các bạn đã quay trở lại đối với chúng tôi để mà cùng tiếp tục theo dõi những diễn biến ở trong khuôn khổ của giai đoạn vòng loại giải đấu Asian Games Esports năm 2026. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đảo qua khu vực Trung Đông để mà cùng đến với những cái trận đấu nơi mà theo những thông tin chúng tôi nhận được đang có 4 đội góp mặt, nhưng ở thời điểm hiện tại chỉ có duy nhất một đội có điểm mà thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với cặp trận so tài giữa những cái tên đó là bên phía của Kyrgyzstan đối đầu với cả Uzbekistan. Một cái cặp trận đấu mà ngày hôm nay họ mới có cho mình những cái trận đấu đầu tiên. Đây là cặp đấu của một bảng đấu ở khu vực Trung Đông với sự góp mặt của 4 đội tuyển. Và thực sự phải nói bảng đấu của khu vực Trung Đông cũng là một trong những bảng đấu rất là nhẹ thở khi mà 4 đội tuyển tham dự mà có tới tận 2 slot để mà cho tham dự. Đối với bảng C thì chúng ta cũng có được cho mình đó là 4 đội tuyển với thể thức thi đấu sẽ là đánh vòng tính điểm thôi. Trong tính điểm. Và cũng là tương tự là như vậy, ngày hôm qua giống như biên tập viên Xuân Khánh đã nhận định thì chúng ta mới chỉ có một cặp trận đấu giữa Kazakhstan đối đầu với lại Tajikistan với điểm số đầu tiên và phong độ đến từ Kazakhstan vẫn đang hủy diệt hơn rất là nhiều so với đại diện đến từ Tajikistan. Và đây cặp trận đấu ngày hôm nay cũng sẽ là hai đội tuyển còn lại đến từ khu vực bảng C, đó là Uzbekistan cùng với lại Kyrgyzstan. Đây cũng là hai đội tuyển mà mới lần đầu ra quân thôi, chúng ta chưa biết được cái thực lực của họ đến đâu và có nhiều cái bài đánh như thế nào để có thể xem xét rằng ở cái bảng đấu C này có những cái sự thay đổi về cái điểm số sau ngày thi đấu thứ hai ngày hôm nay hay không. Và rõ ràng thì cũng sẽ cần thêm một khoảng thời gian nữa để đến với phần bán pick. Còn đội tuyển Việt Nam của chúng ta, nhắc lại một lần nữa, chiều nay chúng ta sẽ có một cặp trận đấu vào lúc 17 giờ 5:30 tức là chiều ngày hôm nay với đội tuyển đến từ Campuchia. Vâng, ngày hôm nay chúng ta sẽ có một cặp trận đấu để mà quyết định. Ở thời điểm hiện tại chúng ta vẫn đang có quyền tự quyết trong cái việc giành lấy tấm vé để lọt vào top 5 tại giai đoạn vòng loại của ASIAD năm 2026 để mà có thể có được cho mình cái hành trình để mà đi tiếp. Còn ở trong giai đoạn này thì chúng ta đang có cho mình những cái trận đấu nó ở trong cái khuôn khổ của các vòng loại ở các bảng đấu khác. Đấy. Và một thông tin để cho các bạn có thể lưu ý là kể từ ngày thi đấu hôm qua chúng ta đã có cho mình đó là những cái trận đấu ở phiên bản mới của mùa giải thứ 41. Nhưng có một cái điều mà rất nhiều những bạn theo dõi giải đấu đã đặt câu hỏi rằng là ở phiên bản mới này chúng ta đang được trải nghiệm một cái chế độ chơi với rất nhiều những cái tính năng mới của phiên bản mới. Vậy thì tại sao không có đội tuyển nào pick Hirara? Bởi vì đơn giản là ở trong phiên bản này thì chất tướng sát thủ Hirara đã bị cấm khỏi giải đấu. Đúng rồi. Bởi vì vừa mới ra với mắt cái thôi. đúng rồi, vừa mới được cho ra mắt, cho nên là nó sẽ chỉ cập nhật những game, sẽ chỉ cập nhật những cái tính năng mới, những cái cơ chế mới, tăng giảm sức mạnh của những cái vị tướng đang có. Còn với vị tướng sát thủ mới như là Hirara thì ở thời điểm hiện tại vẫn tạm thời đang được cấm và chưa xuất hiện ở trong giai đoạn vòng loại của ASIAD năm 2026. Còn vào đến vòng sau thì có lẽ cô nàng này sẽ được xuất hiện hay không, chúng ta sẽ cùng chờ xem. Và đây là layup đến từ các thành viên của đội tuyển quốc gia Uzbekistan với Zotop. Vâng, các bạn có thể đang nhìn thấy ở trên màn hình. Đây là line-up của các tuyển thủ đến từ khu vực Uzbekistan. Và tôi có thể đọc sơ qua để cho các bạn có thể xem được line-up đến từ các tuyển thủ của Uzbekistan. Chúng ta có lẽ là có thể xem lại bởi vì theo thông tin chúng tôi đang chưa có ở trên những cái kênh dữ liệu của chúng tôi thì đang chưa cập nhật. Các bạn có thể tôi lại một chút để mà các bạn có thể theo dõi của các thành viên đến từ Uzbekistan. Còn đây là line-up của đội tuyển quốc gia Kyrgyzstan với những thành viên với tên gọi là Ulu, Askabekov, Mibekov, đây là Kanbaev và cuối cùng là Sekenov. Những cái tên gọi rất là đến từ khu vực Trung Đông cũng như là đến từ khu vực ECA của Mobile Legends và bang chúng ta. Và đối với các tên gọi này thì trong game thực sự sẽ làm phần nào đó làm khó được cái phần bình luận của chúng tôi, nhưng mà chúng tôi sẽ rất cố gắng. Đây là giải đấu thể thao đại hội thể thao châu Á, đâm ra là cũng sẽ có cái việc mà các tuyển thủ không sử dụng nickname mà thay vào đó họ sẽ sử dụng tên thật của mình để thi đấu. Chỉ xác là như vậy rồi. Và cũng đang đến từ các gương mặt đến từ đại diện bên phía team của Kyrgyzstan. Đây là một đội tuyển mà tôi thấy được cái sự nói chung là thế nào là cái gương mặt họ cũng đang rất tập trung và căng thẳng, không giống với đội diện của Kazakhstan ngày thi đấu hôm qua. Và cái phong độ của Kazakhstan ngày thi đấu hôm qua cũng tương xứng với cái tinh thần thi đấu của họ, tức là sẽ rất là thoải mái, có những cái nụ cười sớm. Còn đối với đại diện bên phía team của Kyrgyzstan thì họ biết được, chắc là họ biết được cái đội tuyển đối thủ của mình trong cặp trận đấu ngày hôm nay sẽ rất là cứng, và đâm ra họ đang tập trung rất nhiều từ cái phần bán pick và trao đổi với lại huấn luyện viên của mình. Bảng đấu C này cũng chỉ có được cho mình đó là một cặp trận đấu vào ngày hôm qua mà thôi. Ngày hôm nay sẽ có thể nói là nhận định được một phần nào đó về cái thứ tự và có thể xác định được hai đội tuyển có tỷ lệ cao ở lại với vòng đấu C tại giải đấu ASEAN Games lần này. Thông tin về hai đội tuyển Kyrgyzstan cũng như là Uzbekistan ở trong ngày thi đấu hôm nay chúng ta chưa
có thể nắm được, bởi vì đây cũng là trận đấu đầu tiên của họ tại giải đấu lần này. Chúng ta sẽ cần phải thông qua cặp trận đấu này để mà có được thêm thông tin chi tiết về các đội tuyển đến từ khu vực Trung Đông, để xem gọi là trình độ mặt bằng chung cũng như là cách chơi của các đội tuyển đến từ khu vực này như thế nào. Ở trong trận thi đấu trước đó thì chúng ta cũng đã thấy được rằng là các đội tuyển ở trong các cặp trận đấu trước đó cũng đã mang đến cho chúng ta một cái trải nghiệm, nhưng mà tuy nhiên tôi đánh giá là mặt bằng chung của Mobile Legends Bang tại những khu vực này nó đang vẫn còn một cái khoảng cách nó chênh lệch so với các đội tuyển ở khu vực Đông Nam Á mà ngày hôm qua chúng ta có theo dõi. Đặc biệt là ngày hôm qua chúng ta đã thấy được cái sự vượt trội so với phần còn lại đến từ đội tuyển quốc gia Philippines với team Liquid Philippines, khi họ dễ dàng đè bẹp tất cả những đội tuyển họ đối đầu. Thật ra là họ ngày hôm qua mới chỉ đối đầu với mỗi mình Malaysia mà thôi, và họ đánh bại một đại diện đến từ một quốc gia cũng có nền Mobile Legends bang phát triển thuộc top 3, top 4 thế giới ở thời điểm hiện tại một cách quá dễ dàng. Ngày hôm qua thì Indonesia cũng đã có được cho mình 2 chiến thắng. Họ giành được một chiến thắng trước Campuchia thì phải vào một chiến thắng trước đội tuyển Việt Nam của chúng ta, và tạm thời xếp ở ngôi vị nhất bảng với 2 cặp trận đấu toàn thắng. Đứng bên dưới là team Philippines, nhưng mà Philippines ngày hôm qua mới thi đấu một cặp trận mà thôi. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta đứng thứ 4 bằng hệ số bằng điểm số, nhưng mà thua hệ số so với một đội tuyển hình như là Myanmar thì phải. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng quay trở lại với cuộc so tài giữa Uzbekistan đối đầu với cả Kyrgyzstan. Uzbekistan sẽ là đội tuyển được cấm chọn trước trong ván thi đấu này. Bản đồ lúc nãy anh Văn Trung kịp nhìn là bản đồ gì không nhỉ? Bản mây bay. Bản đồ mây bay, Flying Cloud. Vâng, một map thi đấu rất nhiều cái sự biến động đến từ cặp trận đấu này, với việc mà máy bay xuất hiện ở khu vực nhà chính đưa các vị tướng có thể xuất hiện ra trở ngược lại phần đường sớm hơn và tiết kiệm nội năng nhiều hơn. Ở phiên bản cập nhật gần đây nhất thì cái lối đi rừng và các vị tướng như Linh, chính Linh ngày thi đấu hôm qua mà anh chàng Todo đến từ đại diện Việt Nam chúng ta đã sử dụng nó, và để xem là liệu là với cái phần comeback trở ngược lại như thế này, một vị tướng đã bị lãng quên đi quá lâu rồi, liệu có trở lại thành một cái meta hay không? Đó là câu chuyện mà các đội tuyển sẽ cần phải đưa ra ở cái lần cấm chọn của mình. Bên phía team của Uzbekistan họ cấm đi cho mình đó là Foreigner, Universe cùng với lại Yushin. Họ cấm khá là meta mà thôi. Các vị tướng mạnh ở thời điểm hiện tại, Yushin thì bị giảm đi một chút về cái việc tiêu tốn nội năng nhiều hơn, nhưng cái khả năng đi đường, đè đường của vị tướng Yushin này vẫn tương đối là khó chịu. Thả ra Faya, như vậy sẽ không phải là một vị tướng như là Bang Vito, bởi vì Bang Vito đã bị cấm đi rồi, và thay vào đó là một vị tướng Faya. Chúng ta chưa biết được đây sẽ là Faya được kinh nghiệm hay sẽ là một con Faya đi đường vàng, bởi vì cái đợt chỉnh sửa gần đấy nhất giảm sức mạnh thì Faya bị giảm đi cái chiêu cuối, đúng không? Cái tầm bay vào đến từ chiêu cuối, nhưng vẫn có một cái lượng sức mạnh để có thể xuất hiện ở khu vực cánh đường vàng để nhiều hơn. Vâng, có sự xuất hiện của Freya đến từ bên phía của Uzbekistan. Ngay lập tức bên phía của Kyrgyzstan họ đưa ra những lựa chọn nhằm cao tờ đi cái khả năng cũng như là cái tầm hoạt động của vị tướng đấu sĩ, có khả năng chuyển đổi kỹ năng từ cận chiến thành đánh lan tầm xa. Đó là Glue, và kèm theo đó là YV, những vị tướng có nhiều hiệu ứng khống chế, và kèm theo đó là khả năng kiểm soát ở trong những cái tình huống giao tranh tổng. Pick như thế này thì bên phía của Kyrgyzstan có lẽ là đang muốn hướng đến những cái tình huống team fight với đông thành viên ở giai đoạn đầu game. Trong khi đó thì bên phía của Uzbekistan họ đang ưu tiên lựa chọn những nguồn sát thương ở trong đội hình của mình ở ván thi đấu này. Với cái việc lựa chọn con bài Harris và đưa vào đội hình như thế này thì đây chắc chắn sẽ là một cái con Freya được đẩy lên đường kinh nghiệm. Trong khi đó sẽ làm cái con Harris đi đường vàng. Như vậy là bên phía của đội tuyển quốc gia Uzbekistan họ đã ưu tiên lựa chọn cả 3 vị tướng sát thương luôn. Rừng với Hurley, đường vàng với Harris, và kèm theo đó là vị trí đi đường kinh nghiệm với Freya. Như vậy họ sẽ chỉ cần bổ sung 2 vị trí ở khu vực đường giữa và kèm theo đó là một vị trí ở khu vực đảo đường. Nhưng mà tuy nhiên nhìn vào đội hình của Uzbekistan, họ đang hơi mỏng và lượng sát thương ở giai đoạn đầu game ở những cái tình huống giao tranh trước cấp độ 4 ý là đang hơi thiếu nha. Họ sẽ cần một vị tướng pháp sư có khả năng mang đến những cái hiệu ứng khống chế, và kèm theo đó là một chất tướng đảo đường đủ cứng để mà có thể gọi là tạo ra cái thế để cho Harris cũng như là Freya chơi, giống như là những gì đội tuyển Việt Nam của chúng ta làm ngày hôm qua với con Freya trong tay của Tấn Lâm và chất tướng Irithel trong tay của Việt Anh được quẩy. Bên phía của Kyrgyzstan họ sẽ đưa ra cho mình lựa chọn cuối cùng. Trái ngược với cả bên phía của Uzbekistan thì Kyrgyzstan họ đang lựa chọn một đội hình rất xui thịt với những chất tướng sở hữu chất thép ở tuyến trên. Đó là một con Basia đi rừng. Và với con Basia đi rừng như thế này thì ở giai đoạn đầu game con Hurley đến từ bên phía của Uzbekistan sẽ cần phải cẩn thận với những cái tình huống ném ma thuật tử thần, bởi vì nó sẽ không có sát thương đâu. Chính xác rồi, đó là cái đợt giảm sức mạnh cũng khá nhiều vào vị tướng Hurley đi rừng. Tuy nhiên thì Basia cũng là một vị tướng quá cứng cáp để Hurley có thể lựa chọn làm mục tiêu. Glue cũng tương tự là như vậy. YV thì có thể là giữ vị trí farm một cách an toàn ở trong tầm trụ của mình với sự bảo kê tầm nhìn thì từ 2 chất tướng rất là sôi thịt đã được lấy đến từ bên phía team Kyrgyzstan. Và chúng ta có được cho mình đợt cấm vào Valentina như vậy thì cái khả năng xuất hiện thêm một cái combo ở khu vực đường trên với Sora
hoặc sẽ là một A-lead có thể được lấy đến từ bên phía team của Kyrgyzstan để phối hợp cùng với một cái thao túng tổng thể bàn cờ của YV ở trong cặp trận đấu này. Họ cấm đi rất nhanh, đó là Lydia. Vẫn tương tự là như vậy thôi, đã hở ra 3 vị tướng theo liên hướng sát thương rồi, vẫn thiếu đi đường giữa và vị trí đi drum, đâm ra thì cứ nhắm vào hai cái vị tướng còn vai trò còn thiếu này đến từ bên phía team của Uzbekistan để có thể là hạn chế đi mà thôi. Ngược lại thì Uzbekistan họ sẽ cấm đi cho mình vị trí xạ thủ đường vàng để thực hiện cái bài đánh combat tổng, đó là Closs. Cấm đi cho mình đó là Closs rồi. Lời cấm cuối cùng sẽ được đưa ra đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Họ đang nhìn vào vị trí đi đường giữa, kèm theo đó là chất tướng đi đào đường đến từ bên phía của Uzbekistan. Tôi nghĩ ở thời điểm hiện tại nếu như mà đã cấm như thế này thì cấm nốt thêm một vị trí pháp sư nữa đi, God chẳng hạn, và đó là God được cấm đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Pháp sư đường giữa lúc này đã bị giới hạn đi tương đối nhiều rồi. Tôi nghĩ với cái lượng sát thương đã khá nhiều sát thương phép như thế này thì bên phía của Uzbekistan họ sẽ cần phải mang đến một vị tướng pháp sư mà theo thiên hướng đánh kiểm soát hoặc là gây một lượng sát thương chuẩn. Đáng nghĩa ra cái con God ở trong map thi đấu này là khá phù hợp với những combo đến từ bên phía của những chất tướng mà bên phía của Uzbekistan đang có, nhưng God đã bị cấm đi. Và trong khi đó thì Uzbekistan họ cấm đi bộ đôi Claude cũng như là Bruno. Như vậy thì Kyrgyzstan họ cũng đang bị hạn chế tương đối nhiều ở chất tướng đi đường vàng. Và đó là ASIAD được xuất hiện ở khu vực đi đường kinh nghiệm, cũng là một chất tướng theo thiên hướng băng càn vào giao tranh để mà câu kéo kỹ năng đến từ bên phía của Uzbekistan. Chúng ta đang thấy hai lượt cấm chọn tương đối là đối lập của cả hai đội tuyển. Uzbekistan thì họ đang rất nhiều sát thương, họ đang cực kỳ mỏng, họ đang cần những chất tướng để mà có thể kéo game về lên, giống như những gì đội tuyển Việt Nam của chúng ta làm hôm qua. Và họ lựa chọn phương án đầu tiên là Thiên, khá ổn, bởi vì Thiên là một trong những cái vị tướng có thể gây sát thương tầm rộng lên những cái chất tướng đánh tay gần như là những chất tướng mà Kyrgyzstan đã lựa chọn. Nhưng một chất tướng Ram có chất thép ở trong đội hình sẽ là một vị tướng mà bên phía của Uzbekistan cần lựa chọn. Atlas đang được thả ra, một con Atlas khá đẹp để mà có thể gom được cả ASIAD, gom được cả Basia và Glue vào nếu như cần thiết, và có thể dễ dàng đào thoát nữa. Liệu người chơi đảo đường đến từ Uzbekistan sẽ lựa chọn vị tướng nào đây? Đây là Châu, một vị tướng có thể make play về cho những người đồng đội của Uzbekistan được chơi, nhưng pick con Châu như thế này thì rất mỏng. Và cầm cái con Châu như thế này thì sẽ không có thế để cho Hurley của người chơi đi rừng đến từ Uzbekistan có thể chủ động ra vào giao tranh. Đây là một đội hình thuần kỹ năng đến từ Uzbekistan được lựa chọn ở trong ván thi đấu này. Họ rất mạnh, nhưng mà tôi có cảm giác đây là một đội hình mạnh ai nấy chơi. Trong khi đó thì bên phía của Kyrgyzstan, lựa chọn của họ sẽ là một con bài Granger. Nhưng thật ra lựa chọn con bài Granger trong ván thi đấu này thì tôi cảm giác hơi khó bắn, bởi vì Uzbekistan đội hình của họ cũng thuộc dạng nó cũng không phải là lao vào xong sôi thịt đi, rất cơ động đến từ rất nhiều vị tướng. Châu cơ động, Hurley cơ động, Freya cơ động, Herrick cơ động, và Thiên thì nó không cơ động nhưng mà nó chẳng bao giờ có trong giao tranh cả. Vì thế cho nên là lựa chọn xạ thủ đến từ bên phía của đội tuyển này tôi đang có cảm giác như là nó đang không phù hợp lắm. Nhưng rõ ràng con bài Granger trong tay của anh chàng Ulu sẽ được sự hỗ trợ với những cái chất tướng nhiều hiệu khống chế như là ASIAD, như là Basia, thậm chí là cả Glue và YV. Cho nên tôi nghĩ con ASIAD ở trong ván thi đấu này sẽ chơi được, và điều kiện thắng đến từ Kyrgyzstan dĩ nhiên rồi sẽ là một cái con Ranger có đầy đủ stack cộng dồn đến từ cái thiên phạt kiếm. Còn điều kiện thắng đến từ bên phía của Uzbekistan sẽ là bộ đôi Herrick cũng như là Freya được chơi. Nhưng mà ở giai đoạn đầu game là Hurley trong tay của Mamarasulov là bắt buộc anh ta phải ganh được. Chính xác rồi. Đối với con Hurley sẽ cần phải tạo được áp lực rất lớn ở giai đoạn đầu game và cần phải ganh vào các vị trí quan trọng đến từ vị trí đối phương dùng sát thương, đặc biệt là vị trí của Ranger. Khi chỉ cầm cho mình một cái tốc biến thôi, có thể khai thác các tốc biến đó trước. Đây sẽ là vòng rừng đầu tiên. Với sự thay đổi bản cập nhật mới nhất thì chúng ta thấy được là ăn rừng nó sẽ khác đi, nhưng tốt hơn. Đó là một tình huống mà cả 3 vị trí bên phía team của Kyrgyzstan di chuyển đến khu vực đường trên, mất rất nhiều máu đến từ Freya, đầu tư cả phản kích rồi, và đây sẽ là chiến công đầu dành cho Glue trong tay của Berov, và đó là một tình huống đi chặn lính hơi cao. Bây giờ thì có một chút cái sự quấy rối đến từ Châu nhưng không đáng kể lắm, vẫn có thể rút lui về một cách thành công. Bào máu tầm xa đến từ Son, nhưng chỉ mang tính chất là tạo áp lực để cho bộ đôi Ram và mid đến từ bên phía team của Kyrgyzstan không đi thêm, di chuyển đi thêm để xuống khu vực đường dưới mà thôi. Và một tình huống đi cutting lane nhưng không thành công đến từ Freya, và có đó mang về lợi điểm dành cho bên phía của Kyrgyzstan. Lúc này thì Senikov đang rất tự tin với con bài ASIAD của mình. Một pha lấy tầm nhìn đến từ Châu trong tay của Yuriev, và sau đó anh ta di chuyển lên đường trên. Chưa quyền đạo đã có nhưng mới nhịp 1 thì ngay lập tức ASIAD trong tay của Sekenov đã tốc biến về để tránh một cái tình huống bị cấu đi nhiều máu. Rõ ràng một tình huống tốc biến theo thiên hướng khá an toàn
Nhưng với việc mất đi cho mình đó là cái tốc biến này thì 30 giây nữa tình huống cạnh tranh rùa sẽ không có tốc biến đột biến đến từ vị trí của ASIAD. Phía bên này thì lăn một pha chiêu một lên đến từ ASIAD trong tay của K3F, nhưng không tìm kiếm ra được thành viên nào đến từ Uzbekistan cả. Đánh rất an toàn đến từ team xanh. Và lúc này đây thì chỉ còn 13 giây nữa thôi, con rùa đầu tiên sẽ xuất hiện ở trong map thi đấu này. Chúng ta cùng nhìn xem, săn với con bài dây chuyền ở đường giữa vẫn chưa có level 4 này. Yoriev cũng là như vậy. Trong khi đó thì Rustavov vẫn level 3 mà thôi, chỉ có một mình Mambarasulov với con bài Harley là có level 4. Giao tranh đang được triển khai ở trong tình huống này. Vô hỏa không đẹp lắm, không giữ chân được. Đó là con bài Glue, nhưng người nạp lại là Sekenov. Khi mà con bài Alot này đã mất đi cho mình đó là cái tốc biến ở khu vực đường trên. Và nó mở ra cơ hội để cho Uzbekistan có thể lấy đi cho mình đó là cái con rùa trong ván thi đấu này. Nhưng K3F có mặt ở đây với một con Vasia cạnh tranh rùa. Và người cạnh tranh được là đại diện đến từ Kyrgyzstan. Giao tranh được nổ ra ở đường trên. Freya đang quạt nhưng Rustavov không có chiêu cuối. Freya làm gì thế này? Anh ta lởn vởn một thôi một hồi, nhưng đến tình huống cạnh tranh mục tiêu lớn anh ta không có chiêu cuối. Để rồi khi anh ta biến về thì anh ta mới có chiêu cuối, nhưng đó là vô nghĩa khi mà bên phía của Kyrgyzstan đã có được cho mình đó là cái con rùa trong ván thi đấu này rồi. Áp lực là tốt. Một tình huống trừng phạt không thành công được con rùa đến từ Mamar Solos, nhưng rõ ràng thì anh ta đã có một tình huống mà tìm kiếm được pháp sư với phía team của đối phương. Quitan tạm thời sẽ bị hạn chế đến nguồn sức mạnh và cái độ tăng tiến trang bị dành cho YV, nhưng đã có được cho mình mỗi bên đều là một phần thưởng riêng. Bây giờ thì đang tiếp tục mở khu vực đường dưới. Đó có một tình huống mà Glue đứng tanh rất cao để đảm bảo rằng cái góc farm dành cho Ranger sẽ là một góc farm an toàn khi Châu đang lởn vởn ở đây. Có khá nhiều cái lượng tầm nhìn. Harley cũng bắt đầu di chuyển xuống rồi. Bên phía team của Kyrgyzstan cần phải rút lui về. Họ chủ động rút lui về để né đi cái khả năng bị bắt lẻ, bắt ganh đến từ cả Châu của vị trí của Harley. Đây là hai vị tướng mà bắt lẻ rất là khỏe. Sẽ cần thêm một chút thời gian nữa, nhưng cái vấn đề bây giờ là đang thiếu đi khả năng chống chịu. Vì vậy mà Châu sẽ cần phải đặt bản thân của mình vào các cái tình huống đi lấy tầm nhìn là rất là mạo hiểm. Ở bên phía bên kia thì họ có hai vị tướng có thể lấy tầm nhìn tốt đến từ Basia cùng với một con bài Glue để đem đến cái khoảng trống an toàn dành cho xạ thủ và pháp sư của mình. Chính xác là như vậy rồi. Trận đấu đang ở trong giai đoạn được triển khai chậm hơn đến cả hai đội tuyển, nhưng đó chỉ là một tình huống chậm giữa cơn bão đang ập đến dành cho Kyrgyzstan, khi mà đó là một tình huống backplay tốt đến từ anh chàng Yoriev với một pha tốc biến trên quyền đạo, và sau đó là Mãnh Long Quá ra ngược về để kiến tạo cho người đồng đội của mình một pha kiến tạo hơn cả một cầu thủ kiến tạo bóng đá. Và đó là mạng thứ 3 đến từ bên phía của Uzbekistan. Họ đang vượt trội hơn đối phương khoảng chừng là 1.000 tiền, nhưng đây vẫn là một cái khoảng cách được đánh giá là không quá áp lực dành cho Kyrgyzstan ở trong ván thi đấu này. Nhưng mà nên nhớ rằng Sekenov với con bài Alot, anh ta đang bị khai thác khá mạnh ở khu vực đi đường kinh nghiệm, đã phải lên bảng điểm số tới 2 lần rồi. Và lúc này đây thì con rùa thứ hai đã xuất hiện rồi. Kyrgyzstan đang đứng ở đây với 5 người. K3F đang có mặt ở đây, hất tung được 2 người. Phượng Oan Nộ Hòa khá đẹp, nhưng Sekenov đang lao vào giao tranh với con Alot. Rustavov cũng đã xuất hiện ở đây với Freya, người lên bảng điểm số lại là Alot. Alot đến từ Kyrgyzstan, anh ta hơi tạ và anh ta bày màu rồi. Bên phía của Kyrgyzstan lần lượt nằm xuống khi mà họ không tìm được đến nhau. Mang tiếng là pick Alot trong tay của Sekenov để kiến tạo, nhưng hóa ra là anh ta kiến tạo cho đội bạn để tiễn 3 thành viên người đồng đội của mình, tính cả anh ta là 4 lên bảng điểm số. Con rùa này thuộc về cho đại diện đến từ đội tuyển quốc gia Uzbekistan, và chúng ta đã bắt đầu thấy được bước ngoặt của ván thi đấu này được thiết lập với chênh lệch là gần 3.000 tiền, chính xác hơn là gần 4.000 tiền, và Uzbekistan vươn lên dẫn trước với tỷ số 7-1. Và xem lại cái pha tạ tấn này đến từ vị trí của Alot trong tay của Sekenov. Anh ta có trung thư chả phái, chỉ trúng một đúng một con quái nhỏ mà thôi. Anh ta đã 0-3-1 rồi, chỉ cần cố gắng 7 mạng nữa là có thể vượt được Ngày. Và có một cái tình huống mà đường trên bị khai thác nhiều đến như vậy thì tâm lý cũng là một phần bị ảnh hưởng đến từ người chơi được kinh nghiệm bên phía team của Kyrgyzstan. Bây giờ thì cũng đang quanh quẩn với nhau ở khu vực đường giữa, tìm một cái cơ hội để có thể giao tranh. Rõ ràng là với cái đội hình sôi thịt hơn, những cái lối vận hành đến từ bên phía team của Kyrgyzstan họ đang đi sau hơn rất nhiều so với chân sút đến từ Châu trong tay của Joviev. Và 75 giây rùa ra thì thời gian này cũng chỉ mang tính chất là đi lấy tầm nhìn, sau đó để xem là dừng bên phía team của Kyrgyzstan sẽ di chuyển theo hướng nào mà thôi. Hình như là họ đang muốn khai thác tiếp tục vào vị trí của Alot. Đường dưới có solo kill. Như vậy thì Uzbekistan gần như thắng lợi trên mọi đường. Harris đã bắt đầu đạt được những sức mạnh sớm của mình với pha solo vừa rồi. Thanh tẩy còn nguyên. Như vậy thì trong tình huống giao tranh rùa tiếp theo ở khu vực đường dưới, chắc chắn bên phía team của Uzbekistan là đội tuyển có lợi hơn về mặt sát thương. Và một khoảng cách chênh lệch rất lớn đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Uzbekistan. Và trong khi đó thì Zoto tiếp tục có một tình huống dọn xong cho mình, đó là cái trụ vàng đầu tiên ở khu vực đường dưới. Một con Ranger trong tay của anh chàng Ulu đến từ Kyrgyzstan rất là thọt.
KDA 0-1. Mặc dù các bạn nhìn vào các bạn có thể thấy là không quá thọt khi mà anh ta mới chỉ có được cho mình một lần lên bảng điểm số, nhưng nhìn vào cái thế trận lúc này đây, chênh lệch 4.000 tiền, dẫn trước 8-1, kiểm soát được cho mình đó là một tình huống một rùa mỗi bên. Nhưng rõ ràng với một cái con Ranger trải qua gần 7 phút chơi game mà không có được một mã hạ gục nào cả, đồng đội của anh ta cũng không giao tranh thắng, nó sẽ làm cho cái con Ranger này nó dần trôi qua cái khoảng thời gian vàng để vị tướng xạ thủ này có thể được chơi game và được cánh team. Bây giờ điều kiện để cho Ranger trong tay của Ulu giành được chiến thắng, tôi xin lỗi, để giúp cho anh ta được xanh 9 thôi nhá, chứ đừng có nói là giành được chiến thắng, là đang vô cùng khó khăn. Anh ta cần phải có được mã gục và quan trọng nhất là anh ta cần phải tích được cái stack cộng dồn đến từ cái thiên phạt kiếm. Mà hình như tôi vừa mới nhìn thấy thì anh ta cũng vừa mới lên cái thiên phạt kiếm xong. Thế thì đây sẽ là một cái hành trình rất dài dành cho bên phía của Kyrgyzstan khi họ đang chơi một đội hình nhất xạ tứ nô. Còn trong khi đó thì Uzbekistan họ đang để cho bên phía kiểm soát trước. Mạnh Long có ra được kích hoạt đến từ vị trí của Châu, và Sekenov đang bị chọn là mục tiêu, đã có rùa và con rùa này dành cho các thành viên đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Nhưng người lên bảng điểm số đầu tiên lại là Granger. Rồi sau đó Mibekov với YV cũng đã phải đập lại rồi. Dê Thiên họ anh chàng Son này lấy được thêm một mạng nữa đến từ vị trí của Askabekov, và 3 thành viên đến từ Kyrgyzstan một lần nữa lên bảng điểm số. Tất cả những gì họ làm được ở trong tình huống giao tranh vừa xong chỉ là giữ lại được một con rùa dành cho đội tuyển quốc gia của mình mà thôi. Nhưng đó lại là một cái con rùa rất lỗ khi mà người lên bảng điểm số đầu tiên lại là người chơi xạ thủ, để rồi sau đó được giữa cũng lên bảng điểm số, đảo được cũng lên bảng điểm số. Đánh như thế này về lâu về dài, tôi nghĩ ván trận đấu của chúng ta đã có kết quả rồi. Và vừa nói xong, Ulu 2 lần trong tình huống giao tranh rùa vào đường dưới bị solo liên tục. Cái Phượng Hoàng Độ Hỏa đến từ vị trí của Sun cùng với Harley nó rất là khỏe. Đây rồi, đã được đó là Basia về. Và UEF cần phải rút lui. Một chấm máu đến từ Châu vẫn có thể thoát về thành công. VIE đang quạt rất bát, sát thương là đủ để kết thúc đi vị trí của Basia. Nhưng đó cũng là một tình huống mà 1 đổi 1 ở khu vực đường dưới mà thôi, thậm chí là 1 đổi 2. Có lời dành cho Uzbekistan. 55 giây lót ra thì các cái dàn trụ, các cái nguồn chủ lực họ đang rất xanh. 504 trên người của Harley. Và chúng ta sẽ xem lại pha giao tranh này, tình huống mở rất nhanh với Mãnh Long quá giang, chân sút đá về, trung thương chẳng phá gạt được một người nhưng sát thương vẫn là thiếu đến từ vài Alos. Anh ta quá yếu rồi và sẽ là một cái pha mà đánh nhùng lên thôi khi mà bên phía đối phương đã hết đi các cái chiêu thức diện rộng quan trọng. Và bên phía team Uzbekistan như được một món quà vậy, họ đã có được cho mình thêm cái cơ hội để đẩy lên khu vực đường trên đường dưới với các đường lính được bào đi. Và trong khu vực phần rừng đến từ bên phía team của Kyrgyzstan bây giờ cũng không an toàn nữa khi liên tục có sự hỏi thăm và xuất hiện đến từ một con trâu tay của Sui. Thế trận lúc này đang nghiêng hẳn về bên phía của Uzbekistan rồi. Không còn nhiều những cơ hội để cho bên phía của Kyrgyzstan có thể làm được gì nữa. Thời gian cũng như là kết quả của ván thi đấu này tôi nghĩ là đã có rồi. Chúng ta chỉ có đếm ngược cho đến khi mà bên phía của Kyrgyzstan bị phá hủy đi cho mình, đó là cái nhà chính mà thôi. Khi mà cái khoảng cách chênh lệch đã quá lớn, Zotov đến từ người chơi đi đường xạ thủ của Uzbekistan, anh ta cầm con Herit đã có được KDA 204 rồi. Đồ tiếp theo mà anh ta đang hướng lên sau khi con lót này bị hạ gục đó sẽ là cái pha lê ánh sáng. Trong khi đó thì đường giữa dây thiên cũng rất xanh với một con mid lane KDA 308. Ở trong phần rừng của mình thì Mama Rasulov cũng cầm một con Hurley chết cả tuyệt vời với KDA 504. Tất cả những vị tướng mạnh ở giai đoạn giữa game, ngưỡng sức mạnh đến ở giai đoạn giữa game đều đang có được cho mình cái ngưỡng sức mạnh tuyệt đối của mình. Tầm này thì những chất tướng chống chịu đến từ bên phía của Kyrgyzstan như là Basia, như là Glue tôi nghĩ chịu còn không nổi. Phượng Hoàng Độ Hỏa là khá đẹp và người lên bảng điểm số đâu đó là YV tốc biến giá đặt bàn cờ. Và Sekenov có được một tình huống trung tướng chạm phá là đẹp để gỡ lại được một mạng dành cho bên phía của Kyrgyzstan. Bên phía của Uzbekistan họ say máu muốn lao lên để gỡ lại được một mã gục, nhưng đó là điều không thành công khi mà giao tranh ở quá gần nhà đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Và các thành viên đến từ đội tuyển quốc gia này kịp thời lùi được về thành công. Một tình huống đánh cũng khá là tự tin đến từ Rustamov. Nhưng vấn đề ở đây là những người đồng đội của anh ta không kịp lao lên để hỗ trợ, khi mà bên phía của Kyrgyzstan họ cũng đã tung ra những kỹ năng để mà có thể giảm đi một cái pha lao vào đến từ Uzbekistan. Và đó là một tình huống mà tôi nghĩ là giao tranh không cần thiết dành cho đội tuyển quốc gia này. Họ chỉ cần đơn giản là chờ con lót rồi sau đó tràn vào. Thì đáng nhẽ ở thời điểm này họ sẽ phải lấy được cả 3 đường đến từ bên phía của Kyrgyzstan rồi. Nhưng một tình huống bị ép lên bảng đến từ đó là Freya, họ không lấy được trụ nào cả. Lúc này đây thì Yuriev với con bài Châu cần phải tốc biến đi lao thẳng ra đến từ Kabaev với con bài Basia. Giao tranh được nổ ra rồi nhưng Basia mất máu nhiều quá. Lượng đồ đến từ bên phía Uzbekistan quá nhiều và họ đang chơi theo kiểu lấy đồ đè người. Người đầu tiên phải nằm lại đó là Basia, tiếp theo là Ranger và cuối cùng là Sekenov với con bài Alot.
Và bây giờ thì chỉ còn lại YV và kèm theo đó là Gulu đến từ bên phía của Kyrgyzstan thôi. Bên phía của Uzbekistan, đội tuyển quốc gia này sẽ kết thúc cặp trận đấu này ở trong ván thi đấu đầu tiên và dẫn trước 1-0 đến từ Uzbekistan. Vâng, không mất quá nhiều sức lực giống cặp trận đấu đầu tiên ngày hôm qua giữa Kazakhstan cùng với lại Tajikistan, vẫn đang cố gắng để có thể là clear đàn lính, nhưng bây giờ thì chỉ còn một mình YV trong tay của Miberov mà thôi. Đang cố gắng đánh nhà, thật ra cũng chẳng phải cố gắng nữa, bắt đầu đánh thay vào những cái công trình. Và đó sẽ là chiến thắng đầu tiên trong cặp trận đấu BO3 dành cho đại diện bên phía team của Uzbekistan. Một phần thi đấu rất hợp lý, hợp bài và họ vượt trội hơn. Lúc đầu chúng tôi cứ tưởng là với line-up đội hình pick mỏng như thế này họ sẽ gặp khá nhiều khó khăn ở giai đoạn đầu với lượng sát thương, nhưng rõ ràng cái lối triển khai của họ nhanh hơn rất nhiều với khả năng gây sát thương. Cù nhây đến từ một châu và nuôi được xanh sớm các vị trí chủ lực như là Harit, Haley cùng với vị trí của Jetien. Chính xác là như vậy. Tôi nghĩ là cái thế trận đến từ bên phía của Kyrgyzstan họ bị vụn vỡ là đến từ cái việc mà anh chàng Senekov cầm con bài ASIAD ở đường trên, anh ta toàn kiến tạo mạng cho đối phương và anh ta cũng đã lên bảng điểm số tương đối nhiều giai đoạn đầu game. Đầu game thì bên phía của Kyrgyzstan đã có những cái tình huống thi đấu tôi nghĩ là ổn khi mà bắt bài được vào vị trí của con Freya và có được cho mình đó là cái chiến công đầu. Nhưng mà sau tình huống đó trở đi thì hoàn toàn không có bất kỳ điểm nhấn nào đến từ bên phía của Kyrgyzstan trong cái việc gỡ gạc lại mạ hạ gục cả. Họ cũng chỉ có những cái nỗ lực trong việc kiểm soát và giữ được thành công, đó là những cái con rùa ở nhịp, tôi nhớ không nhầm là ở nhịp 1 cũng như là nhịp 2. Đấy, nhưng mà vấn đề là mỗi lần họ cố gắng giữ được cái con rùa thì họ đều lên bảng điểm số từ 2 cho đến 3 mạng. Và họ để cho cái con Hurley rất xanh, kèm theo đó là Freya rất xanh và sau đó là Herit rất xanh. Và MVP trong ván thi đấu đầu tiên của so tài giữa Uzbekistan và Kyrgyzstan thuộc về cho anh chàng Yuriev với con bài Châu, một vị tướng kiểm soát bản đồ là tốt với KDA 0114, rất năng nổ đi kiến tạo dành cho những người đồng đội của mình. Tham gia giao tranh 78% và cái lượng sát thương mà anh ta phải nhận là 60.000 sát thương. Một chất tướng đi đảo đường chuẩn mực với vai trò kiến thiết đến từ bên phía của Uzbekistan ở trong map 1 của ván thi đấu này. Và đó là một map bay nữa cho phép các vị tướng cơ động được gia tăng thêm cái sức ảnh hưởng để quay trở ngược lại phần đường, khá phù hợp dành cho đại diện bên phía team Uzbekistan. Đây là thông số sau cặp trận đấu vừa rồi, 18-6, không chênh lệch quá nhiều về mạng hàng gục nhưng nó lại vượt trội hơn rất nhiều về cái điểm chiến công, và đặc biệt thì nó lại cái điểm chiến công đó rơi vào đúng người cần có được cái mạng hàng gục đó. Bên phía team của Kyrgyzstan thì họ phải họ lựa chọn con Alot không thua đường, thậm chí có bị khai thác nhiều nhá. Sau đó họ còn lựa chọn thêm một con Ranger nữa. Con Ranger này thì ở giai đoạn đầu nếu không đủ được cái stack thiên vật kiếm và có được mạng hàng gục sớm thì giai đoạn sau rất là khó để chơi. Khi mà anh ta có được cho mình cái thiên vật kiếm thì bên phía đối phương đã đạt được cho mình ít nhất là hai món trang bị vượt trội hơn rồi. Và anh ta luôn luôn bị bắt ở ngay khi mà có được cho mình cái thiên vật kiếm đó thì cái hành trình lên được stack thiên vật kiếm quá xa vời. Chính xác là như vậy. Bên phía của Uzbekistan thật ra họ cũng có những cái tình huống giao tranh lỗi. Vấn đề là đối thủ lỗi nhiều hơn. Chúng ta có thể thấy được ở giai đoạn đầu game thì Rustamov với con bài Freya thì anh ta mãi khi trong giao tranh quá, anh ta còn chưa có level 4 và anh ta đã quyết định gọi là YOLO với những người đồng đội của mình rồi. Và điều đó dẫn đến việc anh ta suýt bị lên bảng điểm số ở trong cái tình huống mà rất may anh ta về kịp, và khi mà anh ta đang biến về nhà thì anh ta mới lên được cái level 4. Đấy, nhưng mà mặc dù vậy đi chăng nữa đây vẫn là một cái ván thi đấu rất tuyệt vời đến từ đội tuyển quốc gia Uzbekistan. Họ đã có được chiến thắng đầu tiên tại vòng loại của giải đấu Asian Game Esports năm 2026. Và nên nhớ ở trong bảng đấu này thì sẽ có tới 2 slot để đi tiếp. Và vì thế cho nên việc chiến thắng các đội tuyển còn lại nó sẽ đánh dấu nó sẽ mang lại một cái lợi thế vô cùng quan trọng. Bởi vì cái số lượng ở trong bảng đấu này bao gồm 4 đội tuyển nó là rất ít mà. Chúng ta chỉ cần thắng được trận nào 2 trận đấy. Và thông thường chỉ cần cố gắng thắng 2 trận thôi là gần như họ đã có quyền tự quyết để giành lấy tấm vé đi tiếp ở vòng sau của ASIAD năm 2026. Chính xác rồi. Theo như chúng tôi thấy được thì tình hình ở thời điểm hiện tại đến từ bảng C nó bắt đầu có sự chuyển biến rõ ràng hơn. Kazakhstan cùng với lại Uzbekistan, hai đội tuyển đang có được cho mình cái phong độ hủy diệt hơn so với hai đội tuyển còn lại, đó là Tajikistan cùng với lại Kyrgyzstan. Và rõ ràng là để mà có một slot ở lại tại bảng C này nó thực sự là khó khăn hơn rất nhiều dành cho hai đội tuyển vừa mới thất bại vào ngày thi đấu hôm qua và ngày thi đấu hôm nay. Họ sẽ cần phải quay trở ngược lại làm sao mạnh hơn ở ngay cặp trận đấu thứ hai này đến từ đại diện về phía team của Kyrgyzstan. Và ngày mai nữa thì cái xác suất mà vào được trong top 2 mới dễ dàng hơn, chứ cái phong độ của Kazakhstan cùng Uzbekistan ở thời điểm hiện tại tôi thấy được họ line up thi đấu của họ rất đồng đều. Họ kỷ luật từ phần ban pick cho đến phần triển khai. Rõ ràng là có một vài tình huống họ vẫn còn lỗi sai lầm và đó sẽ là điều mà cần khắc phục và cũng là cái cơ hội để cho bên phía team Kyrgyzstan có thể là khai thác ở ngay ván thi đấu thứ hai.
Tôi nghĩ ở ván thi đấu thứ hai bên phía của Kyrgyzstan họ cần phải suy nghĩ một cách đơn giản hơn. Tôi đồng ý ở đây là họ đang muốn lựa chọn một đội hình nhất xạ từ nô với những cái chất tướng có khả năng make play và mở giao tranh, nhưng mà những gì mà ASIAD trong tay của người chơi đi đường kinh nghiệm đến từ Kyrgyzstan thể hiện ở trong ván thi đấu vừa xong, tôi có cảm giác là cái con tướng này hơi quá tầm so với anh ta. Đấy, con ASIAD sẽ cần phải có những cái tình huống make play vô cùng tinh tế để tạo ra một cái góc nơi các bạn có thể trung thương chạm phá quẹt từ 3 cho đến 4 thành viên về để tạo ra điều kiện cho những vị tướng còn lại của Kyrgyzstan có thể lao vào giao tranh. Nhưng ván thi đấu vừa xong là một ván thi đấu mà chúng ta có thể thấy là người chơi ASIAD điều khiển vị tướng này toàn là lao vào giao tranh, xong rồi ép cho đồng đội của mình ở vào cái thế lấy 6 đánh 4. Tức là chưa kịp chưa kịp trung thương chạm phá gì mà đã lên bảng điểm số ở giai đoạn đầu game 2 cho đến 3 mạng rồi. Thì đó là một cái thế trận rất khó. Và đặc biệt là trong bối cảnh ở thời điểm hiện tại đường kinh nghiệm vẫn là một trong những cái vai trò đi đường tác động rất lớn đến những cái tình huống teamfight ở giai đoạn đầu và giữa của ván thi đấu. Hôm qua chúng ta đã thấy cái màn thể hiện của người chơi đấu sĩ đường kinh nghiệm đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta, Tấn Lâm, với con bài Terisla và kèm theo đó là Freya kinh khủng như thế nào. Nếu như đã cảm giác như là không múa được ASIAD thì thôi, cũng không cần phải cố làm gì cả. Đánh những vị tướng như là Phò Viết bị ban rồi đúng không? Đánh Terisla không được, đánh Yu Dong. Đó là những cái vị tướng mà cá nhân tôi đánh giá là dễ làm, dễ ăn. Nói chung là không cần phải quá nhiều kỹ năng, vẫn có thể đúng rồi, không cần phải cầu kỳ mà vẫn có thể gây sức ép đến từ bên phía của team bạn, còn hơn là chọn một vị tướng ASIAD. Bởi vì đồng ý là con ASIAD nó mang đến cái sự lướt rất khó chịu và kèm theo đó lượng sát thương khổng lồ, nhưng ASIAD không hề cứng như các bạn nghĩ. Ở giai đoạn đầu game nó rất mỏng, và nếu như các bạn không lướt được để có thể kích được cái nội tại hút máu thì gần như các bạn đang chỉ chơi một cái con tướng đấu sĩ mà nó mỏng, có khi tôi nghĩ là cũng chẳng khác gì những cái chất tướng mà kiểu máu mỏng lên đam đi được kinh nghiệm kiểu như là Tử Long ấy. Đấy, chứ không thể nào có được cho mình một cái lượng máu tối đa hay là một cái lượng giáp đủ cứng. Ví dụ như là Phò Viết, ví dụ như là Yu Dong, hay là những cái chất tướng đấu sĩ mạnh ở meta hiện tại như là kiểu Terisla. Con Terisla rất là thú vị nhá. Mặc dù nó cũng là đấu sĩ như là con ASIAD, nhưng mà xét về hai chất tướng chắc chắn Terisla vượt trội rất là nhiều. Nó có kỹ năng lan, nó có khả năng hồi máu dạng kỹ năng, nó có cho mình cái gì? Khả năng tăng kháng, khả năng thủ khi mà kích được cái nội tại thể lực thợ rèn. Nội tại đấy tích như thế nào? Rất dễ, các bạn chỉ cần mất máu là cái nội tại đấy nó tích được rồi. Vâng. Đó là cái lựa chọn mà thậm chí là trong cái phiên bản cập nhật gần đây nhất thì Tesla cũng bị bỏ đi cái phần năng lượng rồi. Đấy, đấy là cái hạn chế của Tesla, đúng rồi. Và cho phép Tesla trụ lại phần đường rất là khỏe với khả năng hồi phục cộng thêm điểm cộng ngọc bằng đấu sĩ nữa. Và rõ ràng thì cái khả năng mở combat Tesla cũng khá là vượt trội hơn, đúng không? Có một cái cấm điện tử thần, cái độ chống chịu nhiều hơn. Thay vì một con bài ASIAD tôi vẫn chưa thấy được cái khả năng bay nhảy hoa mỹ, thậm chí là có thể kích được cái nội tại hồi phục. Bạn sẽ cần phải tham minh cái nội tại của con bài ASIAD rất là nhiều và lựa chọn cái thời gian đâm để lắt léo cái hiệu ứng sát thương đến từ đối phương. Còn nếu khi bạn hơi màu mè và khi bạn đâm hụt rồi thì gần như là bạn chỉ đứng lại đánh tay thôi. Đúng rồi, chính xác là như vậy. Bạn đâm hụt thì lúc đấy tôi nghĩ là bạn cũng chỉ có thôi mình đánh cầu nguyện cho bên phía của team bạn không có định dồn sát thương vào bản thân anh ta mà thôi. Và dù gì đi chăng nữa thì KD của ASIAD ở trong ván thi đấu vừa xong cũng không quá tệ. Bởi vì tôi nghĩ là kỷ lục thế giới của M7, kỷ lục thế giới của những người chơi ASIAD chắc tầm còn nhiều hơn. Không 10 đúng không? Không 10 cơ. Anh chàng này mới có 10 điểm cơ. 04 05 thì tôi nghĩ là vẫn chấp nhận được. Và có lẽ là chúng ta hơi lan man rồi. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại đối với map thi đấu thứ hai ở trong cặp trận đấu BO3, nơi mà Kyrgyzstan buộc phải giành được chiến thắng nếu như muốn đưa cặp trận đấu này đến với ván thi đấu thứ 3. Bên phía của Kyrgyzstan sẽ là đội tuyển cấm chọn trước ở trong ván thi đấu này, còn trong khi đó thì Uzbekistan sẽ là đội tuyển cấm chọn sau. Và Kyrgyzstan cấm đi Phò Viết, cấm đi Harris, một lượt cấm nhằm thẳng vào người chơi đi đường vàng đến từ bên phía của Uzbekistan, một con bài Harris rất khó chịu ở trong tiếng vừa xong. Và tôi nghĩ nếu như mà cầm như thế này thì với cái lượt pick đầu tiên của mình thì bên phía của Kyrgyzstan nên lựa chọn một vị tướng chủ động trong bối cảnh Paquito đang được mở ra và chưa bị cấm đến từ Uzbekistan. Chính xác rồi, nên bỏ con bài ASIAD đi, thay vào đó là một Paquito khỏe hơn rất là nhiều. Bị giảm lên một chút khả năng tạo sắp ảo và chống chịu thôi, chứ sát thương đến từ Paquito, một vị tướng đấu sĩ theo thiên hướng solo đường trên khỏe, hồi phục cao thì vẫn là một lựa chọn được ưu tiên trong cái thời điểm mà Foynet đã bị cấm đi rồi. Như vậy sẽ dễ thở hơn rất là nhiều. Ở bên phía team đại diện của Uzbekistan với lợi thế về điểm số dẫn trước, họ cũng cấm cho mình Haley khi mà xuất hiện ở phần ban pick sau. Và Marcel cũng tương tự là như vậy. Sau cái việc điều chỉnh này thì Marcel cũng
nói chung là thế nào, đối với vị tướng Marcel này bị tăng giảm sức mạnh rất là nhiều rồi, nhưng mà các đội tuyển vẫn đang chưa, thì dường như các đội tuyển vẫn đang chưa tìm được cái lối vận hành. Đâm ra thì một là họ không chơi được, họ sẽ cấm đi, hai là họ cấm đi cho mình cái cơ hội đến từ đối thủ, tiếp tục cấm đi cho mình cái bài Cloud. Như vậy thì đấy sẽ là cơ hội để lấy Paquito dành cho bên phía team của Quiritan mà thôi. Nhưng mà có một cái vấn đề nhá, lấy Paquito thì bên kia họ đã đón trước rồi, họ sẽ có YV Jusin. Rất nhiều những pháp sư mạnh ở thời điểm hiện tại mặc dù bị giảm sức mạnh, họ sẽ lấy YV Jusin hoặc là họ sẽ lấy tôi xin lỗi, họ sẽ lấy một là YV hay là Jusin và kẹp thêm cả con Freya vào, trong bối cảnh Freya chưa bị ban đi đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Và dĩ nhiên với cái việc lựa chọn first pick cho mình đó là cái con bài Paquito này thì chắc chắn là người chơi đi được kinh nghiệm ở trong ván thi đấu này. Anh chàng Sekenov sẽ cần phải có cho mình một cái màn trình diễn nó vượt trội hơn so với ván thi đấu trước đó. Và một ván thi đấu trước đó là một ván thi đấu khó quên. Tôi xin lỗi, đó là một ván thi đấu cực kỳ đáng quên đến từ anh chàng Sekenov. Và lựa chọn đến từ Uzbekistan như vậy sẽ là bộ đôi mid đảo đường rồi. Sẽ là Khalid và kèm theo đó là khả năng cao là Jusin ở trong map thi đấu này. Khalid Jusin. Đây là một cái bài đánh rất phổ thông nhưng không, họ sẽ có được cho mình là Jusin trước ở vai trò đi rừng. Gần đây nhất thì chắc là cặp trận đấu đầu tiên chúng ta thấy Jusin xuất hiện ở vai trò đi rừng thôi. Rất nhiều đội tuyển cũng không còn để ý lắm với vị tướng Jusin này. Thật ra thì vẫn là một vị tướng xạ thủ đi rừng với tốc độ dạo rừng nhanh và đạt được cho mình cấp độ 4 sớm, tấn công đánh mạnh luôn ở cấp độ 4. Và như vậy thì lại thả ra Jusin dành cho đại diện bên phía team của Quiritan. Nhưng cái vấn đề là khi mất đi Khalid rồi thì Jusin vẫn còn có thể xuất hiện cùng với một con bài 2 lốt nữa để có thể làm chậm và gia tăng thêm khả năng di chuyển. Glue vẫn còn, nhưng đây sẽ là Bruno đến từ bên phía team của Quiritan để thòng với cái nguồn sát thương vật lý ở giai đoạn cuối game chí mạng. Nên nhớ là cái con Bruno này chưa được điều chỉnh sửa sức mạnh nhá. Đây vẫn là một con Bruno mà nó sẽ có được cho mình một cái sự vượt trội đến từ cái trang bị mới Chiến dư Berserker với cái nội tại hủy diệt có thể gây sát thương chuẩn tương đương với 12% tỷ lệ chí mạng và những cái đòn đánh chí mạng. Và Valentina sẽ được xuất hiện ở trong map thi đấu này. Một con Valentina sẽ lấy đi chiêu cuối chấn sơn của Yansin hoặc là lấy đi chiêu cuối bão cát sa bạc đến từ vị trí của Khalid, những chiêu cuối tương đối chất lượng để lấy tầm nhìn dành cho những người đồng đội của mình. Và bạn không lấy Jusin thì mình xin. Vâng, như vậy sẽ có combo Jusin Khalid. Thật ra tôi nghĩ bên phía của Uzbekistan họ sẽ không có định lấy Jusin đâu. Đúng rồi. Mà họ đang khi mà họ có thể là giết tiền luôn. Tôi xin lỗi, ý là họ cũng định lấy Jusin rồi nhưng mà họ có vẻ như là đang muốn ưu tiên vào vị trí đi rừng Yansin trước. Cho nên là họ đấy, nếu như là lượt tiếp theo bạn không lấy Jusin thì tôi sẽ lấy. Và hóa ra là bên phía của Kyrgyzstan không lấy Jusin thật. Họ lấy một con Valentina. Và như vậy là một layup rất đẹp đến từ Uzbekistan. Quiritan họ đang suy nghĩ hơi nhiều. Tức là họ thấy đối phương có các cái vị tướng và bỏ Jusin đi thì chắc là họ muốn có được cho mình thêm một con Valentina để copy chiêu cuối. Họ thấy nhiều chiêu cuối ngon quá. Đâm ra thì đấy cũng là một cái bài ban pick cấm chọn khá đánh đố ở bên phía team của Quiritan. Bây giờ thì sẽ cấm cho mình Carrier, một vị tướng thuần diệt tanh rừng cùng với lại vị tướng Ram đến từ bên phía team của Quiritan sẽ là những vị tướng chống chịu rất là cao. Fedin vẫn còn đó, Basia vẫn còn để có thể phục vụ cái bài đánh này dành cho Quiritan. Carry Hilda bị cấm đi. Lượt cấm cuối cùng sẽ được đưa ra đến từ bên phía của Uzbekistan trước khi mà Kyrgyzstan đưa ra lượt cấm cuối cùng của họ. Để rồi lựa chọn tướng đầu tiên ở giai đoạn 2 sẽ thuộc về đội tuyển quốc gia Uzbekistan. Đang suy nghĩ kỹ bởi vì phía bên kia vẫn đang chưa có rừng, chưa có đảo đường. Akai sẽ bị cấm đi để vô hiệu hóa một vị tướng có khả năng phá mở giao tranh. Đến từ Uzbekistan, một lượt cấm tướng là tương đối hợp lý. Và với đội hình như thế này thì tôi đang có cảm giác bên phía của Kyrgyzstan họ hoàn toàn có thể lựa chọn một chất tướng mở giao tranh, ví dụ như là con bài Atlas ở trong ván thi đấu này. Và tuy nhiên lựa chọn hay không thì họ hoàn toàn có thể cân nhắc. Uzbekistan không biết họ có chơi theo kiểu tham vọng là đẩy con bài Khalid lên đường kinh nghiệm và sau đó pick con Atlas đi đảo được không nhờ, bởi vì họ đã cầm đi cho mình đó là Akai rồi. Thì Atlas thì ngay chừng là cũng hơi bay. Tôi nghĩ là chắc là với combo Khalid Jusin đi đảo giường và đường rưỡi chắc là sẽ không có Atlas đâu. Lựa chọn thứ tư ở giai đoạn 2 đến từ bên phía của người chơi Zotop đến từ Uzbekistan. Đang suy nghĩ bởi vì sau lượt lựa chọn này thì bên phía của Kyrgyzstan họ sẽ có 2 lượt lựa chọn liên tiếp đến từ vị trí của Kanbaev và Askabekov để hoàn thiện đội hình của mình. Đây rồi. Như vậy sẽ là Tesla xuất hiện ở khu vực cánh đường trên, tăng thêm một cái chiêu cuối diện rộng nữa trong những cái tình huống phục vụ combat tổng và khả năng chống chịu đi đường. Đối với lại con bài Paquito sẽ không ngần ngại một chút nào cả. Paquito sẽ là một vị tướng mà sốc sát thương
Nhưng nếu như đấm vào cái đội tại đến từ con Tesla này thì nó sẽ thực sự là khó để có thể dứt điểm nhanh để có Tesla nếu như không có thêm sự xuất hiện hay hỗ trợ đến từ khu vực phần đường còn lại. Như vậy sẽ là Beric cùng với lại Leomord, Khalid cùng với lại Tesla, hai vị tướng lao vào giao tranh, thì Beric sẽ là một vị tướng và đón giao tranh khá là tốt để gia tăng thêm cái khả năng chống chịu, nhưng cũng là một vị tướng mà có thể chống lại cái đòn bắn thường đến từ con bài Yusin. Nhưng đó sẽ là cái lựa chọn để có xem là liệu có đem đến cái sự hiệu quả nhất định với việc mà lấy tầm nhìn dành cho đội hình của Kyrgyzstan hay không. Uzbekistan họ thòng thêm cho mình đó là Ranger ở khu vực đường dưới để đánh sớm ở giai đoạn đầu game. Có vẻ như những đội tuyển đến từ khu vực này đều khá là thích lựa chọn những cái vị tướng xạ thủ Ranger nhá. Trong bối cảnh đấy chúng ta có thể thấy là ở khu vực Đông Nam Á, nơi diễn ra vòng loại ASIAD năm 2026, việc sử dụng Ranger đang không thật sự quá phổ biến. Đấy, nhưng mà đó vẫn là lựa chọn đến từ Uzbekistan. Phải nuôi rất nhiều. Họ đã lựa chọn một cái con Ranger và dĩ nhiên điều kiện thắng vẫn sẽ như mọi khi thôi. Khi mà xuất hiện sự có mặt của Ranger trong đội hình thì điều kiện thắng vẫn sẽ là Ranger cần phải giữ mạng giai đoạn đầu game lên sớm được cái thiên phạt kiếm và qua đó có thể kết liễu đi được kẻ địch. Và vì thế cho nên là đây sẽ là một cái con bài Yunsin đến từ anh chàng Mamarasulov, sẽ cần phải có được cho mình một cái giai đoạn đầu game xanh chín để mà có thể kết hợp với những người đồng đội của mình tạo ra điều kiện được chơi cho Zotop ở trong ván thi đấu này. Ở trong khi đó thì bên phía của Kyrgyzstan họ đang có những vị tướng có thể giữ nhịp ở trong giao tranh dành cho Bruno trong tay người chơi xạ thủ của đội tuyển này để có được cho mình một cái thế đá được ở giai đoạn late game đến từ vị trí của Ulu. Nhưng mà thật ra ở trong ván thi đấu trước đó chúng ta cũng thấy được rằng là Ulu cũng đã có một cái màn trình diễn không thật sự quá nổi bật. Anh chàng này chỉ có farm với cả defeat thôi. Vì thế cho nên là không biết ván thi đấu này anh ta đổi từ một vị tướng xạ thủ gây sát thương bằng kỹ năng sang một vị tướng xạ thủ gây sát thương bằng đòn đánh thường thì màn trình diễn của Ulu đến từ bên phía của đội tuyển Kyrgyzstan sẽ là như thế nào? Map thi đấu thứ hai đã chính thức bắt đầu. Và cái vấn đề bây giờ là Khalid kết hợp với lại Yusin ở giai đoạn đầu game đi đường rất là khỏe với cái lượng sát thương đầu ra, và chúng ta vừa mới thấy được là cái sức ép vào đó là con bài Beric. Beric ở giai đoạn đầu game khi chưa đạt cho mình cấp độ 4, cái vấn đề để có thể là can thiệp giao tranh nó rất là khó và rất là kém. Nên là cái việc mà bị thả diều đến từ Yusin hay là đi kiểm soát tầm nhìn dành cho bên phía team của Kyrgyzstan là một cái vấn đề đặt ra ở rất lớn này. Vừa rồi là tình huống bào máu đã là được cho mình cấp độ 2, Khalid chỉ cần bấm cho mình chiều 2 hồi lại máu thôi. Vừa mất đi 1/3 lượng máu, đường dưới cũng có va chạm tạo ra bảo ra, chứ Tesla là một vị tướng cấp độ 3 sớm hơn, vừa có một cái truy hồn được đặt vào. Và đó là một cái tình huống mà sẽ bào máu được Bagito trước khi mà tiếp tục đón đợt lính tiếp theo và lên được cho mình cấp độ 4 đến từ người chơi được kinh nghiệm bên phía team của Uzbekistan. Chúng ta đang thấy một cái lối triển khai tương đối chậm rãi đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Trong khi đó thì Uzbekistan với bộ đôi Yusin Khalid họ luôn luôn chủ động lên tham gia giao tranh. Những gì mà anh Văn Trung có chia sẻ, cái con Beric trong tay của Aska Berov, tôi xin lỗi, đây là Aska Bekov, anh ta không đóng góp được quá nhiều giai đoạn đầu game nhưng có giao tranh ngựa được gọi ra đến từ vị trí của Liêu Bốt đang băng càn vào giao tranh rồi, và người phải nằm lại ở đây đó là bên phía của Rustamov với một con Terisla dâng lên là quá cao. Anh ta bị hiệu ứng khống chế, anh ta bị sát thương nhồi vào nhiều đến cái mức mà anh ta có tốc biến nhưng không lùi được về. Và đây sẽ là một cái thế để mở ra cho Kyrgyzstan có thể kiểm soát cho mình đó là cái con rùa đầu tiên của ván thi đấu này. Nhưng nên nhớ là Liêu Mốt trong tay của KBF không còn chịu cuối nữa. Những thành viên đến từ Kyrgyzstan đã cố gắng bảo kê cho những người đồng đội của mình, đã có dấu hiệu bỏ rùa đến từ Uzbekistan. Và con rùa đầu tiên ở trong map thi đấu này đã thuộc về bên phía của Kyrgyzstan. Mạ hạ gục đầu tiên cũng đã có, và người có được mạng ở đây là Mibekov ở con bài Valentina. Một tình huống quăng lợi thế hơi mạnh một chút đến từ Zutamot, và anh ta kẹt lại trong cái pha mà có sự xuất hiện đến từ cả 4 thành viên phía team của Kyrgyzstan. Bây giờ thì đã có được cho mình con rùa thần, một chút lượng giáp ảo và điều kiện kinh tế, kinh nghiệm sẽ được dành cho người chơi đường giữa và đường vàng của mình đến từ Kyrgyzstan. Bào máu hơi sâu nha, vừa rồi là copy chiêu cuối để có thể là thoát lui về thành công đến từ Mibekov. Một pha mà chơi cũng hơi dại, hơi liều đến từ pháp sư bên phía team Kyrgyzstan. Lại tiếp tục chậm nhịp, trận đấu này sẽ khả năng cao là kéo là hơi lâu. Khi Beric đã có được cho mình cấp độ 4 thì bên phía team Uzbekistan cũng không dám mạo hiểm lao vào sâu trong những tình huống mà có thể bị khiêu khích và phản lại được sát thương. Trận đấu này lại tiếp tục là tương đối chậm rãi. Một pha giao tranh ở khu vực đường dưới nơi mà cái con rùa xuất hiện tôi cứ tưởng là đó là một tình huống đẩy nhanh nhịp độ của ván thi đấu lên. Rõ ràng với những cái chất tướng rất trâu đến từ bên phía của Uzbekistan thì bên phía của Kyrgyzstan cũng không có lý do gì để mà quá là đẩy mạnh những cái tình huống trong giao tranh, bởi vì rõ ràng họ đang có một con tướng xạ thủ đến từ Bruno, đó là con Ulu, tôi xin lỗi, đó là của người chơi Ulu, rất mạnh ở giai đoạn giữa và cuối game khi mà có đồ. Và vì thế cho nên bên phía của Kyrgyzstan họ vẫn cứ đánh rất chill mà thôi. Họ sẽ chờ đến cho mình đó là cái con rùa thứ hai trong map thi đấu này.
Lúc đó họ bắt đầu mới mở giao tranh. Đường dưới KBF đang xuất hiện ở đây với con Leo 1 của mình, nhưng Ganh và Rustamov thì tôi nghĩ là hơi bị bay cao quá. Và Rustamov lúc này anh ta chỉ cần đứng cạnh trụ của mình mà thôi. Cấm địa tử thần đã có, tốc biến đang có, không có lý do gì để anh ta bị khai thác cả. Trong khi đó thì con rùa đã chuẩn bị xuất hiện ở khu vực đường trên rồi. Son và kèm theo đó là Yoriev với bộ đồ Chusin Kelly cũng không đảo đường quá nhiều, hầu như chỉ đứng đường giữa để mà farm thôi. Thiết vạt kiếm đã có đến từ Ranger trong tay của Zotop rồi. Và như vậy Ranger ở trong tay của Zotop anh ta ưu tiên lên thiên phạt kiếm đầu tiên, chứ không phải là anh ta lên cái lưỡi liềm thợ săn để với mục đích hướng đến cho mình đó là những cái stack cộng dồn và qua đó là đẩy đồ. Nhưng vấn đề là Zotop có làm được không? Tôi nhìn tôi thấy đạn của anh ta hết rồi này, thì không biết lát nữa vào giao tranh anh ta sẽ bắn kiểu gì. Trong khi đó thì ở khu vực đường giữa đang có giao tranh Yoriev mất khá nhiều máu. Rustamov có mặt ở đây. Đây sẽ là một tình huống lấy 4 đánh 5 trong bối cảnh mà Zotop vẫn đang ở đường trên để farm nốt cho mình đó là đợt lính. Đang hơi đợi hồi lại cho mình cái nội năng đến từ chiêu cuối của Ranger trong tay của Zotop. Và bây giờ thì họ muốn khởi động cho mình đó là con rùa thần, một tình huống bào máu trước vào Baquito. Tập hợp cả 5 thành viên đến từ bên phía team của Uzbekistan lên khu vực rùa thần và đang có một con Merrick đứng trước mặt các thành viên bên phía team của Uzbekistan. Chiêu cuối được mở ra, cấm địa tử thần được mở trước đến Tesla được copy đến từ Valentina. Bây giờ thì phản giao tranh lên bằng điểm số rất nhanh là Zotop, anh ta chưa kịp gây sát thương và Bruno thì được đá thoải mái. Và đó sẽ là con rùa thần kèm theo 3 mạng chiến công dành cho Uzbekistan. Có một cái công cụ đứng trước mặt các thành viên bên phía team Uzbekistan quá cứng và thậm chí là chính Mibekov mới là người mở con bát trước với cái chiêu cuối cấm điện tử thần được copy của anh ta. Vâng. Tôi cảm giác là cái con Ranger này nó đang ám các thành viên đến từ cả hai đội tuyển thì phải. Và thi đấu trước đó thì bên phía của Kyrgyzstan họ bị loay hoay về cái con tướng xạ thủ này và họ cũng chẳng làm nên được trò chống gì. Thì ván thi đấu này bên phía của Uzbekistan cũng đang gặp phải một cái con xạ thủ và thực sự với các bạn là meta hiện tại lên đồ kiểu gì cho Ranger tôi thấy nó vẫn bị đuối nếu như không có được cho mình những cái điểm hạ gục để kích được cho mình đó là nội tại stack đến từ cái thiên phạt kiếm. Đấy là còn chưa kể anh chàng Zotop này bỏ qua một đồng những cái món trang bị quan trọng như là lưỡi liềm thợ săn để anh ta lên sớm cho mình đó là cái thiên phạt kiếm, nhằm hướng đến một tình huống giao tranh nơi mà anh ta sẽ có được stack cộng dồn từ sớm. Nhưng stack cộng dồn đâu chưa thấy anh ta đã phải lên bàn thờ ngắm gà quả thân rồi. Giao tranh được nổ ra và Terisla trong tay của Rustamov chỉ kịp chạy về với cái tốc biến và cái cấm địa tử thần của mình mà thôi. Không có thế để cho Uzbekistan có thể đánh ngược trở ra, mặc dù đội hình của họ là một đội hình rất combo nhá. Nhưng vấn đề là vị trí xạ thủ của họ bị đuối. Và lúc này đây chúng ta đang thấy được cái sự vượt trội đến từ vị trí của anh chàng Ulu với con bài Bruno. Đã có móng vuốt Haas ở trong ván thi đấu này và kèm theo đó đang hướng lên cho mình đó là cái chiến dư Berserker. Và khi mà có chiến dư Berserker nhá thì Rustamov cũng như là Yoriev, hai con bài Terisla cũng như là Khalid tầm này khả năng cao tôi nghĩ là cũng rất đau đầu khi mà phải đối đầu với những cú đạp mang theo tỷ lệ chí mạng và kèm theo đó là sát thương chuẩn. Đồng ý. Khi mà Tesla cùng với lại Khalid đang chưa có được cho mình là những cái món trang bị chống chịu đủ cứng. Còn trong khi đó thì Sa đang trang bị chóng mặt đến từ Ulu với các bài Bruno với khả năng gây sát thương chí mạng với các đòn đá nội tại của mình. Chiêu 1 của mình. Bây giờ thì copy luôn chiêu cuối đến từ Tesla dành cho Valentina. Một pha bào máu cái nhẹ. Sisekov nốt vừa rồi anh ta gây sát thương và tạo được áp lực ở khu vực đường giữa trước, sau đó tiếp tục tiến ra cùng với Kyrgyzstan kiểm soát được cho mình con rùa thần cuối cùng cho ván thi đấu này. Sẽ là 3 rùa thần dành cho Kyrgyzstan. Họ sẽ đánh đổi với việc mà để một cái lượng tiền chút thôi với một cái trụ đường dưới thuộc về con bài xạ thủ Ranger trong tay của Zotop. Nhưng đó vẫn là một pha backplay, tôi xin lỗi, đó là pha macro tốt đến từ bên phía của Kyrgyzstan khi họ đã mang về rất nhiều lợi thế dành cho xạ thủ Ulu của họ trong ván thi đấu này. Và bây giờ thì cái trụ đường dưới, thật ra cái trụ đường dưới đến từ Uzbekistan các bạn có thể nhìn ở trên minimap nó cũng chỉ có chấm máu thôi. Bây giờ thì Sekenov anh ta lao vào, anh ta đấm nhẹ cái trụ là đã có được cho mình đó là trụ khu vực đường dưới dành cho bên phía của Kyrgyzstan rồi. Các thành viên đến từ Uzbekistan bây giờ thì họ đang phải tập trung với nhau. Zotop lúc này thay vì câu chuyện anh ta phải đi farm để mà tích những stack cộng dồn đến từ nội tại trữ đạn của mình và kèm theo đó là đi farm để mà có đồ, thì anh ta lại cứ thi thoảng anh ta farm xong đẩy xong một đường anh ta lại phải chạy ra với những người đồng đội của mình. Điều này là một điều không thật sự tốt với một con tướng xạ thủ như là Ranger. Đồng ý là phải đi tham gia giao tranh thì mới có được mạng cộng dồn, nhưng vấn đề là anh ta đi tham gia giao tranh nhưng anh ta chẳng có được gì cả. Anh ta còn phải có một lần lên bảng để lên bảng điểm số rồi. Vì thế cho nên là xạ thủ đến từ bên phía của Uzbekistan đang thực sự loay hoay không biết là mình cần phải làm gì. Và có lẽ ở thời điểm hiện tại anh ta sẽ chỉ còn phải chờ đợi những người đồng đội của mình mà thôi. Nhưng mà biết chờ ai bây giờ khi mà Yansin đang bị thua level so với Leo 1. Đã thấy Rustamov, người chơi đi đường kinh nghiệm, có nhiều kinh nghiệm nhất thì lại đang thua cả level của anh ta cơ. Và lúc này thì Beric lao vào cướp điện tử thần tốc biến khá đẹp đến từ Valentina. Đó là tình huống cướp được chiêu cuối của Rustamov và giao tranh được nổ ra. Người lên bảng điểm số đầu tiên lại chính là Rustamov.
Và tôi nghĩ ván này có lẽ là Uzbekistan họ sẽ tôi nghĩ là cũng khó có cơ hội để mà lật lắm. Bởi vì late game cũng chẳng mạnh. Đội hình đánh nhau vốn là mạnh ở giai đoạn đầu và giữa game thì lại đang bị đối thủ Kyrgyzstan vượt trội hơn rất nhiều. Và khả năng cao, tôi nghĩ khả năng cao nhá, là chúng ta sẽ có ván 3 ở trong cặp trận đấu này. Đồng ý, sẽ là một cái phần nghĩ về cái việc mà pick ở ván thi đấu thứ 3 dành cho Uzbekistan khi họ đang có một line-up đội hình cần mạnh sớm thì đang đuối hơn rất là nhiều so với lượng sát thương đến từ bên phía team của đối phương. 3.600 tiền được cách biệt và rất xanh đến từ cả Vavito, Leomot. Các cái ngưỡng sức mạnh đến từ cả Bruno cũng đang đến rất là sớm. Tiếp tục là một cái tình huống mà Eric lại đứng đầu. Anh ta đang nhận sát thương và anh ta câu kéo dành cho bên phía team của Kyrgyzstan có thể ăn đi 1/2 lượng máu đến từ Lót. Nhưng đó chỉ là một tình huống dụ kèo mà thôi. Đã có được cho mình cái băng thạch. Sau khi mà được chỉnh sửa gần đấy nhất thì chúng ta thấy được là đối với cái bài các vị tướng chống chịu, họ sẽ thường lên sớm cho mình đó là một cái giáp tàn bạo, giáp răn đe để gia tăng thêm khả năng chống chịu, giảm đi khả năng đòn đánh đến từ đối phương và sống sót sinh tồn tốt hơn trong những tình huống mà thấp máu. Lót này tiếp tục được gọi ra, mất đi chân sơn rồi, sẽ cần một thời gian nữa để Jiusin có thể tạo được áp lực, nhưng bây giờ để đánh bật trở ngược ra đến từ chiếc cuối được copy đến từ vị trí của Vivekov và Lót thì đang được kiểm soát đến từ Kill. Mất đi cho mình con Lót rất nhanh và giao tranh cũng không vào được đến từ Uzbekistan. Họ sẽ ngậm ngùi đi về. Đổi lại một chút thì đường trên đã có được cho mình cái súng động năng cùng với một trụ dành cho xạ thủ Zotov, nhưng Lót mất và giao tranh thắng lợi dành cho Kyrgyzstan sẽ là một cái cơ hội để họ tiếp tục có được cho mình thêm món trang bị thứ 3 dành cho Bruno, đó là một cái súng nội năng để gia tăng thêm cái súng đa năng để gia tăng thêm một cái tầm bắn, và như vậy thì đứng ở trong nhà cũng khó đép đến từ các thành viên Uzbekistan trong thời gian sắp tới. Tôi có cảm giác là cả hai đội tuyển này họ đang thi đấu với việc phụ thuộc vào chất tướng tương đối nhiều và chỉ cần một lựa chọn sai đến từ giai đoạn cầm chọn thôi là ngay lập tức là cả hai đội tuyển này họ sẽ đều mất đi cho mình lợi thế. Ván thi đấu trước đó Kyrgyzstan lựa chọn con bài Bruno, họ không có góc để đánh, tôi xin lỗi, đó là Granger. Và ván thi đấu này bên phía của Kyrgyzstan họ đổi xạ thủ và họ lại chơi rất lên đồng, còn trong khi đó thì Uzbekistan lựa chọn con bài Granger, nhưng KDA của anh chàng Zotov chẳng khác gì là anh chàng Ulu ở trong ván thi đấu trước đó cả. Một chất tướng xạ thủ rất là ám vào lối chơi đến từ cả hai đội tuyển. Và lúc này đây thì bên phía của Kyrgyzstan họ lại đang dẫn trước Uzbekistan với tỷ số là 7-0. Nhìn ván thi đấu trước đó chúng ta cứ nghĩ là bên phía của Uzbekistan vượt trội hơn, nhưng rõ ràng giai đoạn cấm chọn với những cái vị tướng lựa chọn đã ảnh hưởng đến phần lớn lối chơi của cả hai đội tuyển này. Nó không giống như việc gọi là chúng ta pick tướng ngang nhau nhưng vào game chúng ta sẽ thay đổi cục diện của ván thi đấu bằng kỹ năng. Còn tôi có cảm giác là hai đội tuyển này đối đầu với nhau, bên nào cấm chọn hay hơn thì họ thắng luôn cặp trận đấu này vậy. Vâng, và lúc này đây thì đồng hồ đang được điểm sang phút thứ 11. Nhìn vạn lượng tiền đi, đang có một sự vượt trội cực kỳ kinh khủng ở vị trí đi đường kinh nghiệm, khi mà con bài Pakuto trong tay của Sekenov đang vượt trội hơn rất nhiều so với một con Terisla KDA 050 trong tay của Rustamov. Nhìn vào tiền là chênh lệch nhiều nhất là 3.000 tiền này. 3.000 tiền đang nằm ở vị trí đi đường kinh nghiệm đến từ con Pakuto và con Terisla. Nhìn vào lượng kinh nghiệm chúng ta cũng đã thấy rồi, Pakuto level 14 rồi. Còn Terisla level 10, còn thua cả level của Yuriev, một vị tướng đảo đường đến từ bên phía của Uzbekistan cơ. Nặng lắm rồi. Và lúc này thì đang ép giao tranh đến từ vị trí của Sekenov. Anh chàng này hơi tự tin, tốc biến lui về. Và rũ kèo cũng hợp lý để tạo ra khoảng trống dành cho Ulu với con bài Bruno lao lên đạp. Và nạn nhân lại là Rustamov với việc lên bảng lần thứ 6. 4 bảng nữa thôi là anh ta có thể săn bằng kỷ lục của Mobile Legends vào trong những giải đấu thế giới rồi. Trận đấu này nó hơi bị ngược chiều một chút khi chúng ta thấy được rằng là ván thi đấu đầu tiên cầm Alot không thể hiện được quá nhiều đến từ Sekenov, thì bây giờ anh ta đang trả lại những gì đã gặp phải ở ván thi đấu trước đó. Anh ta bị khai thác thì chính Sutamot cũng là người đang bị khai thác, và khai thác bằng chính cái chiêu cuối của anh ta, tức là copy chiêu cuối. Tôi cảm giác là mấy đội tuyển ở khu vực này đánh một là Alot, hai là Granger. Mấy con này là hay theo kiểu gọi là mang đến lợi thế cho team bạn cực kỳ. Và lúc này đây thì chênh lệch 7.000 tiền rồi. Còn Lót sẽ được hướng đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Với cái thế như thế này thì tôi nghĩ là thôi bỏ Lót đi ở nhà đép nhà nó sẽ là an toàn hơn, chứ cái thế này mà lao ra để thì bạn quét sạch thì khả năng cao là end game luôn đến từ bên phía của Uzbekistan. Họ vẫn muốn ra. Hơi liều nha, Jiusin vẫn lắc chưa tới, Lót bị kéo ra và đó là một tình huống khiến cho Uzbekistan mất thời gian. Ở bên phía team của Kyrgyzstan thì cứ thế thôi, nhây ở khu vực hàng Lót và sau đó đợi đối thủ sai lầm thì họ sẽ triển khai một cái lối tấn công lên, bởi vì họ đang thắng lợi ở các cái cấp độ kinh tế, trang bị nó đủ đầy hơn rất là nhiều. Leomot đang còn chiến mã Barbie nhé, còn Bapito tay của Sekenov đã đạt được cho mình cấp độ 15. Dường như nó đang là một cái thế lực rất là mạnh, còn Tesla
Sức ta 1 bây giờ với cấp độ 11 thôi. Anh ta bay vào chưa chắc anh ta có thể sống sót được. Báo máu tốt này. Vừa rồi thì Sikadop vừa bị mất máu đi. Nhưng mà bên phía team của Quitan họ nhận ra vấn đề, họ cũng không ăn lót. Họ cứ đứng nhây thôi. Mất khá nhiều máu với tình huống bào máu từ Ranger tay của Zotop. Và câu chuyện bây giờ là bên nào mới là bên mà sai lầm trong tình huống giao tranh này. Chuyển qua chế độ đó là có lính vào trụ đường giữa và sẽ được clear đi rất nhanh đến từ bên phía team ở Quitan mà thôi. Hai bên lại tiếp tục gọi nhau. Phía của Quitan dường như họ đang bị bào máu nhiều hơn đến từ con bài Baquito khi mà anh ta liên tục bị hướng tới bởi cái chiêu đạn đến từ Zotop. Tôi cảm giác bên phía của Kyrgyzstan họ đang có lợi thế, nhưng mà họ đánh theo cái kiểu gọi là team bạn mới là đội tuyển có lợi thế vậy. Họ đang hơn 7.000 tiền và đó hoàn toàn có thể là một tình huống nhông lên đánh nhau khi mà Miberov đã có được cho mình chiêu cuối của Khalid, nhưng lượng máu mất là khá nhiều. Có rồi sinh lực được bật lên đến từ vị trí của Beric, và phía bên này thì giao tranh được nổ ra, có lốt rồi, lốt thuộc về cho Kyrgyzstan. Và lúc này đây thì cứ tràn lên thôi Kyrgyzstan ơi, khi mà bên phía của Uzbekistan làm gì có sát thương đâu. Liều bot lao lên, người lao lên tiếp theo là Valentina. Beric đâu rồi ạ? Beric vẫn đang đi để giữ thế cho mình. Và rõ ràng đó là chiến thắng dành cho Kyrgyzstan, nhưng đội tuyển này tình huống cạnh tranh mục tiêu lớn vừa xong, tôi có cảm giác như họ đang hơi bị cồng kềnh. Tôi có cảm giác như là họ đang là đội tuyển thua vậy. Một con Bruno trong tay của Ulu KD 402 502 rồi. Mà tôi cũng không hiểu vì lý do gì anh ta lại rén khi mà anh ta đã cầm được xong cho mình súng ma năng rồi nhá. Tức là cái tầm rỉa của anh ta đã vượt trội hơn so với những cái đòn đánh cơ bản đến từ Uzbekistan rồi. Và bây giờ thì đang là tràn lên đến từ Uzbekistan. Tôi xin lỗi, đây là Kyrgyzstan ở khu vực đường dưới. Đã có trụ cường hóa đầu tiên ở khu vực đường dưới. Đợt lính siêu cấp đã được tạo ra, trong khi đó thì ở đường giữa mất khá nhiều máu đến từ vị trí của Beric, nhưng anh ta vẫn kịp để lại cho mình đó là cái chiêu cuối lao ra đến từ Khalid với băng cát sa mạc. Nhưng chỉ như muối bổ bể mà thôi. Yuriev lên bảng điểm số, Rustamov cũng bay màu. 08 đến từ Terisla, cần thêm thời gian để cho anh ta phá kỷ lục thế giới. Hai bạn nhưng nữa có thôi. lẽ là Kyrgyzstan không muốn để điều đó xảy ra. Họ muốn kết thúc ván thi đấu này càng sớm càng tốt, nhưng Uzbekistan bảo để yên cho chúng tôi gỡ lại kỷ lục thế giới nào. Chưa thể kết thúc ván thi đấu này đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Họ nghe được lời của bình luận viên Xuân Khánh rồi. Họ đép được thành công khu vực nhà chính và vẫn còn cơ hội để có thể có được cho mình KDA tròn chỉnh hơn 0-10 dành cho Tefta tại của Hutta 1 và bằng vào hơi sâu và ôm đầu máu chạy về từ Miberov. Một tình huống mà cũng gọi là hơi mạo hiểm. Họ cố gắng để lấy được cho mình sạch toàn bộ dàn trụ bảo vệ nhà chính bên phía của đối phương, rồi sau đó mới rút lui về. Có cung tần phá một cú lướt né đi cái bão cát tần phá đến từ Khalid, rất nhanh tay đến từ xạ thủ ở phía team của Quitan. Và bây giờ sẽ là vườn không nhà trống rồi, còn một mình cái khu vực nhà chính đang còn chơi trọi ở đó đến từ bên phía team Uzbekistan đang cố gắng để giúp cho người chơi kinh nghiệm của mình đạt được cái KPA hoặc thậm chí là có thể vượt trội hơn, phá vỡ kỷ lục đến từ Momo được đồng bảng. Và đây không còn là cái nhà chính nữa, đây chỉ là cái tròi canh ở ngoài cái đồng ruộng rồi. Mình từ bên phía Uzbekistan ở xung quanh toàn là cỏ lúa với cả toàn là nước thôi. Và với cái thế ép như thế này thì tôi nghĩ là Uzbekistan họ đang bây giờ chỉ còn cách duy nhất là chờ đợi mắc sai lầm đến từ bên phía của đối thủ mà thôi, chứ tầm này đánh ngược trở ra thì rất khó. Họ cũng cần phải cố gắng để cho tầm này đánh ra thì Rustamov thì anh ta cũng chỉ là một cái bao cát di động mà thôi, chứ anh ta lấy đâu ra khả năng chống chịu, và kèm theo đó là hiệu khống chế. Hiệu khống chế có đấy, nhưng mà anh ta bay vào thì anh ta bay màu luôn. Zotov cũng đã cầm được cho mình đó là cái hải thần chiến kích rồi. Trong khi đó thì Mibekov về con bài Valentina cũng đã lên được cái thanh kiếm. Ulu từ nãy đến giờ vẫn KDA 504, và có lẽ ở thời điểm hiện tại phút thứ 17 thì phút đồ rồi. Một thế trận quá áp đảo đến từ Kyrgyzstan, nhưng tôi vẫn cũng không rõ tại sao trận đấu này lại kéo dài đến tận phút thứ 17 mà chưa có dấu hiệu để kết thúc, trong khi bên phía của Uzbekistan họ cũng không có cách nào để họ đánh ngược trở ra, họ chỉ có nằm biên thôi. Bằng một cách thần kỳ nào đó thì Mama Rasulov anh ta cầm con nhiệt xin vào cây đầy của anh ta không luôn, không thể luôn. Lại còn du xin 000, du xin 000. Tại sao có thể đẹp đến như vậy? Không cầm xuống, không xúc ra bạc nào. Bây giờ thì đang có tình huống Trần Sơn bật lên, nhưng lót đã có ôi lót dành cho Bereric. Và bên phía team của Quitan bắt buộc quay trở ngược lại 090 rồi. Một KDA rất tuyệt vời, vẫn chưa phá được kỷ lục. Thì bên phía team của Quitan họ đang tràn lên, cố gắng câu giờ đi. Bật cho mình đó là Lưu Sa thủ hộ và Beric, không, đó là Khalid. Đừng đẩy vào, chờ Rustamov hồi sinh dậy. Nhưng bên phía của Kyrgyzstan không cho điều đó xảy ra, và kỷ lục thế giới đến rất gần với cả Terisla rồi nhưng anh ta không đạt được. Rất đáng tiếc dành cho Uzbekistan. Nhưng mà đó là chiến thắng dành cho Kyrgyzstan. Một trận đấu họ thắng nhưng mà tôi nghĩ là cũng tương đối vất vả. Còn trong khi đó thì bên phía của Uzbekistan thì tôi nghĩ là tôi và anh Trung có thể vào cùng cho hai vị trí Jusin với cả Yensin được ấy. Đánh giỏi thật sự. Giữ mạng, giữ KDA đẹp.
không nằm xuống, không mạng support. Không lên bảng điểm số, không mạng hỗ trợ, không ăn được mạng cục nào cả. Thế thì KDA sau trận đấu này chắc chắn sẽ không bị Sikula rồi. Chắc chắn là sẽ không bị một cái report đến từ đồng đội. Sau ván thi đấu bị report chứ. Report không thao đồng đội mình, và có mạng hỗ trợ là có cái gì cho đồng đội của mình đâu. Đó là một ván thi đấu rất nhanh dành cho Uzbekistan thôi, bởi vì họ đã có được cho mình một cái phần bị trôi tuột từ các lợi thế của họ khi pick được cho mình Ranger. Đúng là cái con Ranger này nó ở meta hiện tại, ở sau bản cập nhật gần đây nhất thì nó vẫn đang chưa có được cho mình một cái lợi thế, đặc biệt là nếu như nó rơi vào tay các đội tuyển mạnh sẵn đi thì chắc là tạo lên một cái điều kỳ tích. Còn sau 2 trận thì tỷ lệ thắng vẫn đang là 0%, quá tuyệt vời. Đúng như KDA bởi vì phía team của Uzbekistan họ đặt ra tất cả các vị trí giữ mạng, giữ cái chỉ số của tướng luôn. Và MVP sau ván thi đấu vừa rồi thuộc về con bài Beric đến từ anh chàng Rammer bên phía team của Kritan, với khả năng bảo kê tốt, với khả năng chống chịu cao, và chính anh ta là người có được cho mình cái lót ở tình huống cuối cùng. Một ván thi đấu khá dễ dàng dành cho bên phía của Kyrgyzstan khi họ đã có lợi thế vượt trội từ việc lựa chọn cái chất tướng, bởi vì chúng ta đều đã thấy rồi. Trong ván thi đấu đầu tiên thì bên phía của Kyrgyzstan họ cũng không có một chút kháng cự nào cả. Ván thi đấu thứ hai thì Uzbekistan họ lựa chọn sai đội hình, họ cũng không có tí kháng cự nào luôn. Jusin có được một mạng support rồi. Vâng, Jusin hạ được một mạng, còn ông Yensin thì lấy được một mạng hỗ trợ. Và chung quy cả hai vẫn có được trong mình một cái KDA với 2 số 0 tròn trích ở xuyên suốt cả ván thi đấu này. Và trong khi đó thì người đã hứng chịu sát thương và làm bia đỡ đòn đến từ bên phía của Uzbekistan đấy chính là anh chàng Rustamov. Ván thi đấu trước đó Rustamov đánh hay bao nhiêu thì ván thi đấu này anh ta lên bảng điểm số nhiều bấy nhiêu. KDA 09 trong bối cảnh mà anh ta là chất tướng duy nhất lao vào giao tranh và không có cách nào rút ra được cả. Anh ta chỉ có một cái tốc biến kèm theo đó là cấm địa tử thần để lao vào thôi. Nhưng trong bối cảnh team đang thua thì anh ta bay vào thì có khác gì anh ta lên bảng điểm số luôn đâu. Còn bên phía của Kyrgyzstan họ cũng đã có được tới 13 mạng gục. Một mạng gỡ gạc lại duy nhất là đến từ vị trí của Jusin trong tay của Son. Một ván thi đấu mà bên phía của Kyrgyzstan tôi cũng không biết là nên nói rằng là họ đánh hay hay là bên phía của Uzbekistan họ đánh dở nữa. Nhưng chúng ta chỉ có thể chắc chắn một điều rằng chúng ta sẽ cần phải đợi đến ván thi đấu thứ 3 trong cặp trận đấu này. Bắt buộc sẽ cần phải có ván thi đấu thứ 3. Khi mà Bruno đã có được cho mình ít nhất là 2 món trang bị, gần sát 2 món trang bị, thì Ranger mới chỉ có được cho mình cái thiên vật kiếm đầu. Anh ta bỏ qua một món trang bị như là lưỡi liềm thợ săn để gia tăng thêm cái khả năng gây sát thương, và nó cứ thế bị đuối đi cái lượng đam đến từ bên phía team của Uzbekistan. Và một lần nữa thì đúng thật sự là con Tesla 09 nó chưa kịp chín, nó mới tái thôi thì đã thua mất ván thi đấu rồi. Nên là cái khả năng chống chịu chỉ phụ thuộc vào mình Khalid, và Khalid thật ra thì chỉ có sát thương áp lực đầu game đi cùng với Jusin thôi. Và giai đoạn cuối game thì chắc chỉ phụ thuộc vào cái lưu xa thủ hộ. Nhưng mà anh ta đứng lại cũng không được, cái lượng sát thương vượt trội từ đối phương là quá nhiều rồi. Và đó là một ván thi đấu mà chính Uzbekistan là đội tuyển mà họ sẽ gặp một vài cái vấn đề về mặt tâm lý chắc chắn rồi. Ở ván thi đấu đầu tiên họ đánh bại đối thủ rất nhanh, ván thi đấu thứ hai họ lại gãy một cách nhanh hơn. Và đặc biệt nhất là cái tinh thần thi đấu đến từ người chơi kinh nghiệm về phía team Uzbekistan đang tương đối là nặng nề. Một cặp trận đấu mà chúng ta đang thấy được, thật ra đây chính là cái điều mà chúng ta có thể thấy được rằng là cái sự chênh lệch trong cái việc mang đến cái tấm vé đi tiếp vào trong vòng trong của ASIAD 2026 nhé. Ở khu vực này thì chúng ta sẽ chỉ có 2 suất đi thôi. Trong khi đó thì ở khu vực Đông Nam Á của chúng ta, khu vực mà có đội tuyển Việt Nam của chúng ta nó vô cùng khắc nghiệt, và vì thế cho nên chúng ta có tới tận 5 slot đi tiếp vào vòng sau. Nhưng mà để cạnh tranh và trở thành một trong 5 đội mạnh nhất tại bảng Đông Nam Á của vòng loại ASIAD năm 2026 này, tôi cũng phải chia sẻ thật với các bạn là chẳng khác gì đánh giá đây là lọt vào top 5 đội mạnh nhất thế giới của Mobile Legends Bang 3. Vì thế cho nên là các bạn đừng quên là vào buổi tối ngày hôm nay thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta cụ thể là khoảng 5 giờ chiều. Bây giờ đang là 3 giờ 13 rồi. Và theo cái mạch như thế này thì chúng ta cũng còn khoảng gần 2 tiếng nữa. Thì các bạn hãy cố gắng tranh thủ mình có thể xem trận đấu này, và mình có thể gọi là tranh thủ làm xong công việc cá nhân để mà vào lúc 5 giờ chiều nay thì hãy cùng ngồi trước màn hình nhỏ cũng như là chiếc điện thoại của mình để mà cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta đối đầu với cả đại diện đến từ Campuchia. Theo như kết quả thì Campuchia ngày hôm qua họ cũng đã có một trận đấu giành được chiến thắng trước Myanmar, đúng không? Chính xác rồi. Với tỷ số là 2-1 à? 2-1, dường như là như vậy. Và đó cũng là một sự bất ngờ khi họ đang đem đến một line-up đội hình không phải là các thành viên, hoàn toàn các thành viên đến từ CFU Gaming. CFU, chính xác. Và chỉ có một thành viên đến từ CFU Gaming mà thôi. Họ khiến chúng ta rất là bất ngờ, và chính họ ngày hôm nay là một đội tuyển sẽ là đối thủ trực tiếp của đội tuyển Việt Nam chúng ta, và chúng ta sẽ cần phải vượt qua. Và tôi cũng khá bất ngờ nhé, bên phía team của Myanmar họ đem đến cả 5 thành viên đến từ đội tuyển Yangon Galacticos. Và đây là một đội tuyển chuyên nghiệp rồi.
cả 5 thành viên đánh với nhau, thi đấu với nhau, nhưng họ lại thất bại trước một line-up đội hình ghép đến từ bên phía team của Campuchia. Rõ ràng là cái thực lực của Campuchia chúng ta đang chưa biết được là nó đang ở mức độ đến đâu và nó mạnh đến như thế nào. Trộm vía thì ngày hôm nay thì chúng tôi cũng không dám xin gì nhiều. Chúng tôi chỉ dám xin một ván thắng và xin lần lượt khi mà phải đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Campuchia. Bởi vì nếu như mà chúng ta trộm vía là có thể có hy vọng giành được chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Campuchia, chúng ta hoàn toàn có thể cân nhắc đến cái việc chúng ta có điểm trước đại diện đến từ Lào. Đúng rồi. Và khi mà chúng ta đã có thể có được từng đấy lợi thế rồi thì cơ hội để mà chúng ta có được tấm vé đi tiếp vào vòng sau đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam là rất cao. Và vì thế cho nên là trộm vía ngày hôm nay chúng tôi xin ban tổ chức, xin đội tuyển quốc gia Campuchia cho chúng tôi một game win. Nếu được thì cho chúng tôi 2 game win. Tôi hứa là khi mà có được 2 game win là chúng tôi sẵn sàng lên một cái post gửi lời cảm ơn cho đội tuyển quốc gia Campuchia ngay. Và đó là cái câu chuyện vào buổi tối ngày hôm nay. Các bạn lưu ý là ngày hôm nay đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ chỉ có một cặp trận đấu duy nhất và ngày hôm nay đối đầu với cả Campuchia. Ngày mai chúng ta sẽ lại có 2 trận đấu và ngày kia chúng ta sẽ có một trận đấu nữa để mà hoàn thành tổng cộng 6 cặp trận đấu sẽ được diễn ra ở trong 4 ngày. Bây giờ thì có lẽ là chúng ta vẫn đang chờ đợi những thông tin đến từ cặp trận đấu giữa Kyrgyzstan và Uzbekistan. Chưa rõ là lý do gì mà trận đấu vẫn chưa được bắt đầu. Khả năng cao là hai đội tuyển thi đấu xong họ cũng thấm mệt. Chắc là cũng có người xin đi vệ sinh, có người xin ra làm cái bánh, xin ra làm bát nước. Tôi xin lỗi, xin ra làm cốc nước để cho có thể ổn định lại tình hình trước khi mà đến với ván thi đấu quyết định. Và cũng có thể là có một thành viên xin thêm nước lèo. Anh ta mới tái rồi, sắp chín rồi. Đến ván thi đấu thứ 3 thì thực sự sẽ là cần cân nhắc lại với lựa chọn. Thật ra thì ván thi đấu vừa rồi bên phía Uzbekistan họ lựa chọn tận 2 vị tướng xạ thủ cơ, họ cần phải nuôi rất là nhiều. Rừng cũng thế, nhưng mà rừng tàng hình rất là tàng hình. Chúng ta thấy là rừng tàng hình nhiều. Và sau cặp trận đấu thứ 2 này thì chúng ta đã biết được rằng chính đại diện của Uzbekistan cùng với lại bên phía team của Kyrgyzstan họ cũng đang ở mức độ là 50-50 thôi, chưa phải là một đội tuyển nào vượt trội hơn cả. Sức mạnh đội hình vẫn sẽ còn đó, phần ban pick cũng sẽ được cân nhắc ở ngay cặp trận đấu thứ 3 và đây sẽ là cặp trận đấu cuối cùng để xác định được đâu là đội tuyển có điểm ở cặp trận đấu 13 lần này. Tôi nghĩ là để cho hai đội tuyển này có thể giành được chiến thắng ở trong ván thi đấu thứ 3, tôi nghĩ điều kiện tiên quyết nhất là họ cần phải đừng pick cho mình đó là cái con Ranger làm gì cả. Trải qua 2 ván thi đấu thì chúng ta đều thấy được cái một cái sự dùng từ này thì có lẽ là hơi nặng, nhưng mà trải qua 2 ván thi đấu rồi chúng ta cũng đã thấy được một cái sự kém hiệu quả đến từ cái con Ranger khi mà được pick đến từ cả Kyrgyzstan cũng như là Uzbekistan. Một vị tướng xạ thủ cần điều kiện ngay chừng thì có vẻ đơn giản nhưng mà nó rất khó để làm. Điều kiện gì mà lại cần phải có được cho mình đó là stack cộng dồn đến từ cái thiên phạt kiếm. Nghe thì tưởng là rất dễ để mà có thể tích được. Bây giờ chỉ cần hạ được một mạng là tích được 10 stack cộng dồn, hạ được 8 mạng là sẽ có được 80 stack cộng dồn thiên phạt kiếm. Nhưng vấn đề là điều kiện trông thì nhìn có vẻ đơn giản, nhưng mà cả game thì cả hai anh chàng xạ thủ đến từ cả hai đội tuyển Uzbekistan và Kyrgyzstan đều chẳng có được cái mạng hạ gục nào cả. Trận đấu mà phải hướng đến cái việc mang về mạng gục sớm dành cho Ranger, nó vô hình chung tạo ra áp lực dành cho người chơi đi đường rừng và kèm theo đó là người chơi đi rừng giữa cũng như là người chơi đảo đường cho cái việc phải hạn chế ăn mạng và phải ưu tiên đường mạng cho Ranger thì Ranger mới bắn được. Bởi vì các bạn nên nhớ nhá, ở trong một đội hình nhất xạ từ nô, nếu như mà Ranger không ăn được mạng trong giao tranh, mặc dù team đang có được lợi thế, thì đây vẫn cũng không phải là một cái con Ranger mạnh và có thể tối ưu hóa được cái đội hình đến từ cái chất tướng này. Một con Ranger mạnh đánh trong đội hình nhất xạ từ nô phải là một cái con Ranger có được mạng hạ gục. Đó là điều kiện bắt buộc. Trong bối cảnh mà họ không làm được cái điều đó thì đó là trận thua dành cho cả hai đội tuyển mà thôi. Như vậy là chúng ta sẽ cùng đến với bản đồ ở trong match thi đấu thứ 3, bản đồ Broken Walls, tường thành vụn vỡ. Một cái bản đồ mà chúng tôi cũng không biết rằng là cả hai đội tuyển có mang đến một cái lựa chọn tướng nào khác biệt hay không. Chúng ta sẽ cùng chờ đến với cái giai đoạn cấm chọn ở trong cặp trận đấu này. Khi mà những lượt cấm đầu tiên đã được đưa ra, như vậy là bên phía của Uzbekistan sẽ là đội tuyển được cấm chọn trước với sự chỉ đạo của huấn luyện viên Zuraev Doniop. Trong khi đó thì bên kia là có huấn luyện viên ATF. Lượt cấm đầu tiên được đưa ra, Uzbekistan cầm đi Fovius và Genevia. Trong khi đó thì Kyrgyzstan sẽ cấm đi những vị tướng mà đối thủ sử dụng ở trong ván thi đấu quyết định này, đó là Freya, kèm theo đó là Pakito. Sau ván thi đấu vừa rồi, Kyrgyzstan cũng nhận ra vấn đề là Pakito đang rất khỏe ở khu vực cánh đường trên. Đây là một cái lựa chọn có thể tối ưu hóa được trong thời điểm mà Foynet liên tục bị cấm đi ở cả 3 ván thi đấu. Universe cũng tương tự là như vậy. Fayja cũng đã được đáp trả lại đến từ bên phía team của Kyrgyzstan. Đây là một con bài mà chính đại diện của Uzbekistan đem ra và giành được cho mình chiến thắng ở ngay cặp trận đấu đầu tiên. Chúng ta sẽ có được cho mình trở ngược lại với phần cấm tiếp theo để xem là liệu có cấm đi cho mình một vị trí đi rừng nữa hay sẽ là một vị tướng theo thế tướng là gây sát thương như kiểu dạng chống chịu như kiểu dạng là Marcel hoặc là một con bài Harley Harris, và đó sẽ là con bài Harris
Harris sẽ bị cấm đi ở trong một cặp trận đấu mà chính Uzbekistan là đội tuyển có quyền được sử dụng và lấy trước con bài Harris này. Thế thì cấm nốt con Cloud đi để bên phía Uzbekistan tích nốt cho mình đó là cái con bài Granger một lần nữa xem nào. Nhưng đó là Hurley được cấm đi đến từ Kyrgyzstan. Như vậy sẽ có lượt lựa chọn đầu tiên được mở ra. Marcel. Vâng, Marcel đã được chỉnh sửa ở trong phiên bản hiện tại, đã xuất hiện và các bạn nên nhớ là Marcel bây giờ Đánh tay nó chí có một mạng cái được. rất là thú vị nhá. Là vâng, có rất nhiều những cái chỉnh sửa có lẽ là anh Văn Trung có thể chia sẻ, nhưng mà cái chỉnh sửa thú vị nhất mà tôi muốn nhắc với các bạn đến từ cái con Marcel này đấy chính là bây giờ cái ultimate của nó, những cái kỹ năng bị đóng băng nó chỉ còn lại 50% sát thương mà thôi. Chứ nó không phải là tối đa 100% sát thương nữa. Trong khi đó thì bên phía của Kyrgyzstan sẽ có xúc vụ của bộ đôi Valentina để counter lại Marcel. Và kèm theo đó là Claude kèo đấu giữa Claude đối đầu với cả Bruno ở trong ván thi đấu này. Đây sẽ là một cái kèo đấu tiếp tục. Bruno xuất hiện đến từ bên phía team của không, đây là Uzbekistan. Uzbekistan. Không phải là chân sút đến từ Kyrgyzstan. Hơi bất ngờ nhưng không sao, nó sẽ là một cái Claude được lấy lại ở khu vực đường dưới, nhưng mà vấn đề là chúng ta thấy được là con Claude này ở giai đoạn đầu game thua, nó luôn luôn là đang chuỗi thua nhá, và nó còn thua về mặt sát thương nữa. Cái chiêu cuối của Claude bây giờ phụ thuộc khá nhiều lượng sát thương vật lý đến từ đồ thì mới có thể gây ra lượng đam lớn, và Claude giai đoạn đầu cũng sẽ cần phải farm một cách ổn định an toàn hơn. Sẽ là một con Valentina để copy chiêu cuối đến từ vị trí của Marcel mà thôi. Đây là một cái bài đánh phòng thủ và counter đến từ Kyrgyzstan. Lemot đã được khóa vào. Đây sẽ là một cái bài đánh băng càn thêm, nhưng tôi vẫn đang chưa thấy được cái vị tướng nào có thể phối hợp cùng với Marcel theo thiên tướng là gây sát thương liên tục ở cái việc mà Marcel có thể đóng băng chiêu cuối lại. Có lẽ là một tình huống đóng băng chiêu cuối đến từ Marcel, sau đó búp giáp ảo cho Leomot để Leomot có thể vòng ra tuyến sau để dễ kéo về hơn. Nhưng cũng cần phải sử dụng kỹ năng sao cho khéo, bởi vì vô hình chung đóng băng luôn cái con ngựa của Leomot thì về cơ bản cũng hơi đau đầu. Và đó là Akai để xuất hiện đến từ vị trí của Kanbaev ở trong ván thi đấu này. Như vậy là cái đội tuyển đã hoàn thành xong cho mình đó là cái lượt pick cũng như lượt cấm đầu tiên. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với lượt cấm ở giai đoạn 2 đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Kyrgyzstan sẽ là đội tuyển cấm trước, rồi sau đó sẽ là đội tuyển pick trước ở phase 2. Còn Uzbekistan sẽ là đội tuyển hoàn tất đội hình của mình. Tôi nghĩ là đội tuyển đầu tiên được hoàn thành xong đội hình của mình với việc pick hai vị tướng cùng lúc ở giai đoạn 2. Đã có, để xem nào, đã có rừng, một rừng tanh đến từ Kyrgyzstan, một rừng đam đến từ vị trí của Uzbekistan. Đã có hai xạ thủ Bruno và Claude, một chất tướng hỗ trợ Marcel đến từ Uzbekistan và một vị tướng mid lane pháp sư đến từ Kyrgyzstan. Và như vậy với Kyrgyzstan họ sẽ chỉ cần cấm đi pháp sư mà thôi. Trong khi đó thì Uzbekistan họ sẽ cần phải cấm đi, để xem nào, họ sẽ cần phải cấm đi những chất tướng theo thiên hướng hỗ trợ hoặc là đường kinh nghiệm. Sora cũng đã được đưa lên bàn cấm để tránh một tình huống bóp team đến từ Marcel. Marcel đấy không cẩn thận ultimate dính đồng đội thì ngay lập tức có Valentina cướp lấy chiêu cuối của Marcel và tạo ra điều kiện để cho Sora có thể băng càn vào với cái chiêu cuối dạng cuống 2. Zetian cũng sẽ được cấm đi ở trong ván thi đấu này, khi mà cái con bài Zetian mà sử dụng timing hợp lý với cái chiêu cuối thời khắc hoàng kim của Marcel cũng là một công cụ đóng góp sát thương ở trong giao tranh là vô cùng khó chịu. Đó là một cái chiêu cuối mà chỉ cần căn thời gian chính xác từ cái hiệu lực của Marcel thôi là có thể ngay lập tức rụt thòng thêm một cái hiệu ứng khống chế nữa, và đã bị cấm đi từ bên phía team của Kyrgyzstan trong thời điểm mà pháp sư bên phía team Uzbekistan vẫn đang chưa có. Họ cấm đi cho mình thêm con bài Sora. Bên phía đối phương đã có Valentina rồi thì Sora hoàn toàn có thể được lấy một cách thoải mái ở khu vực đường trên và không bị quan ngại về cái việc mà sẽ bị copy chiêu cuối. Đó là một Hilda để tránh một trường hợp để đi lấy tầm nhìn đến từ bên phía team của Kyrgyzstan. Đây sẽ là một cái bài đánh kiểm soát thôi. Akai để chống lại cái tình huống lao vào đến từ Leomot. Và trong thời gian đóng băng thời khắc hoàng kim thì cái con quay huyền cân của Akai vẫn có hiệu lực nhá. Anh ta vẫn có thể xoay được, và chỉ cần Marcel đóng băng hụt thôi là rất dễ để có thể là khó để dành cho đội hình có thể lao vào để gây sát thương. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với lượt lựa chọn đầu tiên đến từ bên phía của Kyrgyzstan trước khi mà Uzbekistan có thể hoàn thành xong đội hình của mình. Họ đang thiếu một chất tướng đấu sĩ đi đường kinh nghiệm và kèm theo đó là một vị trí đi đảo đường. Tôi nghĩ có thể pick đảo đường trước để mà giấu đi chất tướng đi đường kinh nghiệm để mang về lợi thế dành cho Kyrgyzstan trong bối cảnh mà Senekov cũng như là Rustamov, hai anh này thì phong độ khá là loại gì trôi sụt với cả phập phồng. Và chắc chắn như vậy rồi sẽ là giấu đi đấu sĩ đi đường kinh nghiệm dành cho Senekov và pick sớm con bài Beric cho anh chàng Kabekov ở trong ván thi đấu này. Còn bên phía của Uzbekistan, ván thi đấu này hình như là người chơi đi đảo đường đến từ bên phía của Uzbekistan là mất đi con Beric rồi thì phải. Và vì thế cho nên là anh ta sẽ không, chính xác hơn là Rustamov và kèm theo đó là Son ở trong ván thi đấu này sẽ pick hai vị tướng nào dành cho đồng đội của mình đây. Lapu đi đường kinh nghiệm ở trong ván thi đấu này, một chất tướng cũng băng càn vào giao tranh với những cái tình huống làm choáng và dồn sát thương phạm vi rất mạnh.
Và một vị tướng đường giữa nữa phù hợp với lối chơi đến từ bên phía của đội tuyển Uzbekistan. Đó là YV. Như vậy có khá chiếc cuối có thể lấy được đến từ vị trí của Valentina trong tay của Kyrgyzstan ở trong ván thi đấu này. Nhưng Uzbekistan ván thi đấu này họ đang lựa chọn một đội hình giao tranh rất là mạnh nha. Đầu game mạnh với 4 vị tướng Liumot, Lapu, YV và kèm theo đó là Marcel. Đặc biệt là Marcel với những tình huống lao vào rừng đến từ Kyrgyzstan và quấy rối. Còn trong khi đó thì đến từ bên phía của Kyrgyzstan họ đang chơi một đội hình cũng nhất xạ từ nô. Nhưng mà 3 con tanh cờ cản lên của đội hình này là rất khỏe để tạo cho khoảng trống cho người chơi xạ thủ Ulu. Tôi xin lỗi, đây là anh Trắng, đúng rồi, Ulu có thể được bắn. Nhưng vấn đề là Claude có bắn được hay không thì chúng ta có lẽ là hậu vân giải sau khoảng vài phút nữa. Đó là lựa chọn để có thể bảo kê và tạo điều kiện nhất dành cho xạ thủ Claude Ulu đến từ bên phía team của Kyrgyzstan rồi. Và nếu như anh ta không bắn được nữa thì cái vấn đề nữa là anh ta sẽ lên đồ như thế nào. Thì dạo gần đây nhất tôi thấy Claude lên kiếm cho quỷ đầu là hơi nhiều đấy. Ngày hôm qua thì đã có đội tuyển Philippines họ đem con Claude này ra và họ cho chúng ta thấy được Indonesia thì đúng hơn, họ đánh Claude và sử dụng lối lên trang bị và lối di chuyển nó rất là đồng điệu, thậm chí là còn ảo diệu nữa, thoát lui về một cách 1 chấm máu an toàn và tạo ra cơ hội để có thể phản công dành cho đại diện Indonesia. Và ngày hôm nay thì chính Claude đến từ bên phía Ulu cũng sẽ cần phải làm được điều tương tự để gồng gánh lượng sát thương, bởi vì chính anh ta là người được nuôi nấng nhiều nhất rồi với lap đội hình mà bên phía team của Kyrgyzstan pick ở trong ván thi đấu này. Còn Uzbekistan thì rất mạnh với Leomot, với Lapu và thậm chí là Marcel YV nữa. Câu chuyện đến từ điều kiện thắng của bên phía Kyrgyzstan ở trong ván thi đấu này nó không nằm đến từ việc giao tranh sớm giai đoạn đầu game, đặc biệt là đến từ vị trí của Claude. Ulu anh ta nếu như mà lên đồ theo hiệu đòn đánh thì anh ta sẽ cần phải cố gắng trong việc có được cho mình 3 món trang bị thì anh ta mới đi tham gia giao tranh. Chứ cầm một cái kiếm diệt quỷ ở giai đoạn đầu game không giải quyết được vấn đề gì cả. Còn trong khi đó thì bên phía của Uzbekistan điều kiện ở đây là Zotov cầm được cho mình chiến dược Berserker và kèm theo đó là móng vuốt Haas. Bởi vì khi mà Zotov cầm được 2 cái món trang bị này thì đạp cho Ulu tôi nghĩ là cũng phải ong đầu với những cú đá được cường hóa đến từ kỹ năng chiêu một sút bóng của vị tướng Bruno này. Họ đang tranh cấp cho mình đó là cái con cua vàng. Trong khi đó thì ở khu vực đường dưới liên tục chụp ảnh kẻ địch đến từ bên phía của Ioriev, mất đi khá nhiều máu và lao lên cấu rỉa rất vượt trội đến từ bộ đôi YV và kèm theo đó là Marcel. Nhưng bên phía của Kyrgyzstan có sự xuất hiện đến từ người chơi đi rừng, di chuyển ra kiểm soát cho mình đó là cái con cỏ bờ sông. Còn trong khi đó thì đường trên Rustamov dĩ nhiên là một con Lapu muốn đấu đam với cả Yu Dong thì sẽ cần phải đánh khéo. Nhưng mà nếu như mà đánh theo kiểu gọi là trực diện thì chắc chắn là Senekov sẽ vượt trội hơn. Chính xác, chúng ta vừa thấy lực lượng máu đến từ Rustamov tụt rất nhanh với cái việc mà để cho Yu Dong kích được cái nội tại, sau đó cả cái lượng sát thương đến từ chiêu 1 sát tầm nữa. Cướp được cho mình con cua nhỏ đường trên thì có khu kinh nghiệm dành cho Yu Dong cấp độ 4 đến sớm hơn đến từ Sikanov. Và rõ ràng là tình huống giao tranh rùa tiếp theo bên phía team của Kyrgyzstan đang có một lợi thế rất tốt, di chuyển thẳng lên khi đạt được cho mình đó là chiêu cuối của Akai. Một tình huống chụp ảnh được 2 vị trí đối phương rất khó chịu, đặc biệt là các vị tướng lao vào đi bộ như thế này thì Marcel lại càng không ngại. Và thời điểm phát hiện được người trên đi rừng đó thì bên phía trên đang có một tình huống hóa đá gây sát thương nội tại chưa đủ đến từ Hắc Long Dã Khí và Lapu vẫn có thể an toàn tiếp tục có sự bảo kê đến từ Marcel để có thể đón nốt cho mình cái lượng kinh nghiệm đến từ lính để đạt được cho mình cấp độ 4 như bây giờ. Khi mà Lapu đang bận ở khu vực đường trên thì Hắc Long chân thể được đầu tư rồi và đẩy lui đó là vị trí của Marcel ra. Rùa thần đang ở một lượng máu thấp và bên phía team của Uzbekistan chưa vào được một cái bàn cờ dựng ra. Rùa đã được trừng phạt, Akai có được cho một cái rùa thần dành cho Kyrgyzstan. Họ quay trở ngược lại ép đấu sĩ bất khuất đến từ Lapu. Hắc Long Dã Khí rất đau đến từ Yu Dong. Và đó là một tình huống mà Rustamov cần phải rút lui về. Anh ta đang đứng lại phần đường của mình hơi lâu rồi, không còn mục tiêu lớn nữa. Nếu như tiếp tục đứng như thế này rất dễ bị solo kill bởi Yu Dong. Và lúc này thì Ioriev đang thể hiện cái sự khó chịu đến từ cái con Marcel này, liên tục là chụp ảnh các thành viên đến từ bên phía của Kyrgyzstan và ép không cho họ có được một cái tình huống lao giao tranh. Trong khi đó thì với sự vượt trội hơn trong khâu đi đường của mình thì Senekov đang có được một cái thế ép đến từ vị trí của Rustamov với con bài Lapu. Thế trận lúc này đang nghiêng nhẹ về bên phía của Kyrgyzstan, tuy nhiên khoảng cách chênh lệch vào lúc này chỉ là khoảng cỡ 600 vàng, 500 vàng, 400 vàng mà thôi, chênh lệch đang là không quá đáng kể. Senekov vẫn đang được free farm ở đường trên. Yu Dong vẫn đang ở trong cái giai đoạn chờ đợi cái trụ cuối Hắc Long chân thể của mình có thể hồi lại và nó đang sẵn sàng ở trong cái tình huống cạnh tranh mục tiêu lớn là con rùa tiếp theo. Còn với bộ ba mid rừng đảo đường của cả hai đội tuyển thì chúng ta vẫn đang thấy được họ đang di chuyển bao mép để mà kiểm soát những mục tiêu farm ở trong phần rừng của mình mà thôi, chứ chưa có một cái ý định tập trung lại đến từ bất kỳ thành viên nào của cả hai đội tuyển để có được cho mình tình huống đi setup tham gia giao tranh cả. Đứng giữa đang là thế 3 đánh 2, Mibekov và anh chàng Askabekov ở khu vực đứng giữa vẫn đang đối đầu với cả bộ ba mid rừng đảo đường đến từ bên phía của Uzbekistan.
đang bắt đầu có động thái dồn nhân lực lên đường trên để mà tìm kiếm vào Senekop ở đây. Yoriev lao lên chụp ảnh trói chân thành công. Ngay lập tức có hắc long chân thể được kích hoạt. Và một tình huống gọi ngựa tôi nghĩ là hơi vội đến từ con bài Leo 1 này. Và bây giờ thì chụp ảnh là khá đẹp. Thời khắc hoàng kim đóng băng được một người. Nhưng không đóng băng là quá xấu khi mà đây lại là con Akai. Trong khi đó thì Beric đứng có mà ở đây phát hiện ra được 3 thành viên đang cố định di chuyển ra bờ sông đến từ bên phía của Uzbekistan. Và lúc này đây thì Valentina cũng đã cướp được chiêu cuối của YV để lùi về rồi. Bên phía của Uzbekistan họ mất đi 2 công cụ vô cùng quan trọng để phục vụ cho giao tranh của mình, đó là cái thời khắc hoàng kim. Và lúc này đây thì đạp quá thốn động lực công phá nhưng không có sát thương. Chúng ta đã thấy rồi đây, cầm cái kiếm diệt quỷ nhưng tôi nghĩ là bây giờ cái kiếm này gọi là cái kiếm diệt cỏ thôi. Bắn cỏ thì đau chứ bắn người tôi nghĩ là không thấm. Và đây là con rùa thuộc về cho Kyrgyzstan, bàn cờ được đặt ra là rất đẹp. Tốc biến lùi về đến từ Rustamov. Lapu không có tầm ảnh hưởng quá nhiều trong tình huống giao tranh này. Và các thành viên đến từ Kyrgyzstan tạm thời hài lòng với tình huống cạnh tranh mục tiêu lớn, họ lùi được về thành công. Sau ván thi đấu thứ hai, Kyrgyzstan quay trở ngược lại lối bắn pick và cái vận hành của họ dễ dàng hơn rất là nhiều. Họ có thể là thua đường ở khu vực cánh đường dưới nhưng họ đã có được cho mình các mục tiêu lớn. Cái gì làm cơ? chậm này, bắn tay này, có Beric xuất hiện. Gọi hội à? Và hết động lực công phá rồi. Hết động lực công phá rồi. Sao bạn thích gì? Vẫn đang Zotop cố cân gắng đôi đứng lại và sẽ có sự xuất hiện từ vị trí của Marcel nhưng mà đã phát hiện được Valentina của Akai di chuyển xuống. Đâm ra là bên phía team Uzbekistan bảo rằng là thôi để Bruno tiếp tục an toàn và ra khu vực đường giữa để thủ lý sẽ tốt hơn rất là nhiều so với việc mà mất thời gian ở khu vực cánh đường dưới. Vâng, một ván thi đấu mà bên phía của Kyrgyzstan họ vẫn đang chê chất để tham gia giao tranh cùng với bên phía của Uzbekistan. Điều kiện thắng của Uzbekistan đó là con bài Bruno trong tay của Zotop cần phải có lượng đồ thì anh ta đang có được một cái giai đoạn thăng tiến ngưỡng sức mạnh là tương đối ổn nhá. Mặc dù vậy thì Kyrgyzstan họ vẫn đang có lợi thế nhưng lúc này thì Zotop cần phải cẩn thận, anh ta có cho mình đó là cái tốc biến và ngay lập tức có sự xuất hiện của Yoriev với con bài Marcel xuống để giải vây cho người chơi xạ thủ của mình. Bên phía của Kyrgyzstan họ chỉ đang có một lợi thế duy nhất, đấy chính là họ bỏ túi được 2 con rùa ở trong ván thi đấu này mà thôi. Còn lại thì gần như không có sự chênh lệch và vượt trội nào cả. Zotop vẫn đang đảm bảo điều kiện thắng dành cho Uzbekistan. Còn trong khi đó thì Kyrgyzstan chúng ta đã thấy những cái món trang bị chống chịu được lên đến từ Beric trong tay của Askabekov với con bài Beleric rồi. Còn anh chàng Sekenov ở khu vực đường trên với con bài Yuzong thì cũng đã cầm được item đầu tiên. Đấy là cái lưỡi liềm thợ săn, một ván thi đấu mà chúng ta đang thấy được diễn biến của ván thi đấu này. Nãy giờ tôi với các anh Văn Trung nói một hồi mới biết là ván thi đấu này chưa bên nào bị mất mạng hạ gục cả. KDA vẫn đang không đều, cả hai đội đang đánh rất cẩn thận ở trong ván thi đấu thứ 3 này. Nếu có một cái bình chọn đi trận đấu an toàn nhất của tôi nghĩ là trận đấu tẻ nhạt nhất luôn ý. Trận đấu gọi là không có ai nằm xuống thì chắc chắn trận đấu này đạt 100% điểm dành cho cả hai bên luôn. Ui, solo kill. Đấy, lên đúng trang bị rồi nha. Lưới hãy ăn mòn, sau đó mới đóng cho mình cái kiếm được quỷ và sát thương động lực công phá khi kích được stack full là rất đau. Và sát Bro hình như của anh ta làm ở hơi sâu đang giao tranh ở khu vực rùa thần. Đó là một tình huống mà rùa đang ở 1/2 lượng máu, người bị hạ gục rất nhanh đó là Senekop và rùa thần được cướp đi đến từ Leomot. Bắt đầu lập công rồi, hết trên 3 bờ bể nhưng Uzbekistan thành công lấy được cho mình đó là một con rùa thần cuối cùng. Kèm theo đó là một mạng chiến công nữa đến từ vị trí du rông đến từ bên phía team của Kyrgyzstan. Đứng dưới thì Cloud đã đẩy đại được cho mình một trụ và bây giờ thì đang tiếp tục thừa thắng xông lên nhưng lính đã hết và năng lượng đến từ săn không còn, đâm ra thì chỉ dừng lại với việc mà giao tranh đường giữa hết rồi và đường trên sẽ là một thế đẩy dành cho anh chàng Lapu trong tay của Rutamot. Vâng, đã có mạ hạ gục đến từ cả hai đội. Một bên thì có mạ gục đến từ con bài Yuzong của bên phía của Uzbekistan. Còn bên phía của Kyrgyzstan thì đó là một tình huống solo kill đến từ vị trí của Zotop. Nhưng đó là câu chuyện mà Zotop chưa có chiến dư Berserker. Bây giờ thì Zotop đã có được chiến dư Berserker rồi. Solo 1v1 thì có lẽ con bài Cloud trong tay của người chơi xạ thủ đến từ Kyrgyzstan sẽ cần phải cân nhắc khi mà đối đầu với cả con bài Bruno này. Bởi vì dĩ nhiên chúng ta đều biết câu chuyện của hai chất tướng xạ thủ đối đầu với nhau. Một chất tướng gây sát thương theo tỷ lệ chí mạng và hiệu đòn đánh là nó đã có câu trả lời rồi. Những pha đạp rất đau đến từ Zotop và nhìn máu của Beric trong tay của anh chàng Askabekov kìa. Lúc này chỉ còn chấm máu lùi về, anh ta vẫn còn suối dinh lực và anh ta không muốn sử dụng ở trong tình huống đó. Và lúc này đây thì Cloud đã có đồ gì rồi, anh ta đã cầm được cho mình đó là lưỡi hái mòn và kèm theo đó là cái kiếm diệt quỷ rồi. Có lẽ là anh ta sẽ cần phải cầm thêm cho mình cả đó là cái cung thần phong nữa để tránh bị bay màu quá nhanh ở trong giao tranh. Khi đây là một con lực, đây là một cái con Cloud sở hữu cho mình đó là phép bổ trợ tốc biến. Các thành viên đến từ bên phía của Kyrgyzstan đang tập trung khá đông ở khu vực đường giữa với 3 thành viên. Trong khi đó thì Cloud anh ta cũng đã kịp giải quyết xong cho mình trụ ở khu vực đường vàng và anh ta bắt đầu gây sức ép ở khu vực đường trên.
cùng với Yu Dong trong tay của Sikenop. Zotop cũng đã lấy được cho mình đó là cái trụ ở khu vực đường dưới. Quân bình lại tỷ số về trụ đâu? Đúng không nhỉ? 1-2 không. 2 trụ Vẫn là 2 trụ. 1 trụ Có lợi dành cho Uzbekistan. Và lúc này đây chỉ còn lại 9 giây nữa thì con lót sẽ xuất hiện ở khu vực đường dưới với một cái con Bruno trong tay của Zotop đủ đồ, nhưng cần phải cẩn thận. Bên phía của Kyrgyzstan đang muốn bết không vào được. một tình huống Yoriev chụp ảnh khiến cho các thành viên đến từ bên phía của Kyrgyzstan không vào giao tranh được. Thời khắc hoàng kim quá đẹp, đóng được hai thành viên đến từ bên phía của Kyrgyzstan ngựa được gọi ra và cố gắng để đánh Rustamov. Kết liễu đi được đó là Yu Dong rồi. Zotop đang được đạp. Zotop không ai ngăn cản anh ta cả, động lực công phá của Claude lao vào. Ôi máu Claude tụt như tụt huyết áp luôn. Huyết áp luôn. Và Zotop vẫn đang được đạp. Đang bắn đến từ vị trí của Ulu nhưng hết sát thương rồi, sải tay không được. Zotop vẫn đang giữ vị trí, anh ta dâng lên hơi cao. Anh ta bị khống chế rồi, không có ai cứu Zotop cả. Zotop vẫn đang giữ vị trí tốt, nhưng sau đó anh ta cũng đã phải nằm lại với một tình huống lướt thẳng vào đội hình đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Giao tranh nổ ra cực kỳ khốc liệt, nhưng đó vẫn là tình huống đổi hòa mạng đến từ cả hai team mà thôi. Vừa mới bảo là một trận đấu và tẻ nhạt thì ngay lập tức có một tình huống giao tranh nhanh, lại đều mạng rồi. 3-3 dành cho cả hai bên trong khoảng tầm là 9 phút thi đấu trôi qua. Nó hơi chậm nhịp một chút và thậm chí là rất nhiều. Vừa rồi thì một tình huống mà chính Bruno dấn lên hơi cao. Đây là cái pha mà anh ta lướt thẳng vào đội của team bạn luôn. Ui trời ơi, anh ta lướt vào nhưng anh ta đá vào con bài Beric thì nó phản sát thương. Và đây cái tình huống này gai nảy vào người, đòn đánh tay đến từ cả Valentina đuổi theo nữa. Nên là Bruno tại số top lên bảng điểm số và mất đi một nguồn sát thương lớn. Bên kia là còn Claude, đâm ra là bên phía team Uzbekistan cũng không có cái cơ sở nào tiếp tục đánh với theo. Đây là thời điểm mà khu vực Claude đã ra, Claude đầu tiên thôi. Hai bên có thể tận dụng để câu kéo và tạo ra một cái thế giao tranh, hoặc là tiếp tục đẩy lên các cái cánh phân đường còn lại. Zotop đang farm và anh ta cũng đang không muốn giao tranh, hướng lên khu vực đường trên để đẩy một đợt tính cao hơn, chéo cánh với khu vực hàng lót này đã dễ dàng hơn dành cho Uzbekistan có thể kiểm soát được cho mình cái lót. Nhưng đó là một tình huống mà anh ta lại chạy ngược lại rồi, lính vẫn giữ được ở mức cao, lao lên làm choáng, và đó là một tình huống mà Marcel tạo được khá nhiều áp lực nha. Nhịp sóng toàn cầu nảy được 2 nhịp nhưng sát thương đã hết rồi và sẽ đợi để có thể sạc lại cái năng lượng một chút thôi đến từ bên phía team của Uzbekistan. Còn phía Tan thì họ đang bị bào máu đi, khả năng làm mềm đến từ YV là khá tốt nha. Đã có đũa phép ánh sáng cùng với cái linh đăng rồi, đâm ra là bây giờ Akai hay là Beric chỉ cần đứng cao, nhưng vị tướng cục mình đi bộ như thế này rất dễ bị trở thành một cái vị tướng mà bị bào mềm đến từ của bài YV. Và thi đấu này Yoriev với con bài Marcel anh ta đã thi đấu rất tốt, đánh cực kỳ bao sân và ngựa được gọi ra đến từ vị trí của Liêu Mốt. Thời khắc hoàng kim đóng băng được Yu Dong lại và đã có lốt dành cho Uzbekistan rồi. Con quay ngàn cân xoay nhưng không quá đẹp. Các thành viên đến từ Uzbekistan đang lùi về. Zotop đang được đạp ở đây và anh ta cùng với cả Mama Sarudov kết liễu đi được đó là Yu Dong rồi. Đánh ngược trở ra là hay đến từ đại diện của Uzbekistan và họ có được 3 mạng hạ gục. Kèm theo đó là con rùa đầu tiên. Yoriev đánh quá hay với con bài Marcel trong ván thi đấu này và tự bản thân anh ta cũng đã mang về một mạng dành cho chính mình khi mà tiễn Kanbaev lên bảng đếm số. Quét giờ dành cho Kyrgyzstan trong bối cảnh mà Ulu, tôi nghĩ thật ra tình huống vào sóng Ulu có hay không thì cũng không quan trọng cả. Bởi vì rõ ràng tầm này Zotop ngưỡng sức mạnh của anh ta đã vượt trội hơn rất nhiều so với xạ thủ Claude. Và hoàn toàn chúng ta có thể thấy ở trong tình huống giao tranh này thì Claude trong tay của Ulu cũng đã rất nỗ lực để bắn, nhưng mà chúng ta không thấy cái lượng sát thương đấy ở đâu cả. Chúng ta chỉ thấy những cú sút cực lực đến từ Zotop để đạp vào đội đến từ bên phía của đó là Kyrgyzstan. Lao ra đến từ Beric ở đây và anh ta hiến mạng cho Zotop tiếp tục lên bảng đếm số. Không có cơ hội để cho Kyrgyzstan có thể đánh ngược ra ở trong tình huống giao tranh này. Cố gắng đem được cho mình một cái đường lính ở khu vực đường giữa với bàn cờ được copy đến từ YV, nhưng lao vào bàn cờ đường đầu chồng chéo lên nhau, người thấp máu là vị trí của Akai lên bảng đếm số rất nhanh, là người trên rừng với phía team của Kyrgyzstan. Du Dông hắc long hắc run chân thể chạy về rồi, một sút là trắng máu. Lần này thì huyết áp có khi nó còn nhảy tưng đến từ bên phía team của Kyrgyzstan rồi. Với mỗi cú đá, cú sút đều là những sát thương chuẩn đấy, sát thương chuẩn, chí mạng nữa. Và bên phía team của Kyrgyzstan cảm thấy là say sẩm mặt mày rồi, họ đã không có một vị tướng nào có thể thuần chống chịu lại được. Beric bây giờ mới ra, nhưng bên phía team của Uzbekistan họ cũng hết lính rồi, họ chủ động rút lui về. 83 giây sẽ là thời điểm mà lót ra, vì vậy mà sẽ cần chắc là kéo thêm khoảng tầm 1 phút nữa để có được cho mình con lót này, sau đó end game dễ hơn. 1, 2, 3 đồ chí mạng. Claude vẫn chưa cung tần phong. Claude chưa, không, Claude này là Claude đánh theo kiểu là lên súng ma năng trước. Bật tay rồi. Nhưng mà cầm cái súng ma năng như thế này vào giao tranh thì tôi nghĩ là chắc chỉ cần 1 giây là bốc hơi với một con Bruno trong tay của Zotop đã cầm được đến món chí mạng thứ 3 và kèm theo đó là cái súng ma năng rồi. Một lối lên đồ quá chủ quan đến từ đó là Ulu trong ván thi đấu này.
Đặc biệt là anh ta đang cầm cái tốc biến chứ không phải là một cái phép bổ trợ nào để mà có thể giúp cho con Claude trong tay của người chơi xạ thủ đến từ Kyrgyzstan được sinh tồn lâu hơn. Bảo hộ không có, phản kích không có. Do tốt tầm này chắc là bảo bạn ơi bay vào đây, động lực công phá tôi đi này. Tôi lại thấy vui quá. Chắc như một con top thôi. Đúng rồi. Và các bạn nên nhớ nhá, là bởi vì cái động lực công phá của Claude bây giờ nó sẽ cộng thêm 40% sát thương vật lý đến từ đồ. Nhưng mà những món trang bị lên đồ hiệu nọt đánh nó sẽ không tăng bao nhiêu cái tỷ lệ cộng thêm sức mạnh vật lý đến từ đồ cả. Cho nên là đam về late game của cái động lực công phá này nó vẫn rất yếu, đặc biệt yếu khi mà bắn vào những cái con tướng như là con Bruno. Và lúc này đây thì Yoriev đang mở đường máu dành cho các thành viên đến từ bên phía của Uzbekistan. Chênh lệch lúc này đã là 7.500 tiền rồi, gần 7.500 tiền rồi. Các thành viên đến từ Uzbekistan đang kiểm soát hoàn toàn tầm nhìn ra hang lốt. Và bây giờ ra được hang lốt và nhìn thấy mặt con lốt này nó đang là cả một vấn đề đến từ Kyrgyzstan. Khi mà vẫn đang có một Yoriev với lối chơi quá hay ở trong ván thi đấu này đang kiểm soát tầm nhìn. Một con Basel với KDA 108 và đang là lùi về một rồi, kịp mất hắc long chân thể. hắc long chân thể. Bàn cờ được đặt ra khá xấu. Và hai cái chiêu cuối mở giao tranh quan trọng nhất đã bị mất đi rồi. Sẽ là con quay gần gần mất đi chiêu cuối thứ ba lao vào giao tranh rồi. Và các bạn em kiểm soát được thành công con lốt dành cho Kyrgyzstan. Nhưng vấn đề ở đây là Zotop được đạp. Zotop hủy diệt đội hình đến từ bên phía của Kyrgyzstan. Và Ulu cũng chẳng có cơ hội được chơi khi mà tầm 2 sút là anh ta lên bản điểm số rồi. Maniac dành cho Zotop với một lối chơi quá là chủ quan đến từ người chơi xạ thủ Kyrgyzstan. Anh ta có rất nhiều đồ. Những cái đồ quan trọng nhất là cái cung thần phong khi đối đầu với cả một con Bruno thì anh ta không lên. Quá tham đồ với một con Claude yếu. Và xin được chúc mừng Zotop, xin được chúc mừng Ulu khi anh ta kéo dài chuỗi thua của Claude ở trong giải đấu ASIAD năm 2026 giai đoạn vòng loại này lên hình như là con số 7, con số 8 ấy. Như vậy thì ngoài Ranger chúng ta còn thêm một vị tướng nữa đang có một cái phong độ gần như là giữ nguyên tỷ lệ thua. Phong độ cũng rất là tỏa sáng đấy. Giữ nguyên chuỗi thua. Giữ nguyên chuỗi thua 0%. Và sau ván thi đấu vừa rồi chúng ta thấy được cái áp lực đến từ con bài Bruno đổi bên vẫn thế, vẫn rất mạnh với lối lên trang bị chí mạng với 9 Berserker được làm lại mới. Và đúng thực sự là như vậy, khi mà line up đội hình đã làm được cái áp lực ở giai đoạn đầu game đến từ bên phía team của Kyrgyzstan, họ lại không thể nào lan được quả cầu tuyết ở giai đoạn cuối game, thì Uzbekistan đã đến lúc xanh chín đến từ YV cùng với con bài Bruno. Và nhìn cái cách mà Claude bay màu trong vài giây, tôi không biết được anh ta đứng lại bắn có được hay không nữa. Và đấy là câu chuyện mà con bài Claude đang gặp phải rất nhiều trong ngày thi đấu hôm qua và ngày hôm nay. Đội thành công nhất chắc là tôi nhớ đến là bên phía team của Indonesia mà thôi. Nếu bạn thực sự không phải là một đội tuyển quá mạnh, có cho mình một cái lối chơi áp đảo và macro tốt, thì tôi nghĩ có lẽ lời khuyên ở đây là không nên pick hai con tướng Claude cũng như là Ranger, bởi vì các bạn đã thấy được cái ngưỡng sức mạnh của nó rồi đấy. Rất khó chơi, rất khó vận hành. Thay vì thế các bạn có thể cân nhắc lựa chọn những vị tướng mà đang được dựa vào cái meta hiện tại để mà có thể comeback. Đó là Irithel, đó là con bài Bruno để mà có thể chơi. Lối chơi rất dễ vận hành, rất dễ trúng thưởng. Bây giờ chiến sư Berserker đã có tỷ lệ chí mạng rồi. Và dĩ nhiên để mà cho Uzbekistan có được cái thế thì lại một lần nữa Yoriev có được MVP ở trong map thi đấu này. Tôi nhớ cũng nhầm anh ta đã có được MVP ở trong ván thi đấu thứ 2. Đấy, và ở trong ván thi đấu thứ 3 anh ta tiếp tục có MVP với một con Marcel siêu khó chịu, KDA 1012 và công giành được chiến thắng phần lớn đến từ bên phía của Uzbekistan thuộc về cho anh chàng Yoriev này. Xin kính thưa, ván thi đấu này anh ta lại không 4-0 rồi. Anh ta có những cái tình huống đồng ý là di chuyển ra khu vực tuyến sau, nhưng các vị tướng còn lại như Merrick thì lại quá chậm để có thể bọc lót theo được. Và chỉ có một mình Zuzong tìm kiếm vào Zotop thì nó hơi đau hốt, bởi vì cái lượng sát thương của Zuzong cũng không phải là một con tướng mà gọi là sốc sát thương ở giai đoạn sau, không phải một vị tướng mà gọi là sốc nhanh được vị trí của Zotop nếu như mà Zotop đã có được cho mình cung thần phong với khả năng bảo kê đến từ đồng đội. Và đó là một cái tình huống mà chính anh chàng Sinekop là người kẹt lại ở trong giao tranh và kéo theo một khoảng thời gian mà bên phía team của Kyrgyzstan không có cách nào để có thể quay đầu lại giao tranh được. Họ chỉ có thể chạy mà thôi. Và như vậy thì đây là một ván chiến thắng phải nói là quyết định, tỷ số 2-0 dành Uzbekistan khá hợp lý thôi, bởi vì họ đã có được cho mình cái nguồn sát thương đủ đầy hơn, một cái vị tướng Marcel support quá ổn định và nuôi xanh được các chủ lực sớm của mình, thậm chí là còn không thua ở bất cứ khu phần đường nào. Vâng, một trận đấu mà bên phía của Kyrgyzstan chúng ta có thể thấy được rằng là họ cũng đã rất nỗ lực, mà cái việc lựa chọn con bài Claude ở trong ván thi đấu quyết định này nó hơi khó, khi mà rõ ràng cái thế trận họ cũng đã đánh một cách rất hòa hoãn với cả Uzbekistan nhá. Họ đánh hòa hoãn và kéo được đến phút thứ 7 thứ 8 khi mà cả hai đội này đều không ăn được mạng hạng mục nào cả. Mà rõ ràng về giai đoạn late game chất tướng xạ thủ đã quyết định tất cả khi mà Zotop có thể đạp được
Còn con bài Claude trong tay của người chơi xạ thủ đến từ Kyrgyzstan thì không. Không. Anh ta không dám bay vào giao tranh. Lượng sát thương trả ngược lại đến từ Bruno với tỷ lệ chí mạng là quá thốn. Điều đó khiến cho con bài Claude này gần như là bất lực. Và đã thế anh ta còn tham lên đồ nữa. Thông thường với một cái thế trận mà bên phía của xạ thủ team bạn đạp đau thì anh ta cần phải bỏ đi cái súng ma năng, bỏ đi cái tôi, bỏ cái súng ma năng xuống để mà lên cho mình đó là cái cung thần phong. Thì anh ta vẫn muốn cố đấm ăn xôi để với thêm một cái món trang bị để tăng tầm tấn công cũng như là có khả năng xuyên giáp. Tầm tấn công và xuyên giáp thì không thấy đâu, chỉ thấy con Bruno đạp cho chạy tụt huyết áp và chạy, không có cách nào để mà có thể làm gì được cả. Và như vậy là một cặp trận đấu BO3 rất căng thẳng và kịch tính giữa đội tuyển Uzbekistan đối đầu với cả bên phía của Kyrgyzstan. Thì cuối cùng thì chúng ta cũng đã có kết quả khi mà Uzbekistan đã chính thức có được cho mình điểm số đầu tiên tại giải đấu lần này và họ vươn lên ở vị trí đồng hạng nhất bảng với đội tuyển còn lại. Và đó sẽ là diễn biến ở bảng C, nơi mà chúng ta vừa có được cho mình cặp trận đấu ngày hôm qua và ngày hôm nay giữa các đội tuyển đó là Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan cùng với lại Tajikistan, nơi mà hiện tại vị trí top 1, top 2 đang được xác định đến từ Kazakhstan cùng với Uzbekistan sau hai cặp trận đấu đó. Còn các đội tuyển còn lại thì chắc chắn là họ sẽ có thêm một thời gian nữa để có thể khắc phục và quay trở ngược lại với cặp trận đấu hoặc là các cặp trận đấu tiếp theo để có thể gọi là mong chờ cái khả năng trụ hạng tại bảng C. Cơ hội dành cho hai đội tuyển còn lại là rất khó khi mà họ đã để thua cặp trận đấu đầu tiên rồi, và nếu như hai đội tuyển này tiếp tục để thua ở cặp trận đấu tiếp theo họ sẽ thì gần như là đã có kết quả được an bài rồi đấy. Đó là Uzbekistan và Kazakhstan đúng không? Sẽ là những đội tuyển được đi tiếp ở bảng C này. Và quay người trở lại một chút là chúng ta cũng đã trải qua hai cặp trận đấu của ngày hôm nay, chúng ta đã có kết quả rồi. Và xin được nhắc lại với các bạn một lần nữa, và vào lúc 5 giờ chiều ngày hôm nay, xin được nhắc lại với các bạn là fan hâm mộ đến từ khu vực Việt Nam của chúng ta, thì chúng ta sẽ có một trận đấu để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ ra quân đối đầu với đại diện đến từ Campuchia. Lúc này chúng ta đang tạm thời đứng ở vị trí thứ 4 trên bảng tổng sắp, khi mà chúng ta đang đứng dưới đại diện đến từ Myanmar. Indonesia. Chúng ta trên Myanmar. Chúng ta trên Myanmar, chúng ta đứng dưới Campuchia. Chúng ta đứng dưới Indonesia, chúng ta đứng dưới Philippines. Lúc này thì Indonesia theo như thông tin chúng tôi nhận được là đang ở vị trí nhất bảng. Và đây là bảng tổng sắp mà chúng tôi cũng vừa mới chia sẻ với các bạn. Kazakhstan đang cùng với cả Uzbekistan có được cho mình đó là vị trí nhất nhì, nhưng mà Kazakhstan họ đang vượt trội hơn so với Uzbekistan với việc có hiệu số thắng vượt trội hơn. Kazakhstan thắng đối thủ của mình là Tajikistan với tỷ số là 2-0. Còn Uzbekistan thì giành được chiến thắng trước Kyrgyzstan với tỷ số là 2-1, và vì thế cho nên hiệu số của họ chỉ là -1 thôi, là 1 thôi. Còn Kyrgyzstan thì đứng trên Tajikistan với hiệu số là -1. Còn cuối bảng thì là -2. Và với cái cặp trận như thế này, nếu như mà trận đấu ở vòng sau Kazakhstan đối đầu với cả Kyrgyzstan mà giành được chiến thắng với tỷ số là 2-0 nữa thì gần như là họ nắm chắc tấm vé để đi tiếp. Còn đây là bảng xếp hạng của bảng D. Mông Cổ đang có được cho mình hiệu số 2-0 với 4 điểm. Đại diện đến từ Hồng Kông đang có được cho mình đó là tỷ số 2-1, đứng ở vị trí thứ 2 với 2 điểm. Pakistan đứng ở vị trí thứ 3. Tiếp đến là Nepal và cuối cùng là Sri Lanka. Bảng này thì hình như là cũng lấy 2 đội tuyển đi tiếp đúng không nhỉ? Hình như 2,5 đội. 2,5 đội. 2,5. Thì như vậy thì sẽ có một cơ hội nhiều hơn dành cho các đội tuyển có các bảng đấu mà có nhiều đội tuyển hơn, và khắc nghiệt hơn sẽ dành cho bảng A. Chắc chắn rồi, sẽ dành cho bảng A. Chúng ta có nhiều slot hơn, nhưng các cái đội tuyển mà chúng ta đánh đổi để có thể có được cho mình vào trong top 5 ấy là rất là mạnh. Đặc biệt là Indonesia, Philippines, Campuchia chính là đối thủ của chúng ta vào chiều ngày hôm nay. Và sau đó chúng ta sẽ gặp Philippines và ngày tiếp theo sẽ là gặp Lào. Xếp lịch cũng khá là oái oăm, nhưng mà rất may là với cái lịch xếp như thế này thì chúng ta cũng đã kịp thời có được cho mình trận đấu giành được chiến thắng mở màn. Thật ra thì với quan điểm cá nhân của tôi thì đội tuyển nào chúng ta gặp trước thì cũng đều như nhau mà thôi, bởi vì việc của chúng ta là cần phải đánh bại họ để mà có thể đi tiếp. Nhưng cái việc chúng ta có được cho mình lợi thế về mặt chiến thắng ở trong trận đấu đầu tiên nó sẽ thúc đẩy cái tâm lý thi đấu của các đội tuyển, của các thành viên trong đội tuyển rất nhiều. Còn bây giờ thì có lẽ là chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong ít phút trước khi mà đến với diễn biến ở trong cặp trận thi đấu tiếp theo của giai đoạn vòng loại ASIAD năm 2026. Các bạn đừng đi cả quá lâu nhé, chúng tôi sẽ quay trở lại với các bạn sớm thôi.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. moment. In crimson splendor!
can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Vâng, xin chào mừng toàn thể quý vị và các bạn. Chúng ta đã cùng nhau quay trở lại với cả giải đấu ASEAN Game Esports Events Mobile Legends Bang Qualifier. Và như vậy thì chúng ta đã trải qua 2 cặp trận thi đấu có bình luận tiếng Việt, một trận ở bảng D, một trận ở bảng C rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau quay về cục diện của bảng A, nơi mà có sự xuất hiện của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Và cặp trận sắp sửa tới đây mà chúng tôi muốn mang đến dành cho quý vị và các bạn, đó chính là cặp trận thi đấu mà đến từ 2 đội tuyển quốc gia mà hôm qua Việt Nam của chúng ta đều đã đối đầu. Thứ nhất là Singapore và thứ hai đó là Indonesia. Vâng, mỗi tuyển đã từng khiến chúng ta phải nuốt hận, thì ngày hôm nay họ tiếp tục ra quân đối đầu với cả bãi tướng của chúng ta, đó chính là Singapore. Thì có lẽ là kết quả chúng ta có thể bắt cầu ngay lập tức rồi. Mỗi tuyển được coi là ứng cử viên cho chức vô địch của giải đấu ASEAN năm nay thì là Indonesia cũng đang rất là phong độ cao. Và hôm qua thì chúng ta thấy họ hủy diệt chúng ta 2-0 như thế nào. Thì ngày hôm nay với một Singapore cũng chưa thực sự là có nhiều sự nổi bật, thì kết quả chúng ta sẽ có được phần nào. Nhưng biết đâu một sự bất ngờ đó dành cho Singapore, họ lại có một pha đánh gọi là hưởng ứng ngày hôm nay, thì họ có thể vượt qua được Indonesia, thì đó sẽ là câu chuyện rất khó dành cho chính chúng ta luôn. Bởi vì khi mà họ đã có thể tìm kiếm được một điểm thắng từ Indo thì họ sẽ có cơ hội nhiều hơn trước các đội tuyển khác. Nhưng đó cũng chỉ là một viễn cảnh đẹp nhất mà phía của Singapore có thể gọi là nghĩ tới. Còn thực tế thì đôi khi nó hơi phũ phàng. Vâng, và thực sự thì tầm này thì chúng ta vẫn chưa thể nghĩ ra được rằng là có một cách nào mà đội hình đến từ bên phía của Singapore họ có thể đánh bại được đội hình của Indonesia cả. Nhưng mà đương nhiên rồi, trong thể thao điện tử thì những cái sự bất ngờ nó vẫn luôn tiềm ẩn và nó vẫn sẽ có thể xảy ra được. Đấy, được cái thì ngay từ đầu hôm qua thì Indonesia ở trong ván thi đấu thứ hai thì họ cũng đã bị phải lộ ra những cái con tướng tù khi mà đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta rồi. Đấy, thì biết đâu đấy đây cũng sẽ là một cái lợi thế của Singapore khi mà họ chứng kiến trận thi đấu của Việt Nam chúng ta đối đầu với cả Indonesia, thì biết đâu đấy họ lại nghĩ ra được một cái kế sách gì đó hay chăng. Đấy, cũng chưa biết được. Nhưng mà rõ ràng thì ở thời điểm hiện tại thì sau khi ngày thi đấu đầu tiên nó đã kết thúc thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta vẫn đang có cho mình những cái lợi thế nhất định khi mà chúng ta đang nằm ở vị trí thứ tư, và chỉ cần nằm ở trong top 5 thôi thì chúng ta sẽ có vé đến với cả đất nước mặt trời mọc vào tháng 11 năm nay. Vâng, những tấm vé mà ai cũng đều mong muốn và chờ đợi ở trong giải đấu ASEAN năm nay thì hiện tại mới chỉ là bước khởi đầu thôi, và chúng ta sẽ còn phải thấy được rất nhiều các trận đấu khác cho tới xuyên suốt trong trận đấu cuối tuần ngày hôm nay. Cuối tuần này thì hôm nay mới chỉ là thứ sáu, chúng ta vẫn còn 2 ngày thiếu nữa để có thể là đánh đủ vòng tròn ở các bảng đấu từ A, B, C tới D, và mỗi bảng đấu sẽ đều có một cách thức tính điểm khác nhau, bởi vì là họ sẽ có chênh lệch về số đội tuyển. Đấy, có những bảng đấu thì sẽ là lấy 2, có những bảng đấu thì sẽ lấy tới 5 đội tuyển cơ, và đó sẽ là bảng A của chúng ta. Còn bây giờ thì cùng nhìn qua về cái phần chỗ ngồi thi đấu của các tuyển thủ. Đây là phía của Singapore với màu áo cam cùng với cả một cờ gọi là cũng khá tương tự, hai cờ này cũng khá tương tự nhau thôi. Và ở đây thì sẽ là 5 tuyển thủ của phía Indonesia với đường vàng là người chơi Dingarai thì đúng hơn. Đảo đường là Alexander, đường giữa Davin, đường rừng Afan và cuối cùng là Xiaoki cho được kinh nghiệm. Vâng, và đây là nòng cốt đến từ các thành viên của NaltiI DUNG. Đấy, và họ sẽ đại diện cho Indonesia tham dự vào giải đấu lần này. Còn trong khi đó thì vừa nãy gọi là chiếu quay cam vào Singapore trước, và sau đó chúng ta lại được giới thiệu line-up của Indonesia. Và đây mới là gương mặt của các thành viên của đội tuyển quốc gia Indonesia. Và rõ ràng rồi, đối trọng lớn nhất của Indonesia tại cục diện của bảng A này có lẽ chỉ là đội tuyển quốc gia Philippines mà thôi. Đấy, nhưng mà ít ra thì ngày thi đấu hôm qua thì họ cũng phải chây ra chóc vẩy. Đấy, thì mới có thể giành được cho mình chiến thắng với tỷ số là 2-0. Mặc dù 2-0 thì nó trông nó có vẻ như là khá nhanh chóng với cả một kèo đấu là BO3. Nhưng nếu như mà các bạn xem và các bạn nhìn lại trận thi đấu giữa Indonesia cùng với đó là Việt Nam của chúng ta ở ngày thi đấu hôm qua, thì rõ ràng cả hai ván thi đấu Việt Nam đều có cho mình rất nhiều những cái sự khó dễ vào các thành viên của Indonesia. Đấy, cho nên tôi hy vọng rằng là ở ngày thi đấu hôm nay, vào sau cặp trận thi đấu này thôi, chúng ta sẽ phải đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Campuchia, thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ có cho mình một kết quả thực sự là thuận lợi. Nhưng nói thế thì cũng sẽ có một vấn đề chúng ta phải thắc mắc, đó là gì? Khi mà chúng ta làm khó được Indonesia, chứng tỏ là Việt Nam cũng đã mang ra những con bài rất tủ rồi thì mới có thể làm điều đó. Không, hôm qua tôi xem lại thì chúng ta vẫn đang chưa lộ ra quá nhiều những cái bể tướng của mình đâu. Đấy, nói chung là chúng ta vẫn đang chỉ quay đi quẩn lại một số những cái vị tướng cố định mà thôi. Có nghĩa là tôi nghĩ rằng là khi mà chúng ta đang có nghĩa là cái bể tướng của mình đó là những cái bài đánh nhất định của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta mà muốn mang đến, thì tôi nghĩ rằng là sẽ mang đến dành cho những đối thủ gọi là cạnh tranh trực tiếp cho chúng ta với cả những cái tấm vé đến với cả Nhật Bản vào tháng 11 năm nay. Tôi nghĩ rằng là Campuchia cũng sẽ là một đội tuyển mà chúng ta nên coi là đối trọng cạnh tranh
vị trí trực tiếp, và có lẽ rằng là hôm nay chúng ta cũng sẽ có thể thấy được cho mình những cái nhiều sự xuất hiện của những cái vị tướng mới mẻ hơn đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Vâng, đúng là như vậy, nhưng đó chắc là câu chuyện của cặp thi đấu thứ tư, còn hiện tại đang là cặp thi đấu thứ ba giữa Singapore cùng với cả Indonesia thôi. Và đây sẽ quay trở lại với cả cái phần ghế ngồi của các thành viên Singapore. Và trận đấu của chúng ta sẽ diễn ra trong map thi đấu bụi cỏ nguy hiểm. Tiếp tục là một map thi đấu sẽ ưu ái cho những con tướng có khả năng núp lùm và khả năng dồn đam nhanh từ trong bụi. Và đôi khi một carrier đủ xanh thì nó cũng chẳng khác gì một sát thủ cả. Khi chúng ta đã thấy được ở trong cặp thi đấu đầu tiên rồi, một carrier phải nói là sốc đam cực kỳ nhanh ở trong tay những người chơi cấp bậc cao, họ lại còn càng nguy hiểm hơn thế nữa, ví dụ như là Indonesia. Và hiện tại phần map pick cũng đã nhanh chóng được nổ ra với 4 vị trí, đó là Forvius, đó là Kalia, đó là Paquito cùng với cả Fanny. Thực sự thì phía của Singapore họ đang lo sợ một con tướng đi rừng là Fanny, cũng đúng thôi. Nếu như là các đội tuyển khác thì một người chơi Fanny sẽ không thực sự là quá nguy hiểm, nhưng ở trong một đội tuyển gọi là xứng tầm cấp thế giới như là Indonesia thì một Fanny gần như là thứ không thể bỏ qua được. Và kể cả khi họ gặp phải phía của Philippines cũng thế thôi. Đây là hai khu vực mà chúng ta sẽ cần phải đặc biệt chú ý tới một số những con tướng tuy rằng ít dùng, ít cấm, nhưng nó lại cần thiết ở trong một số những trường hợp đặc biệt như ở đây. Và rõ ràng Fanny nó là một trong những cái vị tướng rất đặc thù ở tựa game Mobile Legends Mobile của chúng ta. Có nghĩa là vị tướng này nó sẽ chỉ mạnh hay là yếu tùy thuộc vào tay của người chơi mà thôi. Đấy, chứ còn đâu gần như là không có bất kỳ cho mình những cái vị tướng nào được gọi là counter cứng và counter hoàn toàn vào vị tướng Fanny này cả. Đồng ý rằng là cũng đã có cho mình một số phương án được lựa chọn, ví dụ như là Ba Đang, ví dụ như là Moscow hay như là con Kufra, và nó chỉ gọi là bớt gây áp lực phần nào đó đến từ vị tướng Fanny này mà thôi. Đấy, chứ còn đâu Fanny nếu như mà nằm trong tay của những người chơi đi rừng hàng đầu thế giới như là anh chàng Afan hay như là Ukamekano đến từ anh chàng đi rừng đến từ bên Philippines, đấy thì con Fanny này nó vẫn sẽ cần phải gọi là cần cấm lại. Đấy, nói chung là tôi nhớ rằng là anh chàng vẫn có tên là Pecano, đấy tự nhiên lại nhớ thành Upamecano là thành cầu thủ bóng đá mất rồi. Còn quay ngược trở lại phần van pick ở trong ván thi đấu này thì Chusin, mặc dù là ở trong phiên bản mới Chusin bị giảm sức mạnh, nhưng mà tôi nghĩ rằng là con Chusin này nó vẫn sẽ là một trong những cái thế lực ở khu vực đường giữa và các đội tuyển nên cần phải cân nhắc. Còn quay ngược trở lại với cả phase lượt cấm cuối cùng để khép lại phase đầu tiên thì Freya là vị tướng cuối cùng bị cấm đi đến từ Singapore. Và trong khi đó thì Indonesia họ sẽ cấm đi cho mình vị tướng Chip ở trong trận thi đấu này. Có thể là Jushin bị nấp đi phần nào sức mạnh từ sát thương, nhưng về cơ bản cách chơi của Jushin cũng như sự phối hợp của vị tướng này trong combat là điều cực kỳ mạnh mẽ, nên phía của Indonesia họ vẫn đang tin tưởng vào vị tướng này thêm một lần nữa dành cho người chơi đó là chàng Davin. Trong khi đó phía đối phương là Singapore họ mang ra một Hilda cùng với cả Basia, một cặp đôi khá xôi thịt. Và như đã nói thì đây là map đấu bụi cỏ nguy hiểm, nên những con tướng có khả năng hồi phục tốt như là Hilda ở trong bụi cỏ là thứ rất phù hợp. Cùng với đó là Basia là một lựa chọn an toàn. Họ đang chưa thể đoán được ý đồ của đối phương là Indonesia là gì, nên họ sẽ tạm thời không quá mạo hiểm bằng việc đưa ra một xạ thủ đường vàng hay một vị trí đường giữa từ quá sớm. Họ sẽ thăm dò để xem là hai mảnh cách tiếp theo của Indonesia sẽ là như thế nào, rồi mới quyết định là đưa ra khả năng counter pick, hoặc có khi chỉ là đánh an toàn thôi cũng là một sự thành công đối với cả phía của Singapore rồi. Quyết định là Claude ở đây, một cái tướng cũng có thể nói là gần như chiếm trọn những cái spotlight ở khu vực đường vàng trong dạo gần đây, của đó là Kyrie, cặp đôi gọi là song sát ở đường vàng. Và hiện tại thì mới gần đây thì có thêm cả Harris thôi, còn trước đó thì Claude cùng với cả Kyrie vẫn luôn là cặp đôi được tin tưởng nhất ở khu vực đường vàng. Và bên cạnh là một Fedrin, phải nói là combo cũng không có gì đặc biệt cả, một combo cũng rất cổ, một combo đủ mạnh dành cho Indonesia để có thể là dễ dàng vượt qua ván thiếu đầu tiên. Nhưng mà rõ ràng là với việc pick cho mình 3 vị tướng như thế này thì tôi nghĩ rằng là Indonesia họ sẽ không kiểu họ sẽ có thể là nhường con rùa đầu tiên dành cho bên phía của Singapore, trừ khi là Singapore họ đánh quá lỗi và để cho Indonesia họ có lợi thế mà thôi. Chứ còn đâu nếu như mà chúng ta vẫn đánh theo bản cập nhật mới nhất thì con Claude này nó đã bị giảm sức mạnh, và tôi đánh giá rằng là đầu game khá tệ đến từ vị tướng Claude này. Cuối game thì Claude có thể mạnh hơn, nhưng đầu game thì con Claude cái khả năng lên đinh và cái khả năng trade down đến từ cái động lực công phá của vị tướng này nó đã bị giảm sút đi là rất nhiều rồi. Và trong cái đó thì Sora sẽ là vị tướng được lựa chọn ở trên khu vực đường kinh nghiệm dành cho các thành viên bên phía của Singapore, và có thể sẽ cấm vào vị tướng Valentina ở trên khu vực đường kinh nghiệm hay không, bởi vì Valentina thì vẫn có thể được đưa ra và sử dụng ở trên khu vực đường kinh nghiệm nếu như mà Indonesia họ muốn lựa chọn vị tướng này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với cả face span thứ hai
đội tuyển Indonesia họ còn thiếu đi một vai trò đi đường kinh nghiệm, cùng với đó là một vai trò đi đảo đường. Như vậy thì Fovius cũng đã bị cấm đi rồi. Ruby cũng đang là một trong những cái vị tướng dạo gần đây ở trong từ khi mà chúng ta reset lại rank của mùa giải thì Ruby nó đang là một trong những cái vị tướng nổi lên như cồn ở trên khu vực đường kinh nghiệm. Đấy, nhưng mà tại giải đấu lần này thì tôi chưa thấy rằng là có đội tuyển nào lựa chọn cho mình vị tướng Ruby cả. Và Valentina sẽ là vị tướng bị cấm đi đến từ bên phía của Singapore, bởi vì họ vẫn lo ngại rằng là sẽ có một con Valentina lên theo tướng là semi và đảm nhiệm cho mình vai trò đi đường kinh nghiệm. Một lựa chọn cũng rất hợp lý để có thể là pick ra cho mình con bài Sora ở cái lượt pick đầu tiên rồi. Cùng với đó phía bên kia một IV bị cấm đi, họ cũng sẽ ngăn cản đi một số những con tướng có khả năng sát thương duy trì ổn ở trong combat kết hợp thêm bị khống chế, và đặc biệt là có thể là gom chọn những con tướng lao vào như là Jushin hay là Fedrin từ phía của Indonesia. Nhưng hiện tại vẫn còn hai lượt cấm cuối cùng, hai bên đang cân đo đong đếm đấu trí với nhau để xem lượt cấm cuối cùng này nên đưa vào đâu thì là hợp lý nhất. Phần đường kinh nghiệm của Indonesia vẫn đang là còn khá nhiều tướng họ có thể mang ra được. Cùng với đó là đường vàng vẫn đang còn nguyên với cả một Harit, với cả một Carrier. Nhưng quyết định của Singapore họ cấm đi một CC, một con tướng cũng có thể nói là không hẳn được nhiều người tin tưởng lắm, nhưng không biết vì lý do gì CC cũng đã được búp rồi. Chắc hẳn là đến từ phiên bản thử nghiệm gần đây đã khiến cho CC quay trở lại meta, và đây cũng là một câu chuyện chúng ta sẽ cần phải nghiên cứu sau. CC là được búp rồi, và nói chung là cái cú búp này thì nó chỉ gọi là hoàn trả lại về cái nội tại của vị tướng CC trước đây mà thôi. Đấy, nhưng mà thế nó cũng sẽ là đủ để cho một con CC, nếu như mà bạn đánh Sora không khéo thì CC nó cũng sẽ có cho mình một cái đội thả diều rất khó chịu với cả cái đội hình đến từ bên phía của Indonesia. Vâng, đội hình của Indonesia thì thả diều khó chịu lắm nha. Đấy, họ có cho mình đó là cả Clot, họ có cho mình cả Chusin, và nếu như mà thêm cả CC nữa thì không biết được rằng là bên phía của Singapore thì họ có thể bắt vào được bộ ba đấy của Indonesia hay không. Và Lilia cùng với đó là YV là hai vị tướng cuối cùng được cấm đi ở phase 2 đến từ Indonesia. Và như vậy thì người chơi đi đường giữa của Singapore ngày trận này sẽ chắc là bắt đầu phải gặp khó và sẽ cần phải suy nghĩ xem đó là vị tướng nào mà mình nên sử dụng ở trong khu vực đường giữa này rồi. Một con tướng đường giữa bây giờ có thể mang ra, có thể còn là Zetian chắc, nếu mà muốn có khống chế và khả năng kết hợp tốt với cả đồng đội thì Zetian cũng đang là còn dành cho phía của Singapore, nhưng sát thương nó sẽ hơi thiếu. Thực sự thì họ mới chỉ đang có sát thương từ không nhiều lắm, không có nhiều sát thương lắm, kể cả là Basia, Hilda hay là Sora đều đang rất thiếu sát thương. Và bây giờ nếu như pick thêm một con tướng đường giữa mà chỉ có khả năng khống chế nhẹ và gây sát thương duy trì không đủ mạnh thì rất khó dành cho Singapore để đem về khả năng kết liễu, và quyết định là mang về Kimmy. Đây sẽ là con tướng có thể bù đắp lượng sát thương họ đang thiếu khi đã có tới 3 đấu sĩ ở 3 khu vực đường rồi, và chắc chắn xạ thủ cũng sẽ cần phải chú ý tới một con tướng làm sao đủ mạnh. Có thể kể tới Harit cũng ổn, Harit bây giờ có thể sốc đam được, nhưng mà sẽ là hai con tướng đường giữa và đường vàng đều là phép thì cũng hơi dở một chút. Harit hay thậm chí rằng là nếu như mà carry Thôi của Singapore họ muốn lựa chọn ở trong trận thi đấu này, hoặc thậm chí rằng là Irithel dạo gần đây thì nó cũng đã nổi lên từ sau khi mà con Irithel thì mặc dù là nó không được chỉnh sửa gì về mặt sức mạnh, nhưng mà cái món đồ chấn phái của vị tướng Irithel là cái chiến diều Berserker thì gần như đây là một cái cú boost sức mạnh mà Irithel sẽ được hưởng lợi là rất nhiều. Đấy, thay vì bây giờ lên chiến diều Berserker ở đồ 3 thì Irithel hoàn toàn có thể lên thẳng luôn từ đồ 2 sau khi mà bạn đóng xong cho mình cái trảm phong kiếm, và đó sẽ là Glue cùng với đó là ASIAD, một bài đánh rất mạnh ngay từ trong giai đoạn đầu game đến từ bên phía của Indonesia. Họ sẽ quyết định là chơi đôi công luôn. Vâng, một đội hình mà nó cũng hơi thiên hướng là nhất xạ tứ nô. Nếu như mà ván thi đấu này có kéo đến giai đoạn late game thì rõ ràng rồi, Clot đến từ đội hình của Indonesia sẽ là người chơi cần phải lên tiếng cực kỳ mạnh mẽ. Và trong khi đó thì những tình huống tranh chấp rùa đầu ở trong giai đoạn đầu game, chúng ta có Chusi, chúng ta có Fedrin, chúng ta có Glue và chúng ta có cả ASIAD nữa. Fovius bị cấm đi rồi, cho nên là let's play. Rất nhiều bất ngờ từ các gọi là trận đấu ngày hôm nay. Trước đó chúng ta đã thấy một con bài Isia và giờ thì có thêm Deadly nữa. Những con tướng xạ thủ gần như là đã biến mất khá lâu rồi, nhưng không biết là sau bản cập nhật này thì sẽ còn nhiều hơn những con tướng nào khác được mang ra hay chăng. Và hiện tại thì Singapore đang muốn tạo ra một sự bất ngờ dành cho đối thủ của họ là Indonesia, hoặc đơn giản chỉ là muốn giấu bài hay không. Chứ bây giờ chơi của bài này thì nó cũng hơi được ăn cả ngã về không. Nhưng mà bây giờ giấu gì nữa nhá. Nếu như mà bây giờ mà giấu nữa thì càng thua thêm thôi. Và nên nhớ rằng là mặc dù thì trông có vẻ như là nhiều slot đấy, tận 5 suất đến với cả Nhật Bản, nhưng mà chúng ta còn đến 8 đội tuyển cơ mà. Và thực ra thì con Leslie tôi nghĩ rằng là đây là một bài đánh mà Singapore họ muốn đánh đè đường. Leslie thôi nói gì thì nói, đây cũng là một trong những cái vị tướng trade đam khá ổn nếu như mà bạn biết bắn và bạn biết lấy cho mình một cái nội tại đúng cách để cầm tướng Leslie này.
Và như thế thì có lẽ là đội tuyển Singapore họ sẽ cần phải đánh mạnh xuống cái cánh của Leslie trong tay của anh chàng Kate là rất nhiều. Chúng ta có Jun Siang ở khu vực đường rừng và đang ở đây để có thể kiểm soát được cho mình cái con bọ tím. Và đấy, chúng ta cũng có thể thấy được rằng là đây là lối đi rừng mới mà các người chơi đi rừng nên áp dụng ở thời điểm và mùa giải mới hiện tại. Và các bạn nào bên rừng và muốn leo rank ở trong mobile thì Bang Vàng hoàn toàn có thể áp dụng được đối với cả cái lối di chuyển rừng này. Và một tình huống mà Chuyết Đam tôi nghĩ rằng là hòa ở khu vực đường giữa đến từ cả người chơi đường giữa và cả người chơi đảo đường của cả hai đội tuyển mà thôi. Trong khi đó thì Seoki với cả vị tướng Alot cũng đã đạt được trên cấp độ 2 rồi và sẽ kiểm soát trong cuộc kinh nghiệm này. Như vậy thì cấp độ 4 của anh chàng này đạt được sẽ sớm hơn là khá nhiều so với cả Sora trong tay của Tristan. Trong khi đó thì giao tranh ở khu vực đường giữa đang được nổ ra ở đây và đang tấn công vào vị trí của Alexander. Có cho mình một cái linh năng chiếu nguyện để có thể bốc lên. Afan bắt đầu di chuyển ra và tấn công vào Yuxiang rồi. Yuxiang chỉ còn lại cho mình rất tấp bóng mà thôi, bật cho mình phép một trận hồi phục lên và vẫn không chạy được. Và đó là chiến công đầu dành cho vị trí của Alexander. Và trong khi đó thì Alexander vẫn có thể lùi về được với cả tốc biến kết hợp cả chiều 2 và cái nhãn nhanh nhất của mình. Khi mà con glue này nó tách ra thành những cái con gu nhỏ thì cái lượng sát thương của nó lượng sát thương gánh chịu của nó được giảm đi là khá nhiều. Mặc dù phía của Singapore là đội tuyển chủ động đánh trước nhưng chính họ lại là người mất đi mạng đầu tiên dành cho glue của anh chàng Alexander. Tuy rằng đây không phải là vị trí quá quan trọng nhưng ít nhất cũng là một lượng tiền đủ để cho glue tạo ra sự khó chịu ở trong dạng đầu game và đặc biệt là tân rồi tiếp theo, nơi mà anh ta có thể lên 4 sớm hơn hẳn so với cả người chưa đủ đường phía bên kia là anh chàng Bellamy. Còn một con glue có thể bám cái coi và gọi là khiến cho đối thủ không dám đánh vào bản thân mình, cũng như có một chút khống chế nhẹ để giật về được thì sẽ giúp rất nhiều cho một thiên trảm của Ferrin hay là chiếc thuật phá của anh chàng Advan đã bật lên thiên trảm rồi, chuẩn bị chém ta vào thôi. Bên kia đang dồn vào vị trí của Alexander, mất rất nhiều máu nhưng chưa ăn thua, vẫn chưa có bạn nào nổ súng cả, dù rằng là Singapore đang lợi thế về người hơn. Họ mang ra tới 4 người chơi, họ đầu tư đi khá nhiều những tài nguyên, kỹ năng nhưng có vẻ như là họ vẫn chưa đạt được thứ mình muốn. Giật ngược trở lại đó là liên chú viện của Yusin. Seoki là người có mạng với cái pha là phá kích phá thế của mình. Hiện tại thì đang tung ra đó là dạng Phương 2 với một Sora. Không, thật ra đó là dạng lôi kích đúng hơn, đấm rất nhiều nhưng thực sự vẫn chưa có nhiều đam lắm dù đã được tranh cướp đến từ hai người chơi rừng. Và anh chàng Jun Siang trừng phạt tốt hơn, cướp được con rùa trước trong tay của người chơi Afan và tự dưng kéo cái thế trận này trở thành thế cân bằng. Trong đầu chúng ta đã đánh giá rằng là Indonesia đang là kèo trên so với cả Singapore, nhưng cho tới phút thứ 3 hiện tại thì mọi thứ vẫn đang chưa thể biết được bên nào có nhiều lợi thế hơn. Singapore có vẻ đang để ra tạo ra một bộ mặt khác ở trong ngày thi đấu này. Họ đang cũng rất nỗ lực để có thể là kéo ra trận đấu trước một đội tuyển cao cấp hơn. Một tình huống mà kiểm soát được cho mình con rùa và thậm chí rằng đánh thẳng luôn ra khu vực đường giữa, có cho mình kẻ sẵn bắt và tấn công vào Alexander. Và đây có cho mình linh năng chiếu nguyện và đã kịp thời thôi cho mình, đó chính là cho bám cái coi. Nhưng mà ở đây thì Bellamy đang bị kẹt lại và Bellamy vẫn lùi về được và đó là đạn kéo số lượng rất chí mạng đến từ anh chàng Roy Van để có thể cứu lại được người chơi đảo đường của mình. Nhưng mà cái khả năng thả diều đến từ Chusi cho tay của Davin đó là khó chịu quá. Sora xuất hiện ra ở đây, Sora không gom được nhưng mà Davin cũng đã đầu tư luôn cả một cái xích sắc linh tăng để có thể bỏ chạy đi rồi. Một tình huống đâm hơi sâu khiến cho đội tuyển quốc gia Singapore họ đã phải trả giá bằng một điểm áo gục của người chơi đi đảo đường 0-2-0 với cả vị tướng Hilda này rồi. Mà một con Hilda như thế này đang được tính là một con Hilda khá thọt đến từ bên phía của Singapore và bỗng nhiên lượng tiền nó sẽ đang được từ từ đòi lại dành cho Indonesia, mặc dù giãn cách của nó chỉ tầm đâu đó là khoảng từ 3 đến 400 vàng mà thôi. Lại tiếp tục ép giao tranh ở đây và đang có đến 4 thành viên của Indonesia. Mặc dù cũng có 4 đấy nhưng mà Singapore đã không thể tập hợp đủ người và tiên tinh chạm bổ thẳng mặt của Yuxiang. Và trong khi đó thì tiếp tục bốc lên, đạn kéo xung lực, trung tương chạm phá là trượt và không sao cả, với là double kill cho Afan mà thôi. Kate cũng đã có cho mình cầm cái chiến dịch Berserker rồi nhưng mà đây vẫn đang là một thời điểm của Palestine sẽ cần phải farm là rất nhiều. Rồi Ven cũng đã có cho mình một cánh giật lửa rồi nhưng mà đang khá thiếu đàm. Hóa thêm vân vạn biến dạng lôi kích chỉ để mang tính chất là bỏ chạy đi nhiều hơn. Và Singapore họ tạo ra được một chút bất ngờ ở thời điểm hang rùa đầu tiên. Và ngay sau đó Indonesia họ đã sốc lại tinh thần và họ liên tiếp đòi được cho mình 3 điểm phản công, thậm chí rằng Kết đã bị tấn công ở đây. Kết bắt buộc phải đầu tư tốc biến nếu như không muốn cái linh năng chiếu nguyện của Chusin bốc ngược về. Không phải thứ dưng mà chúng ta đánh giá cao đội hình của Indonesia, họ đang làm rất tốt với những pha comeback của mình. Ngay lập tức đòi lại 3 điểm dọa gục và lượng tiền được chênh lệch sang cho đội tuyển phía bên team xanh. Và hiện tại con rùa thứ 2 đang trong tầm kiểm soát của người chơi Afan nhưng sẽ cần pha trừng phạt tốt, bởi vì trước đó chính người chơi Jun Siang đã trừng phạt ổn hơn nhưng hiện tại thì anh ta mới chỉ có level 6 thôi. Tình trạng vẫn đang chờ đợi để có thể kết hợp với pha trừng phạt tốt của đối phương. Và bây giờ thì sao đây đang rất là hỗn chiến đây, được khóa tung ra 7 đinh 2. Đó là một pha kết liễu vào người chơi đối phương, mất đi tới 4 thành viên, thậm chí có thể là Roy Van cũng là như thế, đuổi theo không buông. Đó là pha kích pha thế của Seoki nhưng tất cả cũng chưa đủ để có thể giữ chân lại được Roy Van.
Và như vậy cũng là đủ rồi. 4 mạng và quét giờ dành cho Singapore. Và tất nhiên con rùa cũng nằm trong tay của Indonesia. Bây giờ chỉ cần có thể đi vào các khu vực đường khác mà thôi. Chúng ta cùng nhìn lại pha vừa rồi, một cái đầu đột phá rất tốt của người chơi Dingarai. Và không ai cản anh ta cả, không có khống chế. Một Davin thì cứ thế dí theo cái liên găng trúng miệng thôi. Thực sự là phía của Singapore họ đang khá bất lực về lượng sát thương của mình ở trong trận đấu game. Một Kimmy chưa thực sự đủ khỏe, một xạ thủ Leslie cũng mang theo tính chất là khả năng cấu rỉa từ xa, chứ không hẳn là một tướng mạnh trong combat 5 năm. Và bây giờ thì họ đang phải trả giá cho điều đó. 4.000 tiền ngay lập tức được đẩy lên ở phút thứ 5. Vâng, 4.000 tiền ở phút tiêu thứ 5 rồi. Cái điểm yếu là con Leslie thì nó là bắn đơn mục tiêu, cho nên là giao tranh tổng ở trong tình huống thi đấu vừa rồi chúng ta có thể thấy được là cái động lực công phá trong tay của Dingarai nó tạo ra được hiệu quả nhiều hơn rất nhiều so với cả lượng sát thương gây ra bởi con Leslie trong tay của ASIAD. Nhưng mà rõ ràng mặc dù là bị giảm sức mạnh ở trong giai đoạn đấu game, nhưng mà với một bộ khung quá khỏe như là Indonesia, con Cloud này tôi nghĩ chắc phải giảm hơn nữa thì con Cloud này nó vẫn sẽ mạnh mà thôi. Đấy, KDA là 103 rồi, quá êm đẹp đến từ con Cloud này. Cho cái đó thì Vân Vạn biến dạng của Ngày chỉ gom được cho mình một người mà tôi đang kéo xung lực vào hư không. Và các thành viên đến từ bên phía của Singapore họ đang khá đuối đam ở đây. Bellamy là người đầu tiên phải nằm xuống và Sora trong tay của Tristan là người thứ hai. Trong khi đó thì Alok đang liên tục phá kích phản thế kết hợp cả động lực công phá nữa. Và Roy Ven là điểm vào góc thứ 3 và thậm chí rằng một lần nữa quét giờ. Mà Indonesia họ không mất đi bất kỳ một ai cả, họ bằng trụ như trốn không người vậy. Quá hủy diệt đến từ phía Indonesia. Họ đang khiến cho Singapore không thở nổi. Dù bây giờ mới chỉ là phút thứ 7 mà thôi. Con rùa thứ 3 cũng đang chuẩn bị ra. Nhưng liệu rằng là Indonesia có tham vọng ăn không? Họ chờ thẳng tới lốt thôi, ăn nó nhanh, chứ ăn rùa mất thời gian. Bởi vì hiện tại họ đang quá khỏe rồi. Trụ phía đường cửa dưới đang gần mất đi tới 2 cái chỉ sau một ít phút nhỏ. Bây giờ thì Dingarai chỉ cần di chuyển đẩy lính lên thôi là anh ta cũng có thể ra về với cái công trình thứ hai từ phía của Singapore. Và như đã nói là con rùa cũng đang hồi sinh. Và hiện tại thì Indonesia cũng không muốn bỏ qua con rùa này làm gì cả. Một lượng tiền, một lượng kinh nghiệm rất dồi dào. Và họ cũng sẽ có thể tiếp tục duy trì được khả năng lợi thế của mình tốt hơn. Phía bên kia, đó là Alexander đang bị dí theo. Khá đau, nhưng Glue đủ trâu. Anh ta liên tục có thể phân bào ra và chuyển thành khả năng giảm sát thương. Còn với Bellamy, có tướng Hilda tưởng chừng như sẽ có nhiều tác dụng ở đầu game, nhưng bây giờ đã là 0-5 rồi. Và mở đấu tranh nhanh và kéo đi chung cuối của Davin. Nhưng tạm thời chỉ có thế mà thôi. Sau đó là Tristan đã tới, muốn tung ra dạng cuồng hải để gom về, nhưng tất cả thứ anh ta gom được chỉ là không khí. Và giờ là tiếp tục là phải ngồi vào trong khu vực nhà của họ để liếm láp nỗi đau, chứ cũng không có khả năng phản giao tranh một chút nào cả. Một hướng mà Seoki cũng đang múa trong rừng của đối phương, múa qua múa lại và tạo ra trung sư đập phá. Sau đó là chờ đối phương gọi là lọt vào trong tầm đánh của anh chàng Davin, cùng với đó là anh chàng Afan để có thể bổ ra cái tình trạng là đủ rồi. Giờ thì Dingarai mới tới và đến trong đường cung phá ở phía trước và ngăn chặn đường về của anh chàng Bellamy. Sau đó sẽ là Jun Xiang. Hai người chơi lần lượt nằm lại và Tristan cũng có thể là như vậy. Bị dí theo bởi ác lốt của người chơi ở đây là Seoki. Múa quá dẻo và vẫn chỉ có một mình Roy Ven lùi về nhà được. Tiếp tục quét giờ lần thứ 3 ở ván thiếu này. 3 lần quét giờ ở trong những tình huống giao tranh tổng quá hủy diệt đến từ Indonesia. Lần trước thì kết có thể lùi về được, nhưng mà lần này thì chỉ có một mình Roy Ven có thể lùi về được mà thôi. Một Seoki và con Alok này hồi phục quá khó chịu và chúng ta sẽ cùng nhau được xem lại. Một pha combat này vẫn xảy ra động lực công phá và không ai có thể làm gì được với chính quyền Dingarai cả. Thậm chí rằng giật bóng ngược trở về với cả một cái ảo ảnh 3 chiều trung tương chạm phá gạt được 3 người. Và chỉ có một mình Kimmy là cầm cho mình pháp ở trợ thanh tẩy là có thể né ra được mà thôi. Và trong cái đó thì bây giờ Kimmy mới bắt đầu có thêm phạt kiếm nữa, thì tích số bao giờ cho đủ đây. Nhìn Yusia với cả một con Vasia kia bị bao máu quá đau. Thiên Vân Vạn biến ra cua ngải đấm ngược trở về, nhưng mà đang đến các thành viên bên phía của Singapore họ không có một chút nào cả. Họ mất đi cho mình 2 người chơi rồi, mặc dù đã shut down nhưng mà đó chỉ là một cái lưu đảo đưa cho tay của Alexander mà thôi. Kimmy vẫn đang cố gắng được bắn, Kimmy vẫn đang cố gắng được thả diều, trong khi đó thì Kết đã phải nằm xuống ở tình huống trước đó rồi. Trao qua đổi lại 10.000 tiền vẫn quá lỗ. Đến từ bên phía của Singapore, trung tương chạm phá quẹt thẳng Tristan ra hẳn ngoài. Vâng, tầm này trụ của bạn cũng là nhà của mình mất rồi. Indonesia tôi nghĩ chắc là thôi tầm này lùi về ăn con lót và để end đi trận đấu này mà thôi. Vậy có thể là end trận đấu này nhanh nhất ở trong cái giải đấu ASEAN năm nay hay chăng, khi mà họ đang rất gần với chiến thắng rồi. Trên cái phát công nhà nữa thì đâu đó kết thúc khoảng tầm 10 phút 20 thì nó cũng không hẳn. Tôi nhớ là có một đội tuyển cũng đã thắng ở khoảng tầm 10 phút 23 rồi ngày hôm trước, hôm qua, thế như là thế. Và ở đây thì Singapore cũng đang chờ đợi một thời cơ như vậy để tạo ra một perfect game, không mất đi gì cả, không mất trụ, không mất quá nhiều người, và cái này nó chỉ là hủy diệt thôi. Cái này nó chỉ là hủy diệt thôi, chứ còn đâu gọi là perfect game thì cũng không thể gọi là perfect game được, bởi vì là họ cũng đã mất đi 3 điểm mạng cuối cùng, đó là con rùa đầu tiên.
dành cho Singapore rồi. Và đây sẽ là thời điểm mà con lót nó sẽ được triệu hồi ra ở khu vực đường giữa. Và đây nhớ rằng lớp bảo vệ trụ cả 3 đường đều đã bị bào đi rồi. ASIAD cũng đã có cho mình thêm cả một cái giáp hoàng kim nữa. Và tầm này gặp Kimmy thì tất cả những gì liên quan đến hoàng kim thì chúng ta cứ lên hết mà thôi. Alexander liên tục vào tung tập vé check bụi. Davin một con chu xin quá xanh xao 2014. Mặc dù đã chưa có stack thêm vật kiếm nào đâu, nhưng mà cơ bản rằng là cái lượng sát thương đầu ra đến từ Indonesia họ đã quá lớn rồi. Kimmy thì đang chưa có một cái góc bắn quá thoải mái, trong khi đó thì Leslie thì càng không đủ đồ. Ở đây chủ động luôn, bật luôn cả xích sắc Vĩ Đăng để lao vào mở combat trước Sora, gom lại được một team và Sora phải nằm xuống thẳng luôn. Killing spree dành cho Davin rồi, có double kill và thậm chí rằng đây là hết luôn. Chiến thắng 1-0 dành cho đội tuyển quốc gia Indonesia mà họ không mất quá nhiều sự khó khăn gì cả. Họ chỉ hơi chật chìm một chút khi mà họ để cho Singapore họ cướp được cho mình cái con rùa đầu tiên ở trong ván thi đấu này mà thôi. Không hề có một sự vui đùa nào ở đây cả, đánh quá nghiêm túc. Có vẻ như sau ngày hôm qua, như bên Trung Hiếu đã nói là Việt Nam của chúng ta đã khiến cho họ bị gọi là nhây nhớt trong một trận đấu. Họ đã gọi ra con quỷ trong mình rồi. Họ khiến cho các đối thủ họ gặp phải sau đó phải liên tiếp nếm mùi thất bại một cách nhanh chóng. Không chỉ là thất bại bình thường mà thất bại không thể ngóc đầu lên được, một thất bại gọi là tuyệt đối. Và hai cái mạng đầu tiên ở trong ván thi đấu này cũng là một thứ đó chọc lại cái nỗi đau ngày hôm qua của họ, khiến cho Indonesia rất bực, bảo nhanh nhanh tôi cần về ăn cơm. Và hiện tại thì họ đang làm tốt điều đó, và trận đấu thứ hai có thể là Indonesia cũng sẽ không hề đứng tay đâu. Chính xác là như vậy rồi. Vâng, tầm này thì bởi vì là bạn chiến thắng 2-0 thì rõ ràng là cái hiệu số của bạn cũng sẽ đẹp hơn là rất nhiều ở trên bảng xếp hạng giữa các bảng. Số phút cũng đẹp đấy. Số phút cũng đẹp cơ. Đấy cho nên là tôi nghĩ rằng là Indonesia thì họ cũng không thực sự gọi là quá vui đùa đâu. Đấy, nói chung là họ chỉ vui đùa tại giải đấu chung kết thế giới M7 của Mobile Legends Bang mùa vừa rồi thôi. Đấy, chứ còn đâu giải này tôi nghĩ rằng là mang kiểu thể diện của một quốc gia. Đấy, cho nên tôi nghĩ rằng là Indonesia thì họ sẽ thi đấu hết sức, ít nhất là vì màu cờ sắc áo của quốc gia này. Đấy, tôi nghĩ rằng là chắc là tất cả những cái đội tuyển quốc gia khi mà tham dự giải đấu lần này thì họ đều có cho mình hướng đến một cái mục tiêu chung đấy mà thôi. Đấy, và MVP ở trong trận thi đấu này là Dingarai. Vâng, một Dingarai mà rõ ràng là cái meta và xạ thủ thuần nó đang bắt đầu quay trở lại, thì Dingarai anh chàng này đang tôi nghĩ rằng là có cho mình những cái màn trình diễn và một màn xử lý đủ ổn. Đấy, chứ còn đâu đúng cái meta trước mà chúng ta hay vẫn đang đánh đấu sĩ đường vàng là Dingarai này gần như là không thể chơi được luôn. Đấy, và một con Cloud với KDA là 7012, lượng vàng farm cho mình mỗi phút là 913. Trong khi đó thì tỷ lệ để có thể chính xác hơn là cái số điểm mạng hạ gục mà anh chàng này chiếm ở trong đội tuyển của mình lên đến là 79%. Và đồ cuối cùng mà anh chàng này lên nó sẽ chỉ là một cái vương miện mùa đông để lao vào sấy động lực công phá, bật lên vương miện mùa đông và không ai làm gì được vì từ Cloud này. Đúng vậy, những tình huống phải nói là chọn vị trí vào trong bát cực kỳ chuẩn của anh chàng Dingarai. Ta chỉ chờ đồng đội lao vào trước rồi chúng ta vào hốt hết mạng thôi. Tuy rằng Cloud đáng ra phải là có thứ làm mềm trước, nhưng mà anh chàng này cứ nhảy vào lúc nào là có mạng lúc đấy, rất chuẩn. Chỉ bắn thường vài đòn là có mạng, ở công phá thì cũng sẽ làm mềm cho chính bản thân anh ta. Và ở đâu đó thì những người chơi khác như là anh chàng Davin cũng rất hay, 5014. Như đã nói là một Jusin bị giảm sức mạnh đi nhiều rồi, nhưng khi vào tay của những tay to thực thụ thì nó vẫn là một con tướng cần phải cấm đi. Dành cho phía của Singapore này thì gọi là khinh thường bị tướng bị nớp này. Đấy, họ có thể là cấm đi một Fanny nhưng họ lại quên mất rằng là Jusin vẫn còn ở đó và vẫn sẽ lên tiếng rằng các bạn cần phải chú ý tới nó. Alot thì cũng không phải bàn của anh chàng Xiaoki, trận này thì anh ta cũng bố quá dẻo rồi. Có chăng để mất đi một mạng ở cái pha tranh cướp dù đầu tiên nó hơi lỗ một tí khi mà Afan đã trừng phạt xịt so với cả người chơi Junxiang bên kia. Nhưng về sau thì một cái con Alot nó bay nhảy là không khác gì người nghiện cả, bay tới đâu thì dính tới đó. Một con Leslie tưởng chừng như, nói chung là con Leslie thì trông có vẻ như là ở trong giai đoạn đầu game, ở cái thời điểm mà con rùa đầu tiên được ăn đến từ bên phía của Singapore thì họ có thể gọi là trông Leslie có thể gọi là đè được một chút giai đoạn lên ninh so với cả Dingarai. Nhưng mà sau khi mà Dingarai được thả ra farm, Dingarai có cho mình những cái điểm mạng gục, đặc biệt là ở thời điểm con rùa thứ hai thì đúng là không thể làm gì được đến từ bên phía của Singapore. Và thậm chí rằng chúng ta có thể thấy được rằng là lượng đam gây lên con rùa ở trong trận thi đấu này đến từ Singapore là họ chỉ có 516 đam thôi, tức có nghĩa là họ chỉ có đủ đam để có thể kết liễu được đúng một con rùa đầu tiên ở trong trận thi đấu này. Đấy, còn đâu là không thể làm được gì cả đến từ Singapore. Và một bài đánh dị như là Leslie nó đã không thể tỏ ra được một cái tính bất ngờ và nó không thể tỏ ra được một cái sự hiệu quả. Đấy, Leslie thì nói chung là con Leslie này nếu như mà không ai ganh và nếu như mà không ai cho nó farm rất khổ, thậm chí là khổ hơn Cloud rất nhiều, bởi vì con Cloud thì ít ra nó vẫn còn có cái sự cơ động đấy từ cái ảo ảnh 3 chiều để nó có thể đi farm giữa tất cả các lane và nó vẫn có thể rút về một cách nhanh chóng được.
Thật ra thì bất ngờ là cũng có, bất ngờ ở trong những phút đầu tiên, đấy, nhưng mà sau đó thì nó cũng chỉ ngắn ngủi thôi, phù dung, gọi là, sớm nở chóng tàn, chứ còn thực ra thì nó cũng không phải là không có bất ngờ. Đấy, các, bình luận viên chắc hẳn là cũng sẽ phải ồ lên khi mà phía của Singapore đã pick vị tướng này, giống như là ASIAD của cặp đấu trước đã từng làm. Nhưng mà kết quả nó cũng không khác nhau mấy, đều là một pha bị hủy diệt trước những đội tuyển mạnh và những cái sự cơ động của xạ thủ vẫn là cần đặt lên hàng đầu trong một beta cũng đầy rẫy những sát thủ còn đang, gọi là, rình mò. Ví dụ như kiểu Jion cũng đang quay trở lại rồi và như trận này thì chúng ta thấy là kể cả bộ ASIAD cũng đang đảm nhận vai trò có thể băng càn rất nhanh chóng, khiến cho xạ thủ không thể tìm được vị trí an toàn. Nên các bạn sẽ cần phải thực sự muốn leo rank ở trong meta hiện tại thì cũng sẽ phải lưu ý điều đó, chứ đừng nên tin tưởng quá vào những cái đồng đội. Đây là còn là đánh team nhá, là những cái đồng đội sẽ còn có thể cover cho nhau. Chứ còn nếu như mà là một trận đấu đánh rank thì những xạ thủ kiểu như Deadley hay Isia thực sự rất khó để chơi. Cơ bản rằng là đội hình đến từ bên phía của Singapore họ gãy gập quá nhanh, nó khiến cho Leslie gần như là không thể được farm. Và người chơi mà có thể gượng lại duy nhất ở trong đội hình đến từ Singapore chắc là chỉ có mỗi người chơi đi đường giữa. Royven. Đúng rồi, sử dụng cho mình bị từ Kimi mà thôi. Đấy, nó chính là một con Kimi mà chắc là tôi nghĩ chắc là làm tất cả những gì mà anh chàng này có thể làm được với cả con Kimi rồi. Một cây đây không thực sự là quá xấu và có cho mình những cái tình huống đạn kéo xung lực cũng khá ổn. Đấy, nhưng mà cái chính rằng là quá thiếu đam, bởi vì Kimi thì nó cũng sẽ là một trong những cái vị tướng gây sát thương theo thời gian. Và nếu như mà nó không thể có cho mình nhiều stack thiên vật kiếm sớm đối với cả một con Kimi build theo thiên đường pháp sư thì cũng hơi khó dành cho bên phía của Singapore, bởi vì Leslie chưa đủ lớn. Và trong khi đó thì đấy, chúng ta có thể thấy được là tình huống giao tranh ở khu vực đường trên chỉ có một mình Claude thôi, và chỉ cần bắn tay đâu đó khoảng 3 giây thôi thì Basia gần như là thấp máu luôn trong tay của anh chàng Junsia. Tầm đấy thì bao nhiêu tanh cho vừa nữa rồi. Đồ của họ đang bị out quá nhiều so với cả phía của Indonesia. Và họ chỉ cần bấm một nút thôi, tầm đấy chơi một nút thôi cũng được, chỉ cần dí một đoạn bắn thường. Nhanh nháy một phát là Basia hay là một con bài tanh khác là Hilda cũng bốc hơi hoàn toàn. Sora trận này cũng khá là mờ nhạt. Một Sora của khu đường trên cũng không có nhiều những pha gom tốt với dạng cuồng hải của mình. Có chăng thì là một pha lôi kích ở đầu game để có thể là đuổi đối phương thôi, chỉ mang thế rất đuổi, chứ còn sát thương để kết liễu tôi thấy rằng cũng chưa quá nhiều. Và có lẽ là họ cũng sẽ cần phải đổi lại chiến thuật thêm một lần nữa. Thôi thì bớt vui đùa đi, đừng có mang mấy con như kiểu xạ thủ như vậy nữa. Thà mình đánh kiểu dạng hết sức mình, có thể biết đâu một ngày đẹp trời phía của Indonesia máy đã đơ một cái thì mất đi người chơi chủ lực thì tự dưng lại có lợi thế. Chứ bây giờ cứ đánh kiểu pick mấy quả bài dị dị thì tất nhiên bất ngờ là có, nhưng sự hiệu quả nó vẫn chưa đi kèm với sự bất ngờ. Thì không biết được rằng là trong cái khoảng thời gian mà chúng ta đang nghỉ ngơi như thế này thì Singapore họ có thể, gọi là, nghĩ ra được một cái kế sách gì đó để có thể đối đầu được với cả Indonesia không? Hay như những gì mà anh Khoa nói ở đầu trận thi đấu ngày hôm nay, hay là họ định giấu bài thật? Họ định giấu bài và họ sẽ bung ra khi mà đánh với cả những đội tuyển đối đầu trực tiếp, nhưng mà hình như là họ vẫn còn phải gặp cả Philippines nữa cơ mà. Đấy, vẫn còn nguyên cả một tảng đá, và thậm chí rằng tảng đá này còn to hơn so với cả Indonesia là rất nhiều, đó là Philippines vẫn đang áng ngữ ở đó. Và trong khi đó thì mặc dù là hôm qua phải nhận cho mình một cái thất bại khá bất ngờ đến từ Myanmar, nhưng mà Myanmar tôi nghĩ rằng là chưa bao giờ là một, gọi là, đối thủ yếu và dễ xơi cả. Cho nên rằng là Singapore họ đang càng gặp thêm khó rồi. Flying Cloud map máy bay là map được lựa chọn ở trong trận thi đấu này. 36 kế chuồn là thượng sách. Và đây sẽ là map thiếu mây bay, một map trận đấu phải gọi là chạy rất nhanh với cái cân đổ vân của mình. Và thực sự đây là map trận đấu rất tuyệt vời dành cho những đội tuyển là một con bát nhiều nhịp, hoặc đôi khi là bị đè ép quá thì có thể ra đường nhanh. Đấy, cụ thể là ở đây nếu như mà phía của Singapore họ có bị kết liễu quá nhiều ở đầu game thì những vị tướng cũng có thể ra sân nhanh để tiếp tục cái quá trình phao của mình, tích lũy đồ, tích lũy tiền và chờ đợi một ngày comeback. Và hiện tại thì việc ban pick cũng đã diễn ra với hai vị tướng khởi đầu là Fanny cùng với cả Kalia. Vẫn phải luôn luôn ưu tiên một slot cho Fanny thôi, bởi vì nếu như để hở ra thì chắc chắn là không vui rồi. Họ vẫn phải ưu ái cho vị tướng này, và bên cạnh đó thì có thể suy nghĩ tới một con tướng mà họ vừa mới bị hủy diệt hay không, như là Claude hay là Jusin. Đây là hai mảnh ghép với sát thương cực tốt của Indonesia trong ván thiếu vừa rồi. Nhưng thật ra thì nếu mà cấm đi của vì Indonesia tôi nghĩ rằng là không đủ, bao nhiêu cho đủ để có thể là hạn chế hết cái pool tướng của Indo, và quyết định là vẫn cấm theo meta, đơn giản nhất là cấm đi Freya. Freya sẽ là vị tướng bị cấm đi đến từ bên phía của Singapore, nhưng mà biết đâu đấy Singapore họ là đội tuyển được pick trước, cho nên là họ sẽ muốn thả ra những cái vị tướng mà Indonesia họ đã sử dụng ở trong trận thi đấu trước để họ có thể giành được cho mình, gọi là, lợi thế ở trong trận thi đấu này. Đấy thôi, thì bây giờ mình không thể sáng tạo được thì mình, gọi là, đi học lại của người khác mà thôi. Còn đối với cả Indonesia thì Kalia sẽ là vị tướng đầu tiên mà họ cấm đi, và có khả năng là Indonesia sẽ tiếp tục khóa vào vị tướng chip. Tôi không hiểu vì sao chip
vẫn đang rất được ưa chuộng, không chỉ riêng ở Indonesia mà cả Singapore nữa. Đấy, con chip thì từ khi mà nó đã bị giảm sức mạnh, đặc biệt là khi mà bạn đi vào những cái cổng 1, 2, 3, 4 thì nó sẽ bị lộ ra ở trên bản đồ, thì nó khiến cho gần như là vị tướng này nó đã trở nên rất khó đánh rồi. Bởi vì là tuyển thủ thì mắt của họ và cái độ nhạy của họ sẽ là rất cao, cho nên là họ có thể đoán được rằng là con chip nó sẽ đến từ đâu và nó sẽ vòng từ đâu để tạo thành một cái thế gọi là giả đánh hội đồng. Đấy, nhưng mà đối với cả Indonesia, mặc dù là trong trận thi đấu trước thì họ không hề sợ con ASIAD một chút nào cả, nhưng mà chúng ta cũng có thể thấy được rằng là nếu như mà không out được một lượng tiền quá lớn, giống như là trận thi đấu trước mà chỉ đánh đang hơi hòa tiền ở tình huống hang rùa đầu tiên, thì ASIAD nó vẫn có lợi thế hơn ở trong cái tình huống tranh cướp mục tiêu lớn là khá nhiều. Có thể là chip nó đang bị khó chạy hơn, nhưng họ lại ưu tiên những pha phản áo tranh thì sao? Họ sẽ không ưu tiên những pha bắt lẻ bằng cái việc mở cổng với chip, nhưng để phản áo tranh với chip lại là cực kỳ dễ dàng. Khi mà chip bị bắt vào thì họ sẽ cần phải cực kỳ dè chừng vị tướng này. Và hiện tại thì đã phải cấm đi Jusin rồi. Singapore đã sợ Jusin của anh chàng Davin đánh quá khiếp. Nhưng pha tình huống gọi là chủ động lao lên với xích sắt đinh đăng, sau đó là lên trúng viện để giật đối phương về, rất mượt mà, không có bất kỳ vết sức nào cả, thì đã tạo ra một cái nỗi ám ảnh dành cho phía của Singapore. Trong khi đó, lần này thì Indonesia pick ở phía đội tuyển thứ hai là đội tuyển màu đỏ. Họ mới cấm đi Asia rồi, thì bây giờ sẽ cấm đi tiếp là con tướng nào đây? Họ sẽ có thể là tự cấm đi một Clot chăng, hay cấm đi Care. Đây là hai con tướng mà cũng đang rất mạnh ở khu vực đường vàng mà họ chưa nhắm tới. Nhưng quyết định cuối cùng là cấm đi Harris, cũng là một xạ thủ, nhưng nó lại theo dạng cái sát thương phép và đang mở ra cho anh chàng Ket rất nhiều xạ thủ vật lý khác được tin tưởng. Như tôi đã kể, có thể là Quốc cũng dùng được, hay y theo, hay Ranger nếu như họ muốn chơi cường công ở trong trận đầu game. Như vậy thì Chusi sẽ là vị tướng bị cấm đi. Đây, Fedrin Clot có muốn lấy không đến từ bên phía của Singapore. Hay thậm chí rằng là ván thi đấu này chip vẫn đang được thả ra, cả Marcel cũng đang là như vậy. Pakito, mặc dù là Pakito bị giảm đi sức mạnh, nhưng mà đó chỉ là giảm sức mạnh khi mà cái khả năng dọn lính của Pakito nó yếu hơn một chút thôi. Đấy, chứ còn đâu mà Chuyết đam đấm thẳng người thì Pakito nó cũng sẽ là khá đau. Đấy, cho nên là chính ra khéo có khi là Singapore họ cũng đang phải hơi đau đầu xem là mình nên lựa chọn cho mình vị tướng nào trước ở trong ván thi đấu này. Đấy, và chỉ còn lại cho mình đâu đó là khoảng 2 giây nữa mà thôi. Và quyết định của họ sẽ là Forvius, một vị tướng gần như có thể được coi là sẽ luôn luôn hòa đường đến thắng đường ở trên cuộc đường kinh nghiệm. Một Forvius vẫn là một lựa chọn an toàn dành cho phía của Singapore, nhưng an toàn cũng chưa chắc đã có thể là lật được, gọi là đổ cái đối thủ cứng cựa như là Indonesia, và quyết định mang ra cho mình Harley rồi. Một con tướng cũng có thể là dễ dàng kết thúc trận đấu nhanh với khả năng sốc đam cực kỳ mạnh mẽ ở đầu game. Nếu như để cho Alexander xanh, không, thật ra người chơi dừng anh chàng Afan cơ, sẽ đổi đường cho anh chàng này sau với con bài Harley này. Bên cạnh đó vẫn là Clot, có tướng đến tin tưởng bởi cái chơi Đinh Arai thì chẳng tội gì cả. Họ cũng không cần phải lộ ra quá nhiều bài vở trước một đối thủ không quá cân kèo. Họ chỉ cần mang ra những thứ họ đã từng dùng, có thể là ngày hôm qua, có thể là ngày hôm nay, ở trận đấu vừa rồi, để tiếp tục đem về thêm một chiến thắng tuyệt đối nữa là xong. Và đó sẽ là Fedrin, chắc là định đánh một bài nhất xạ từ nô rồi. Nhìn trông Big 3 con như thế này thì chắc là muốn đánh một bài nhất xạ từ nô đến từ bên phía của Singapore rồi. Và trong khi đó đi đối với cả Indonesia thì nên nhớ rằng là con Hurley này nó là một trong những cái vị tướng rất tồi trong tay của anh chàng Afan. Đấy, nên chính ở trận thi đấu thứ hai hôm qua khi mà đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thì con Hurley này trong tay của anh chàng Afan cũng đã có thể khiến cho chúng ta gặp rất nhiều khó khăn rồi. Và YV đang thiếu hiệu khống chế thì ngay lập tức sẽ được bổ sung thêm đến từ vị tướng YV ở khu vực đường giữa. Thế này thì khả năng cao là đến FaceTime bên phía của Indonesia sẽ cấm nốt vào những cái chất tướng pháp sư ở khu vực đường giữa kiểu còn mạnh mẽ ở thời điểm hiện tại. Nhưng mà quyết định đầu tiên họ đưa ra nó sẽ là Bosco. Cấm đi một con tướng có khả năng linh hoạt di chuyển. Thật ra là hai con rồi, nhưng con tướng xạ thủ có khả năng chạy nhanh, bỏ chạy nhanh với cái dịch chuyển thời không hay là bước nhảy xuyên không của Bosco và Harris, thì bây giờ thứ gì có thể chạy khỏi bàn tay của Harley đây? Carrier thì cũng chỉ có một pha lướt thôi, chứ không hẳn là một vị xạ thủ chạy nhanh lắm. Hay có thể tính Clean thì cũng chỉ là dạng lướt. Nói chung là không nhiều tướng có khả năng là flat kiểu như vậy để có thể thoát khỏi những ma thuật tử thần của Harley, và như vậy sẽ là thế khó dành cho phía của Singapore. Nhưng trước hết họ sẽ phải tiếp tục mở ra 2 lần cấm ở trong phase 2 đã. Họ sẽ phải nhắm tới khu vực đường kinh nghiệm của Indonesia hoặc là một đảo đường. Đảo đường thì bây giờ có thể cấm nốt Châu để ngăn cái khả năng sốc đam một nhịp với Harley, combo khá là khó chịu, hoặc Kaza. Nhưng cấm thì cũng chỉ cấm được một trong hai con vì họ đã chọn Alice mất rồi. Họ lựa chọn một trong hai lựa chọn đó là một vị trí đường kinh nghiệm như tôi đã chia sẻ, và đây cũng là con tướng có khả năng khống chế rất tốt ở khu vực đường trên.
Alice là bị cấm đi. Và cái gì đấy? Cấm Tôn trọng. cổ điển tôn trọng rồi. Này rất tôn trọng đến từ bên phía của Indonesia. Đấy, nói chung là ván trước bạn cầm Let's Play để bạn có thể đè được máu của Cloud ở trong giai đoạn đầu game. Ván này cấm thẳng luôn. Đây để nếu mà thực ra thì ván này vẫn có cái carry mà, nhưng mà con carry thì ván này có chơi thật. Carry ván này hơi khó chơi. Đến từ bên phía của Singapore. Hay đánh Hanabi không? Hanabi bật giáp bảo lên né đi cho mình, đó chính là Master tử thần. Kéo ghi lại hay. biết đâu thế mà lại hay. Và bây giờ thì vẫn sẽ phải chờ xem cái lượt cấm cuối cùng của Singapore sẽ là vị tướng nào ở trước Indonesia. Vẫn đang là nghĩ khá lâu, cũng phải thôi. Chắc một đối thủ mạnh như vậy thì việc phải suy nghĩ lâu là điều cần thiết. Và cấm đi Lapu. Và họ đi cấm đi tới đâu đó là 2 tới 3 con tên kinh nghiệm rồi, để cho một forvet được chơi thoải mái cho khu vực trên. Tuy nhiên trận trước thì nhớ rằng là một Arklot chứ chẳng phải là những con tướng họ đã cấm ở trong ván thiếu này. Arklot thì ván này không chơi được bởi vì Arklot có forvet cao từ. Forvet cao từ rất cứng vào Arklot luôn. Đấy, và họ sẽ quyết định là lựa chọn cho mình con Hylos trước và họ sẽ giấu đi tướng đi khu vực đường kinh nghiệm. Đấy, nói chung là con Arklot với cả con Sora thì tầm này đi kèo với cả Forvet thì hơi khổ. Hay là muốn đánh Ruby không? Đấy, nói chung là ngay là muốn kiểm chứng sức mạnh với cả con Ruby không? Đấy, hoặc là có một bạn khán giả đang comment ở trên kênh chat rằng là giữa Forvius với cả giữa Paquito thì con nào đang mạnh và con nào đang hợp với ta hiện tại hơn. Thì biết đâu đấy chúng ta lại có Paquito để đi kèo với cả Forvius ở trên khu vực đường kinh nghiệm thì sao? Đấy, trận này gọi là kiểm chứng sức mạnh luôn. Đấy, nhưng mà tôi nghĩ cái kiểm chứng này nó hơi lệch một tí bởi vì là nó liên quan đến trình độ giữa hai đội tuyển. Đấy, nói chung là không phải là trên Singapore, nhưng mà để mà Singapore có thể làm được một điều gì đó trước Indonesia thì thực sự là rất khó khăn đến từ đội tuyển này. Và đặc biệt là ở vai trò đi đường vàng bây giờ mất luôn cả Moscow, mất cả cho mình đó là Leslie rồi, Ranger và Lilia, và sẽ không có con Hanabi nào ở trong trận thi đấu này cả. Sẽ phải là lựa chọn an toàn với Lilia thôi. Còn Ranger thì như tôi đã chia sẻ rồi, đây là con tướng có thể cường công từ khá sớm. Và đây là điều kiện thắng dành cho Singapore. Đó là Singapore. Bởi vì nếu như đánh càng lâu thì họ sẽ càng thua thiệt thôi. Đánh càng lâu họ sẽ càng thiệt bởi vì họ sẽ không có đủ cái sự gọi là ăn ý hay là những kinh nghiệm dày dặn như là phía Indonesia. Nên Ranger là công cụ tốt nhất để họ có thể là chiếm lĩnh thời điểm đầu game, đem về những hạ gục, đôi khi là thiên vật kiếm, giúp cho họ kết liễu ván đấu nhanh chóng trong khoảng tầm 13 phút đổ lại. Đây là kết quả tốt nhất mà họ có thể nghĩ tới được. Và bây giờ thì Indonesia vẫn còn một mảnh ghép nữa cho khu vực được kinh nghiệm. Phát quả Leomord ra được kinh nghiệm không? Tính ra là chọc vui phết đấy. Và song mã này dù rồng sẽ là một con tướng không vui rồi, không vui đến từ Indonesia vui chút nào cả. Không vui tí nào cả đâu. Biết con Jujong này là muốn end luôn với tỷ số là 2-0 đến từ Indonesia rồi. Không vui một chút nào đâu. Và rõ ràng Forvius khi mà đối đầu với cả Jujong thì anh chàng Tristan sẽ cần phải rất cẩn thận với cả vị tướng Jujong này. Tưởng chừng như là pick thêm một con Paquito nữa, nhưng mà đội hình đến từ bên phía của Indonesia họ đang thiếu một vị tướng có thể băng càn vào của con Hylos. Và Jujong thì nó lại rất khỏe khi mỗi lần mà nó hóa thành cho mình dạng hắc long chân thể. Và để xem rằng là trận thi đấu này thì Singapore họ nói chung là về mặt lý thuyết nhá, về mặt lý thuyết thì đội hình của Singapore họ đánh rất mạnh ở trong giai đoạn đầu game, đến từ cả 5 vị trí luôn. Nhưng Indonesia thì tôi nghĩ chắc là họ sẽ lấy kỹ năng cá nhân để họ đè lấy các thành viên của Singapore. Đúng vậy, kỹ năng cá nhân vẫn là một yếu tố quan trọng. Dù rằng có out meta hay là in meta, bạn thua đường và bạn thua cả một pha giao tranh 5 năm với những tình huống ra vào tốt thì cũng có thể gọi là khiến cho những vị tướng meta tan nát mà thôi. Và hiện tại thì chúng ta đã thấy được rằng cả 10 vị tướng cũng đang rất sẵn sàng, chỉ chờ tín hiệu từ ban tổ chức để có thể chuyển cảnh sang cái giao diện in game mà thôi. Và tôi vẫn đánh giá cao là trận đấu này chỉ khoảng tầm 14 phút thôi, 14 phút đổ lại là dành cho Indonesia với một chiến thắng 2-0. Đấy, còn Singapore thì họ chỉ làm sao cố gắng chống trả được qua được 14-15 phút thì đó cũng là một cái gì đó thành công sau những trận đấu với các đối thủ mạnh. Và tương lai thì tôi không chắc, tương lai thì Singapore sẽ có thể tiến xa hơn, tôi không chắc. Nhưng hiện tại thì với một lối chơi ở trong ván thi đấu đầu tiên, dù là họ đã có thể cân bằng lại tỷ số ngay trong những phút đầu, cướp đi cả rùa, nhưng chỉ ít phút sau họ đã ngay lập tức biến tất cả những lợi thế đó thành cho đối phương. Nên tôi vẫn không thể tin được là họ có thể thắng được ngày hôm nay. Đấy, nói chung là cái này thì chúng ta sẽ cần phải nhìn nhận vào đúng thực lực của cả hai đội tuyển ở thời điểm hiện tại mà thôi. Đấy, nhưng mà rõ ràng là việc pick vào cho mình con Jujong này thì không hề vui một chút nào đến từ Indonesia cả. Đấy, và họ thậm chí còn vác ra cả con thơ lây trong tay của anh chàng Afan nữa, thì chúng ta cũng có thể hiểu được rằng là đội tuyển Indonesia thì họ nghiêm túc đến như thế nào rồi. Đấy, không hề một chút sự cợt nhả nào cả, vì biết đâu đấy ván 3 bên phía của Singapore họ lại hừng ngực khí thế lên, họ lại ăn được cả Indonesia thì sao.
Đấy, cho nên là tôi thì cứ hạ gục nhanh tiêu diệt gọn, rồi những gì mà sau một ván thi đấu mà tính ra rằng là Indonesia ở ván thi đấu đầu tiên họ còn hạ gục Singapore còn dễ hơn so với cả Việt Nam của chúng ta ở ngày hôm qua. Đấy, cho nên là và việc mà họ đã lôi ra cho mình cả Hurley cả Chu Jong như thế này thì tôi nghĩ rằng là nói chung là Singapore thì họ nên cần phải cố gắng kiểm soát được cho mình những cái con rùa đầu tiên để không cho bên phía của Indonesia họ kiểm soát được cho mình ít nhất là khoảng 2 con rùa. Nếu thế thì cái tốc độ tăng tiến sức mạnh của con Cloud trong tay của anh chàng Dingarai nó sẽ là rất kinh khủng. Bởi vì là Dingarai thì anh chàng này có cho mình những cái tình huống để bóng với cả ảnh ba chiều, tôi nghĩ rằng là rất kín kẽ. Đấy, cho nên là nó giúp cho anh chàng này có thể có cho mình một cái ngưỡng tăng tiến sức mạnh mà không bị ganh là rất ổn. Và trong khi đó thì ở khu vực đường giữa này, đấy đúng rồi, đánh đúng chất tướng rồi, đánh rất đúng chất tướng đến từ bên phía của Singapore. Nhưng mà đó là Bellamy cùng với đó là LOኢና đã có cho mình chiến công đầu rồi. Trong khi đó thì ở khu vực đường trên, Tristan khi mà chưa có cấp độ 2 cùng với đó là chưa có những với địa của Trinh thì rất khó để có thể làm gì được so với cả một con Chu Jong trong tay của anh chàng Xiaoki. Hơi nghịch từ phía của Alexander. Anh chàng này đã có tình huống tự tin vào cái sức khỏe của mình, tự tin vào cái số chiến lực, nhưng tất cả điều đó lại không đủ cho một LOኢና đáp ra với con Lilia. Sát thương từ vị tướng này từ đầu game là quá lớn với 2 kỹ năng. Và bây giờ thì họ tiếp tục là một lần nữa phải chịu lép vế ở những phút đầu tiên. Ở sau thì không chắc nữa, và bây giờ thì tiếp tục bị ganh ở phía đường trên nữa cơ. Xiaoki suýt nữa đã phải bỏ mạng lại, và anh ta đã phải đầu tư cho mình một cái hóa đá để thoát khỏi vòng vây của Khalid cũng như là Forward bên kia. Và có vẻ như họ đang chơi tốt đấy chứ. Thực ra là họ đang làm khá tốt ở những cái giây phút đầu tiên trước khi mà Indonesia có cấp độ 4. Còn sau khi có cấp độ 4 thì như là một gương mặt khác, như là một người khác thay đổi vào, đánh khác biệt hoàn toàn, hủy diệt đối phương. Còn ở cấp độ 3 trở xuống thì thôi, cứ cho bạn ấy gọi là vui vẻ một tí đi. Một khoảng thời gian ngắn ngủi yên bình dành cho phía của Singapore. Và giờ là lúc mà Alexander cũng đã hỗ trợ cho người chơi Xiaoki khi mà chàng này đang còn nửa cái máu mà thôi. Bị ganh tiếp tục một lần nữa, và với 3 thành viên, thậm chí là 4 thành viên cơ, Alexander có thể gặp nguy hiểm. Nhưng sau khi tiếp tục bật lên cho mình cái số chiến lực thì nó đủ khả năng lùi về nhà được. Có vẻ phía của Singapore đang rất nỗ lực để nhắm vào anh chàng Du Dong ở phía đường trên. Còn Afan không biết anh ta đang làm gì, anh ta vẫn đang mải mê gọi là lòng vòng với các khu vực rừng và vẫn chưa thể tìm kiếm được pha cùng đầu cả. Một pha đáp rất tốt của chơi Roven, cấu đi được máu lớn của Xiaoki, và sau đó là dùng chiêu và giật về để có thể là không mất máu, tiếp tục hỗ trợ cho các đội của mình ăn đi con rùa đầu tiên cùng với cái chơi Juncha. Đây rồi, ván này là một bộ mặt khác hoàn toàn đến từ bên phía của Singapore luôn. Bất ngờ nha. Nhưng mà cũng đúng thôi, bởi vì là rõ ràng là với cả 5 vị tướng như thế này thì Singapore sẽ bắt buộc cần phải có một cái tế lăn quả cầu tuyết trước đội tuyển quốc gia Indonesia. Và họ đã làm được cho mình đó chính là cái điều mà tôi đang nói rồi, không thể để cho Indonesia họ kiểm soát được khoảng 2 con rùa. Và trong khi đó thì ở đây ngay lập tức tốc biến đến từ vị trí của Tristan, và Tristan quay ngược trở lại thì Tristan sai rồi. Bây giờ sử dụng cho mình địa cầu truy hồn nữa thì quá muộn, và có lẽ là Tristan không ngờ đến được rằng là có cả YB trong tay của Darkwing ở đây. Nhưng mà ở đây thì ngay lập tức bổ ra thiên tinh chạm hơn lên cho tay của Afan cũng đã phải nằm xuống. Hắc Long chân thể vẫn đang chỉ bay ở trên bầu trời mà thôi. Và còn cả LOኢና, còn cả Bellamy thì hai vị tướng này có thể né đi, cùng với đó là cái khả năng hồi phục rất khó chịu đến từ cả Khalid cùng với đó là cả vị tướng Lilia này. Tỷ số tạm thời đang là 3-1 dành cho bên phía của Singapore. Cùng với đó là họ cũng đã có thể kiểm soát được cho mình con rùa đầu tiên ở trong trận thi đấu này. Nhưng mà lượng tiền thì họ đang không giãn cách là quá nhiều đâu. Họ vẫn đang chỉ giãn đâu đó là khoảng từ 700 đến 800 vàng mà thôi. Và đây là một cái điều mà chúng ta có thể thấy được rằng là Indonesia mặc dù là họ đang hơi thua thiệt về mặt thế trận, và ít nhất thì về mặt kinh tế thì họ vẫn đang có thể làm tốt về mặt này. Đúng vậy, farm nó rất chuẩn chỉ và một vòng rừng không bao giờ thua thiệt với chàng Afan. Mặc dù pha đó thì ta cũng đã bị nằm lại sau cái bạn hạ gục được cái chơi phía bên kia. Tuy nhiên thì tôi vẫn đang thấy rằng là họ chưa thua thiệt thì quá nhiều. Con rùa thứ hai đang được chuẩn bị sẵn sàng với 3 thành viên của Singapore. Họ đang rình rập và núp bụi. Họ biết rằng sát thương đầu game họ sốc với một Lilia và Federin là lớn hơn so với phía đối phương, nên họ chẳng có gì phải e ngại cả. Cứ thế mà ủi ra sâu, tìm được ai đó thì cứ quế mà quây thôi. Và ở đây thì Xiaoki, anh ta cũng đang khá rén sau những tình huống bị ganh nhiều lần của Singapore, nên anh ta quyết định là chờ đồng đội của mình tới, và đó sẽ là Afan và tôi. Với những địa truy hồn của Tristan cũng khá đau và khá khó chịu, nhưng chắc chắn là chưa đủ để có thể là hạ gục nữa. Nào, đó là thêm đủ. một cái băng đột phá của Bellamy. Và anh ta lao thẳng vào trụ của đối phương, đổi lại mạng dành cho người chơi Xiaoki. Tôi thì nói chung cũng là hòa với mạng hạ gục, nhưng sẽ mất đi người chơi rừng, và từ đó là khoảng trống dành cho Junsia. Anh ta chỉ cần trừng phạt con rùa này một cách thoải mái nhất mà thôi. Nhưng vừa nói xong thì Alexander đã tới húc thẳng vào trụ của Tristan,
với con đường danh vọng của mình, và sau đó thì đó là LOΗI phải thực quyết được lui về nhà. Tunisia vẫn trừng phạt tốt hơn, vì tới nhưng không làm được gì nhiều cả. Razer được bắn ở phía dưới và anh ta đang có mạng đầu tiên cùng với cả một hỗ trợ. Kết có pha di chuyển là ổn, nhưng đổi lại là cái công trình trước người chơi DUNG là gần như không có bất kỳ khó khăn nào cả. LOΗI ngay lập tức cũng đã cần phải đầu tư cho mình một cái tốc biến, bởi vì một con Lilia nó quá xanh xao với KDA là 301. Tầm này mà bị shut down thì đúng là hơi giới đất hỡi đến từ bên phía của Singapore, và chúng ta sẽ cùng nhau được xem lại pha giao tranh ở trong tình huống thi đấu này. Nếu như mà có cho mình sự xuất hiện của Affan kịp thời thì cũng chưa chắc rằng là Singapore họ có lợi thế hơn đâu. Và từ đó thì chúng ta vẫn có thể thấy được rằng là khoảng cách nó vẫn đang hiện hữu ra đó. Cổ thiên tinh chạm và chỉ cấu được một nửa cây máu của anh chàng DUNG mà thôi. DUNG vẫn có thể giật về được với cả ảo ảnh 3 chiều của mình. Và các thành viên đến từ Singapore tôi nghĩ rằng là họ nên cần phải đẩy nhanh cái tốc độ của trận thi đấu này hơn nữa. Đấy, và có lẽ rằng là trụ 1 của cả hai cánh cũng sẽ được đổi đến từ của cả hai đội tuyển mà thôi. Đấy, trước thì là đổi đường kinh nghiệm với cả đường vàng. Đấy, bây giờ thì cũng đảo thị trường ngược lại. Nhưng mà có vẻ như rằng là Indonesia đang rất muốn giữ cho mình cái trụ này. Và trong khi đó thì trụ 1 ở khu vực đường trên của Singapore đang không ai có thể bảo kê cả. Và hoàn toàn để cho những cái con lính và những cái con xe kia có thể phá hủy một cách dễ dàng. Mặc dù đang thua với tận 3 mạng gục nhưng lượng tiền vẫn đang chỉ quanh khoảng tầm 600 tới 700 mà thôi. Nhưng vừa nói xong, ASIAD tiếp tục bị bắt vào bởi những pha gọi là gánh nhanh của phía Singapore. Họ có thể được mạng gục thứ 7 nhưng sao càng thấy tiền nó càng giảm nhỉ? Ăn càng nhiều mạng và tiền cứ càng giảm thôi. Trông nó cứ đi sai bắt sai. bè, họ sẽ giảm đi lượng tiền từ lính. Đấy là một điều bất lợi. Họ không được farm. Với cả Kết hay cả một LOΗI họ sẽ bỏ đi khá nhiều lính như ở khu đường trên. Thì khi mà Sioki được farm thoải mái thì phía bên kia người chơi được kinh nghiệm của Triton đang mải mê đi bắt lẻ đối phương, và tự dưng là lượng tiền nó không được kéo giãn ra mà nó càng thu gọn vào, và khiến cho Indonesia vẫn đang nắm tầm kiểm soát phần nào. Và chỉ cần tới những con rùa thứ 3 hay là lốt, họ sẽ quay trở lại cuộc chơi. Cũng trên trận 5 năm đang gom vào với Triton với 6 áo của mình, và Alexander tiếp tục gặp nguy hiểm rồi, nhưng có vẻ là câu giờ đủ lâu. Rồng đã tới, David bắn cờ với cái mặt không gian của mình, nhảy xuống sân hóa thành dạng long nhân, nhưng hơi lên độc từ phải. Kết bắn quá thoải mái, và bây giờ là lúc mà người chơi sát thủ của DUNG đã tới. Không đủ đa mạng của Bellamy kìa. Và Clot làm hết, chỉ còn lại Kết mà thôi. Kết đang nỗ lực ở phía cánh rừng và anh ta vẫn sinh tồn được. Một pha gọi là 2 đổi 3 có lời dành cho Indonesia. Và tiền thì cũng đang dần trở lại. LOΗI bị dí theo, sát thương từ cái gọi là nghệ thuật trộm bắt đủ để có thể hút lấy một chút tốc đánh và tốc độ chạy, khiến cho cái mạng sắt đao của LOΗI đã nằm trong tay của DUNG. Anh ta cũng không hề thua kém gì nhiều so với Kết, dù rằng Kết đã là 4-0 rồi. Kết thì vừa rồi cũng đã có một tình huống tỏa sáng với triple kill, nhưng mà DUNG thì cũng không hề kém cạnh khi mà 2 điểm hạ gục. Trận này hạ gục thì có một mạng hạ gục shutdown rất xanh đến từ vị tướng Lilia này. Còn trong khi đó thì Kết đang vừa phải dọn lính vừa phải tấn công, và các thành viên đến từ bên phía của Indonesia họ đang rất muốn kiểm soát được con rùa thứ 3 này. Họ không muốn cho bên phía của Singapore, họ muốn kiểm soát được cả cho mình cả 3 con rùa. Trong khi đó thì giao tranh đang nổ ra đây, một cái tình trạng kết hợp với cả trừng phạt 3 rùa dành cho bên phía của Singapore, nhưng mà xảy ra động lực công pha, và Bellamy ngay lập tức đã phải nằm xuống, có hắc long chân thể được kích hoạt rồi. Và đây là một con phản giao tranh đánh cờ rất đẹp đến từ Indonesia. Và ở trong cái góc tối tăm như thế này thì LOΗI là điểm vào góc thứ 2, hất tung được 2 người. Tristan sẽ là điểm thứ 3, thậm chí là Jusian sẽ là điểm vào góc thứ 4. Bổ tiền tình chạm trắng cây, và DUNG anh chàng này lại vui chơi quá đà rồi. Không đủ đam để có thể kết liễu được luôn, nhưng mà ở đây thì khi mà Kết cũng đã phải nằm xuống. Khalid di chuyển ra với cả máy bay thì quá chậm, và một tình huống giao tranh mà mỗi bên đều không, chính xác hơn là bên phía Indonesia họ chỉ mất đi cho mình vị trí của DUNG mà thôi. Và đổi ngược lại thì Singapore họ có thứ nhất là một mạng shutdown, thứ hai là họ có cho mình con rùa thứ 3. Đó chính là giao tranh góc hẹp này thì cái thao túng thực thể của YV cùng với đó là những cái bộ chiêu thức của con Chu Dung nó lại càng thích mà thôi. Đây là một tình huống mà cái nghệ thuật trộm cắp nó lại không đủ đam, nó thiếu đi một chút đam, và ngay lập tức có thiên tinh chảm đến từ Fedrin trong tay của Jusian được bổ xuống, và thêm một cái vũ quốc tử thần nữa thôi. Shutdown đến từ DUNG. Hai bên đều có shutdown thôi. Một mạng shutdown 5-0, một mạng shutdown 4-0 thì cũng đều thơm cả. Và nhìn về lượng tiền là 3.000 dành cho Indonesia rồi. Họ vẫn đang là đội tuyển có lợi thế, và đó là lý do vì sao tôi nói rằng là phía của Singapore cần phải thắng trận đấu này sớm. Chứ càng để lâu về dài thì họ sẽ càng mất nhiều lợi thế mà thôi. Chứ cũng chưa thể có thêm được nhiều thứ, dù rằng cái đây lúc trước của họ đang là người vượt trội hơn. Nhưng hiện tại thì đã là nghiêng về phía của Indonesia rồi. Ranger đang tiếp tục đi đẩy nhà cùng với cả các đồng đội ở phía cánh trên, cánh dưới. Nhưng đổi lại thì phía của DUNG anh ta cũng là như vậy, anh ta cũng không bỏ lỡ bất kỳ một thời điểm nào để có thể bào nhà cả. Và nên nhớ rằng đây là khu vực mà hang lốt chuẩn bị có, nên sẽ là có lợi hơn dành cho Indonesia về tầm nhìn. Còn về phần của Singapore họ lại chọn đường dưới thì tự dưng họ lại đánh mất đi cái tiên cơ
ở trong khu vực rừng của mình sẽ không có khả năng tìm kiếm tầm nhìn dễ dàng hơn, và chỉ cần đi lạc nha, ta phải đi lạc thôi, gặp phải một DUNG 4-1 và có thêm một Alexander khống chế nhẹ nữa cũng sẽ khiến cho những người chơi gọi là máu tanh cũng chưa chắc đã có thể sống nổi. Một pha cũng không thật chuẩn của anh chàng Kết khiến cho DUNG mất khá nhiều máu. Một pha thị uy rất ổn và họ chủ động mở ra lốt. Alexander lao vào đang bị mất đi nửa cây máu và có lẽ sẽ cần phải suy xét lại những tình huống lao vào quá sớm của Alexander. Biết rằng là anh ta đến tầm nhìn và đây rồi, thời cơ đã tới, bật ra cho mình đại danh vọng nhưng phía bên kia chạy nhanh quá. Singapore đã gọi là ăn đủ những cái mùi đau khổ rồi, họ biết lúc nào nên lùi về và đó chính là thời cơ. Vâng, và có một chút thông tin dành cho các bạn đó chính là giải đấu hiện tại của chúng ta đang được tổ chức tại Singapore. Nên được coi như là Singapore đang là một đại diện chủ nhà. Và Jusia bổ tiền tinh trải và Jusia chắc chắn sẽ phải nằm xuống rồi. Đổi ngược lại thì bên kia chỉ phải nằm xuống Alexander mà thôi. Tốc tiến lên dí theo đó là DUNG. Và bây giờ không ai bảo kê cho Kết được nữa. Và đúng là đẳng cấp của một đội tuyển hàng đầu thế giới. Mặc dù là họ gặp rất nhiều khó khăn ở trong giai đoạn đầu game, nhưng mà trong tình huống này ván trước có Bang Việt ván này thì là quét sạch hẳn luôn các thành viên đến từ bên phía của Singapore, và bây giờ lùi về ăn lót thôi, rất đơn giản và không có gặp chút cái bất lợi gì cả đến từ bên phía của Indonesia. Đấy, bây giờ khoảng cách chỉ có khoảng đâu khoảng 5 điểm là gục thôi, nhưng mà nhìn vào lượng tiền đi nó cũng đang là hơn 5.000 tiền. Điều mà Singapore họ không thể làm được ở trong trận thi đấu này đó là gia tăng thêm về mặt lượng tiền so với cả bên phía của Indonesia. DUNG còn solo lốt luôn, không cần tới người chơi đi rừng làm gì cả, anh ta cứ thế một mình solo và bật ra cái ảnh qua chiều để né đi cái pha hất tung của lốt. Và đây là nhìn lại pha replay vừa rồi, một mình anh chàng DUNG bắn cả đường giữa, bắn tới cả đường vàng, anh ta làm hết những con tướng sát thủ, những con tướng sát thương của đối phương, và sẽ là những công trình tiếp theo dành cho Indonesia là cực kỳ dễ dàng. Có lẽ cũng sẽ chỉ cần thêm khoảng tầm 2 phút tới 3 phút nữa là có thể end trận đấu này nếu như không có nhiều những sai lầm khác được xảy ra bởi phía Indonesia. Trong cái đó thì ở đây Davin cũng đã được nhường luôn cho mình con bùa tím rồi. Có lót nó sẽ xuất hiện ở khu vực đường giữa. Nó chính là cái đường mà lớp bảo vệ trụ vàng đã bị mất đi rồi. Và bây giờ bên phía của Singapore tôi nghĩ rằng là khó để họ có thể chống đỡ được rồi. Một đội hình mà chỉ có phụ thuộc vào cái đam đép lính đến từ con Lilia thôi. Mà con Lilia thì nó cũng sẽ cần phải đảm nhiệm vụ gây sát thương đầu dài và cấu rỉa máu nữa. Và Kết liệu ra có thể làm được gì hay không đây? Đại lộ danh và nó kích vào và tấn công thẳng vào vị trí của Royven. Royven ngay lập tức cũng đã cần phải đầu tư cho mình cái đôi giày ma thuật, và Royven phải nằm xuống mất rồi thì lấy đâu ra đam đép nhà của mình, đó là đam cấu rỉa ở đây. Con rồng này được kích qua, con rồng này hất tung được rất nhiều thành viên. Muốn end rồi và hết thật rồi. Chắc chắn là hết rồi, không có một cách nào để cho bên phía của Singapore họ có thể đép được ở trong tình huống thi đấu này, và đó sẽ là chiến thắng tuyệt đối 2-0 dành cho bên phía của Indonesia. Hủy diệt cực kỳ nhanh gọn. Vâng, một đội tuyển có lẽ chúng ta đánh giá không hề sai chút nào cả. Và đây cũng là lý do vì sao mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cũng đã phải chịu thất bại. Họ quá kinh khủng bởi từ những cái lối chơi, từ những sự bình tĩnh, kỷ luật và cách macro, họ có đủ mọi thứ quy tụ ở trong đội hình, và chúng ta sẽ cần phải học hỏi rất nhiều. Chúng ta có thể nói là thua, nhưng chúng ta chưa thua về ý chí. Chúng ta vẫn đang vươn lên trong từng giải đấu một, và đây mới chỉ là vòng bảng mà thôi. Chúng ta sẽ có cơ hội để đối đầu lại với cả Indonesia nếu như có tấm vé đi tới Nhật Bản ở trong tháng 11 sắp tới. Nói chung là rõ ràng là một ván thi đấu mà tôi nghĩ rằng là Singapore họ làm đủ hay về những cái tình huống giao tranh ở trong giai đoạn đầu game, nhưng mà họ lại làm chưa hay về cái cách mà làm thế nào để họ có thể gia tăng thêm lượng vàng. Có nghĩa là khi mà họ tập trung cho mình những cái tình huống giao tranh 5 người thì Indonesia họ sẵn sàng thí những cái điểm hạ gục của Alexander hoặc là anh chàng Sioki cũng được, bởi vì đây chỉ chủ yếu là hai con tanh càn thôi. Đấy, chứ còn đâu một slot vẫn được thả đi farm từ đầu đến cuối trong tay của DUNG, và khi mà DUNG có đủ đồ rồi thì đó lại là cái thời điểm mà bên phía của Indonesia họ phản công rất mạnh mẽ. Và cái tình huống mà chúng ta có thể thấy được rằng là con slot mặc dù là một tình huống giao tranh mà slot chỉ ăn được 2 mạng thôi, thậm chí rằng Ranger còn có một tình huống triple kill, nhưng mà chỉ cần một tình huống shut down được Lilia thôi thì ngay lập tức tiền thậm chí còn nhảy về và nó nghiêng về dành cho các thành viên đến từ bên phía của Indonesia. Và đó là tôi nghĩ rằng là đó chính là cái khoảng cách chênh lệch giữa một đội tuyển top hàng đầu thế giới cùng với đó là một đội tuyển đang chỉ top ở trong khu vực mà thôi. Và người MVP trong ván đấu này là anh chàng Davin chứ không phải là xạ thủ DUNG. Có lẽ là từ những cái pha hơi hừng của anh chàng đấy đã khiến cho anh ta mất đi cái MVP. Một tình huống đó là nhảy vào cái tên linh chào của người chơi phép bên kia, cứ tưởng chừng như là đủ đam, nhưng ai ngờ chính pha đó đã khiến cho anh ta mất đi một điểm số hạ gục cực kỳ quan trọng, một pha sát nào quá đau đớn, và từ đó tạo ra cái đi đẹp hơn dành cho Davin. Dù rằng chỉ là 4-0 thôi, nhưng phía sau anh ta là 13 assist, đam deal là 52.530 đam, rất lớn. Và cái số mạng hạ gục ở đây thật ra không phải là cái tổng số được nhỉ? Nếu mà tổng số thì phải là cái này cao là hơn chứ. Là khả năng kết liễu thôi. Khả năng kết liễu hoặc là tỷ lệ tham gia giao tranh 85%.
đến từ vị tướng VIE này. Đấy, và đồ của VIE thì nó cũng khá cơ bản đó thôi. Đấy, chúng ta có cho mình cái độ phép ánh sáng, chúng ta có cho mình một cái quyền trợ băng hậu. Và đây là thông số của các người chơi ở trong trận thi đấu vừa rồi. Nói chung là Singapore thì họ sẽ cần phải tự trách chính mình thôi, khi mà họ làm đầu game đủ tốt nhưng mà đến cuối game thì họ lại bắt đầu bị quăng đi khá nhiều. Và Tristan, anh chàng này đang liên tục bị khai thác từ cả ván thi đấu đầu tiên đến cả ván thi đấu này. Kết ở trận đấu này thì anh ta cũng đã được gọi là vươn lên rồi. Một Ranger bắn rất cháy, cây đầy đủ cao, nhưng một mình Ranger cũng không thể một mình cân team được. Anh ta vẫn cần tới một Lydia của Royven, vẫn cần tới những khả năng tanh của người chơi Chiton hay là Junxiang, nhưng mọi thứ bay màu quá nhanh, kể cả là một Royven khi mà anh ta có cái đôi giày mã thuật để có thể là tăng khả năng sinh tồn, nhưng chưa đủ. Anh ta lượn một vòng thì cũng gặp phải tấn sát thương từ Harley, từ Du Dung và sau đó là Đinh Arai. Ở pha combat cuối cùng thì anh ta dí vào tận nhà. Một Royven đã phải dùng chiếc cuối của mình để giật ra phía ngoài hàng rào. Và lúc đó là lúc mà anh ta cũng không biết về kiểu gì nữa cơ. Tóc biến chẳng còn. Và phía sau anh ta là rất nhiều những con tướng gọi là đang đuổi theo không buông. Tất nhiên sẽ là thua. Và đây sát thương được so sánh là cũng khá lệch về con kia là rùa. Tính ra là rùa phía của bên Singapore ăn nhiều hơn nhỉ? Tôi nhớ rằng rùa Singapore ăn được khá là nhiều, ăn được 2 con đầu tiên. Tôi nghĩ chắc là có một tình huống, tôi nghĩ chắc là cái thông số nó đang hơi lệch một chút. Đấy, chắc là nó đang hơi lệch một chút, nhưng mà nói chung là với việc thua 2 ván như thế này rồi thì để cái cánh cửa mà cho chủ nhà Singapore họ có thể đến với cả Nhật Bản vào tháng 11 năm nay nó cũng sẽ khá là khó khăn. Và chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong giây lát trước khi đến với cả trận đấu tâm điểm của ngày thi đấu hôm nay. Đội tuyển quốc gia Việt Nam sẽ phải đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Campuchia, và mong quý vị và các bạn đừng đi đâu cả, bởi vì chúng tôi sẽ quay trở lại sớm thôi.
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are faded to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are faded to wither, then I'll enshrine
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, I'll enshrine your most brilliant moment. Incredible!
The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
Và xin chào mừng toàn thể quý vị và các bạn, chúng ta đã cùng nhau quay trở lại với cả 2026 ASEAN Game Esports Events Mobile Legends Bang Qualifier. Và đây chắc chắn sẽ là trận tâm điểm của ngày thi đấu hôm nay đối với các fan hâm mộ nước nhà của chúng ta, khi đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ phải đối đầu với cả một đội tuyển mà tôi đánh giá rằng là sẽ khó nhằn hơn rất nhiều so với cả đội tuyển quốc gia Singapore ở ngày thi đấu hôm qua, đó là đội tuyển quốc gia Campuchia. Tôi là Văn Trung cùng với biên viên Trung Hiếu rất vui khi ngày hôm nay chúng tôi tiếp tục sẽ được tiếp sóng trong trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam đối đầu với đội tuyển của Campuchia, và còn vui hơn nữa nếu như đội tuyển Việt Nam, quốc gia Việt Nam chúng ta sẽ giành được cho một cái chiến thắng ở trong cặp trận đấu này. Ngày hôm qua chúng ta đã có được cho mình một chiến thắng giòn giã trước đại diện của Singapore, và sau đó thì nhận một cái thất bại thật ra thì cũng dễ hiểu mà thôi, trước đại diện mạnh hơn đó là Indonesia. Và ngày hôm nay sẽ là cơ hội để chúng ta có thể quay trở ngược lại để gỡ điểm và thậm chí có thêm cơ hội để vào củng cố thêm cái cơ hội vào được trong top 5 đội tuyển mạnh nhất tại bảng A. Hiện tại thì đội hình đến từ Campuchia, quốc gia Campuchia, thì chúng ta biết được rằng họ đem đến line-up lần này với 4 thành viên đến từ một đại diện một team khác, nhưng mà trong quốc nội của họ còn duy nhất một thành viên đi rừng, người chơi đi rừng đến từ đội tuyển Cebu Gaming. Cebu Gaming thì chúng ta biết được khá lâu rồi và khá nhiều rồi trong các giải đấu lớn và đặc biệt là FPL của Campuchia, và đó sẽ là một cái sự bổ sung nhân sự và chúng ta chưa biết được các bài đánh, lối chơi và thậm chí là bể tướng của họ. Ngày hôm qua họ cũng có được cho mình một chiến thắng rất bất ngờ trước đại diện đến từ Myanmar, tức là 5 thành viên được biết đến từ team của Dragon Galacticos, một team chuyên nghiệp đã từng thi đấu rất nhiều tại các giải đấu lớn. Nãy thì trông gọi là cấu ông thì buồn ngủ đấy, cấu ông thì vẫn còn phải là gọi là massage cho người chơi đi rừng. Đấy, còn đây là line-up đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta vẫn có Việt Anh ở vai trò đường vàng, Ngọc Trạm ở khu vực đảo đường, Văn Đạt ở vị trí đi đường giữa, Tấn Lâm ở khu vực đường kinh nghiệm, cùng với đó sẽ là Tô Đô ở vai trò đi rừng. Còn trong cái đó người chơi dự bị đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đó là anh chàng Nhật thì sẽ là người chơi ở vai trò trên đảo đường. Nhưng mà rõ ràng rồi, khi mà Gnat vẫn còn đang thi đấu thì cái khả năng phối hợp cùng với đó là với việc mà cả Việt Anh, cả Tô Đô cùng với đó là cả Ngọc Trạng thì đúng hơn. Đấy, tên của anh chàng này tên là Trạng, thì cái biệt danh và anh chàng này thi đấu là viết ngược lại cái từ Trạng thì sẽ trở thành Gnat. Thì rõ ràng là cái khả năng phối hợp giữa Việt Anh, giữa Ngọc Trạng cùng với đó là giữa Tô Đô đang là vượt mà hơn là rất nhiều. Và đây là map Flying Cloud, map mây bay, sẽ là map đầu tiên được lựa chọn ở trong trận thi đấu này. Đây sẽ là một map gia tăng cái nhịp độ trận đấu lên rất là cao khi mà máy bay xuất hiện ở các cái khu vực nhà chính, cho phép phần quay trở lại phần đường và giao tranh nhiều nhịp đến từ cả hai bên. Đội tuyển Việt Nam chúng ta ra quân như line-up đã nhắc tới, Tấn Lâm, một người chơi được kinh nghiệm, ngày hôm qua đã tỏa sáng với các vị tướng được kinh nghiệm đột biến và hợp meta hơn. Và line-up thì chúng ta đã có được cho mình đó là sự gắn kết sau ngày thi đấu đầu tiên. Rõ ràng là đại diện bên phía team của Campuchia họ đến với giải đấu lần này cũng đã có sự chuẩn bị rất là kỹ với việc mà người chơi đi rừng có kinh nghiệm khá cao. Đó là một anh chàng đi rừng đến từ đại diện của Cebu Gaming đang có mặt trong line-up đội hình của đội tuyển quốc gia Campuchia với cái bể tướng rất là rộng, trong đó có cả một con bài như là Linh mà chính Tô Đô ngày hôm qua đã sử dụng, và meta hiện tại nó khá phụ thuộc vào người chơi đi rừng, đặc biệt là cái việc mà điều chỉnh cái lượng kinh nghiệm ở trong phần quái rừng nhỏ, giảm từ các cái phần bùa lớn sang các cái con quái nhỏ hơn, nó cho phép cái vòng rừng đầu tiên không cần phải bắt buộc phải ăn bùa lớn nữa, và nó giảm đi cái việc mà bị cướp rừng sớm. Linh sẽ là một cái lựa chọn có thể quay trở ngược lại ở ngay ván thi đấu này, khi mà hai người chơi đi rừng đến từ hai bên đều thuận tay các con bài như là Lemot, Linh và thậm chí là các vị tướng như kiểu dạng phép đi nữa. Fedrin thì chắc chắn là chúng ta sẽ cần phải hướng đến thôi, bởi vì rõ ràng là đội hình đến từ bên phía của Campuchia thì họ vẫn thích cho mình đó chỉ là một bài đánh tanh đi rừng để họ có thể áp đặt được thế trận ngay từ ở trong giai đoạn đầu của ván thi đấu. Và như vậy thì chúng ta đang thả ra khá nhiều con bài mạnh và bên phía của Campuchia họ có thể lựa chọn được ở phase đầu tiên, nhưng mà không sao cả, họ chỉ được lựa chọn cho mình đó là một vị tướng mà thôi. Và trong khi đó sẽ là 2 lượt pick liên tiếp đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Suju vẫn còn đó, Leomon vẫn còn đó, mặc dù là cả Leomon cả Suju đều đã bị giảm sức mạnh rồi, theo như tôi nhớ không nhầm là như vậy. Và đó sẽ là Paquito ở trên khu vực đường kinh nghiệm. Còn Paquito thì đồng ý rằng nó bị nớp, nhưng mà nó chỉ bị nớp ở cái khả năng dọn lính mà thôi, chứ còn đâu cái lượng sát thương gây ra của nó lên người những kẻ địch khác nó vẫn sẽ là rất đau. Và nên nhớ rằng ở ngày thi đấu hôm qua thì chúng ta cũng đã hơi bất ngờ một chút ở vị trí của Tấn Lâm, khi mà con Paquito cũng đã có thể gây một chút khó khăn cho chúng ta khi mà trận thi đấu giữa Việt Nam đối đầu với cả bên phía của Singapore. Và liệu rằng sẽ có Chu Xin dành cho Văn Đạt ở khu vực đường giữa hay không? Tôi đồng ý rằng là con Chu Xin ở meta hiện tại nó đã bị giảm sức mạnh rồi, nhưng nó vẫn đang là một trong tứ đại pháp sư ở khu vực đường giữa trong Mobile Legends Bang Bang. Cùng với đó sẽ là Gildavir, đánh rất cổ điển tôn trọng thôi, không cần phải nghĩ ra những cái bài đánh gì quá cao siêu cả. Và nên nhớ rằng con Gildavir này thì anh chàng Todo cũng đã sử dụng rất nhiều và cũng đã rất quen tay rồi.
Đồng ý là như vậy. VIE là một vị tướng mà Todo sử dụng rất là nhiều với độ hiệu quả cao. Jushin cũng sẽ là một vị tướng đánh ép sớm ở giai đoạn đầu. Và nhắc lại đó là Bakuito để dành cho người chơi được kinh nghiệm của chúng ta. Tấn Lâm nhớ về cái việc bị solo ngày hôm qua, nhưng chính cái việc bị solo ngày hôm qua đã khiến cho Tấn Lâm mạnh hơn bao giờ hết. Trong một cuộc phỏng vấn sau cặp trận đấu ngày hôm qua thì Tấn Lâm cũng bảo rằng cái việc bị solo lần đầu khiến em bất ngờ, và chính cái tiếng hò hét ở sân khấu là động lực để em có thể quay trở lại thi đấu và tìm kiếm cơ hội để phục thù được người chơi được kinh nghiệm đối phương. Và như vậy thì tôi rất thích cái cách thi đấu đến từ vị trí của Tấn Lâm, tức là anh ta mặc dù bị solo nhưng không bao giờ nản, và đặc biệt là còn tìm cách để có thể phục thù, và trong cái việc mà kiểm soát được bản thân nhé, không quá ham vào việc solo và thay vào đó tìm cơ hội để có thể lao vào một cách hợp lý hơn. Vẫn là còn đó là một Phaya đã bị cấm đi rồi, một Foilot và một Alot, nhưng sẽ là Alot dành cho vị trí của Tấn Lâm ở khu vực cánh đường trên với cái khả năng cơ động và một cái chiêu cuối diện rộng để có thể đưa tất cả các line-up các vị trí đến từ bên phía team Campuchia vào một góc dễ để dành cho cú nhảy đến từ vị trí của Todo. Rõ ràng đây sẽ là một combo giữa cái chiêu cuối trung tâm chạm phá kết hợp với cả dịch chuyển không gian của vị tướng Kinovia rồi. Chúng ta cũng đã nhìn thấy cái combo này là khá nhiều, nhưng chúng ta sẽ cần phải thực sự làm rất chuẩn xác và rất nhanh chóng, bởi vì trong đội hình của đối phương thì đang có một con Akai, và đây là một sự lựa chọn mở khi mà chúng ta vẫn đang chưa biết được rằng là con Akai này nó nằm trong tay của anh chàng NaltiI DUNG ở vai trò đi đảo đường, hay sẽ nằm trong tay của anh chàng Chadavan ở vị trí đi rừng, bởi vì con Akai đi rừng thì nó vẫn sẽ tỏ ra được rất nhiều sự hiệu quả, cùng với đó là lượng đam của vị tướng này ở trong giai đoạn đấu game cũng khá ảo. Và trong khi đó thì quay ngược trở lại với cả phase thứ hai, YV sẽ là vị tướng bị cấm đi đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Bây giờ đối phương đã chưa lộ biết, chúng ta hoàn toàn có thể hướng đến những chất tướng pháp sư ở khu vực đường giữa để giúp cho con Jushin trong tay của anh chàng Văn Đạt có thể chơi được một cách thoải mái nhất ở trong trận thi đấu này. Và trong khi đó thì đối với cả bên phía của Campuchia, họ cấm đi cho mình con bài Glue, cũng là một trong những cái vị tướng mà Ngọc Trạng rất thích sử dụng. Nhưng mà ván thi đấu này thì tôi thích Ngọc Trạng sử dụng cho mình vị tướng con Khalid là nhiều hơn. Khalid sẽ đem đến cái độ sức mạnh sớm ở giai đoạn đầu, kết hợp cùng với Jushin sẽ là một cái bài đánh cực kỳ hiệu quả để chúng ta có được cho mình gia tăng áp lực trong cái việc đi đường, và thậm chí là kiểm soát sớm ở hai cánh đường sông, di chuyển sớm lên để có thể khai thác vào cái vòng rừng đến từ bên phía của Campuchia. Và đó sẽ là 3 lựa chọn đầu tiên combo đến từ bên phía team của Việt Nam. Còn đội tuyển quốc gia Campuchia họ cũng có được cho mình một lượng sức mạnh đến khá sớm với Bakuito, Akai cùng với vị trí của Haris, và giấu đi cho mình vị tướng pháp sư đường giữa kết hợp cùng với là một vị tướng chúng ta chưa biết được Akai này sẽ đi drum hay sẽ là Akai đi rừng. Ngày hôm qua đã có trường hợp Akai xuất hiện ở vị trí đi drum rồi và nó cũng có một cái sự hiệu quả nhất định, nhưng Akai đi rừng sẽ hiệu quả hơn khi mà cái lượng phiên bản hiện tại Akai đã được boost với cái lượng sát thương, tức là boost máu của Akai thì nó sẽ kèm theo cái sát thương đến từ đòn đánh, và như vậy đội hình của Campuchia họ cấm đi cho mình Atlas để dễ hơn trong cái việc mà thật ra thì họ có một con Akai, họ cũng đâu có ngại đến con bài Atlas lắm đâu nhỉ. Thế nên là tôi mới nói là tôi rất thích trận thi đấu này Việt Nam của chúng ta có thể đánh được cho mình vị tướng Khalid. Nếu như mà một combo trung tâm chạm phá kết hợp với cả bước nhảy không gian kết hợp với cả cho mình một cái lễ đàn violet, nó là một combo thì ngay lập tức chúng ta sẽ có thể bồi vào thêm cả một cái bát cát tàn phá nữa, và hơn nữa rằng đây là một line up mà chúng ta sẽ đánh rất mạnh ở trong giai đoạn đầu game. Có thể rằng là chúng ta sẽ pick thêm một con đảo đường có thể đánh sớm được từ Hilda, từ Khalid, và sau đó thì có thể pick cho anh chàng Việt Anh có cho mình một cái chất tướng mà không thực sự là quá khỏe khoắn để có thể đi kèo được cả Harris ở trong giai đoạn đầu game, nhưng ít ra thì nếu như kéo được late game thì đấy sẽ là thời điểm mà Việt Anh có thể lên tiếng rất mạnh mẽ. Và đúng rồi, Khalid một ý tướng rất đẹp mà Việt Nam của chúng ta có thể lựa chọn được ở trong trận thi đấu này. Thế thì Việt Anh tôi nghĩ rằng là sẽ còn một trong hai sự lựa chọn thôi. Một sẽ là Moscow để thực hiện cho mình một bài đánh đầy lẻ 1-4, hai sẽ là có thể sử dụng cho mình được một vị tướng Clot nữa. Đó chính là Clot thì mặc dù là bị giảm sức mạnh rồi, nhưng mà nó chỉ bị giảm sức mạnh ở trong giai đoạn đầu game mà thôi, chứ còn đâu càng kéo đến giai đoạn late game thì cái chiêu cuối đầu lực công phá của Clot nó sẽ đau hơn so với cả con Clot ở phiên bản cũ là rất nhiều. Đấy, và cũng không ai cầm con Clot để có thể đi đánh nhau ở trong giai đoạn đầu game cả. Đấy, cho nên rằng là tôi nghĩ rằng là trận thi đấu này pick Clot nó cũng không phải là một ý tưởng gì đó quá tệ, bởi vì là một đội hình đến từ Việt Nam của chúng ta lại thiên về combat tổng là nhiều hơn. Đồng ý rồi, các chiêu cuối đang phục vụ combat tổng rất là nhiều đến từ Alos, Khalid cùng với vị trí của Gideon, thậm chí cả Jushin nữa. Như vậy thì Clot sẽ rất dễ để có thể xuất hiện cái kèo đấu Clot cùng với lại Haris chúng ta thấy rất nhiều rồi. Và bên phía của Campuchia họ có được cho mình thêm Derek kết hợp với lại Ghost. Ở giai đoạn đầu thì Derek sẽ khó để có thể thực hiện được cái áp lực đánh đường, nhưng cái hiệu ứng khống chế đến thế này là họ muốn dằn mặt của chúng ta luôn. Không có nghĩa là bây giờ bạn thử pick cho tôi con Clot xem nào. Thì ngay lập tức sẽ có Beric ở đây bắn là phản sát thương, và thậm chí là còn chống lại cái việc mà khi đạt được cho mình cấp độ 4, Beric sẽ rất khỏe trong việc mà ngăn cản các cái độ cơ động hay là lao vào, xô vào đến từ Khalid, hay có bài Alot nữa, thậm chí Gideon nữa. Chính Gideon lao vào mà không combo được rất dễ để có thể bị bốc hơi.
và không rút ra được đến từ vị trí của Todo. Đây là một cái Carry. việc sòng vào rất tốt, nhưng chúng ta đã có bài đánh và rõ ràng ngày hôm qua chưa phải đã là lúc mà chúng ta bung ra hết bài, bởi vì chúng ta biết được cái đội tuyển sức mạnh đến từ Indonesia rõ ràng khác biệt hơn rất nhiều, còn Campuchia thì cũng chưa rõ ràng về cái phần là họ có thể nói là mạnh vượt trội hay không, mà họ mới chỉ giành chiến thắng trước đại diện của Myanmar mà thôi. Carrier sẽ là một vị tướng diệt tanh rất khỏe để có thể chống lại hai vị tướng thuần chống chịu bên kia, Beric cùng với lại con bài Akai. Đúng rồi, vị tướng xạ thủ đánh tay gần như duy nhất ở trong move Legends Mamba không sợ có Beric thì đó chỉ là con carry mà thôi. Và chúng ta sẽ cần phải rất để ý đến cái combo con quay ngàn cân kết hợp với cả ma năng huyền bí của đội tuyển quốc gia Campuchia. Chắc chắn luôn con quay ngàn cân sẽ dồn từ 1 đến 2 đối thủ vào tường, và sau đó thì đó sẽ là một cái thời cơ quá tuyệt vời để cho God có thể sấy ra được cho mình ma năng huyền bí. Cho nên đây sẽ là một tín hiệu mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ cần phải cẩn thận. Trong khi đó thì nhìn vào cái line up này thì tôi nghĩ rằng là Việt Nam của chúng ta đánh sớm sẽ là mạnh mẽ hơn khá nhiều so với cả đội tuyển quốc gia Campuchia. Và còn chần chừ gì nữa mà hãy comment cổ vũ đội tuyển Việt Nam của chúng ta đi nào các bạn ơi. Những bước di chuyển đầu tiên đến từ của cả hai người chơi đi rừng. Trong khi đó thì con Akai trong tay của anh chàng Chadavan sẽ quyết định là khởi động cho mình cái con bọ tím trước. Còn đối với cả Todo của chúng ta thì sẽ ăn luôn cho mình con búa tím để có thể lấy thêm khả năng giảm hồi chiêu với cả vị tướng Univia này. Những bước di chuyển đầu tiên như đã nói rồi, cái việc mà có Beric để tạo được áp lực ở giai đoạn đầu không có so với bộ đôi Khalid kết hợp với lại Jusin rất nhanh chóng chia ra làm đôi đến từ Văn Đạt cùng với lại Ngọc Trạng để có thể tạo ra hai cánh, vừa lấy tầm nhìn đến rừng đối phương, lại vừa phát hiện được vị trí của Bit cùng với Ram đến từ bên phía team của đội tuyển Campuchia. Việt Anh đường trên thì có vẻ gặp một chút cái sự khó khăn khi mới chỉ là cấp độ 1 thì Carrier sẽ khó để có thể có được cho mình một cú nhảy né đi cái lượng sát thương đến từ cái vụ nổ thời không. Đâm ra thì cái lượng sát thương đến từ Harris giai đoạn đầu nó khá là vượt trội, và chúng ta thấy được rằng ở những cái tình huống đầu thì đường giữa có lợi hơn là rất nhiều. Một tình huống làm choáng tốt, Văn Đạt mất rất nhiều máu, nhưng đó chỉ là một cái pha mà chúng ta cố gắng để đẩy lui bộ đôi đường giữa bên phía team của đối phương, không cho họ di chuyển quá sâu và hỏi thăm sớm lên khu vực đường trên khi mà Viết Anh đang ở một lượng máu rất thấp. Và đây sẽ là một tình huống recall về đến từ vị trí của Việt Anh mà thôi. Nhưng mà thôi thì ít nhất thì Việt Anh cũng đã có thể đẩy xong được tên lính đó rồi. Và đây là một map mây bay cho nên là khả năng ra đường thì nó cũng sẽ là rất nhanh chóng mà thôi. Trong cái đó thì ở đây người bị kẹt lại đó là Ngọc Trạng. Ngọc Trạng vẫn còn đủ khỏe với cả vị tướng Khalid, đặc biệt là khi có cho cấp độ 2 thì cái lưu xa thủ hộ ở trong giai đoạn đầu game nó sẽ quá khó chịu và nó sẽ chỉ bị ngắt bởi những cái hiệu ứng làm choáng mà thôi. Mà tôi tin rằng là với cái kinh nghiệm của Ngọc Trạng thì vẫn sẽ có thể giúp cho anh ra này một tình huống nhảy rất dài, kết hợp với cả lê đạn Violet đưa vào vị trí có đúng không chạy được chiến câu đầu đã có cho đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Thậm chí rằng chúng ta có thể câu được luôn cả cái suối sinh lực trên người của vị tướng Beric này. Tiếp tục tấn công, Hất Tung rất tay nhưng mà đã bị hết đi cho mình, đó là cái lê đạn Violet mất rồi. Ngọc Trạng còn nguyên lưu xa thủ hộ nữa, còn quay ngàn cân ép vị trí của Tấn Lâm vào tường. Tấn Lâm vẫn lướt ra được với cả pha kích pha thế, và Ngọc Trạng là người đầu tiên phải nằm xuống và chúng ta vẫn đi Tấn Lâm rồi. Một tình huống mà người chơi đi đường kinh nghiệm là anh chàng Himekom có thể đạt được cho cấp độ 4 sớm hơn so với cả Tấn Lâm. Nếu như Tấn Lâm tình huống đó có trung tâm chạm phái thì tôi nghĩ rằng là chúng ta không bị mất đi cho mình đến 2 người chơi đâu. Và tôi thì ít ra thì chúng ta vẫn có cho mình thêm cả một con rùa nữa rồi. Và tình huống mà Văn Đạt bị làm choáng kết hợp cả ma năng huyền bí mà không sao cả, người chơi đi đường giữa của đội tuyển quốc gia Việt Nam vẫn có thể lùi về được. Vâng, và chúng ta mất đi 2 người nhưng trong thời gian đó thì câu được cái lượng máu đến từ người chơi đi rừng cùng với cái trừng phạt. Đâm ra thì cái việc áp lực từ Bakito vào Todo là chưa đủ để có thể khiến cho Todo để bảo điểm số, thậm chí trên đường về Todo còn nhẹ nhàng trừng phạt luôn cho mình là con rùa, đem về rùa thần đầu tiên dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Và đây sẽ là một ván thi đấu mà bên phía team của đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta sẽ đẩy rất mạnh ở giai đoạn mà có bộ đôi đường giữa và Ram khỏe hơn, và UDV cũng sẽ có được cho mình một cái hiệu ứng khống chế rất tốt. Bây giờ thì không có mục tiêu lớn, hai bên tiếp tục chia ra, mỗi bên kiểm soát được cho mình một cánh rừng, và đường dưới sẽ là một cái kèo đấu mà Tấn Lâm sẽ quay trở ngược lại phần đường sau khi mà Tấn Lâm đã cố gắng hết sức để có thể câu giờ dành cho đội của mình ở khu vực giao tranh rùa thần trước đó. Chỉ hơi đáng tiếc một chút là Lâm không thể đạt được cho mình cấp độ 4 mà thôi. Trong khi đó thì ở khu vực đường trên chúng ta đã chưa phát hiện ra được tầm nhìn đến từ anh chàng Odum đâu. Và Odum đã đạt được cho mình cấp độ 4 rồi. Với cái ngưỡng máu này của Việt Anh thì cùng với đó là cái ngưỡng sức mạnh hiện tại của vị tướng Carry thì tôi nghĩ rằng là chúng ta vẫn sẽ cần phải nuôi Việt Anh thêm một khoảng thời gian nữa. Mặc dù tôi nghĩ rằng là tình huống thi đấu vừa rồi chúng ta lấy 1 đổi 2 cộng thêm với cả một con rùa, nhưng mà tôi nghĩ nó vẫn sẽ là lời. Vì ít ra thì cái ngưỡng sức mạnh của Việt Anh vẫn còn tăng lên được. Và tình huống nhảy ra rất bất ngờ và ép được cái tốc biến đến từ vị tướng Harry trong tay của anh chàng Keo Pha Vin rồi. Vẫn đang là có cho mình lợi thế về cái phép bổ trợ đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Ngọc Trạng ở đây và cái con cua vàng này không giữ lại được. Thế mà Keo Pha Vin có cho mình một tình huống đủ tinh tế với cả một cái vụ nổ thời không để có thể giữ lại được cho mình cua vàng. Và đây sẽ là một thời điểm mà Việt Anh đã được nhường tên lính ở khu vực đường giữa. Chúng ta đang làm gọi là tất cả những gì chúng ta có với cái ngưỡng sức mạnh
cái chân sức mạnh của đội tuyển quốc gia Việt Nam đến sớm ở trong trận thi đấu này để có thể giúp cho carry có thể được xanh sao sớm ở trong game thi đấu đầu tiên. Đó là một cái tình huống rút lui thành công với việc đầu tư phép bổ trợ thanh tẩy đến từ Keo Favin. Ở bây giờ thì đường trên sẽ là một cái miếng mồi rất là ngon trong thời gian mà Harris chưa có được cho một cái thanh tẩy, nhưng chúng ta sẽ hướng xuống khu vực rùa thần trước. Todo cùng với Tấn Lâm đang lựa một cái góc không bị phát hiện vị trí tầm nhìn, nhưng chúng ta chủ động lộ ra trước. Akai đến từ Chanavan, anh ta đang cố gắng để có sử dụng con quay gần ép được Toto vào, nhưng đó là vấn đề, chúng ta trừng phạt được cho mình con rùa thần. Một tình huống mà Tấn Lâm là mục tiêu được lựa chọn thì đúng hơn, nhưng bên phía team của Campuchia họ quên mất rằng là họ cần phải tập trung vào mục tiêu và họ cố gắng hạ gục đi Tấn Lâm một lần nữa, nhưng họ mất đi cho mình con rùa thần thứ hai. Như vậy lớp giáp và cái lợi thế đến từ đội hình của Campuchia là rất cần rùa để có được cho mình một cái kinh nghiệm và một cái lượng giáp ảo tốt đến từ bài Harris. Solo giữa Todo và đó là lượng sát thương được trả vào, nhưng chúng ta hết nam rồi và Todo sẽ rút lui về. Akito tạo được khá nhiều giáp ảo, đang có một tình huống Akai vòng ra nhưng đã hết con quay 4-2 và đó là sự backup kịp thời khi Tấn Lâm đã quay trở lại phần đường. Vâng, còn trong khi đó thì ở khu vực đường trên Tấn Lâm tiếp tục một lần nữa đã bị tấn công vào. Về định đang bắt đầu lao vào rồi, kích thích được hai người nhưng mà chúng ta không thể nằm xuống ai cả. Một tình huống timing rất tốt đến đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Tấn Lâm về được, Todo về được. Và đây là map vây bày, chúng ta vẫn sẽ có thể ra được sớm hơn mà thôi. Đội tuyển quốc gia Campuchia họ tốn quá nhiều tài nguyên và thời gian để có thể ganh xuống hai thành viên của chúng ta. Và trong khi đó thì ở khu vực đường trên Việt Anh vẫn đang được farm. Tại vì sao tôi nói là kể cả Tấn Lâm phải nằm xuống ở thời điểm hang rùa, nhưng mà chúng ta có rùa chúng ta vẫn lời. Bởi vì Việt Anh vô tình sẽ là người được hưởng lợi nhất ở trong những tình huống mà chúng ta kiểm soát được con rùa. Từ kinh nghiệm, từ vàng thì từ đó con carry nó hoàn toàn có thể bắn thẳng mặt vào được vị tướng Harry trong tay của Keo Favin. Và chúng ta vẫn đang đánh như thế này tôi nghĩ là ổn, có nghĩa là chúng ta vẫn sẽ cố gắng chờ đợi những cái tình huống giao tranh ở hang rùa, ở những hàng mục tiêu lớn và sau đó chúng ta mới tổ chức giao tranh. Còn đâu cứ bắt lẻ và cứ từ từ mà thôi. Còn ở khu vực trên hình như là đang có một tình huống giao tranh nhỏ lẻ thì phải, đó là giữa hai người chơi đi đường vàng cùng với đó là người chơi đi đảo đường. Trong cái đó thì pháp trận thì không được kích hoạt và Việt Anh vẫn có thể lùi về được với cả một nửa cây máu của mình. Góc chạm bị cố đi một nửa cây, né được cái chiêu làm choáng của vị tướng God rồi. Ta vẫn có thể ép được trụ ở trong tình huống thi đấu này. Có lưu xa thủ hộ hối máu vẫn được, có sự xuất hiện vị trí của Việt Anh ở đây. Và đây là thời điểm mà chúng ta có giáp rùa. Đây là thời điểm chúng ta có giáp rùa và ngay lập tức thì anh chàng Kamanaga không đủ đam để có thể hạ con đường Việt Anh. Một tình huống tốc biến rất nhạy cảm và chúng ta vẫn đang câu được rất nhiều chiêu thức. Và ở khung đường dưới chúng ta đang định canh vào vị trí của Papito và Tấn Lâm chỉ còn lại cho mình rất tốc bóng và tới con quay cân đẩy thẳng vào tường và đối phương không có đam. Và đây là thời điểm Văn Đạt xuất hiện rồi. Todo vẫn đang cố gắng có thể lùi về được. Và ở đây có Veric nguy hiểm quá, Veric thiếu được hai người. Nhưng mà chúng ta mất đi vị trí Tấn Lâm rồi, có thể Văn Đạt sẽ là người thứ hai và chúng ta sẽ mất đi con rùa thứ ba. Rồi bởi vì là Todo không còn trừng phạt ở trên người nữa. Đó, tưởng chừng là một tình huống mà Todo thoát lui về được, nhưng cái sự khó chịu từ con Veric tới kịp thời nó lại là khác. Audum đã có mặt để khiến cho đội hình của Campuchia có lợi thế ở khu vực hàng rùa thần này với việc đẩy lui được Todo, có được cho mình chiến công đến từ Ram. Đường giữa cùng với đường kinh nghiệm của chúng ta đang bị khai thác khá là nhiều. Đường trên cũng đã mất đi cho mình một trụ đến từ việc mà Việt Anh bị ép lui ra, và như vậy thì chúng ta đang bị mất đi một cánh trên. Đổi lại thì chúng ta sẽ có được cho mình một chút thời gian nữa để cho Karian ra khu vực đường giữa để có thể tiếp tục là farm. Người chơi đi rừng bên phía team của Campuchia đó vẫn là một Chadavan, vẫn đang là một người chơi đi rừng rất xuất sắc đến từ đại diện của TU Nguyên Minh, hay được biết đến với cái team là Detective. Và rõ ràng là khi mà những tình huống anh ta mất tập trung, mất đi rùa thật thì bây giờ anh ta đã quay trở lại với con quay cân hợp lý hơn rất là nhiều. Nhưng Việt Nam vẫn đang cần phải rút lui và farm. Rùa đang là 2-1 và mạng hạ gục thì cũng không chênh lệch quá nhiều, nhưng tiền thì đã có sự chênh lệch một chút là 3.000 tiền với sự khó chịu đến từ của bài God. Ở trong cái đó thì Todo vẫn đang có cho mình một cái góc núc bụi ở đây. Tôi nghĩ rằng là 3.000 cái khoảng cách về lượng tiền đâu đó là khoảng từ 2 đến 4.000, nó chưa phải là một điều gì đó quá tồi tệ. Nhưng mà chúng ta đang bị thua về trụ một của cả hai cánh, cho nên là tầm nhìn của chúng ta đang là thua thiệt hơn rất nhiều so với cả đội tuyển quốc gia Campuchia. Chúng ta vẫn đang cần phải nuôi Việt Anh, ít nhất thì Việt Anh vẫn đang chưa phải nằm xuống bất kỳ một điểm hạ gục nào ở trong trận thi đấu này cả. Và lại một tình huống chúng ta định hướng xuống khu vực đường dưới để bắt vào Pakito. Team Mekong ở trong ván thi đấu này với con Pakito với KD đang là 2-0-3 rồi, một con Pakito khá xanh xao. Akai cũng đang là như thế, người chơi phải nằm xuống duy nhất đến từ đội tuyển quốc gia Campuchia chỉ là Audum với cả vị tướng Veric với KD đang là 1-2-2 mà thôi. Có một cái tình huống dịch chuyển xuống đường dưới đến từ Akai trong tay của Chanavan. Anh ta đang muốn hỏi thăm tiếp tục sức khỏe vào vị trí của Tấn Lâm khi mà Tấn Lâm đang bị khai thác khá là nhiều, và chúng ta cũng không dành thời gian lên khu vực đường trên được để có thể là giúp cho Việt Anh có được cho mình một cái cánh pha. Ôi Việt Anh! Bây giờ thì Việt Anh đang bị cái sát thương đốt là rất nhiều nhá.
có đũa phép ánh sáng rồi và Việt Anh về được một độ máu thấp, nhưng Văn Đạt thì lại không. Sát thủ sốc với tàu Quito vẫn đang là một vị tướng, và khi xanh sớm ta thấy được lượng sức mạnh gây ra nó vượt trội như thế nào. 303 đến từ Mekong và nó khiến cho Việt Anh bị bay màu rất là nhanh. Văn Đạt thì đúng hơn, bị bay màu trong đúng một tình huống bị combo rồi. Bây giờ thì đang lợi thế hơn về người. Đội tuyển quốc gia Campuchia kéo ra khu vực hàng lót ở thời điểm phút thi đấu thứ 9. Một đội hình mà chúng ta đang hơi theo thiên hướng là nhất xạ tứ nô, cho nên là chúng ta vẫn đang cần phải nuôi cho Việt Anh thôi. Tôi nghĩ rằng là chắc là đến ván sau cần phải cấm đi vào cho mình con Paquito này mà thôi, không thể thả ra cho mình con Paquito được. Hôm qua Singapore đem ra cho mình con Paquito ở trên cùng đường kinh nghiệm, nó cũng đã gây cho anh chàng Tấn Lâm rất nhiều sự khó chịu ở trong giai đoạn liên minh rồi. Và ở trong ván thi đấu này thậm chí rằng là anh chàng Himekong còn làm điều đó, Himekong còn làm điều đó là tốt hơn rất nhiều so với cả đội tuyển quốc gia Singapore ở ngày thi đấu hôm qua. Và chúng ta sẽ chấp nhận bỏ đi trụ 2 ở khu vực đường dưới để đổi lấy được một chút tầm nhìn ở khu vực đường trên, với việc là Việt Anh đang cố gắng vào đi trong cái trụ này, nhưng mà tôi nghĩ hơi khó, cần phải lùi về thôi. Có Paquito, có Akai xuất hiện ở đây rồi. Gót đã 2 món trang bị rồi, đã có luôn cho mình một cái linh năng chiếu nguyện ở món trang bị lớn thứ 2. Sau đũa phép ánh sáng, như vậy thì sát thương sẽ không còn may mắn hơn nữa, bởi vì nó sẽ có thể đốt qua được các khả năng chống chịu hồi phục phía bên đội tuyển Việt Nam chúng ta. Đường giữa đã mất đi cho mình thêm một trụ rồi, cần phải rút lui về. Ngọc Trạng đang bị bào máu, khả năng đánh trong cái thế thắng, khả năng thả diều đến có một gót này là cực kỳ khó chịu nha. Và cái linh năng nó cũng đem lại cái thời gian hồi chiều nữa. Và chúng ta cần phải nuôi rất nhiều vào vị trí của Việt Anh, sẽ cần phải có thêm thời gian nữa để Việt Anh có thêm được các món trang bị tự thủ. Đồ lao ra không tìm kiếm được đó là Harit, và thậm chí nếu có tìm kiếm được Harit thì anh ta sẽ còn một cái thanh tẩy trên người, và rõ ràng bắt được Harit trong thời điểm này là cực kỳ khó dành cho Việt Nam. Chúng ta đang có một con lót ở khu vực đường trên cần phải giải quyết, và như vậy thì sẽ không thể nào đánh nhồng lên được. Đây sẽ là một thời điểm, đây sẽ là một ván thi đấu mà chúng ta sẽ bắt buộc cần phải đánh ở trong ra thôi. Bởi vì đội tuyển quốc gia Việt Nam khá thích chơi trung thành cái bài đấu đó chính là nhất xạ tứ nô, để nuôi cho Việt Anh có thể được một cách xanh xao nhất ở trong tình huống thi đấu, ở trong một ván thi đấu. Lớp bảo vệ trụ vàng ở đường giữa và đường trên, thậm chí là cả đường dưới đều đã bị mất đi rồi ở thời điểm trước phút thi đấu thứ 12. Và chúng ta có thể thủ được, chưa mất đi bất kỳ một đường lính siêu cấp nào cả. Và một đội hình mà Việt Anh hình như là Việt Anh đã có cho mình 3 đồ rồi. Việt Anh đã có cho mình một cái kiếm diệt quỷ, gậy như ý kết hợp với cả lưỡi hái ăn mòn, sẽ cần thêm cho mình một cái súng ma năng nữa để có thêm tầm bắn với cả từ carry này, cùng với đó là có thêm khả năng xuyên giáp nữa. Vì con carry này thì nó là một trong những cái vị tướng có cho mình tầm bắn gần như là ngắn nhất so với cả những cái chất tướng xạ thủ đường vàng ở trong Mobile Legends bang bang, cho nên đó sẽ là một trong những cái món trang bị rất quan trọng mà Việt Anh đang cần phải cố gắng hướng lên sớm nhất có thể ở trong ván thi đấu này. Đội hình của chúng ta pick vào line up với ASIAD để có thể phối hợp combo kết hợp cùng với Gidiver thôi, đến từ Todo. Nhưng mà trong một cái trường hợp mà chúng ta bị đánh ép như thế này và bị khai thác vào vị trí của Tấn Lâm, đâm ra là cái combo này sẽ khó được thực hiện hơn. Thậm chí bây giờ cái việc di chuyển ra khu vực nhà chính cũng đã rất khó rồi. Vừa rồi là bóc cắt sa mạc đã được đầu tư đến từ Ngọc Trạng, nhưng một tình huống stun trúng, Văn Đạt đang bị đốt máu, sát thương là rất nhiều, xích sắc linh đăng để rút lui và chúng ta về được một cách an toàn. Nhưng đã hết chiêu cuối từ Jujin rồi, sẽ cần phải cẩn thận hơn rất là nhiều trong thời gian mà chiêu cuối này nó hồi lại. Tốc biến vẫn còn nguyên, đâm ra là vẫn an toàn ở trong khu vực nhà chính mà thôi. Sẽ chờ một cơ hội để có thể Tấn Lâm đưa ra những chu cương chảo phá ở trong mép thềm và sau đó đẩy đội hình đối phương vào. Nhưng mà bên phía đội hình của Campuchia khi không có lính, họ cũng không đứng cao lên làm gì cả, họ đang lui về ở hàng lót thứ 2. Một tình huống mất tốc biến đến từ vị trí của Văn Đạt. Và như vậy thì người chơi đi đường giữa đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cũng sẽ cần phải rất cẩn thận ở trong những cái nhịp di chuyển tiếp theo. Con lót thứ 2 đã được xuất hiện ở trên bản đồ rồi. Về mặt tầm nhìn thì nó vẫn đang thuộc quyền kiểm soát đến từ đội tuyển quốc gia Campuchia. Và Todo đã có cho mình thêm cả một cái vương miện mùa đông, một món trang bị core item với cả vị tướng Unavia này. Tôi nghĩ rằng là chúng ta không nhất thiết phải quá mạo hiểm để ra đánh 5 thua ở hang lót này, bởi vì nó đang chưa phải là con lót cường hóa, nhưng mà hình như là chúng ta đang muốn ra. Chúng ta vẫn đang rất muốn ra, vấn đề cần phải cẩn thận, bật lên qua cái để chủ động tấn công vào Beric luôn. Có tung và con lót này thuộc về cho đội tuyển quốc gia Campuchia. Và chúng ta hai cùng đi đội vị trí rồi, đổi còn lại thì Tấn Lâm cũng là như vậy, double kill dành cho Keo Phavin. Chúng ta lùi về thôi, một tình huống bị quét sơ rồi, chỉ còn một mình Việt Anh có thể lùi về được. Một tình huống mà Todo căn thời điểm trừng phạt sai và con lót nó chỉ còn lại cho mình đâu đó là khoảng hơn mấy trăm đam mà thôi. Và một cái đánh thường, một cái đánh tay của Akai nó là đủ để giúp cho Chandavan có thể ăn định con lót này, thậm chí rằng Việt Anh không được bắn và chúng ta sẽ mất đi ván thi đấu đầu tiên vào người Cam. Chúng ta đã mạo hiểm trong tình huống di chuyển đến khu vực hàng lót thứ 2 và chúng ta mất luôn ván thi đấu này rồi. Rõ ràng là với cái đội hình nhiều hiệu ứng khống chế và vượt trội sát thương thì nó
sẽ dễ dàng vận hành hơn so với một bài đánh mà chúng ta đang bị ép và không nuôi được carry trong tay của Việt Anh và phụ thuộc khá nhiều lượng sát thương đến từ Việt Anh. Và đó sẽ là chiến thắng đầu tiên đến từ đội tuyển quốc gia của Campuchia trước đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta. Nhưng đây chỉ là chiến thắng đầu tiên thôi, chưa kết thúc ván cặp trận đấu BO3. Và rõ ràng đến ván thi đấu thứ hai chúng ta sẽ điều chỉnh lại lối chơi và để làm sao có được cho mình những cơ bài thuận tay hơn hay là cái lối chơi tốt hơn dành cho cả Việt Anh cùng với lại Tấn Lâm. Tôi nghĩ rằng là tình huống thi đấu đó chúng ta hoàn toàn có thể bỏ lót được. Bởi vì đó chỉ là một con lót thường mà thôi. Một con lót thường thì carry vẫn có thể đép lót, tôi nghĩ rằng là khá ổn. Và nhưng mà chúng ta vẫn quyết định là lao ra. Và một con B, nhưng mà chúng ta lao ra ở một cái góc quá hẹp và cái chiêu cuối của Beric nó lại đủ độ rộng để nó có thể bao hết được tất cả những cái vị tướng cố gắng đánh nhồng ra đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Mặc dù là có carry thật đấy, nhưng mà khi mà một carry không có ai bảo kê thì cũng sẽ là một carry rất khó để có thể chơi được. Chúng ta Việt Petzer chúng ta chỉ có một mình Việt Anh có thể lùi về được mà thôi. Cho nên tôi nghĩ rằng là ở trong giai đoạn đầu ở ván thi đấu này thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta vẫn đang làm khá ổn, nhưng vẫn đang có một chút gì đó hơi lỗi ở khả năng phối hợp. Và tôi nghĩ rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta có thể rút ra được 2 điều. Thứ nhất là chúng ta nên cấm vào con Bakito. Và thứ hai thì chúng ta nên cần phải đánh một bài nào đó nó giàu sát thương hơn ở trong giai đoạn đầu game. Chứ còn đâu mà đang hơi phụ thuộc quá vào Việt Anh. Nếu như mà Việt Anh mà không được farm và Việt Anh không được xanh thì tôi nghĩ rằng là Việt Nam của chúng ta sẽ hơi khó đánh. Thậm chí là các phần đường khác của chúng ta cũng không có được cho mình một cái tình huống phối hợp cùng với nhau nữa để có thể tạo ra một cái combo và đẩy được một cái lợi thế. Và như vậy thì sức ép sẽ đặt nặng lên rất nhiều ở khu vực sát thương đường vàng. Và khi mà Kai đã có được cho mình 3 món trang bị thì bên kia một cái bài Beric đã có được cho mình đó là giáp Thunder rồi. Và nó cứ giảm đi cái tốc độ bắn đến từ Kai thì thực sự rất khó để có thể diệt nhanh được một bài Beric. Và đó là một cái vật cản lớn để cho chuỗi sát thương của chúng ta có thể gây sát thương vào được. Đồng ý là cũng có những tình huống mà chúng ta cố gắng tạo ra cái áp lực nhưng nó thực sự là không đủ. Khi đội hình đối phương nó lại vượt trội hơn về cái việc họ đẩy được công trình trước, họ có được cho mình các cái trụ trước, đâm ra là cái sự chênh lệch nó được cứ thế được gia tăng thôi về cái lượng tầm nhìn và cái việc tranh chấp lại cái mục tiêu ở giai đoạn sau. Vâng, và đây là bảng ngọc, cùng với đó là chúng ta cũng sẽ được xem lại thông số của hai đội tuyển ở trong trận thi đấu vừa rồi. Có con Harris mà được đóng cho mình một cái pha điện ánh sáng từ rất sớm, nó là một con Harris với cái lượng sát thương đầu ra quá khủng khiếp mà Việt Nam của chúng ta lại không thể đủ khả năng để có thể chống chọi được. Và có lẽ chắc là cũng hơi vía với cả con Alot này nhỉ. Hơi vía với cả con Alot này. Và ngoài cấm Bakito ra thì chắc là chúng ta cũng sẽ cần phải hoặc là bỏ để đánh tìm một con khác. Nói chung là tôi không chê kỹ năng cá nhân của anh chàng Tấn Lâm, nhưng mà vẫn đang cảm giác rằng là con Alot nó vẫn đang có một cái điều gì đó nó đang hơi điểm. Không chỉ riêng đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta mà những đội tuyển eSports Mobile Legends Bang tại Việt Nam khi mà ra những cái giải đấu khu vực cùng với đó là những cái giải đấu quốc tế thì chúng ta vẫn đang chưa thực sự là quá max ping với cả vị tướng Alot này. Là ép đội hình đến từ đội tuyển Campuchia cũng là một cái điều mà chúng ta đáng nói tới khi họ có được cho mình 4 nhân sự mới ngoại trừ anh chàng đi rừng đến từ đội hình của CMU Gaming. Chúng ta biết khá nhiều qua những cái tình huống những cái trận đấu mà anh ta thi đấu rồi. Cái bể tướng mà chúng ta cũng phải đoán xa được cái Fedin, Leomot, Linh hay Yabusa. Thì 4 người chơi còn lại thì lại chúng ta cũng rất là mơ hồ về cái bể tướng của họ và cái lối chơi phong cách của họ nữa. Đâm ra thì đây sẽ là một ván thi đấu để chúng ta có thể cọ sát và thử nghiệm biết được cái sức mạnh đội hình đến từ Campuchia như thế nào. Và rõ ràng thì đội hình của Campuchia họ cũng đang chứng minh được tại sao họ lại thắng được ở Yangon, tức là đội tuyển quốc gia của Myanmar vào ngày thi đấu hôm qua. Nhưng thật ra thì họ thắng với tỷ số là 2-1 và thôi. Rõ ràng là chúng ta vẫn còn cơ hội ở cái trận đấu thứ hai này. Map của chúng ta sẽ là map Falling Cloud, đây sẽ là map mây bay một lần nữa. Như vậy thì cả hai ván thi đấu hình như vẫn đều là map mây bay đúng không? Đúng rồi, cả hai map đều là map mây bay. Và không biết được rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ là người được lựa chọn trước, hay một lần nữa sẽ cần phải đưa ra cho mình những cái lượt counter ban bích ở trong trận thi đấu này. Chúng ta có cho mình những cái tình huống giao tranh ở hai hàng rùa đầu là khá ổn rồi, và chúng ta sẽ là đội tuyển được ban bích trước ở trong trận thi đấu này. Asia sẽ là vị tướng bị cấm đi. Và tôi nghĩ rằng là nếu như mà không cấm vào Bakito hoặc là Campuchia họ không cấm vào Bakito thì nên lấy Bakito dành cho Tấn Lâm. Bởi vì con Bakito nó chỉ bị giảm sức mạnh ở khả năng dọn lính mà thôi. Còn cái sát thương lên tướng nó vẫn đang là quá lỗi ở trong meta hiện tại. Như vậy thì chúng ta có thể cân nhắc cấm đi con bài Foreigner, nhưng cấm như thế thì đối phương cũng sẽ đoán được, thì cũng ép đối phương có thể phải đưa ra cho một cái lượt cấm vào con bài Bakito này trước, sẽ tiết kiệm được một phần nào đó. Như vậy thì đúng như vậy, đúng như là chúng tôi đã nhắc tới thì Foreigner sẽ bị cấm đi. Cái khả năng xuất hiện con Bakito trong ván thi đấu này đến từ Tấn Lâm là rất rõ ràng, và nếu như đội hình của đội tuyển quốc gia Campuchia họ không cấm thì chúng ta hoàn toàn có thể lấy được, và sau đó có thể cân nhắc cấm đi con bài Jushin cũng được. Đây cũng là một cái con bài, hoặc là Ghost. Đấy, Jushin hoặc Ghost
hoặc là con Beric. Nói như thế nào chứ con Beric đánh vẫn được nha. Beric đợt này tôi thấy được các đội tuyển đã sử dụng nó rất hiệu quả để có thể chống lại các vị tướng theo thiên hướng là đánh mạnh và đánh sâu vào giao tranh. Còn trong cái đó thì đội tuyển quốc gia Campuchia họ vẫn đang suy nghĩ khá lâu. Và tôi nghĩ rằng là họ sẽ có cho mình một lượt cấm vào vị tướng Freya mà thôi. Và họ sẽ quyết định là cấm đi cho mình con Fanny của anh chàng Todo ở trong trận thi đấu này. Còn trong khi đó thì bây giờ Việt Nam của chúng ta sẽ cần phải suy nghĩ này. Đồng ý rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta là đội tuyển được pick trước. Nhưng chúng ta chỉ có một sự lựa chọn đầu tiên mà thôi. Và vẫn sẽ cấm đi Fedrin. Lấy Bakito thôi nào. Còn lần cấm cuối đến từ đội hình của Campuchia. Tôi nghĩ là họ sẽ cấm vào Họ Freya. sẽ cấm vào Freya. Còn nếu như Tỷ mà lệ họ rất thả cao. ra Freya thì chúng ta không cần phải ưu tiên first pick vào vị tướng Bakito làm gì cả. Bởi vì ngày thi đấu hôm qua thì Tấn Lâm cũng đã có một màn trình diễn đủ ổn với cả vị tướng Freya khi mà đi kèo với cả Bakito rồi. Vẫn sẽ có hai lựa chọn dành cho vị trí của Tấn Lâm. Và nếu thậm chí là chúng ta mất cả hai vị tướng đó, chúng ta vẫn còn một cái bộ đôi đó là Jusin để có thể lấy lại ở trong ván thi đấu này dành cho Văn Đạt. Để xem nào, sẽ là lượt cấm cân nhắc rất kỹ đến từ đội hình của đội tuyển quốc gia Campuchia. Họ có một khoảng thời gian suy nghĩ dài, họ cấm đi Fanny dành cho vị trí của Todo và họ cấm đi Kalea chứ không phải là Bakito hay là bất cứ vị tướng nào khác, để tránh một trường hợp là bị bắt lẻ thôi. Chúng ta lấy Freya Ta không? sẽ lấy Freya. Đó là lựa chọn dành cho Tấn Lâm rất hiệu quả. Ngày hôm qua Tấn Lâm đánh Freya cực kỳ xuất sắc, né sát thương ra vào giao tranh và tìm những cái cơ hội để có thể phản lại giao tranh. Thậm chí là anh ta có chấp nhận thua đường ở giai đoạn đầu đi chăng nữa vẫn có thể. Ngày hôm qua anh ta cũng có một cái kèo đối đầu với Bakito rồi đúng không? Đúng rồi, Freya ngày thi đấu hôm qua đi kèo với cả Bakito rồi, mặc dù là phải nằm xuống một điểm ở cuộc đầu game. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là một sự lựa chọn Freya nó sẽ là sự lựa chọn mở, bởi vì là Campuchia họ cũng sẽ không thể biết được rằng là chúng ta sẽ sử dụng cho mình một bài đấu sĩ đi đường vàng trong tay của Việt Anh, hay vẫn sẽ là Freya đi đường kinh nghiệm trong tay của Tấn Lâm. Và vẫn đang là một khoảng thời gian suy nghĩ rất lâu. Và Freya Đấy rồi. tôi nghĩ là con tướng nên lấy ở lượt đầu tiên. Còn đâu nếu như mà chúng ta lấy cho mình một vị tướng khác thì rõ ràng rồi Freya sẽ nằm trong tay của Campuchia mà thôi. Nếu vậy thì chúng ta tạm thời chấp nhận là bỏ lại Bakito cùng với lại Jusin rơi vào bên phía team của Campuchia. Nhưng quan trọng là họ có muốn lấy hay không. Họ vẫn còn một con bài Akai nha, một con bài rất khó chịu với khả năng đẩy lùi đội hình đối phương ra và phá đi những cái tình huống lao vào giao tranh với một con quanh ngàn cân. Và để xem nào, Jusin và Bakito. Như vậy thì đúng rồi, chúng ta chấp nhận lấy Freya dành cho Tấn Lâm thì đồng nghĩa với việc mà Jusin với Bakito sẽ không bị bỏ qua. Thế này thì đánh một bài đấu sĩ đường vàng được không? Big Esmeralda. Big Esmeralda trong trường hợp đối thủ có thể pick thêm một con Harris ở khu vực đường vàng. Hợp lý. Lấy Esmeralda trong tay của Việt Anh và sau đó Freya trong tay của Tấn Lâm. Hoàn toàn vẫn có thể lấy thêm được một con Kimmy hoặc là Yensin ở vai trò đi rừng trong tay của Todo nữa thì cũng được. Kimmy đường giữa. Kimmy đường giữa và sau đó thì thêm một con đấu sĩ và một con tanker đi rừng nữa thì tôi nghĩ sẽ là ổn hơn ở trong trận thi đấu này đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Và tôi nghĩ rằng là con Esmeralda nó hoàn toàn ổn ở trong trận thi đấu này, bởi vì Jusin nó cũng có một chút đất giáp ảo, Bakito cũng là như thế. Bakito lại quá dày. Và chúng ta sẽ lấy Atlas trước cùng với đó là Hurley à? Tôi đang hơi phân vân về hai cái lựa chọn này nha. Atlas thì có thể phục vụ một bài đánh giao tranh tổng. Nhưng mà con Hurley thì lại chỉ bắt lẻ thôi, đúng đi rồi. canh thôi. Đúng rồi, tôi lại đang không thực sự là quá thích con Hurley này ở vị trí đi rừng lắm. Và cái khả năng sốc sát thương đến từ Hurley, thời gian hồi chiêu đến từ chiêu 2, sát thương đến từ chiêu 1 lên quái nó cũng đã bị hạn chế đi rất là nhiều, giảm đi rất là nhiều rồi. Đâm ra thì cái việc bắt vào các vị tướng cơ động tạo giáp ảo như là Bakito hay là Jusin ở phía bên kia cũng sẽ là một cái lựa chọn mà tương đối đột biến cho Todo, nhưng lại mạo hiểm về cái việc mà kết hợp cùng với đội hình. Và Esmeralda dễ dàng hơn rất là nhiều. Rõ ràng thôi, sẽ có một con bài Harris được thòng xuống ở khu vực cánh đường vàng mạnh dành cho đội hình của Campuchia. Thế này thì đó. Thế này thì họ cấm mấy rồi? Thế này thì họ sẽ cấm đi cho mình bị tướng Esmeralda rồi. Hoặc nhưng mà cơ bản là tôi nghĩ rằng là Esmeralda được thả ra thì có một cái vấn đề nữa cũng hơi khó đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam, đó là Việt Anh lại thường xuyên đánh một bài xạ thủ tuần hơn là đánh một bài đấu sĩ đường vàng. God sẽ là một sự lựa chọn cấm đi, tôi nghĩ là ổn, bởi vì con God nó kết hợp với cả Atlas khá ổn ở trong combo đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Và đây sẽ là cấm tiếp theo, đối thủ còn đang thiếu một vai trò đi rừng và cấm đi Akai rồi. Phải cấm đi Akai thôi, một con Akai mà nó chỉ được boost một chút sức mạnh thôi nhưng mà nó đã quay ngược trở lại khá khó chịu. Và hơn nữa rằng nó cũng sẽ là một sự lựa chọn rất mở khi mà cả vai trò đi rừng cùng với đó là cả vai trò đi đảo đường được. Còn đối với cả Campuchia, tướng đầu tiên họ cấm đi là God rồi, liệu rằng họ có muốn cấm nốt khu vực đường giữa của Văn Đạt hay không? Nhưng mà thế thì tôi không lo sợ lắm, bởi vì cái bể tướng của Văn Đạt thực sự là rất rộng đối với cả người chơi đi đường giữa đến từ Việt Nam của chúng ta. Nên rằng là Kimmy cộng Esmeralda không. Mặc dù là như thế thì sát thương chủ yếu của chúng ta sẽ là sát thương phép.
Nhưng mà ít nhất thì ở trong những cái tình huống giao tranh tổng đối phương giáp bảo càng nhiều thì chúng ta sẽ lại càng có lợi ở trong cái tình huống combat mà thôi. Đúng rồi, 3 vị tướng trên tổng 5 vị tướng đến từ đội hình của Campuchia đều tạo giáp ảo liên tục rất dày. Baquito đến từ chiêu 1, nội tại cường hóa, Harris thì pháp trận thời không, cú lướt thời không tạo giáp ảo rồi. Còn Yuji cũng tương tự là như vậy với chiêu cuối của mình. Và đó sẽ là một cơ hội rất tốt để chúng ta có được cho mình cái bài Esmeralda câu kéo trong ván thi đấu này. Và thậm chí là chúng ta chỉ cần câu kéo để cho Todo bắt lẻ được với sự mất tập trung đến từ đội hình của Campuchia. Và chúng ta sẽ đến với lựa chọn cấm cuối cùng. Bên phía team đội hình của Campuchia họ cấm đi Melissa. Đây là một lượt cấm. Họ muốn đánh thêm 2 con sổ vào nữa. 2 con sổ nữa. Họ muốn đánh thêm 2 con có thể băng cản lên được nữa. Và ngày hôm qua thì Việt Anh cũng đã đem Melissa ra rồi. Và chúng ta chủ động cấm đi trên con Guinevere rồi để khóa vào phần rừng đến từ anh chàng Chanavan ở trong trận thi đấu này. Và thực ra thì chúng ta vẫn đang giấu rằng là con Freya này sẽ nằm trong tay của Việt Anh hay là con Freya này sẽ nằm trong tay của Tấn Lâm. Và một lần nữa Beric được lôi ra ở trong trận thi đấu này. Một sự lựa chọn khá hợp lý bởi vì Beric nó sẽ counter được khả năng lao vào với cả hậu duệ bottom của Freya. Đó là một cái lựa chọn mà cả hai ván thi đấu đều lựa chọn ở vị trí thứ tư. Và nó rất hợp lý để có thể counter phần lớn lượng sát thương và khả năng bay vào, lao vào đến từ con bài Freya của Tấn Lâm và thậm chí là của Việt Anh luôn. ASIAD trong ván thi đấu này mở chưa chắc là có thể là mở một cách nhanh chóng để có thể gom ai về được, bởi vì cái chiêu cuối của Beric diện rất rộng và nó có thể giữ chân lại một cách rất là lâu. Chúng ta sẽ có được cho mình thêm 2 lựa chọn cuối cùng sau khi mà đội hình bên phía team của đội tuyển Campuchia họ hoàn tất cho mình cái lựa chọn ở vai trò đi rừng. Họ có thể lấy thêm một cái vị tướng đi rừng theo thiên hướng chống chịu nữa để có thêm một khoảng không gian dành cho Harris và sát thương đến từ Baquito. Và chúng ta vẫn sẽ quay trở lại với Kare, nhưng đây sẽ là Valir. Thật ra là Valir kết hợp với lại con Tyrell nó đã không đẹp rồi. Atlas thì tôi cũng chưa biết được nhá, tại vì cái khả năng đẩy về đẩy đi nó rất là nhiều khi nó hơi bóp nếu như mà đội hình của bạn không có sự phối hợp thực sự là quá nhuần nhuyễn. Và đây là một đội hình mà trông thì có vẻ như là đánh được ở trong giai đoạn đầu game, nhưng mà thực ra lại là một đội hình phải nuôi khá nhiều ở trong trận thi đấu này. Cả Freya cần đồ, cả Hurley, cả Carry và cả Valir cần đồ. Cần rất nhiều chúng ta câu lết, chúng ta đánh một vài câu lết ở trong trận thi đấu này. Valir, tôi vẫn đang hy vọng rằng là sẽ là một bài đấu sĩ đường vàng và kết hợp với cả con Kimmy ở khu vực đường giữa. Có câu chuyện nữa là con Valir này sẽ cần phải sử dụng bộ kỹ năng làm sao nó chuẩn, rất chuẩn đấy. Đây đã nói đến rồi. Ở bên phía team đội hình của Campuchia với cái bể tướng đến từ anh chàng đi rừng hay biết đến là đi tiếp thì anh ta có một con Hayabusa vẫn còn nguyên với cái khi việc mà có thể trước thời cơ khi mà đội hình chúng ta sơ hở là bắt đẻ được luôn. Bởi vì đội hình chúng ta chỉ có một con bài Atlas thôi. Nếu Atlas mở thì được sao không ai bảo kê cả. Và rõ ràng đó là cơ hội rất tốt để Hayabusa hay Baquito có thể vòng ra và gây sát thương hoặc là dứt điểm được vị trí của Việt Anh, đặc biệt là Văn Đạt ở ván thi đấu này. Đồng ý rằng là một đội hình sổ vào khá nhiều đến từ bên phía của Campuchia thì con Valir trông có vẻ là đẹp, nhưng mà tôi lại đang hơi lo sợ với cái khả năng phối hợp của Valir cùng với nó là Atlas. Đấy, thực ra là tôi không sợ việc pick con Valir này để có thể đối đầu với cả đội hình của đối phương. Và tôi sợ ở cái tôi đang hơi nghi ngại ở cái khả năng phối hợp giữa con Valir với cả đội hình của quốc gia Việt Nam, đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thôi. Nhưng mà dù sao là một người Việt Nam thì tôi vẫn hy vọng rằng là các bạn fan hâm mộ vẫn sẽ tiếp tục ủng hộ. Bởi vì chúng ta mới chỉ thua trận thi đấu đầu tiên thôi. Trận thi đấu này mà thắng thì chúng ta vẫn sẽ kéo và chúng ta vẫn sẽ có cơ hội để giành điểm được ở trong trận thi đấu này. Cho nên hy vọng rằng là các bạn fan hâm mộ, các bạn khán giả đến từ Việt Nam hãy đừng quay lưng với cả đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta, bởi vì họ cũng đã cố gắng rất nhiều tại giải đấu lần này rồi. Và trong khi đó thì ở trong giai đoạn đầu game con Atlas sẽ rất khó chịu và nó sẽ khó chịu hơn so với cả vị tướng Beric là khá nhiều. Kết hợp với đó là cái khả năng cấu diểm máu liên tục đến từ vị tướng Valir nữa, và chúng ta cũng đã có thể tè đi được một nửa cây máu của anh chàng Odom rồi. Phân tích như thế với cái line-up đội hình ban pick đến từ hai bên thôi, nhưng thực ra thì trong trận đấu thì chúng ta vẫn sẽ khỏe hơn rất là nhiều với Valir kết hợp cùng với lại con bài Atlas. Của Beric thì vẫn sẽ cần đạt được cho mình cấp độ 4. Trong khi đó thì Todo đã đạt được cho mình cấp độ 2 và sẽ là cấp độ 3, một chút kinh nghiệm đến từ con cỏ tung tăng và lấy lực lượng tầm nhìn. Bây giờ chúng ta mở combat này, giữ chân rất lâu vào, Odom mất máu nhưng anh ta vẫn đang rồi ném cuối cùng đến từ Văn Đạt về được. Ôi là đủ. Văn Đạt tốc biến né đi phi tiêu đến từ hai và Todo nhẹ nhàng dứt điểm thêm vị trí của Jujin. Ban pick có thể nhận định là đầu game chúng ta yếu hơn, nhưng vấn đề là chúng ta vận hành nó lại tốt hơn rất là nhiều với cái lược đối phương chủ quan và thiếu sát thương. Vâng, ở ngày chính xác hơn là ở trận thi đấu đầu tiên thì Việt Nam của chúng ta cũng đã làm rất tốt ở trong giai đoạn đầu game rồi.
Và hy vọng rằng là tôi hy vọng rằng là cả giữa và cuối ván thi đấu chúng ta vẫn sẽ làm tốt như thế này. Văn Đạt lùi về được, Ngọc Trạng lùi về được, Tô Đô cũng là như vậy và chúng ta không phải mất đi bất kỳ một ai cả. Và một con VIE được xanh sao sớm thì nó cũng sẽ là một con VIE có thể được thăng tiến một cái ngưỡng sức mạnh thực sự là tuyệt vời mà thôi. Một con VIE thì tôi nghĩ rằng là tập này lên semi thôi, có khả năng cao đóng bùa mê hoặc đủ hại, đóng thẳng luôn cái chiến giáp thượng cổ cho tôi cũng được. Và đây tiếp tục tấn công vào Odom mất đi cho mình suối sinh lực rồi. Và Tô Đô vẫn còn viên trừng phạt để có thể kiểm soát được cho mình con rùa này. Đối phương chủ động bỏ rùa, như thế thì carry trong tay của Việt Anh sẽ cần phải rất để ý khi mà hai Hayabusa đã bắt đầu lộ tầm nhìn ở khu vực đường trên. Tấn Lâm đã có được cho mình công độ 4. Bên phía team đội hình của Campuchia họ mất người và đến từ các sai lầm của con bài Beric, và chúng ta khai thác được cái điểm yếu của Beric thì đúng hơn. Beric chưa có cấp độ 4 là một con Beric rất yếu. Tiếp tục tấn công vào Beric. Nhưng mà lần này thì Beric có cho mình suối sinh lực rồi. Atlas cho tay của Ngọc Trạng có cho mình cấp độ 4. Đối thủ càng đông thì Ngọc Trạng càng vui mà thôi. Nhưng mà chúng ta sẽ cần phải lùi về một nhịp ở trong tình huống thi đấu này. Đầu tư vào Atlas sẽ rất là một cái đầu tư rất lỗ đó. Bây giờ chúng ta sẽ cần phải dọn được cái phần rừng đến từ Hayabusa, sau đó rút lui về, không cần quá tham vào. Đã câu được cho mình số sinh lực rồi. Một lần nữa thôi, Audum sẽ chắc chắn là một cái mục tiêu dễ dàng để bị bắt lại nếu như chúng ta tiếp tục combo với từ Harley hay là con bài Valiant trưởng lửa vào. Đường dưới thì Tấn Lâm, cái kèo đấu này thì Tấn Lâm nếu như mất máu đúng không? Lùi về, đợi lính lại hồi phục lại. Hayabusa và Jushin đang có ý định hướng tới, nhưng họ sẽ cần phải farm cho mình cái bùa tím, như vậy thì Tấn Lâm sẽ có một thời gian an toàn hơn ở khu vực đường của mình. Còn trong khi đó thì ở khu vực đường trên này, Beric trong tay của anh chàng Odon chưa có cho mình cấp độ 4 đâu. Và đây là con trạng xuất hiện rồi, tốc biến liên kết từ mạnh gấp về. Chúng ta sẽ cố gắng tấn công vào vị trí của Odon trước. Chính xác là như vậy rồi. Killing spree dành cho Todo, không cần phải ham hạ cũng như là một Herrit có pháp trận thời không kết hợp với cả thanh tẩy làm gì cả. Beric chưa đạt được cho mình cấp độ 4 thì cứ ganh bằng chết con Beric thì thôi. Và Odom thậm chí rằng là hình như là anh chàng này còn bấm luôn dùng cả chiêu cuối ở nhà chính rồi. Vâng, chúng tôi rất cần thêm những cái tình huống đó. Ví cái ảnh chạm xe vào con bùa cam này. Dodo bị shut down mất rồi. Một tình huống rất tinh quái đến từ vị trí của Chanavan. Và một con Hayabusa có cho mình một điểm và cũng shut down. Cũng sẽ là một mối nguy đấy. Vẫn là Chanavan, lý tích tiếp. Người chơi đi rừng kinh nghiệm rất dày dặn đến từ Cebu Gaming. Lên tiếng cho một tình huống mà chúng ta cố gắng xe đàm rồi. Tiếp tục đẩy ảo ánh vào và tìm kiếm vào Tấn Lâm, nhưng mà băng trụ với con bài phanh nha thì sẽ không phải là lựa chọn tối ưu, nhưng họ muốn tạo áp lực trước thôi để đến với con rùa thần thứ hai trong ván thi đấu này. Thằng Harley, Tố Đố đợi đây rồi, đây rồi. Và đó là một tình huống vòng lửa dồn vào, ép tốc biến đến từ vị trí của anh chàng bên còn, và chúng ta sẽ có đi cho mình cái lợi thế đó là Bakito không tốc biến sẽ bớt đi cái khả năng nguy hiểm. Thậm chí Bakito cũng đang phải bấm cho mình cái phép bổ trợ để có thể hồi lại cái lượng máu. Hay Hayabusa đang ở khu vực đường trên. Chúng ta có thông tin hay chăng? Chưa. Chúng ta vẫn đang tìm kiếm vào cái thông tin đến từ Hayabusa trước khi khởi động cho mình con rùa thần này. Hayabusa ở cánh trên. Todo bắt đầu chủ động lui về rồi. Todo sẽ ăn cho mình cái bùa tím trước sau khi quay trở ngược lại ở cái hang rùa thần tiếp theo. Hayabusa đang di chuyển sang, bắt được vị trí của Việt Anh rồi. Tình huống đẩy bóng vào nhưng không dám ở lại, bởi vì xung quanh Việt Anh đã có thêm sự xuất hiện đến từ vị trí của Todo, và như vậy sẽ thoát khỏi một tình huống bị bắt ganh lẻ đến từ con Hayabusa trong tay của Chanavan. Tôi hiểu lý do vì sao mà chúng ta không quyết định là khởi động cho mình con rùa đó, bởi vì rằng là Todo đang mới chỉ có cho mình level 7 và thôi, còn trong khi đó thì Chanavan đã có cho mình level 8, thậm chí là gần đạt được cho mình cấp độ 9 rồi. Ta không quá tham vào tình huống hang rùa này. Ngọc Trạng tốc tiến lên nhưng mà liên kết tử mệnh trượt mất rồi. Vâng, tay anh già lại hơi chậm mất rồi và chúng ta mất đi cho mình một chiêu cuối mở combat rất quan trọng ở trong tình huống thi đấu này. Bỏ rùa thôi, không sao cả, bỏ rùa thôi, ít nhất là không ai phải nằm xuống thêm nữa cả. Và một tình huống mà Ngọc Trạng tay chưa đủ nhanh, cùng với đó là tay đến từ đội tuyển quốc gia Campuchia, đặc biệt là con Bakito trong tay của anh chàng Hin Mekong. Phản xạ rất nhanh, để có thể né đi được cho mình cái liên kết tử mệnh đó. Và tỷ số rùa đang là 1-1, và mặc dù là chúng ta có đến 4 điểm ạ gục, nhưng mà cái khả năng kiểm soát tiền đến từ đội tuyển quốc gia Campuchia họ vẫn đang làm tốt hơn, nhưng mà họ vẫn đang dẫn chúng ta đâu đó là khoảng từ 300 đến 400 vàng. Tấn Lâm đang bị tấn công ở phía dưới, có biết các cảnh chám sát thương đã được dồn vào. Tấn Lâm vẫn đang nhảy, Tấn Lâm hồi phục lại và Tấn Lâm thậm chí còn cân hay. Đây rồi, Tấn Lâm tiếp tục lên tiếng bắt tặng vào Hayabusa đi nào. Hayabusa sử dụng bí kíp ảnh chạm sau thì Hayabusa dẫn bóng về, chạy đâu được nữa. Và 2 điểm hạ gục dành cho chúng ta rồi. Chúng ta sẽ có thể lấy đi được trụ một ở khu đường dưới. Khi mà bây giờ cái tốc độ Chu Xin di chuyển xuống thì ngay lập tức đã bị phát hiện ra bởi Ngọc Trạng. Một tình huống ganh rất tốt và một lần nữa Tấn Lâm lên tiếng với cả vị tướng Freya này. Cần 2 trong tầm trụ. Tôi đã nói rồi, băng trụ với một Freya của Tấn Lâm trong trụ là một cái câu chuyện rất khó khăn. Khi mà Mekong kết hợp cùng với cả bí kíp phải chấm tất cả chiêu cuối dồn vào Tấn Lâm, và Tấn Lâm vẫn sống, và Tấn Lâm thậm chí còn quay trở ngược lại thì chúng ta có 2 mạng. Đường trên thì Việt Anh né được cái pháp trận thành công đến từ Harik rồi.
và lướt đi Tấn đâu Lâm tới bật cho mình hậu duệ chiến thần, quạt liên tục vào người của Phanh Nhà, nhưng có suối sinh lực chúng ta sẽ rút lui về để tiết kiệm được cái lợi thế đã xây dựng ở tình huống trước đó, khi mà đường dưới cũng đã có một tình huống mà Mekong đẩy ngược lại để có được cho mình thêm một trụ. Sau tình huống đường trên thì chúng ta đang tìm cơ hội, Ngọc Trạng là di chuyển lên sẽ không gấp được ai, bởi vì Harris vẫn còn thanh tẩy, đâm ra thì nếu lựa chọn vào ASIAD cũng không phải là lựa chọn tối ưu để có thể gây sát thương. Vâng, cùng với đó thì Ngọc Trạm cũng chưa có cho mình đó chính là cái chiêu cuối liên kết tử mệnh. Chúng ta đang dẫn trước đội tuyển quốc gia Campuchia về tỷ số điểm A gục, nhưng mà tôi muốn chúng ta gia tăng thêm hơn nữa về mặt lượng tiền, bởi vì chúng ta vẫn đang chỉ giãn cách đâu đó là khoảng chưa đến 1.000 tiền thôi, và lượng tiền này đối với cả một giải đấu chuyên nghiệp thì tôi tính là cân. Nó vẫn đang là cân đến từ cả Việt Nam cùng với đó là Campuchia, bởi vì Harris được farm nãy giờ và đặc biệt là 200 Busa, mặc dù là phải nằm xuống một điểm A gục và 200 Busa có một điểm shutdown trên người của Todo. Và đây là con rùa thứ 3, cả Campuchia và cả Việt Nam của chúng ta đều đang rất muốn kiểm soát cho mình con rùa này. Todo giấu được tầm nhìn đến từ một cái dịch chuyển không gian của mình. Vâng, đúng là dịch chuyển không gian, đi từ không gian này đến không gian khác. Và trong tình huống này Todo đã bị phát hiện ra rồi. Chúng ta thả ra một cái ma thuật tử thần cấu đi được cái sinh sắc linh đằng. Và một tình huống Beric chiều cuối không dính một ai cả. Chúng ta bỏ rùa quay sang đánh người. Và con rùa này thuộc về Việt Nam với một tình huống trừng phạt rất tốt đến Todo. Todo ngay lập tức cũng đang phải nằm xuống. Rồi ngược lại Ngọc Trạm cũng đang là như vậy, bí kỹ anh chạm không có đàn. Và bây giờ chúng ta sẽ quyết định tấn công vào con này 200 Busa. Bây giờ Bakito đến thì Bakito tiệc đã tàn rồi, Todo vẫn rút về được. Tấn Lâm quạt hết. Và đó là Tấn Lâm. Bây giờ vẫn còn hiệu lực và chúng ta đang thả diều ở vị trí của Bakito. Ui, Todo bất cẩn rồi. Đó là một con Bakito vẫn đang còn một kỹ năng trên người, phóng trận thành công. Ôi Việt Anh solo, một cái tốc biến được đầu tư. Tấn Lâm vẫn còn đó, lao vào giấy sát thương. Tấn Lâm bị thả diều. Đó là một tình huống mà bên phía của đội tuyển Campuchia hứng còn rồi. 2 người sát thương, hồi chiêu cực kỳ nhanh và Văn Đạt bị hứng rồi. Văn Đạt tới, nhưng cái vấn đề là Bakito hồi chiêu và nó lại tiếp tục lướt qua bên kia bờ tường. Một chiêu cuối đặt ra từ Beric và bí kíp bài chám. Văn Đạt sẽ lên bảng điểm số. Sau rất nhiều cái tình huống xuất sắc đến từ Tấn Lâm thì chúng ta lại mắc một vài sai lầm trong những tình huống mà hơi tham ở lại trong giao tranh. Rõ ràng là Việt Nam của chúng ta có cho mình rất nhiều lợi thế thì chúng ta hoàn toàn có thể về được ở trong tình huống thi đấu đó. Hơi hừng đến được đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta và bỗng nhiên chúng ta lại bị thua về thế trụ, cùng với đó là thế lính rồi. Đang tấn công vào vị trí của Himekong nhưng mà Himekong vẫn đang có thể rút ra được ở đây với cả vị tướng Bakito này. Hơi ẩu rồi, chúng ta thực sự là cần phải rất tỉnh táo ở trong những cái tình huống rất ăn năm ăn thua như thế. Và bỗng nhiên chúng ta lại để cho đối phương kiểm soát được về mặt thế trận và thế lính, cùng với đó là về mặt lượng tiền thì nó đang được giãn cách ra dành cho đội tuyển quốc gia Campuchia. Nên nhớ là những cái tình huống mà ăn được mạng nhiều như thế mà chúng ta nằm xuống sẽ là một lượng tiền được chảy thẳng vào túi đội hình đối phương, và tiền nó sẽ là lượng tiền gấp thêm rất nhiều lần, đặc biệt là các mạng shutdown. Vừa rồi là vị trí của Todo cùng với Tấn Lâm, và ngay lập tức thôi đội hình của đội tuyển quốc gia Campuchia họ đã cân lại cái lượng tiền và thậm chí là 1.200 tiền. Nhưng đã nói rồi, dưới 5.000 tiền thì vẫn không phải là một cái lượng tiền quá kinh khủng mà chúng ta phải là bận tâm quá nhiều. Lót sắp ra. Và có một cái là bên phía team của đội tuyển quốc gia Campuchia họ đang có cái trụ đường giữa và trụ đường trên để lấy tầm nhìn. Ở hai mặt cánh của sông của chúng ta thì đang bị đẩy rất sâu ở khu vực nhà chính rồi. Lót đang được kiểm soát đến từ bỏ lót đi Campuchia, chúng ta sẽ cần phải bỏ. Đừng quên là chúng ta muốn ra Tấn Lâm, nhưng không được rồi. Về thôi, về. Cần phải về luôn. Nếu như mà đó là sự xuất hiện của Todo thì chúng ta có thể cạnh tranh được đến từ cái trừng phạt. Nhưng mà khi mà không có sự xuất hiện của Todo thì ngay lập tức chúng ta sẽ cần phải rút về. Bài học vẫn còn đó, chúng ta không nhất thiết phải quá tranh cướp ở những cái tình huống con lót thường hơi ăn năm ăn thua làm gì cả. Và tầm nào lót cường hóa thì lúc đó nó mới là một cái con lót nó quyết định hơn khá nhiều. Ngọc Trạng đã có cho mình khiên bất tử để có thể có hai mạng câu kéo nhiều hơn với cả vị tướng Atlas này. Todo bị phát hiện ra, Todo vẫn có thể giật về được với cả một cái dịch chuyển không gian của mình. Beric trong tay của Odon chủ động đi check bụi trước để được sự trâu bò, cùng với đó là cái khả năng khiêu khích rất khó chịu với cả vị tướng đảo đường này. Ui, tình huống mà chúng ta cố gắng vừa ăn vừa lui và mất một chút thời gian để có thể giữ được cho bùa tím dành cho Todo. Ở đường dưới rất nguy hiểm nha, đã có hai dao Musa dính sẵn này. Bakito là người là câu chiêu và chúng ta tiếp tục dồn sát thương vào Bakito rồi. Tôi cần cam ở khu vực đứng dưới chứ không phải con lót. Đó là một tình huống mà Mekong bắt buộc phải rút lui về, anh ta còn nguyên tốc biến trên người và chúng ta đã đầu tư một cái ma trận tử thần đến từ vị trí của Todo để gây sức ép vào Bakito. Nhưng Harris khi đã có sự pha lê ánh sáng, đây sẽ là lúc mà sát thương đầu ra của Harris rất lớn, cần phải rút lui. Đây đã nói xong, Todo ngay lập tức bị gây sát thương và Todo bay màu trong đúng một vài phát trưởng đến từ cái cú đứt thành không thôi. Sát thương đến từ Phavin đang rất xanh và tạm thời chúng ta sẽ đem được khu vực đường giữa, đường trên và đường dưới với trụ bậc thềm. Nhưng câu chuyện là sẽ cần phải
tiếp tục giữ sâu trong khu vực nhà chính của mình. Và chúng ta sẽ cần phải tiếp tục có cho mình một tình huống thủ và đánh nhông ra mà thôi. Ngọc Trạng chủ động tách ra với cả vị tướng Atlas này. Nhưng mà nhiều sát thương quá, kết hợp cả bí kíp hành chạm, Ngọc Trạng mất đi cho mình Kiên bất tử rồi. Bao cái tô lao vào đấm có hậu duệ võ thần. Và chúng ta không có bất kỳ một cái chiêu thức nào để có thể giữ chân lại bất kỳ một ai cả. Thậm chí là Chu Xin trong tay của anh chàng Chamanaka, anh chàng này vẫn có thể lùi về được. Và con lót tiếp theo sẽ xuất hiện đâu đó là khoảng 1 phút nữa tiếp tục ở khu vực đường trên. Tôi hy vọng rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta có thể bỏ lót ở tình huống thứ hai này. Nên bỏ lót thôi. Ra ở thời điểm hiện tại nó không phải là cái lựa chọn sáng suốt đâu. Khi mà Harit pha Vin xanh quá, chúng ta chỉ lượng sát thương vào vị trí của Ngọc Trạng. Trạng cũng không thể nào đứng lại quá lâu được, thậm chí còn nằm xuống mất đi cho mình khi bất tử rồi. Thì cái khả năng sinh tồn và câu kéo trong giao tranh đến từ Ngọc Trạng cũng không phải là quá lớn nữa. Còn đội hình đối phương thì bây giờ họ đang có được cho mình cái phép bổ trợ thanh tẩy trên người của Harit. Sẽ là một câu chuyện để bắt được con bài Harit này và sát down đi nó, rồi sau đó chúng ta mới có thể quay trở ngược lại ở cái việc mà đẩy đường. 9-6 không quá cách biệt với KDA, nhưng thế trận thì cũng đang có một cái tình tiết, tức là đẩy ngược lại dành cho đội tuyển quốc gia của Campuchia. Lui đi. Việt Anh đứng rất cao nha. Ui, sát tường đấm vào. Việt Anh mất tốc biến. Việt Anh mất tốc biến. Cái pha vừa rồi tôi cũng không hiểu là tại sao họ lại Việt Anh lại đứng cao như vậy. Đội hình của chúng ta không có tanh đâu, đội hình của chúng ta không có nhiều tanh đâu. Và nếu như mà Ngọc Trạng không đi đầu thì chúng ta không nên đi mở tầm nhìn làm gì cả. Cùng lắm là sẽ chỉ có một mình Tô Đô, nếu như mà tay của Tô Đô đủ nhanh mà thôi. Dính với Bakito là rất dễ bay màu nha. Đúng rồi, đấy vừa nói xong. Tô Đô bị đấm đi cho mình một nửa cây máu và chúng ta chắc chắn sẽ phải bỏ lót rồi. Nhưng mà tình huống thi đấu này chúng ta vẫn muốn đánh nhồng ra, chúng ta đang bị thiếu đi vị trí của Tô Đô. Thiếu đi Tô Đô rồi và đối phương ngay lập tức phản giao tranh và quay ngược trở lại đánh vào Ngọc Trạng trước. Ngọc Trạng không kịp sử dụng cho mình liên kết tử mệnh. Không, thật ra là anh ta có dùng nhưng mà có thanh tẩy và anh ta sẽ nằm xuống. Tình huống đó là mới chỉ là gồng lên mà thôi, chưa kịp gắp bất kỳ một ai về cả và chúng ta mất đi chỉ có lót thứ hai thôi. Tôi bảo có nghĩa là chúng ta vẫn có thể bỏ đi được. Chúng ta đép trong khỏe nhá, Valia có thể đép được. Đúng rồi, một đội hình đối thủ võ thần lên. Một đội hình mà đối phương sổ vào nhiều, cho cái đó thì phát triển tới công ty kích hoạt Việt Anh ngay lập tức cũng đã có thể đầu tư luôn cả một cái khóa kép nữa rồi. Ta chưa mất đi bất kỳ một lính siêu cấp nào cả. Thôi thì ít nhất đó vẫn là một tin vui khi mà còn lót tiếp theo xuất hiện ở khu vực đường trên thì cũng sẽ là thời điểm mà Ngọc Trạng đã có thể hồi sinh ra rồi. Và tôi chưa biết được rằng là cái khiên bất tử trên người của Ngọc Trạng anh chàng này đã hồi được chưa. Nếu như mà hồi rồi thì Việt Nam có thể đép được. Vẫn đang là trong thời gian xoay đến từ cái khiên bất tử, đến từ vị trí của Ngọc Trạng, và con lót thì cũng đang bị giữ chân ở khu vực đường trên một chút. Rất mong là cái thời gian này nó sẽ phù hợp để cho Ngọc Trạng có thể hồi sinh được cái khiên bất tử để tiếp tục là tanh được nhiều hơn, tạo được cái đột biến hơn trong tình huống thủ nhà. Harit đã không có thanh tẩy nha, đây sẽ là cái thời cơ rất tốt nếu như Harit lao vào Ngọc Trạng có nguyên combo. Đúng rồi, Ngọc Trạng thì có nguyên combo trên người. Và nhưng trong thời gian mà không có thanh tẩy, Harit cũng không lao vào rất sâu. Và thậm chí chỉ để một mình Bakito cùng với con bài Beric hay là Musa đứng trước mặt để tạo sức ép và lính cứ đẩy vào bắn trụ là sẽ giúp cho đội tuyển của đội tuyển quốc gia Campuchia lấy được một lượng máu rất lớn đến từ nhà chính, trụ bảo vệ nhà chính của đội tuyển Việt Nam chúng ta. Vâng, thậm chí là chúng ta vẫn chưa mất đi bất kỳ một đường lính siêu cấp nào cả. Đây vẫn là rất tốt, chúng ta đang cố gắng đánh nhồng ra chiều cuối của VOD được kích hoạt. Và đây là Odom mất đi cho mình khiên bất tử rồi. Xích sắc linh đang cũng đã được đầu tư. Chúng ta vẫn đang có thể lùi về được với cả 5 thành viên. Người chơi đi rừng đó chính là anh chàng Chadavan cũng đã yếu máu rồi. Một tình huống chúng ta không mất đi bất kỳ một đường lính siêu cấp nào cả, và thậm chí rằng cũng đã câu được cái khiên bất tử của anh chàng Odom. Phép bổ trợ còn nguyên đến từ của cả 10 người chơi. Nhưng mà ít ra thì chưa mất đi một đường lính siêu cấp nào cả. Nó chưa phải là một vấn đề gì đó quá tệ. Và Việt Anh đã có cho mình súng ma năng rồi. Đây là thời điểm mà Việt Anh sẽ cần phải lên tiếng rất mạnh mẽ. Và chỉ còn thiếu một đồ cuối nữa thôi. Khả năng cao đó sẽ là một cái cung tần phong để né đi những cái nhịp lao vào đến từ Hayabusa. Trong khi đó thì ở đây chúng ta đang bắt vào vị trí của Hime Công. Có tốc biến lên. Một tình huống hậu duệ võ thần được kích hoạt vào Hime Công. Ngay lập tức cũng đã phải nằm xuống mất rồi. Phạm trận tấn công kích hoạt. Tấn Lâm không chạy về được Hayabusa vòng sau. Sử dụng đội bí kíp hành chạm. Chúng ta vẫn đang có thể né đi được lượng sát thương đến từ Hayabusa, nhưng mà chúng ta mất đi thêm Ngọc Trạng rồi. Mất Tấm Lâm, mất Ngọc Trạng, đối thủ còn đến cả 4 người chơi và sẽ phải bỏ đi một đường lính siêu cấp ở khu vực đường trên mà thôi. Thậm chí rằng Odom vẫn có thể lùi về được, mặc dù là ăn đi cho mình cái ma thuật tử thần đó. Pháp trận đấy không một lần nữa được kích hoạt, Tấn đã chỉ còn lại cho mình 1/5 cây máu nữa mà thôi. Một tên lính siêu cấp được trà lên ở khu vực đường giữa, đối thủ đã muốn end luôn. Chúng ta không có một vị trí tanh nào cả. Chiều cuối ngay lập tức được kích hoạt và Việt Anh không kịp về nhà chính. Đốt đâu? Hay đây một tình huống mà Văn Đạt đốt được, sát thương đến từ các viện tướng càng nhiều máu sẽ càng đau. Và Văn Đạt đã có thể giúp cho đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta giữ được cho một cái thế trận. Nếu chúng ta còn trụ thì chúng ta có thể tận dụng một con Valiant để đẩy lính ra và có thể đủ thủ được rất khỏe, bởi vì cái khả năng nhây đến từ bài Valiant và chiêu hồi tương đối là nhanh ở giai đoạn cuối game.
Và đó là lý do mà chúng ta sẽ cần bám víu vào trụ, và có Valier thì sẽ còn cơ hội. Đây đã là phút thời điểm thứ 16 rồi và chúng ta đang lấy được người chơi tay cờ phía đối phương. Todo bị bắt lại đến từ Bang Việt Nam, cú gấp định mệnh cực kỳ đau đến từ góc trạng, nhưng chúng ta không có ai follow theo cả. Tấn Lâm chưa vào được, Todo đang bị đấm tới tấp và đó là tình huống mà Văn Đạt sẽ là người hy sinh đầu tiên. Tiếp theo đó là bí kíp hành chám đến từ vị trí của Hayja Musa, giật bóng về một cách an toàn. Và người tới sẽ là vị trí của Bang Việt Nam, Hết rồi. Bangkok Hết rồi, cục hết vị rồi. trí của Todo. Chỉ còn một mình Việt Anh mà thôi. Việt Anh đồng ý là Việt Anh có thể lấy được mạng của Bang Việt Nam, nhưng bây giờ thì Việt Anh không thể cân được 3. Và đó sẽ là tình huống quét sạch dành cho đội tuyển quốc gia Campuchia. Và đây sẽ là endgame 2-0 dành cho đội tuyển quốc gia của Campuchia. Và rõ ràng đây sẽ là một cặp thi đấu mà chúng ta sẽ cần phải rút ra rất nhiều bài học. Đặc biệt là làm cách nào để chúng ta có thể giữ được những lợi thế ở trong một trận thi đấu. Chúng ta đã quăng đi một tình huống mà chúng ta mất luôn tất cả những gì mà chúng ta đã có thể có được xuyên suốt ở giai đoạn đầu game. Thực ra thì thua Campuchia nó chưa phải là một kịch bản quá tồi tệ đối với cả đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Nhưng chúng ta vẫn còn những cái thử thách cao hơn, chúng ta vẫn còn phải gặp Myanmar, chúng ta vẫn phải gặp Malaysia và chúng ta vẫn còn phải gặp cả Philippines nữa. Chính xác. Ngày mai chúng ta sẽ gặp Philippines và đội tuyển Lào. Đó sẽ là một cái thử thách còn căng thẳng hơn nữa. Và sau ngày thi đấu hôm nay, cái điều mà chúng ta có thể nhận lại được đó là cái sự kiểm định lại cái việc mà chúng ta đang bị quá hứng vào các tình huống giao tranh, và lỗi sai lầm cá nhân nó cũng đang đến từ một vài tình huống chủ quan. Và khi mà đội tuyển quốc gia Campuchia họ bắt được cái nhịp sai lầm đó, họ đã có những cái tình huống mà comeback cực mạnh. Và đây là ván thi đấu thứ hai. Rõ ràng là chúng ta đã thấy được là đội tuyển Việt Nam chúng ta tạo được rất nhiều cái lợi thế trong một tình huống 1-2 đến từ Tấn Lâm ở khu vực đường dưới, hay kiểm soát được cho mình các cái mục tiêu đến từ cả hai ván thi đấu. Nhưng đúng thực sự là đội tuyển quốc gia của Campuchia đến với giải đấu lần này họ đang sở hữu một cái sức mạnh mà chúng ta cũng khá bất ngờ là có thể đánh bại được cả Myanmar, thậm chí là bây giờ là đội tuyển Việt Nam chúng ta. Một trận thua 2-0 và có khả năng là chúng ta sẽ phải bị đẩy xuống vị trí top 5, thậm chí là out top 5. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là vị trí khoảng cách giữa top 5 và top 6 thì nó cũng sẽ là rất mong manh mà thôi. Nói chung là chúng ta vẫn còn quyền tự quyết. Chúng ta vẫn còn quyền tự quyết và tôi hy vọng rằng là đây sẽ là một bài học thực sự là rất đắt giá. Đồng ý rằng là trận đánh với cả Indonesia thì thôi thì coi như là đối thủ là quá mạnh đi. Đúng. Nhưng đối với cả Campuchia, cả ván 1 và cả ván 2 chúng ta có rất nhiều lợi thế ở trong giai đoạn đầu game. Nhưng rồi chỉ vì những tình huống quyết định mở combat sai lầm thôi, nó đã khiến cho chúng ta phải trả giá. Và thực ra rằng là ở trước cái giai đoạn thềm combat chúng ta vẫn làm rất ổn. Chẳng qua là chúng ta vẫn đang hơi cố chấp ở những cái tình huống ăn năm ăn thua. Thứ nhất là tranh cướp con lót. Thứ hai rằng là nhìn thấy đối thủ cùng với đó là mình yếu máu và nghĩ rằng là tay mình có của thể chúng ta quay đủ trở nhanh. lại ăn được, đúng không? Đúng rồi, và chúng ta có thể outplay được. Nhưng mà đấy là này sự thì đấy là sự chủ quan đấy. đúng rồi, chắc Sự chắn chủ sẽ là quan. một sự chủ quan. Mà tôi hy vọng rằng là ở ngày thi đấu ngày mai, đối đầu với cả Philippines nó sẽ là một thử thách cực đại. Nhưng mà đối với cả đội tuyển quốc gia Lào, tôi hy vọng nó sẽ phải là một chiến thắng. Bởi vì nếu như mà chúng ta thua trắng trước cả hai cặp trận thi đấu ngày mai thì gần như cái tấm vé để chúng ta đến với cả Nhật Bản vào tháng 11 năm nay nó sẽ gần như là không còn nữa rồi. Đúng rồi. Cho nên là ít nhất cũng sẽ cần phải thắng được Lào để nuôi hy vọng. Đồng ý rằng là Myanmar cùng với đó là Malaysia thì đội hình của họ đã có cho mình thêm những cái sự thay đổi, không phải là những cái đội hình đã giúp họ lên ngôi vô địch ở những giải đấu quốc nội của các quốc gia đó nữa. Nhưng mà đây vẫn sẽ là hai cái thử thách mà khá khó khăn ở trong cái hành trình vào top 5 của chúng ta. Tôi không hy vọng rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta có cho mình một vị trí thật sự là cao chót vót. Nhưng mà ít nhất thì chúng ta phải đặt được mục tiêu là chúng ta sẽ vào được cho mình vị trí top 5. Chính xác rồi. Càng đặt cái việc mà áp lực lên cho các đội tuyển Việt Nam chúng ta thì sẽ càng khó khăn với các vị trí top cao. Nhưng ở trong top 5 thì chúng ta đều có thể là kỳ vọng được. Ngày mai sẽ là cái cơ hội để chúng ta có thể quay chiều ngược lại. Nhưng rõ ràng là ở gặp trận đấu đầu tiên gặp đội tuyển của Philippines sẽ là một cái thử thách cực đại. Nhưng khi vượt qua thử thách đó thì đối đầu của chúng ta sẽ là một đội tuyển Lào mà thôi. Đây cũng là một cái duyên nợ khi mà đội tuyển Lào thì bây giờ họ chỉ có 3 thành viên đến từ Nightmare Airport và sau đó cũng sẽ bổ sung lại 2 thành viên nữa đến từ quốc nội của họ. Đâm ra thì cái line-up đội hình này sẽ không có ngoại binh hay là những người phục vụ đến từ các cái tuyển thủ nước ngoài. Đâm ra thì chúng ta hoàn toàn có thể tự tin với line-up 5 thành viên người Việt của chúng ta, 5 tuyển thủ Việt của chúng ta hoàn toàn có thể đối đầu thẳng thắn với lại đội tuyển của Lào, đúng không? Và nếu chúng ta sẽ mong là chúng ta sẽ thắng được Lào, rồi sau đó cặp trận đấu tiếp theo, cặp trận đấu cuối cùng vào ngày thi đấu thứ tư sẽ đối đầu với lại Malaysia. Còn cả Myanmar nữa. Còn cả Myanmar cùng với đó là cả Malaysia nữa.
Nhưng mà thôi thì bây giờ cứ xin thôi, cứ xin trước một ván thắng trước đội tuyển quốc gia Lào thôi. Nói chung là trận thi đấu này thì chúng ta có quyền tiếc nuối với cả trận thua của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Đồng ý. Nếu như mà thua tâm phục khẩu phục trước người Indonesia thì không có quá nhiều điều để chúng ta có thể phân tích. Nhưng mà thực sự là trận thi đấu này chúng ta có rất nhiều điều để làm và sẽ có rất nhiều điều để nói trong ngày thi đấu hôm nay. Và tôi cũng chỉ chúc và hy vọng rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta không bị gãy gập về mặt tinh thần sau một cái thất bại mà tôi nghĩ rằng là không đáng có như là ngày thi đấu hôm nay. Và tôi cũng hy vọng rằng là các bạn fan hâm mộ của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta vẫn sẽ tiếp tục ủng hộ đội tuyển nước nhà để có thể giành được cho mình một cái tấm vé đến với cả Nhật Bản vào tháng 11 năm nay. Đương nhiên rằng là trên kênh chat thì vẫn sẽ có rất nhiều những ý kiến trái chiều. Thôi thì thua thì chúng ta cũng đã thua rồi. Người khen cũng có, kẻ chê cũng nhiều. Nhưng mà cũng chỉ chúc rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta chân cứng đá mềm mà thôi. Đồng ý là như vậy thôi. Cái việc mà chúng ta có thể làm ở thời điểm hiện tại, thay vì chỉ trích hay là để những cái lời mà không được hay, thì chúng ta sẽ quan tâm và động viên các tuyển thủ của chúng ta. Nó sẽ tạo được một tinh thần thi đấu tốt hơn vào các ngày thi đấu tiếp theo. Chưa phải là sau ngày thi đấu hôm nay là chúng ta kết thúc luôn, đúng không? Chúng Đúng ta rồi. vẫn còn cơ hội rất nhiều, ít nhất là 2 đến 2 ngày thi đấu nữa. Chúng ta Thì còn 4 trận nữa. ít nhất là 4 trận nữa cơ, thì mới có thể xác định được là trong top 5 hay là out top 5. Nhưng rõ ràng chúng tôi đều hy vọng rằng với tinh thần dân tộc, với tinh thần của đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta, vì màu cờ sắc áo và vì tinh thần chiến đấu của bộ môn đường bóng bàn, thì đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ lọt vào được trong top 5. Và đừng quên là với đội tuyển Việt Nam chúng ta, với một chiến thắng trước đó, còn đội tuyển của Lào hình như họ vẫn đang chưa có tìm kiếm được cho mình một cái chiến thắng nào ở trong ngày thi đấu 2 ngày thi đấu trước đó. 4 trận và tôi nghĩ rằng là chúng ta sẽ cần phải thắng được một nửa trong số 4 trận đó, ít nhất sẽ phải là 2 trận. Ít nhất sẽ phải là 2 trận. Và thực ra thì xem lối đánh của Myanmar của mình đó là xem lối đánh của Malaysia ở những ngày thi đấu trước, tôi hoàn toàn có thể hy vọng được. Và sau trận thi đấu này thì chính đối thủ cạnh tranh trực tiếp của chúng ta là cả Malaysia cả Lào họ cũng sẽ gặp nhau. Và đây chắc chắn sẽ là một tư liệu rất quý giá mà có thể rằng đêm nay sẽ là một đêm khó ngủ đối với cả huấn luyện viên Theo cùng với đó là cả 5 thành viên của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chính xác rồi. Đây sẽ là một cái đêm mà chúng ta thật ra thì chúng ta sau khi thi đấu xong, chúng ta hoàn toàn có thể ngồi lại luôn để có thể xem xét lại các cặp trận đấu tiếp theo, hoặc là chúng ta có thể nghỉ ngơi một chút, sau đó tối này bàn bạc với nhau về các chiến thuật và các lối chơi phần van pick từ ngay cái giai đoạn cấm chọn vào ngày mà giai đoạn tiếp theo. Đối với Lào và Malaysia hay Myanmar thì họ cũng đang ở một cái mức độ điểm số không phải là quá tuyệt vời. Và như vậy thì thậm chí là cái phong độ của họ nữa nhá. Về Đúng cái rồi. lối chơi họ đang khá là phập phồng. Và thôi thì cái trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam chúng ta đã kết thúc với chiến thắng dành cho đội tuyển quốc gia của Campuchia. Hẹn gặp lại các bạn ở cặp trận đấu tiếp theo trước khi chúng tôi quay trở lại.
The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are faded to wither, I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Eat
Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are faded to wither, I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. If all that bloom are faded to wither, I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement.
body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Chào mừng các bạn đã quay trở lại với vòng loại Asian Games Esports 2026, con đường của các đội tới với ASIAD 2026 tại Nhật Bản. Và chúng ta đang theo dõi, đây sẽ là cặp thi đấu cuối cùng ở trong ngày thi đấu này trong bộ môn Mobile Legends Bang. Rõ ràng là hơi có một chút tiếc nuối khi mà chúng ta đã để thất bại với tỷ số 0-2 trước đội tuyển quốc gia Việt Nam, mà chúng ta đã thất bại 0-2 trước đội tuyển quốc gia Campuchia. Và đó là một trận đấu mà tôi nghĩ rằng là ở trong game thi đấu thứ hai chúng ta hoàn toàn có thể làm tốt hơn, chúng ta đã có những thời điểm nắm giữ lợi thế. Tuy nhiên thì rõ ràng là về mặt xử lý tình huống cũng như là gọi là định hình về mặt lối chơi sau khi đã có được mình lợi thế vẫn đang là một trong những thứ mà đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta sẽ cần phải cải thiện. Tuy nhiên thì cơ hội chúng ta vẫn sẽ còn, bởi vì cục diện lúc này ở trên bảng xếp hạng của chúng ta đang là cực kỳ phức tạp khi mà một số những đội tuyển mà có lẽ rằng là chúng ta đánh giá rất cao, ví dụ như đội tuyển Malaysia thì họ lại đang thi đấu không thực sự thành công. Trong khi đó thì rất nhiều những cái biến số đã xảy đến, như đội tuyển quốc gia Campuchia hay đội tuyển quốc gia Myanmar, họ có những cái tỷ số thắng thua nó cũng đang khiến cho các bảng xếp hạng lúc này đang cực kỳ khó đoán. Nhưng bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với cặp thi đấu nơi mà đội tuyển quốc gia Philippines sẽ đối đầu với đội tuyển quốc gia Campuchia. Như vậy chúng ta sẽ được xem 2 trận thi đấu liên tiếp của đội tuyển quốc gia Campuchia. Và với đội tuyển quốc gia Philippines thì rõ ràng là chúng ta cũng quá quen mặt với những cái tên này rồi. Viana, De La Cruz, Pavico, Nepomuceno và Minuya. Chúng ta được biết đến họ chính là đội hình chính thức của Team Liquid Philippines, nhà đương kim vô địch của MSC 2025, cũng như là một trong những ứng cử viên vô địch cho tất cả các giải đấu của Mobile Legends Bang trong vòng 2 năm trở lại đây. Vâng, sự chắc cốp đến từ đội hình thi đấu, đội hình ra quân đến từ đội quốc gia Philippines rõ ràng đang được khẳng định với full 5 thành viên của Liquid Philippines. Và đây sẽ là line-up ra quân đến từ đội tuyển quốc gia của Campuchia. Với thật ra thì chỉ có một thành viên duy nhất đến từ đội tuyển CMU Gaming thôi, đó là anh chàng đi rừng Chandavan, hay biết đến với cái tên là Detective, còn 4 người chơi còn lại và sẽ là đến từ một tuyển khác ở trong bên phía team của Cam. Với Kelfavin, đó là người chơi đường vàng, Audum người chơi đi Ram, Chamakara đó là người chơi đi rừng, đường giữa thì đúng hơn, và 2 người chơi còn lại sẽ được thấy ở một lát nữa thôi. Chúng ta đến với phần pick. Thì ra như vậy, phải nói rằng là năm nay thì đội tuyển quốc gia Campuchia họ đang mang đến một đội hình rất tốt. Một đội hình rất tốt. Cái lối đánh của họ không hề nào núng trong cái bối cảnh họ bị mất lợi thế. Tôi có xem lại trận đấu giữa đội tuyển quốc gia Myanmar và đội tuyển quốc gia Campuchia, thì thật ra đội tuyển quốc gia Myanmar họ cũng đã tạo ra khá nhiều những khó khăn. Nhưng phải nói rằng lần này đội tuyển quốc gia Campuchia họ có cho mình một đội hình mà tôi nghĩ rằng rất tín, rất là vững ở trong cái việc triển khai lối chơi, cũng như là khi gặp khó khăn ở trong các ván thi đấu thì họ luôn tìm được những phương án để giải quyết cái vấn đề. Ở trong cái thi đấu thứ hai thì khi mà Beleric trong tay của Odom phải nằm xuống rất nhiều trước những mạ của Todo, thì phía của đội tuyển quốc gia Campuchia họ cũng ngay lập tức tìm những cách để có thể bắt ngược trở lại vào vị trí đi rừng của đội tuyển quốc gia Việt Nam là Todo, và sau đó thì họ giành lại lợi thế chỉ cần một mạng shutdown, và họ đã lấy lại dần dần những lợi thế và khiến cho những lợi thế ban đầu của chúng ta đã bị tan biến. Và chúng ta có thể nhìn thấy rằng kỹ năng cá nhân cũng như là khả năng điều phối lối chơi, một khi đã nắm được lợi thế rồi rất khó để cho các đội tuyển khác có thể lấy đi đó là lợi thế này trong tay của phía đội tuyển quốc gia Campuchia. Nhưng mà tất nhiên bởi vì đội tuyển quốc gia Campuchia họ đang có được mình một lịch thi đấu tôi nghĩ là thuận lợi. Họ đối đầu với đội tuyển Myanmar, một đội tuyển mà mặc dù đánh giá cao hơn, thì đội tuyển Campuchia đã có màn ra quân thắng lợi. Sau đó thì đội tuyển Campuchia họ lại đối đầu với đội tuyển quốc gia Việt Nam. Và bây giờ họ mới bắt đầu đối diện với có lẽ là đội mạnh nhất tại vòng loại ASEAN Games Esports lần này. Khi mà đối đầu với họ sẽ là Team Liquid Philippines, trong đội hình có những cái tên quá quen thuộc với chúng ta trong thời gian gần đây, trong những năm vừa qua. Chúng ta sẽ có Nepomuceno, đó là Counter Z, hay chúng ta được biết tới, chúng ta hay thường gọi là người chơi vĩ đại nhất của Mobile Legends Bang Esports, người sở hữu tất cả các chiếc cúp danh giá nhất của Mobile Legends Bang, bao gồm cả chức vô địch giữa mùa giải, chức vô địch thế giới, hay là chức vô địch mọi chức vô địch quốc nội. Và
chúng ta thường hay gọi là GOAT, Greatest of All Time của Mobile Legends Bang 3. Trong khi đó thì ngoài ra thì còn có những người chơi khác cũng những tuyển thủ khác cũng rất uy tín ở trong đội hình của đội tuyển quốc gia Philippines, như là VIE hay chúng ta đã biết đến là Sanford, người có thể sử dụng thành thạo tất cả các con tướng ở trên đường kinh nghiệm. Tất cả các vị tướng trên đường kinh nghiệm nằm trong tay Sanford đều là những cái lối chơi rất là cực kỳ là áp đảo so với đối phương. Năm nay thì đội hình của đội tuyển quốc gia Philippines, ngoài ra thì thực ra thì họ còn có cả Kelra nữa, còn có cả anh chàng Pilaf, tuyển thủ Pilaf, và Pilaf là tên thật của tuyển thủ Kelra, nhưng mà chúng ta đang chưa được thấy Pilaf thi đấu ngày hôm nay. Chúng ta sẽ có bản đồ là mở rộng sông. Đây là một bản đồ mà cái việc kiểm soát các mục tiêu lớn, đặc biệt là con rùa, sẽ là tâm điểm trong lối chơi của cả hai đội ở trong giai đoạn đầu game. Chưa kể cái bản đồ mở rộng sông này nó sẽ tạo ra những cái tình huống ganh ở sát bờ, đặc biệt là các bụi trạc 3. Nơi mà các bụi trạc 3 cũng sẽ là nơi mà các đội tuyển họ tập trung và sẽ có những tình huống ganh và tình huống tạo ra cho mình đó là lợi thế. Và chúng ta sẽ cùng nhau đến với phần ban pick ở trong game thi đấu đầu tiên của đối đầu giữa đội tuyển quốc gia Philippines và đội tuyển quốc gia Campuchia tại vòng loại của ASIAD 2026 bộ môn Mobile Legends Bang 3. Ngay lập tức cấm đi đội mình đó là VIE, còn bài chứ danh mà anh chàng Detective hay chúng ta đã biết đến ở đây đó là người chơi đi rừng Chandavan, Nem Chandavan. Đó sẽ là một cái lượt cấm cổ điển tôn trọng thôi vào khu vực phần rừng dành cho Chandavan. Sau đó tiếp tục cấm đi Foreigner. Như vậy thì cái phiên bản hiện tại chúng ta thấy được rằng Bakito đang là một vị tướng được kinh nghiệm, được trọng dụng rất là nhiều bởi cái lượng sát thương, khả năng dọn dẹp lính bị chậm lên một chút thôi, nhưng sát thương lên tướng vẫn đang rất vượt trội. Và Faya sẽ là lựa chọn được cấm đi đến từ đội tuyển quốc gia Campuchia. Kèm theo đó là vị tướng Marcel. Đây sẽ là một cái sự cẩn thận thôi đến từ đội tuyển quốc gia Campuchia khi họ đang phải đối đầu với một đội tuyển quốc gia mạnh, phải nói là line up quá mạnh bậc gần như là bậc nhất đến từ bộ lực của đồng bang đến từ Philippines. Và Fedin cũng sẽ bị cấm đi. Như vậy có nghiên cứu rất kỹ đến từ các cái đội tuyển khi chạm trán với bên phía team của Campuchia. Fedin là một vị tướng mà khá thuận tay dành cho Chandavan, và sẽ ngược lại, đáp trả lại đó là lượt cấm vào Kalea. Như vậy thì bảo lưu giống như với lần gặp đội tuyển Việt Nam chúng ta, thì Kalea sẽ là một cái vị tướng mà mặc dù bị giảm đi một phần nào đó sức mạnh rồi, nhưng cái khả năng bắt lẻ và khả năng hồi phục đến từ vị tướng Kalea vẫn đang rất vượt trội. Với cái ý đồ cấm đi Foreigner thì Bakito chắc chắn sẽ là lượt ưu tiên đầu tiên mà đội tuyển Philippines họ lấy dành cho Vinoza. Thì sao như vậy, có Bakito trong tay của VIE và mọi thứ sẽ được giải quyết một cách dễ dàng ở trên vườn đường kinh nghiệm. Ở thời điểm hiện tại thì có lẽ là cũng khó tìm được ai trên thế giới có thể vận dụng những vị tướng trên đường kinh nghiệm tốt hơn so với ở VIE. Và phía của đội tuyển Campuchia họ quyết định sẽ đánh một bài an toàn với Claude cùng với Basia, là những lựa chọn đầu tiên của họ trong ván thi đấu này. Thật ra thì đối đầu với đội tuyển quốc gia Philippines thì rõ ràng mặc dù đội tuyển quốc gia Campuchia ở thời điểm hiện tại mạnh, nhưng rõ ràng là so sánh với những gì mà đội tuyển quốc gia Philippines đang sở hữu trong tay sẽ rất khó để họ có thể đánh vượt trội và đánh kiểm soát ở ván thi đấu. Sẽ cần một bài đánh phòng ngự phản công ở trong ván thi đấu này nếu như muốn chơi một cách hiệu quả. Nhưng cũng đã có Harit dành cho người chơi xạ thủ, dành cho vị trí xạ thủ đường vàng của đội tuyển quốc gia Philippines, và Nepomuceno anh ta sẽ sử dụng cho mình đó là Akai, vị tướng đi rừng. Có vẻ như là đến vòng loại ASIAD này thì con Akai đang được pick tương đối nhiều. Một vị tướng kiểm soát các mục tiêu lớn rất tốt, đánh rất ổn. Nó chỉ có một vấn đề là vào giai đoạn cuối game thì nó sẽ hơi khó để có thể gây được sát thương cho đối phương. Nhưng nếu ở trong một đội hình điều chuyển tốt cũng như là có thể tạo ra những cái tình huống đẩy trụ ổn thì Akai vẫn có thể sử dụng được. Và tôi nghĩ rằng là Akai cũng đang là một trong sự lựa chọn mà các đội tuyển lớn họ cũng thích sử dụng ở trong thời gian gần đây. Cái con Akai này thì rất là buồn cười nhá. Ở trong các giải nội địa rất ít khi nó được chọn, thậm chí là ở trong các chung kết giải nội địa, nhưng cứ lúc nào đến chung kết thế giới hoặc là những giải đấu quan trọng thì Akai lại xuất hiện. Sự xuất hiện của Kung Fu Panda luôn là một sự bất ngờ. Cái đợt MSC 2025 và chung kết thế giới M7 đấy, thì trong suốt cái khoảng thời gian giữa MSC 2025 và chung kết thế giới thì không ai đánh Akai cả. Nhưng cứ đến hai giải đấy thì Akai lại được mang lại rất nhiều. Nó giống như là một con bài bảo hiểm cho cái việc kiểm soát các con rùa. Và với cơ bản thì Akai trong khoảng 1 năm trở lại đây nó cũng không có tăng giảm gì cả.
gần như không có sự điều chỉnh nào tới các bộ kỹ năng cũng như chỉ số Akai, và cũng không thêm các trang bị gì có lợi cho Akai. Tuy nhiên thì với việc là đang có những quân bài có khả năng kiểm soát mục tiêu lớn tốt thì Akai cũng đang được mang trở lại để có thể đảm bảo rằng những cái tình huống giao tranh rùa, ai là người cứng tay trong việc trừng phạt hơn, người đấy sẽ có được bình lợi thế. ASIAD cùng với Jushin cũng là những vị tướng đã bị cấm đi tới đội tuyển quốc gia Philippines. Trong đó thì Glue cùng với cả Châu đã bị cấm đi để hạn chế một con bài đảo đường rất tốt trong tay của De La Cruz. Và rõ ràng là trong tay của De La Cruz hay chúng ta được thường biết đến là JP thì khả năng kiểm soát của anh ta, khả năng đánh con bài Châu của anh ta phải nói là đỉnh nóc kịch trần, một trong những người chơi sử dụng Châu hay nhất thế giới ở thời điểm hiện tại. Thật ra thì tôi nghĩ là như ngày hôm qua tôi cũng đã phân tích ấy, đối với những đội tuyển như là đội tuyển quốc gia Philippines thì thực ra họ đánh vị tướng nào cũng được. Với họ thì cái vấn đề ban pick nó không còn là yếu tố quyết định ở trong ván thi đấu. Nó chỉ giống như việc là họ sẽ củng cố thêm bao nhiêu %, ví dụ như họ có một đội hình ban pick đẹp thì tỷ lệ thắng của họ nó tăng lên là 5 hay 10%. Bởi vì bản thân họ khi mà vào trận đấu thì tỷ lệ thắng cơ bản của đội hình của họ đã được dự đoán lên tới 85 đến 90% rồi. Thêm 5 hay 10%, có lẽ là 90% hay 100% với họ nó không phải là điều quá quan trọng. Matilda cũng sẽ được đưa vào cùng với cả God ở trong ván thi đấu này. Đội hình nhìn sơ qua thì hơi khó phối hợp tới từ đội tuyển quốc gia Philippines. Đấy, nhưng liệu rằng là đội tuyển quốc gia Campuchia họ sẽ có thể tạo được điều gì khác biệt hay không? Trước đây thì tôi nhớ rằng là Chadavan anh ta đánh rất hay với quân bài Lancelot. Đây là một người chơi khi mà anh ta thi đấu ở trong giải nội địa với cái nickname là Detective thì anh ta đánh rất hay với con bài Lancelot. Nhưng không biết là anh ta có muốn mang Lancelot ra ở trong ván thi đấu này hay không. Nhưng mà người bên kia, người ở khu vực đi rừng đối diện chính là người hiện thân của Lancelot ở trong bộ Legends Bang Bang. Nói vui như vậy thôi, Basia sẽ đi rừng trong tay của Chadavan. Trong khi đó thì khu vực đường kinh nghiệm sẽ là Juzom trong tay của Mengkong. Mengkong cũng là một người đánh chơi khá cứng khi mà anh ta sử dụng cho mình con Pakito khá hay trong trận đối đầu với đội tuyển quốc gia Việt Nam. Nhưng bây giờ thì mang Juzom đối đầu với Pakito cũng là một kèo đấu mà tôi nghĩ là 50-50 ở trong trận đầu game, và nó sẽ phụ thuộc vào kỹ năng cá nhân của tuyển thủ. Dù sao thì tôi cũng hy vọng rằng là đội tuyển quốc gia Campuchia sẽ có thể tạo ra được những khó khăn nhất định dành cho phía của đội tuyển quốc gia Philippines, đặc biệt là họ không được phép thua ở trong hai con rùa đầu tiên. Chính xác là như vậy. Cái mục tiêu rùa thần đầu tiên thì họ sẽ cần phải kiểm soát được với line-up đội hình tranh chấp mục tiêu khá khỏe. Đây sẽ là một làn gió mới đến từ đội tuyển Campuchia khi chúng ta thấy được sự bất ngờ khi mà họ tham gia giải đấu lần này. Và đối đầu với đại diện đến từ Philippines, rõ ràng là cái mặt tâm lý thi đấu cũng sẽ cần phải vững chắc hơn. Và không thể nào mà xem thường được cái việc mà cái line-up. Thật ra thì đối với cái line-up đến từ phía team của Philippines họ pick trong ván thi đấu này, đại diện khác pick thì tôi thấy sợ, nhưng mà riêng Philippines pick thì tôi lại thấy tự tin là họ đang có tỷ lệ thắng rất là cao. Và những bước di chuyển đầu tiên đang có Nepo Musando sẽ khởi động cho mình con quái nhỏ khu vực đường trên và hướng xuống khu vực đường kinh nghiệm khá sớm để có thể kiểm soát nốt cho mình, đó là cấp độ 4 để có con quái hàn cân, và có thể là hỏi thăm sức khỏe luôn vào vị trí của Juzom trong tay của Mengkong, khi đây chính là cái đường và Pakito trong tay của Vidoya đang có thể nói là tạo được rất nhiều lượng sát thương và ảnh hưởng ở trong tình huống tranh chấp rùa thần đầu tiên. Và đã nhận định rồi, đội tuyển của Campuchia sẽ cần phải cạnh tranh thắng ở hai mục tiêu, ít nhất là hai mục tiêu rùa thần đầu. Đã có được cho mình cái bùa tím di chuyển ra tranh chấp luôn cho mình, đó là con cỏ tung tạc lao vào gây sát thương đến từ Akai, và khi gặp nguy hiểm thì sẽ có một cái gió thiêng mở đường đến từ De La Cruz, sau đó kéo Akai trong tay của Nepo Museno về, và thậm chí trên đường về anh ta còn trừng phạt luôn cho mình đó còn cỏ tung tăng nữa. Như vậy là mất một khoảng thời gian đến từ Chadavan mà vẫn đang chưa có được cho mình cái việc mà thu thuế được cái lượng kinh nghiệm hay là cấp độ của mình. Vẫn đang là những pha giao tranh trong giai đoạn đầu game tới từ phía của đội tuyển quốc gia Philippines và đội tuyển quốc gia Campuchia. Chúng ta đã thấy rằng Vidoya anh ta có một áp lực lớn như thế nào với Juzom. Nhưng mà có vẻ như là bởi vì như tôi đã nói rồi, đội hình của Philippines họ đang lựa chọn một cái đội hình hơi khó phối hợp với nhau, với Matilda, với đó là Akai, và chắc chắn là với việc mà họ pick đội hình như thế này thì cái áp lực của họ gây ra trong giai đoạn đầu game nó chưa phải là quá đáng kể đối với cả phía Campuchia. Lúc này thì chúng ta vẫn đang thấy một khả năng farm tương đối hòa hoãn và cố gắng cấu rỉa tới từ De La Cruz cùng với Pamico. Không biết là trong ván thi đấu này thì Matilda có muốn
lên theo kiểu sát thương lên sát thương phép hay không? Đấy cũng là một sự lựa chọn tương đối hay cho Matilda, vì Matilda đã có một cái chỉnh sửa để có thể tăng thêm những cái đòn sát thương phép ở trong cái quá trình sử dụng cho mình đại bàng trao liệng. Rồi, một pha tách thân ra để có thể kiểm soát được con rùa này, và đó là Cruz score cho mình mạng hạ gục vào rùa. Sát thương của Matilda là rất lớn, và Nepomuceno là người có cho mình chiến công đầu trong ván thi đấu này. Và cả hai người chơi đi rừng đều sử dụng cho mình đó là trừng phạt, nhưng người có cho mình sát thương, ui, hình như là lên sát thương phép thật. Đây là Cruz sát thương rất lớn, chúng ta chỉ thấy hai cái tinh linh nó gây sát thương lên người của God. Phải nói rằng đúng là khi meta thay đổi và khi có những sự điều chỉnh về tướng thì nó đâu đó có lợi cho những đội tuyển, họ có cho mình những người chơi ở đẳng cấp thượng thừa, vì ngay lập tức họ có thể đưa ra cho mình một phương án chọn tướng mà khiến cho chúng ta phải cảm thấy bất ngờ, và cái hiệu quả nó mang lại cũng là một điều cực kỳ ghê gớm. Chúng ta nhìn thấy những cái tinh linh tới từ chiêu thức của Matilda, nó chỉ chạm nhẹ vào người của Sovan Chamakara, và ngay sau đó thì YV bay màu. Thật sự là tốc độ cái khả năng gây sát thương của De La Cruz là quá lớn. Và bây giờ thì tiếp tục gây sát thương. Ta thấy 334 sát thương phép. Vâng, rất khủng khiếp tới từ De La Cruz. Và lượng gia bảo được tạo ra tới đường gió thiêng mở đường, quay trở lại đánh ngược vào Audum. Tôi cái Audum nên chạy đi. Vậy phải chạy thôi, vì sát thương tới từ Matilda của De La Cruz nói rằng là quá nhiều. Lúc này thì Chadavan đang di chuyển ra khu vực sông, nhưng rõ ràng là không còn ai ở đó để có thể thực hiện được bất kỳ điều gì. Người chơi đảo đường kiếm đã 2063 tiền. Vâng, tức là còn nhiều hơn cả vị trí đi mid, vị trí đi rừng của ASIAD luôn. Rõ ràng là hóa ra bài toán ở trong ván thi đấu này dành cho phía của đội tuyển quốc gia Campuchia lại là Matilda. Thực sự là như vậy, cái sự yên tâm rất lớn đến từ đội tuyển Philippines, và rõ ràng thì họ pick như thế nào thì họ cũng chỉ củng cố thêm cái tỷ lệ thắng của họ mà thôi. Kỹ năng thượng từ vượt trội hơn so với đội tuyển của Campuchia họ đang được thể hiện ở ngay vị trí rammer bên phía của Philippines. Khởi động luôn cho mình con số thần thứ hai, Atlas bắt đầu di chuyển xuống nhưng mất đi cho mình chiêu 2 rồi, và cái khả năng đột biến chắc chỉ đến từ cái tốc biến của anh ta mà thôi. Đang là đợi thời cơ. Thật ra thì con Akai này có con quay gần cân nó cũng không ngại lắm. Nếu như Atlas lao vào gấp về thì chắc chắn sẽ là một tình huống mà Nepomuceno đầu tư cho một cái chiêu cuối. Tốc biến gấp, tốc biến nhảy rất nhanh để bị đưa ra. Atlas mất chiêu cuối vô dụng rồi. Đặt bi cầu xây đốt trở ngược lại, sát thương quá nhiều đến Pamico. Chiến công đầu tiên đã có, tốc biến về sau để có thể đảm bảo bản thân của mình an toàn. Và bây giờ thì Hắc Long chân thể được đầu tư, người nằm xuống sẽ là vị trí của Nepomuceno. Mất đi người chơi đi rừng, nhưng cái vấn đề bây giờ là di chuyển ra khu vực hang rùa cũng sẽ khó để cho bên phía team của đội tuyển Campuchia có thể kiểm soát nhanh được, vì tốc độ ăn lót ăn rùa đến từ con ASIAD này là rất ít, thậm chí là đại bàng triệu liệng kết hợp với sát thương nhiều. Và đó là tình huống có thêm một chiến công nữa dành cho bên phía team của Philippines. Rùa thần thuộc về con Clot, và đó là tình huống mà sát thương đến từ cái động lực công phá của Clot bên phía đội tuyển Campuchia. Nó vừa đủ để có được cho mình con rùa thần thứ hai trong ván thi đấu này. Và một tình huống mà phía đội tuyển quốc gia Campuchia giữ lại được cho mình con rùa, nhưng phía bên này Vienna xuất hiện ở đây và kẹo Pavin là người đã phải nằm xuống mất rồi. Cái tình huống xử lý gây sát thương quá lớn. Ô, không biết là tôi có nhìn nhầm không, nhưng tình huống lúc nãy đại bàng trao liệng của De La Cruz kết hợp với tinh linh ấy hút rất vào người vị trí của ASIAD. Chúng ta biết là ASIAD có nội tại giảm sát thương lên bản thân mình. Trên cái tình huống ấy hút hình như nó phải cỡ khoảng 2000 sát thương, khoảng 2 vạch máu tới từ Chadavan đã bị biến mất. Nói thật là bản cập nhật mới sẽ ra khoảng 2 ngày và tôi cũng chưa có thời gian để có thể test sức mạnh mới của Matilda. Thực sự là Matilda trong tay ở De La Cruz đang làm tôi cảm thấy bất ngờ với cái lượng sát thương của nó có thể gây ra trong một tình huống giao tranh. Đang là một pha solo tới từ VIE và Mekong, nhưng rõ ràng là né đi cho mình đó là cái cuồng long vĩ một cách cực kỳ dễ dàng. De La Cruz đánh quá hổ báo, và ở đây Mekong bị bắt lại tới từ VIE. Và VIE thậm chí anh ta còn chẳng mất máu nào ở trong cái tình huống giao tranh vừa rồi. Tiếp tục sẽ là một pha băng trụ, nếu như Chadavan không về họ sẽ đánh cái trụ luôn trước đây, và sau đó thì sẽ đấm về và không để cho đối phương có thể sử dụng cho mình đó là bánh xè, liên tục đấm về, tính toán rất kỹ lượng sát thương tới từ VIE. Trong khi đó phía bên này có vẻ như ngày hôm nay thì God và Gretis ở All Time ta hơi vui tay mất rồi, nhưng điều đó thì cũng chẳng quan trọng lắm khi mà vẫn cố gắng đánh với điều cực kỳ hổ báo tới từ
anh chàng Vienna. Vâng, chúng ta đã biết đến là Teddy. Và liên tục là những tình huống thi đấu cực tốt tới từ đội tuyển quốc gia Philippines. Chúng ta thấy là họ đánh áp đảo trên mọi đường và lấy đi cả 3 trụ ở trong đâu đó khoảng 2 phút. Họ lấy cái trụ đầu tiên trước ở trụ đường trên trước, sau đó thì là một tình huống băng trụ đường dưới để hạ cục đi Basia, và cuối cùng là kết thúc bằng cái trụ đường giữa. Và bây giờ thì Vienna đang là người bị tấn công, pháp trận thời không đặt ra, anh ta quay ngược trở lại, ta đánh luôn cả vào vị trí của Du Rồng. Quá tự tin. Trong đó phía bên này thì Chanavan giữ lại được con rùa dành cho đội tuyển quốc gia Campuchia, nhưng đang có đại bàng trao liệm và là một tình huống đại bàng trao liệm để chủ yếu rút về, và gió thiêng mở đường. Có vẻ như ở đây là Cruz đã chơi ơi dại rồi. Chanavan là người gõ được bình mạng hạ gục và gỡ gạc lại chút về lượng tiền dành cho đội tuyển quốc gia Campuchia. Đâu đó đã có những cái tình huống mà đội tuyển quốc gia Campuchia tạo được một phần nhỏ cái áp lực quay trở ngược lại, nhưng nhìn cách đánh của đội tuyển Philippines vẫn đang là quá đã mắt đi. Vidoya khi đã có được cho mình Baquito, anh ta tích nội tại, anh ta tham minh cái thanh nội tại của mình để gây sát thương hay là di chuyển rất là cẩn thận nhá. Đây rồi, bàn cờ dựng ra, người mất máu là Babico, vòng ra sau là Atlas có tốc biến để thoát thân đến từ Babico. Và Vidoya thì đang đợi thời cơ, nhưng trước mặt anh ta là rất nhiều vị tướng chống chịu nên sẽ cẩn thận thôi, không lao vào quá sâu. Pha phải mất tốc biến đến từ Audum khi mà ở cái lượng máu rất thấp và mất đi cho mình cái chiêu 2 rồi. Và đó là một tình huống phản lại giao tranh cực kỳ nhanh đến từ đại diện của Philippines, và họ không cho cái cơ hội để có thể chuyển hóa lượng tiền trong tình huống dứt điểm trước đó được vị trí của Quốc hay là vị trí của anh chàng Akai để có thể là gây ra một cái hiệu ứng đột biến hơn. Đấy rồi, hai đấm móc đấm thẳng và ngay lập tức là Du Rồng ôm đầu máu chạy về. Chưa full combo đâu nhá. Chưa full combo đâu, tại vì thời gian hồi chiêu của Paquito chưa cho phép. Còn nếu full combo là nếu như mà Du Rồng có ý định đứng lại đánh đâu đó khoảng 1-2 giây nữa lại thì là bay màu thì chắc là nó sẽ nằm. Tình huống đó là Paquito chưa đủ thời gian hồi chiêu để có thể nó sẽ phải cần có mình level 10 đây level 12, vừa lên level 12. Đấy là hình như chưa có level 12. Tức nghĩa nếu có level 12 thì đó sẽ là một tình huống mà hạ gục thẳng được đối phương. Thì bây giờ đã cố gắng dồn đam hạ gục đi, đó là Pabico. Phía bên này Vidoya đang bị 3 người lùa, 4 người lùa. Nhưng đã có sự hiện của Vienna cùng với Nepomuceno. Trận đấu đánh khá vui tay tới đội tuyển quốc gia Philippines. Pha mà Pabico đứng khá cao. Nhưng bây giờ thì sát thương tới từ Vienna quá đau. Lượng sát thương gây ra tới được xạ thủ đường vàng của phía bên đội tuyển quốc gia Philippines. Mặc dù cũng mới gia nhập vào đội tuyển và mới gia nhập vào team Liquid Philippines vào giữa năm nay thôi, nhưng mà rõ ràng là Vienna cũng đã gọi là hòa nhập rất tốt với lối chơi. Một cái đại bàng trao liệng đẹp và bây giờ thì dồn sát thương vào Atlas. Nhưng đến khoảng thời gian này nhá thì đội tuyển quốc gia Campuchia đã bắt đầu có mình đó là lượng hàng phép nhất định rồi. Đây là một đội hình của đội tuyển quốc gia Philippines rất nặng về sát thương phép. Và rõ ràng là những thành viên của đội tuyển Campuchia họ đang có cho mình một phương án lên đồ là đủ ổn. Giáp hoàng kim đã có tới từ cả Atlas cùng Basia. Và ở thời điểm hiện tại thì ít nhất họ sẽ không bị sốc ở trong một tình huống. Tuy nhiên thì đội tuyển quốc gia Philippines họ không bao giờ để cho bản thân được ngơi nghỉ. Ngay lập tức họ sẽ kích cho mình đó là con lót. Một người đã bị bắt lại và khó chạy rồi. Audum là người đã phải nằm xuống. Và bây giờ mất đi cho mình Atlas, mất cho mình một công cụ để có thể mở giao tranh. Thì có đó thì Audum anh ta còn không kịp dùng tốc biến để có thể quay trở lại cái bụi. Anh ta dường như là thấy được vị trí xạ thủ đối phương, sau đó mở con bát luôn. Thì bây giờ thì pháp trận công dựng ra, sát thương đang được gây vào, quay mi lên bản đếm số rồi, sau đó kéo theo vị trí của Kelvin. Hai nguồn sát thương phép xạ vật lý cũng đã lên bản đếm số. Du Rồng đang cố gắng để có thể nhảy, nhưng một cái cuồng long vĩ với dạng hắc long tập thể không đủ để anh ta có thể sinh tồn câu giờ được. Và bên phía đại diện của Philippines với một sai lầm đến từ Audum, khi mà Audum côn không kịp những người đồng đội của mình thì đã là một tình huống mà có thể nói là kiểm soát luôn để cho mình con lót đầu tiên trong ván thi đấu này dành cho đại diện của Philippines. Bây giờ mới di chuyển ra đến từ vị trí của Audum. Basia đang vòng ra phía sau chưa có tầm nhìn, và bên phía team của Philippines có sự cảnh tỉnh đến từ vị trí của Akai. Con quay ngàn cân chiêu cuối xả ra và tạm biệt Basia. Thế này thì sẽ không thể nào có cơ sở nào để có thể cạnh tranh được cho mình con lót, thậm chí là lên full phép. Delan vừa lên cho mình đối cánh rực lửa và Pavico thì đã có được cho mình cái thanh kiếm. Nói chung là đây là một trận đấu mà chúng ta nhìn thấy cái đẳng cấp của hai đội nó chênh lệch tới mức nào.
Trận đấu mà phía của đội tuyển quốc gia Campuchia họ cũng đã có một phần ban pick là đủ tốt và họ cũng đã tính lên những phương án lên kháng phép sớm. Cái chính là cái khả năng dồn sát thương tới từ phía đội tuyển quốc gia Philippines nó ở một cái đẳng cấp thượng thừa, những cái tình huống kêu gọi giao tranh, và cái quan trọng là họ biết chính xác mình cần phải di chuyển về các đường nào và làm gì vào thời điểm nào ở trong màn thi đấu. Ngay lập tức khi có lo tiến vào khu vực đường giữa thì ở khu vực đường trên cũng sẽ là một tình huống macro với hai đợt lính 3 con xe, sẽ là một câu chuyện tương đối khó khăn vì nơi nhà anh ta 5 người lao vào đánh. Và bây giờ thì để xem là team Philippines họ sẽ lấy được bao nhiêu ở trong đội tuyển quốc gia Philippines họ sẽ lấy được bao nhiêu tài nguyên của đối phương ở trong tình huống giao tranh này. Có lẽ là chỉ bào đi gần hết cái lớp máu của trụ ở khu vực đường giữa thôi. Trong khi đó thì đường trên cũng đã bay màu rồi, vì với 3 con xe thì khoảng 6 đợt bắn của 3 con xe, 2 đợt bắn của con xe là đủ. Ôi đây thì Papico bị cắp về và vẫn đang cố gắng dãy ra tới được Viana, và mà Papico đánh khá chủ quan nhưng hết công cụ để đuổi theo tới từ đội tuyển quốc gia Campuchia mất rồi. Đội tuyển quốc gia Philippines phải nói trận này họ đánh cũng khá vui tay đấy, thật sự họ đánh khá vui tay đấy. Hy vọng là đến lúc gặp đội tuyển quốc gia Việt Nam thì họ vui tay một tí. Ngày mai chúng ta sẽ đối đầu với đội tuyển quốc gia Philippines đúng không? Sau đó thì sẽ đến đội quốc gia Lào. Ngày mai chúng ta sẽ có 2 trận đấu cũng rất khác biệt. Công nhận là pha này thì đội tuyển quốc gia Campuchia họ phản ứng nhanh. Họ có một tình huống mà tốc biến lên gấp liên kết tử mệnh đến từ Atlas, và sau đó khai thác được cả cái thanh tẩy chưa hồi lại từ De La Cruz, và tốc biến đến từ vị trí của Papico không phải là cái thanh tẩy, đâm ra là Papico bị gom về và bị số sát thương một cách nhanh chóng trong cái bàn cờ của YV. Đã có một tín hiệu khá lạc quan dành cho đại diện của Campuchia, và để xem là họ có bám víu vào nó được hay không, khi mà khu vực nhà chính đã mất đi trụ đường trên bảo vệ rồi. Đường giữa thì cũng chỉ còn là một vài lượng chấm máu mà thôi. 48 giây lót ra. Vấn đề bây giờ sẽ cần phải đép này, lính đường trên là lính cường hóa đẩy liên tục. Đã có một tình huống đầu tư Hắc Long chân thể rồi, đến từ vị trí của Du Rông, có lưu cho mình đại bàng trào điện được kích hoạt vào, và Nepomuceno đang tìm góc để có thể đẩy ai đó về nhưng hơi xa, và đâm ra thì đã là một tình huống đầu tư chiều cuối để có thể thoát lui đến từ bên phía team của đội tuyển quốc gia Campuchia. Và bây giờ là lúc mà lót ra, bên phía của Philippines sẽ cần di chuyển dần dần lên khu vực cánh đường trên, hoặc là họ đang muốn tham ở cái trụ đường giữa. Một tình huống làm mềm khá tốt đến từ bi cầu của Papico, và hết thôi, không có sát thương nữa. Hơi vui nhá. Và có tình huống là lao lên từ Nepomuceno, sau đó thì bấm ngọn gió đu về, dọa nạt thì dọa tí thôi, chứ không phải là một tình huống quyết định đánh đâu. Lót đã ra, và bây giờ sẽ là lúc mà cả hai bên sẽ tìm kiếm cơ hội để có thể khai thác vào lưỡi sai lầm bên phía của nhau. Bắt được đó là De La Cruz rồi, phát cho không được dựng ra. Du Rông đang có Hắc Long chân thể, anh ta quay trở ngược lại, nhưng người thấp máu ở đây đó vị trí của Basia. Bay màu quá nhanh, bàn cờ dựng ra, nhưng cái khả năng chống chịu đến từ con Du Rông này nó đang tìm kiếm vào Viana, và Viana đã lên bản điểm số nhưng Viduja thì lại còn sống ở đó. Một mình Viduja có vẻ là hơi yếu. Đội tuyển của Campuchia tự nhiên họ lại bắt được chủ lực, và bây giờ thì họ đang là đội tuyển có lợi hơn về lượng người, thậm chí là họ cần phải di chuyển về để đép và hồi lại cái lượng máu trước khi tiến ra khu vực hàng lót. 20 giây thì sẽ là thời gian mà các phía team của Philippines ra. Ôi, Papico giạt nhà rồi. Tôi bắt đầu thấy là đội tuyển quốc gia Philippines họ hơi trôi rồi. Và cái tình huống vừa rồi thì Viana lại là người chủ động đặt pháp trận tấn công lên để cố gắng bắt đối phương. Và thực ra thì đúng là lượng sát thương ban đầu gây ra thì cực kỳ ấn tượng thật, nhưng sau đó cái mà phía của đội tuyển quốc gia Philippines họ nhận được là việc các đội hình của họ thi đấu rất chật nhịp, và Nepomuceno cùng với cả De La Cruz cũng không tìm thấy nhau ở trong tình huống giao tranh. Người vào trước, người vào sau. Papico thì cố gắng sấy nhưng cũng không có mình đó là quá nhiều hiệu quả, bởi vì chỉ sấy lên đơn mục tiêu vào vị trí của Chamakara mà thôi. Trong khi đó thì không ai bảo vệ cho Viana cả. Viana để cho Du Rông trong tay của anh chàng Mekong lùa từ đầu đến cuối. Có thế mà dí rồi. Trong lúc đó thì Nepomuceno còn nguyên cây máu. Đúng rồi, anh ta còn nguyên cây máu, anh ta cũng chẳng làm gì cả. Anh ta cũng chạy qua chạy lại. Tôi nghĩ là trận này cái thời gian mà anh ta đánh ít hơn so với thời gian mà anh ta ngồi spam các cái icon, spam các cái emo, cộng thêm với việc là anh ta spam cái biến về của team Liquid. Và tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Philippines họ cũng đang khá vui tính đấy, khi mà lúc này thì lượng tiền của hai bên đều đã là cân. Cái thói quen mà tự làm khó mình này có lẽ là không phải là một thứ quá xa lạ. Và Du Rông trong tay của Mekong cố gắng cấu máu vào Viduja.
Vinoya quay trở lại với một combo rút ra. Có cho mình đó là giáp ảo, quay lại đấm. Mekong vẫn đang cố gắng câu thêm thời gian đợi Basia đến. Vinoya có thể là người gặp nguy hiểm. Mekong hút lại đường máu luôn từ đối giờ, mất đi tốc biến dẫn Vinoya. Nhưng có sự diệt được cái Chatakara ở đây và sẽ có mình mạ gục đổi đồ nhanh. Mỗi mình đó là khiến bất tử, nhưng có rút về được cho mình hay không? Ôi, vẫn rút được về à? Không được, kéo kết tử mệnh cắp ngay lại. Và tôi đang cảm giác là đội tuyển quốc gia Philippines họ đang thiếu đi một chút sự hài hước trong ngày hôm nay chẳng. Cuộc sống quá nhạt dẫn tới việc họ đang có cho mình những tình huống đánh cực kỳ chật nhịp. Trong khi đó đội tuyển quốc gia Campuchia phải nói rằng là họ đang đánh rất nghiêm túc từ đầu ván thi đấu tới giờ. Có thể trong giai đoạn đầu game họ bị chèn ép bởi những tình huống xử lý cá nhân tốt tới từ đội tuyển quốc gia Philippines. Nhưng cái điều quan trọng là họ không mắc những sai lầm quá nghiêm trọng để cho đối phương lăn được cho mình đó là quả cầu tuyết. Từ chênh lệch 7.000 tiền và đội tuyển quốc gia Campuchia ở thời điểm hiện tại họ đã kéo nó về con số 0 và thậm chí là chênh lệch khoảng 500 tiền. Và họ lại đang là những người kiểm soát con đường ra lót tới từ phía của kiểm soát con đường ra lót lúc này. Nhưng còn khoảng 40 giây nữa thì con lót mới hiện ra. Tôi cũng đang chưa biết rằng phía của đội tuyển quốc gia Philippines họ đang nghĩ gì trong đầu, hay họ vẫn đang có những dấu hiệu của sự cười đùa ở đây. Tôi bắt đầu thấy là Nepomuceno anh ta bắt đầu không spam mấy cái emo nữa rồi. Hết vui rồi, hết vui rồi. Căng thẳng thật sự luôn. Ui, bây giờ là một tình huống bắt vào Hamid. Pháo trận không được dựng ra và thậm chí là Dena cũng vẫn đang còn ở đây. Bàn cờ có bắt đẹp đây. Của YV. Viana lên bảng điểm số. Đại diện của Philippines đang tan ra các cánh để có thể chạy đi. Họ về được ai thì cứ về, dù trông là rất khỏe nha. Tình huống và tiếp tục dí theo vào vị trí của bắt theo Matida thì có vẻ là hơi khoai nha, đã có được cho mình kiếm bất tử rồi. Dù Rồng vẫn là cố gắng và đường sau thì một tình huống của Babico hạ gục được đó là vị trí của Aldom, mất đi vị trí tanh cờ. Vẫn còn một cái bài Basia rất khỏe và lính ở nhà được đẩy. May mắn thay thì đại diện của Philippines vẫn có những cái đợt lính đẩy trước đó ở phút thứ 10. Không là tôi nghĩ là cái gánh nghệ sĩ nhân dân không chỉ có ở một đội tuyển nào mà nó chỉ có thể là đẩy sang đội tuyển khác nữa mà thôi. Đấy, bên phía team của Philippines bây giờ thì cũng đang ở trong một cái thế gọi là tự bóp bản thân mình. Bắt đầu là hết vui rồi, đánh nghiêm túc hơn. Hết vui rồi, từ đấy giờ là không thấy spam emo và spam biến về tới từ Nepomuceno nữa. Có lẽ là Quốc sẽ phải cẩn thận. Quay lại bay đẩy trộm tới từ Vinoya. Bài tướng lầm nhiều. Game đánh nhà. Bài này mỗi khi đùa quá trớn thì chúng ta sẽ mang ra. Bây giờ đã Akai để hết lính ra, sau đó là một người đánh trù. Đúng rồi. Đấy thì cái bài này là cái bài mà quen lắm. Quen, đánh xanh nhiều. Như vậy là đã có cho mình đó là 2 đường lớn dành cho đội tuyển quốc gia Philippines. Lót đây. Tôi đang rất muốn xem đội tuyển quốc gia Campuchia sẽ phản ứng như thế nào với tình huống cạnh tranh lót lớn này. Nhưng cái tình huống vừa rồi Mekong anh ta cũng hơi hừng nhá. Anh ta cố gắng đuổi theo Matilda mà đó là điều tôi nghĩ rằng là việc các bạn đang đuổi theo một Matilda còn nhiều mana là điều vô ích, vì gió thiêng mở đường ngồi chiêu rất nhanh. Và chưa kể là có thể lướt qua được các khu vực rất là tốt. Và họ bắt vào vị trí của Viana. Nhưng ngay lập tức có cho mình đó là màn huyền bí, đánh ngược trở lại, có đại bàng trao liệng giữ chân đầu đòn. Nhưng phía của đội tuyển quốc gia Philippines họ cố cầu. Và họ biết mình đang làm gì. Và bây giờ thì cái nhà chính lại tiếp tục bị tấn công tới đường lính lớn. Khả năng clear lính tới từ phía của đội tuyển quốc gia Campuchia cũng là yếu với những vị tướng họ đang có trong tay. Và đây là một thứ mà có lẽ rằng đội tuyển quốc gia Philippines họ tự tin về việc đối phương không thể di chuyển ra mục tiêu lớn ở thời điểm hiện tại khi luôn có 2 đợt lính lớn đẩy vào 2 cánh. Những thành viên của đội tuyển quốc gia Philippines họ đang chờ. Nhưng tôi nghĩ là đánh được đến phút thứ 21 rồi. Với đội tuyển quốc gia Philippines tôi nghĩ đây là một thành công. Và đây là một tiến bộ rất lớn. Trong khoảng thời gian đây, trong 2 năm trở lại đây thì MPL Campuchia họ đang bị mất dần lợi thế. Và vẫn là Vinoya. Khó chịu chưa? Ở đâu đó thì anh ta làm một cái điều rất khó chịu. Đang thiếu của Lót nha. Keo Pavin. Lót đã có. Thì Lót đã có cho ai đây? Một pha tấn công. Tới từ Vinoya. Và có cản được đỡ nhà hay không? Và Vinoya đang bị bắn rồi, Kevin xử lý tốt và có mình mang hạ gục. Killing spree, họ đang cố gắng đánh ngược trở lại phía bên này, vẫn đang có mình đại bàng trao liệng. Viana vẫn thoát được ra cái chiều chuộng của cái gió thiêng mở đường, cái là một chiều chuộng nó nhiều máu quá. Và bây giờ thì đánh ngược trở lại. Nepomuceno mất đi được bình thiên bất tử. Hết rồi. Nhưng Viana thì lại văng quá mạnh. Và chỉ còn lại đó là 2 người. Và Keo Pavin phải là người rất khó khăn trong việc đép nhà.
Và Nhưng bây Kevin giờ đã không có tốc biến. Nhưng bây giờ con lót nó tiến vào thì ai đỡ được con lót này đây? Họ không có khả năng clear lính, họ không còn pháp sư đường giữa, và con lót này nó ưu tiên đánh nhà hơn đánh người. Và Đấy. và đẩy đối phương ra để cho con lót đánh nhà, và không có cách nào để cản con lót này được. Một trận đấu thành công, tôi nghĩ là thành công với đội tuyển quốc gia Campuchia khi mà họ đã chiến đấu rất ngoan cường. Nhưng đội tuyển quốc gia Philippines họ có quá nhiều bài vở trong cùng một trận đấu. Họ có cách kiểm soát mục tiêu lớn, họ có bài đẩy lẻ, họ có những bài ganh lẻ, họ cực kỳ khó chịu. Họ là những người chơi ở đẳng cấp thượng thừa, những tuyển thủ hàng đầu thế giới. Và chúng ta nhìn thấy gương mặt của Sanford, chuyện rất bình thường, không đánh được 5vs5, mình đi đẩy 2 đường lẻ. Đúng rồi. Quá khó chịu. Và đúng thật là khi Pakito đẩy lẻ không có cách nào cản lại được Pakito, vì khả năng solo 1-1 của Pakito ở trong giai đoạn cuối game gần như là vô đối. Và trong thời gian đó thì họ cũng kéo được cái nguồn sát thương lớn đến từ bên phía team của đội tuyển Campuchia phải ở nhà để có thể đép lính. Thiếu đi nguồn sát thương, Akai thoải mái hơn trong việc có thể trừng phạt được cho mình con lót. Đúng thật sự là mặc dù thì cũng là chuyện bình thường đến từ đội tuyển Philippines, nhưng mà nhiều tình huống cũng toát mồ hôi đấy, họ bắt đầu vui chơi rồi. Và không, khi mà tôi ở cái thời điểm mà Nepomuceno anh ta bắt đầu không spam cái emo nữa rồi, là chúng ta hiểu là anh ta bật môn nghiêm túc rồi. Và chắc ra là đầu game thì tôi thấy là về cơ bản đầu game thì Code anh ta Nepomuceno anh ta chỉ đi loanh quanh, anh ta spam cái biến về của team Liquid cộng thêm với cả cái emo. Thế thôi chứ anh ta cũng không tham gia giao tranh nhiều, trừ 2 tình huống anh ta ăn rùa. Và MVP of the game chắc chắn sẽ là Vinuya. 4-4-5, một trận đấu mà chỉ nhìn vào KDA thì không nói lên được cái đóng góp của Vinuya ở trong ván thi đấu này. Và thật sự là một trận đấu mà đúng là nhìn vào chỉ số chúng ta nghĩ là đây là một trận đấu đánh cũng 1-9-1-10 tới đội tuyển quốc gia Campuchia. Phải nói là Campuchia các tình huống họ tổ chức tấn công rất nhanh và cũng rất tốt. Tuy nhiên thì tiếc cho họ là phía của đội tuyển quốc gia Philippines họ vẫn ở một cái đẳng cấp xử lý, và cái độ quái ở trong lối chơi của họ vẫn là điều gì đó mà sẽ cần phải mất rất nhiều thời gian thì chúng ta mới có thể hiểu được hết. Bản thân chúng tôi, bản thân đội ngũ bình luận viên chúng tôi, đúng là chúng ta nhìn ở góc nhìn thượng đế, chúng ta được nhìn toàn cảnh ở trong ván thi đấu, nhưng chúng ta cũng phải bất ngờ với những nước đi tới từ đội tuyển quốc gia Philippines. Khi thì họ lấy xạ thủ ra để câu chiêu đối phương, khi thì họ để cho đảo đường là người mở giao tranh cùng với một lượng sát thương lớn để tập trung vào mục tiêu tanker đối phương. Và khi mà họ cảm thấy giao tranh 5vs5 không thành công, ngay lập tức người chơi được kinh nghiệm của họ chuyển qua chế độ đẩy lẻ. Và rất khó, thực sự là rất khó cho đội quốc gia Campuchia. Họ đã có được mình một trận đấu hay, nhưng rõ ràng là đối thủ vẫn nắm cái lối chơi, vẫn nắm cái cuộc chơi trong lòng bàn tay của mình. Thực sự là tôi bất ngờ với cái lineup hiện tại đến từ đội tuyển của quốc gia Campuchia. Họ đã có những tình huống xử lý rất nhanh tay với các cái kỹ năng của mình. Nhưng rõ ràng là Philippines vượt trội hơn, vẫn là đội tuyển vượt trội hơn về cái trình độ của họ. Và đặc biệt là họ biết sẽ cần phải làm gì tiếp theo. Họ có thể là chấp nhận thua một vài tình huống dạo vui chơi đầu tiên, nhưng mà ở trong những tình huống quyết định thì họ sẽ có thể câu kéo để cho chuyển sang một cái bài là đẩy lẻ. Vì rõ ràng game này, game Mobile Mobile của chúng ta cũng sẽ không phải là một cái tựa game mà chỉ có thể là giao tranh 5 năm liên tục thôi, mà thay vào đó chúng ta còn đẩy công trình, biến nó thành lượng tiền và thậm chí là đẩy lẻ, đẩy trụ nữa. Đó, thực ra thì sẽ cần là đúng. Và bình luận viên Văn Trung nói rất là chính xác. Thật ra thì nếu mà nói tóm lại một cách ngắn gọn thì 5 người chơi, 5 tuyển thủ của đội tuyển quốc gia Philippines ấy, họ luôn có những cái mục đích di chuyển và cái cách mà họ di chuyển ở trong ván thi đấu nó phục vụ cho một mục tiêu nào đó. Thật ra thì khi mà chúng ta theo dõi trong một ván thi đấu ấy, chúng ta chỉ nhìn thấy một gọi là một cụm một cái khu vực ở trên bản đồ, nơi mà 1, 2 cho đến 3, 4 vị tướng giao tranh với nhau hoặc là đang thực hiện việc đi đường. Nhưng trong thời điểm đó, cùng song song trong lúc đó thì những tuyển thủ chuyên nghiệp, những tuyển thủ ở đẳng cấp cao, họ cũng sẽ ở những khu vực khác, họ cũng sẽ thực hiện những mục tiêu của họ. Họ vừa quan sát bản đồ, họ vừa thực hiện mục tiêu riêng của mình. Chúng ta cứ nghĩ là thông thường theo công thức chung là khi mà chúng ta đã có các đường lớn rồi thì chúng ta sẽ tập trung vào việc kiểm soát mục tiêu lớn, sẽ phải đứng loanh quanh ở đâu đó trong lót, đứng ở trong bụi, gọi là bàn với nhau là bây giờ anh đứng canh bụi này, tôi đứng canh bụi kia. Đấy, thì
phía những cái tôi nghĩ là ở những cái đội tuyển như đội quốc gia Philippines ấy, họ biết chính xác mình phải làm gì và mình phải ở đâu ở trong cái giai đoạn đó trên bản đồ. VIE anh ta cũng không vội, anh ta cứ nhẩn nha, anh ta cũng chẳng vội đi ra phía con lót cường hóa. Vì anh ta phân tích, anh ta hiểu rằng là tốc độ unlock cường hóa tới từ đội tuyển quốc gia Campuchia là không nhanh. Và Họ khi chỉ thiếu đi có Clot nữa. đúng rồi. Họ chỉ có duy nhất Clot có khả năng đép lính. Vậy là VIE anh ta cứ lượn từ đường dưới qua đường giữa. Xong lúc sau anh ta lại xuất hiện ở khu vực đường dưới. Mục tiêu chỉ là khi có lính đến gần thì anh ta sẽ thực hiện đẩy trụ. Đối phương để lại Clot ở nhà nghĩa là đối phương sẽ không có khả năng giao tranh mục tiêu lớn. Và phía bên kia chúng ta nhìn cách đánh của Pabico. Cách đánh của Pabico là gì? Hay chúng ta sẽ thấy, hay chúng ta được biết đến là Sanji đấy, là anh ta nhìn thấy đối phương và anh ta chiếu đèn luôn, anh ta chiếu khả năng huyền bí luôn. Và cuối game thì thời gian hồi chiêu tới chiêu cuối của God cũng không còn nhiều đấy, khá là ngắn. Và anh ta cứ nhìn thấy đối phương anh ta chiếu đèn luôn, ít nhất là nó cũng sẽ là một áp lực, bởi vì ở trong giai đoạn cuối game thì chỉ cần chiếu đèn nhẹ thôi đối phương cũng đã mất đi đâu đó khoảng 1/3 lượng máu rồi. Và anh ta chẳng cần phải làm gì nhiều, anh ta cứ thấy đối phương ở đâu ta chiếu đèn ở đó, vì mục tiêu của họ không phải là cạnh tranh mục tiêu lớn. Mục tiêu của họ chỉ là để cho đội tuyển quốc gia Campuchia không chạm vào đến mục tiêu lớn. Họ có thể xả tất cả các chiêu ra luôn, để miễn là đối phương bị chậm lại. Và trong quá trình đó thì VIE là người thực hiện việc đẩy lẻ, bởi vì chắc chắn không có phải cử 2 người về thì mới có thể đẩy lùi VIE ra khỏi cái khu vực tầm trụ đang bị đẩy. Nhưng nếu cử 2 người về thì với tốc độ unlock rất nhanh của God và Harit thì phía của đội tuyển quốc gia Philippines họ lại có lợi thế. Nó cứ nhịp nhàng như vậy, một hướng gọi là hướng này cũng đánh, hướng kia cũng di chuyển. Và đội tuyển quốc gia Campuchia thì họ có thể trụ được trong một vài tình huống, nhưng cái chất tướng của họ không cho phép họ có thể chia ra nhiều mặt trận để có thể cùng thi đấu, có thể cùng cạnh tranh với đối phương. Nếu như mà họ tập trung về đi bắt VIE thì họ sẽ mất rất nhiều thời gian, vì cái khả năng có quay của VIE ở trong team chúng ta tranh rất tốt. Chưa kể ở bên họ có Matilda. Chúng ta nhìn thấy trận này rất nhiều những tình huống mà đội tuyển quốc gia Campuchia thực hiện những pha gọi là với theo đối phương, tức là sử dụng 5 người để có thể bắt được 1-2 người đối phương. Chúng ta nhìn thấy là De La Cruz với quân bài Matilda dắt đối phương từ khu vực này rừng sang khu vực kia của rừng rất nhanh, rất khó chịu và cực kỳ khôn khéo. Thực ra thì tôi nghĩ rằng là đối với trường hợp như đội tuyển quốc gia Philippines ấy, cho dù tức là bây giờ nếu mà chúng ta có một chức năng random ra 5 vị tướng đấy, random ra một con đường giữa, random ra một con đảo đường, random ra một con xạ thủ, một con đường kinh nghiệm và một con tường đi rừng. Tức là bây giờ ở mỗi cái nhóm đấy, bình luận viên Văn Trung ngẫu nhiên bốc ra một con, ghép cho họ thành 5 con, họ vẫn đánh được. Đúng rồi, họ vẫn đánh. Có thể không đánh được 10 điểm, nhưng mà đánh cũng phải 7 đến 8 điểm ở trong một ván thi đấu. Và kể cả khi mà họ thi đấu với cả một đội tuyển chuyên nghiệp ở mức độ giỏi thì cho họ bốc 5 con tướng random ghép với nhau họ vẫn đánh được. Họ vẫn đánh được. Thế ra trận vừa rồi đội hình của đội tuyển quốc gia Philippines nó không có nhiều cái để phối hợp với nhau đâu. Nó không có nhiều cái để phối hợp với nhau đâu. Paquito là một vị tướng mà đánh thiên về khả năng solo. God thì sẽ cần một quân bài nào đó để có thể kéo đối thủ về. Nhưng thực tế thì phía đội tuyển quốc gia Philippines họ cũng không có những quân bài để phối hợp với God. Matilda sử dụng để có thể câu kéo và bảo vệ cho người đồng đội, những người đồng đội của mình. Nói chung là về cơ bản thì họ cũng không tạo ra được một cái combo gì cụ thể. Và điều này nó cũng cho thấy là khi mà họ giao tranh 5v5 với cả phía đội tuyển Campuchia là họ thua. Cái tình huống ở đường giữa đây mà họ giao tranh mà Viana bị Du Sông khóa Hắc Long chân thể để dí. Đấy là họ thua. Đúng, họ thua 5v5. Nhưng cái vấn đề là họ biết được từng con tướng, từng vị tướng ở trong Mobile Legends Bang 3 có cái lợi thế gì và họ tối đa hóa được cái lợi thế đó. Và thực sự là rất khó để cho đội tuyển quốc gia Campuchia họ có thể giành được cho mình đó là chiến thắng. Và bây giờ để xem là chúng ta sẽ chuẩn bị đến với game thi đấu thứ hai. Vẫn là bờ sông mở rộng ở trong màn thi đấu này. Trận trước đó tôi nhớ không nhầm thì sẽ là 2 map bay bay, còn bây giờ sẽ là 2 cái map bờ sông mở rộng, để xem là bên phía team đại diện của Campuchia họ có đem thêm những cái lựa chọn mới. Rõ ràng là đối đầu với đại diện đến từ Philippines, một đại diện đang được đánh giá là cực kỳ mạnh và thậm chí là mạnh nhất tại bảng đấu A này, thì cũng đang có được cho mình cái cơ hội để có thể kéo đến tận phút thi đấu thứ 22 và có những tình huống cân đo đong đếm, cân kèo đến từ đại diện của Campuchia. Nhưng
chung cuộc thì vẫn sẽ là một điểm số đầu tiên dành cho đại diện của Philippines. Và bây giờ họ chính là đội tuyển cấm chọn sau, họ cấm đi cho mình Universe, và ngược lại thì đội tuyển Campuchia đã cấm đi Foreigner. Baquito chắc chắn rồi, lại hướng tới Baquito dành cho đường kinh nghiệm, hoặc sẽ là một vị tướng như là kiểu dạng Paya nếu như bên phía team của Philippines họ không cấm đi. Thực ra thì cấm chọn khi mà đối đầu với đội tuyển quốc gia Philippines thì tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Campuchia thì nên lựa chọn những cái vị tướng, cấm đi những vị tướng mà đối phương thuận tay nhất để tránh những cái tình huống mà đội tuyển quốc gia Philippines họ sẽ tạo ra những cái quả cầu tuyết quá sớm ở trong giai đoạn đầu game. Nhưng mà thực ra cũng rất là khó. Chúng ta đã chứng kiến cái câu chuyện này trong cái cuộc đối đầu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển quốc gia Indonesia. Khi mà đội tuyển quốc gia Indonesia họ quyết tâm là sẽ kết thúc ván thi đấu sớm bằng cách là hết tất cả những tướng tủ của họ, thì đó là một câu chuyện rất khó. Fedrin cũng đã bị cấm đi tới từ đội tuyển quốc gia Philippines. Tôi đang muốn rằng được thấy đội tuyển quốc gia Philippines sử dụng những quân bài nó có một chút tính gọi là nghệ thuật trong lối chơi, những quân bài bay nhảy nhiều hơn. Từ trước chúng ta đã được thấy VIE sử dụng Baquito rất hay. Và đây là lúc mà tôi đang mong chờ Nepomuceno. Trận vừa rồi thì quá nửa thời gian là Nepomuceno anh ta không tham gia quá nhiều vào trong tình huống giao tranh. Lúc này thì chúng ta đang được thấy sự nhiệt tình của huấn luyện viên bên đội tuyển quốc gia Campuchia đang trao đổi với Chanavan về những sự lựa chọn và chiến thuật sẽ thực hiện ở trong ván thi đấu này. Baquito là vị tướng đã bị cấm đi, trong đó thì phía bên này đội tuyển quốc gia Philippines cấm đi cho mình đó là Freya. Như vậy là những vị tướng rất mạnh mẽ trên được kinh nghiệm thời điểm hiện tại đều đã được cấm đi. Lượt pick đầu tiên đội tuyển quốc gia Campuchia họ sẽ lựa chọn vị tướng nào? Khả năng cao chắc là Basia. Tôi đang nghĩ rằng là đội tuyển quốc gia Campuchia họ vẫn sẽ muốn có một sự khởi đầu chậm rãi. Không, quyết định là sẽ dựng cho mình đó là Marcel. Marcel mới được chỉnh sửa lại và đang có rất nhiều những cái thảo luận trái chiều về Marcel. Nó mất đi cho mình một cái chói chân ở chiêu 1. Và chiêu cuối cũng sẽ thay đổi cái cách mà những người đồng đội của nó tiếp cận ở trong giao tranh với tướng địch đã bị đóng băng trong thời khắc hoàng kim. Và rõ ràng là ở thời điểm hiện tại thì Marcel vẫn là một con đảo đường rất mạnh. Tuy nhiên thì sử dụng nó trong lối chơi như thế nào sẽ là những điều mà cần phải tính toán. Như vậy là sẽ không có bất kỳ một tính chất nghệ nào trong lối chơi ở trong ván thi đấu này tới đội tuyển quốc gia Philippines, khi mà hai vị tướng đầu tiên họ lựa chọn là hai con tướng cực kỳ an toàn, YV cho Pabico và Nepomuceno với Basia. Có lẽ hôm nay là một ngày mà Nepomuceno cũng không có quá nhiều cảm hứng trong việc sử dụng những vị tướng bay nhảy. Và thôi, Akai, Basia, những vị tướng chân phương nhất đã được lựa chọn dành cho người chơi đi rừng này, khi mà Fedrin đã bị cấm đi mất rồi. Và nếu như ngoài Akai ra thì Basia là một cái vị tướng mà dễ dàng hơn ở những phút thi đấu đầu tiên, có thể là đi loanh quanh và tiếp tục nhá emote đến từ vị trí của Nepomuceno. Akai đã được lấy ngược lại đến từ đại diện của Campuchia, họ có luôn cho mình một slot ở trong lineup đội hình của mình. Đây sẽ là một cái bài để chống lại cái khả năng lao vào đến từ Basia và đảm bảo rằng sẽ có một cái sân chơi. Thật ra thì không đánh giá cao lắm cái bộ combo Marcel này, chắc là Marcel kiểu đóng băng xong đợi Akai có góc để đẩy vào tường à. Thì đấy là cơ bản nhất thôi. Không, đây là Akai combo trước xong Marcel đóng băng. Nếu mà Marcel đóng băng thì con Akai nó vẫn quay nha. Và nó sẽ đẩy ra các hướng. Tôi cũng chưa mường tượng được cái combo này nó sẽ là gom ra đẩy vào như thế nào. Nhưng đây là một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Philippines họ lại pick rất chuẩn chỉnh, không còn bất kỳ một sự vui đùa nào, không còn bất kỳ một sự hài hước nào. Và lúc này thì đó sẽ là carry dành cho Viana để có thể khắc chế lại Akai sớm ở trong giai đoạn đầu game. Lúc này thì sẽ là lượt cấm tới từ phía của đội tuyển quốc gia Campuchia. Có lẽ là họ sẽ cấm đi các vị tướng đi đường kinh nghiệm ở thời điểm hiện tại của VIE. Mặc dù là cấm thì nó cũng không phải là tạo ra quá nhiều sự khác biệt, nhưng quyết định sẽ cấm đi Matilda. Cấm đi Matilda của De La Cruz à. Đây là một con bài mà sẽ giúp cho Viana có thể thoát khỏi tình huống giao tranh. Nhưng mà thực tế thì khi mà pick cho mình con carry thì cũng chẳng cần phải thoát khỏi giao tranh tới từ Viana. Hoàn toàn có thể đứng lại và xả sát thương luôn. Vì bộ 3 tướng đã pick tới từ phía của đội tuyển Campuchia lúc này thì không có sát thương. Trừ khi họ lựa chọn bộ đôi ở khu vực được kinh nghiệm và mid có rất nhiều sát thương ở trong ván thi đấu này. Nhưng mà như thế thì nó lại có lợi cho Basia, khi mà đây sẽ là một trận đấu mà họ đang bị thiếu đi rất nhiều những công cụ để có thể mở giao tranh.
ở trong ván thi đấu này. Lúc này thì Châu cũng là lượt cấm tới từ phía đội tuyển quốc gia Campuchia, trong đó thì Lilia. Đấy, đội tuyển quốc gia Philippines họ cấm ngay đi hai con đường giữa có sát thương rất mạnh. Họ đoán được rằng là với việc mà pick 3 con tướng ít sát thương như thế kia thì cái lượt cấm vào khu vực đường lượt chọn ở khu vực đường giữa tới đội tuyển quốc gia Campuchia phải là hai con tướng khả năng dồn đam mạnh và sớm ở trong giai đoạn đầu game. Và họ cấm luôn đi đó là Lilia và God. Bỗng nhiên chúng ta lại thấy đội tuyển quốc gia Philippines họ rất nghiêm túc ở trong ván thi đấu thứ hai này, cấm rất chuẩn chỉnh và chọn tướng cũng rất chuẩn chỉnh, ít nhất là đến thời điểm hiện tại. Ui, khá lít luôn. Quyết định là sẽ quyết định là sẽ đánh toàn lực ở trong game thi đấu thứ hai. Có lẽ là 22 phút ở trong game thi đấu đầu tiên khiến họ cảm thấy hơi mệt rồi. Họ cũng đang ra ngoài sự kiện của họ với cái việc mà tốn rất khá nhiều thời gian để có thể kết thúc ván thi đấu đầu tiên. Thì vì vậy mà họ đem hết một phần nào đó thôi. Đấy, các cái vị tướng mà có thể đánh khá sớm mạnh ở giai đoạn đầu. Với khả năng kiểm soát thì Khalid, YV cùng với lại vị trí của ASIAD. Bên kia thì cũng đang hơi phân vân giữa cái việc combo giữa Basel cùng với AK, nhưng rõ ràng sắp tới họ sẽ cần phải có những cái vị tướng pháp sư theo thiên hướng là gây được nhiều lượng sát thương phép và thêm một vị tướng được kinh nghiệm khỏe nữa để có thể đối đầu và tạo áp lực vào vị tướng xạ thủ carrier phía bên kia. Châu cũng đã bị cấm đi. Ngày hôm qua thì Châu rất mượt đến từ Dela Cruz, đâm ra thì cũng sẽ cấm đi tướng tủ của tôi. Alot kết hợp cùng với lại Jusin. Nói một hồi chúng ta cũng quên mất đi vị tướng Jusin, nhưng mà như vậy thì lượng sát thương phép đến từ Jusin No đam rất là ít nhá. Đúng rồi. Thật ra cả đội này đều không có sát thương luôn. Cả đội này không sát thương luôn trừ khi Alot lên full dam. Nhưng Alot lên full dam thì quá dễ vỡ ở trong tình huống giao tranh vì đối phương có Basia, có Khalid, rất khó chịu. Đây là một đội hình mà đội tuyển quốc gia Campuchia trong khoảng 8 phút đầu game họ chẳng có tí sát thương nào cả. Họ chỉ có sát thương tới từ cái đội tại thái cực quyền của Akai mà thôi, dựa theo lượng máu của nó đã có. Và một chút sát thương tới từ phá thế phá kích. Nhưng phải là những tình huống mà Alot trung thương chảm phá đẹp, được 3-4 người thì Manh ra mới có nhiều sát thương để lướt. Đội hình này của đội tuyển quốc gia Campuchia thì tôi đang không thấy có lượng sát thương. Và tôi không biết là họ sẽ chống đỡ kiểu gì. Bởi vì nếu như họ pick như thế này thì đầu game sẽ là một màn cướp rừng rất sớm tới từ phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Lapu Lapu, tướng sẽ xuất hiện trong tay của Viduya. Một tướng quá trứ danh tới từ phía đội tuyển quốc gia Philippines. Đội tuyển quốc gia Philippines có lẽ là huấn luyện viên của họ cũng qua. Anh chàng Alvarado qua và bảo là bây giờ cũng tương đối muộn rồi. Cũng đến giờ ăn cơm rồi. Có lẽ là chúng ta sẽ cần phải để trận đấu này nó trôi qua thật nhanh. Đã có Lapu Lapu và tôi đang nghĩ rằng đội tuyển quốc gia Philippines họ có mình cả khả năng chống chịu cả sát thương. Nhìn vào bất kỳ vị trí nào của họ cũng áp lực hơn so với cả những gì mà đội tuyển quốc gia Campuchia có thể tạo ra trong ván thi đấu này. Nhưng mục tiêu của đội tuyển quốc gia Campuchia, nếu như họ pick cái đội hình với nhiều khả năng khống chế này, họ đang muốn câu kéo trong tình huống giữ mục tiêu lớn, tức là họ sẽ muốn đánh nhây ở trong con rùa 1 và rùa 2 và bắt đối phương phải skip rùa 3, phải bắt đối phương bỏ rùa 3 để mất đi cho mình một lượng tài nguyên, và sau đó hướng tới con lót sớm ở trong ván thi đấu này. Tiếp tục cố gắng kiểm soát lót, đợi đến khoảng phút thứ 12-13 nơi lót bắt đầu có mình đủ 3 đồ để thực hiện một tình huống giao tranh tổng có lợi. Và kịch bản như vậy thì quá rườm rà. Thì nếu mà chúng ta vẽ được một kịch bản như vậy để đối đầu với có lẽ là một trong 3 đội mạnh nhất thế giới ở thời điểm hiện tại thì có lẽ khá rườm rà tới từ chiến lược của đội tuyển quốc gia Campuchia. Và khi mà họ câu kéo đến lúc mà Clot có đồ thì chắc là lúc đấy Karem đã bắn được rồi. Đúng rồi. Bởi vì tướng bắn theo đòn đánh liên tục. Còn Clot thì sẽ gây sát thương theo kiểu dạng là sát thương kỹ năng, thì chắc chắn nó sẽ thua thiệt được rất là nhiều. Còn các vị trí còn lại thì YV chỉ cần xanh thôi, khả năng chấm bi, khả năng thả diều đối với các vị tướng ở tầm xa là rất dễ. Và như vậy thì chắc là chỉ có một cái đẹp nhất đó là cái đóng băng thời gian từ Marcel, sau đó tìm góc để cho Alot quẹt về thôi. Đấy là cái cơ hội để cho họ có những cái đấy phải tham minh rất chuẩn và phải tham minh. Đúng rồi, cái tham minh rất chuẩn vì lúc đang bị đóng băng bởi thời khắc hoàng kim thì không quẹt được, mà phải ngay khi hết thời khắc hoàng kim, khi mà cái đồng hồ nó chỉ còn đâu đó khoảng 0,1, 0,2 giây, nó vừa tắt cái đồng hồ đi thì mới quẹt được về. Nhưng mà như tôi đã nói rồi, cái cách setup ở trong trận này của đội tuyển quốc gia Campuchia nó rất gồng kềnh. Họ cần những con mà dễ setup như con God. Con God rất dễ, con Marcel họ chỉ cần đặt ra cho mình đó là cái thời khắc hoàng kim. Sau đó thì đối phương bị đóng băng, trong đó God nó chờ, nó thả chiêu 1, chiêu 2, thả sẵn luôn bi. Bi sẽ bị chặn lại ở cái map của cái thời khắc hoàng kim, và sau đó thì đợi để chiếu đen thì nó rất là dễ.
Nhưng rõ ràng là với việc pick như thế này, tại vì thực ra ấy, họ lại còn phải ưu tiên pick con Akai trước cơ, vì sợ Nepomuceno cũng lại lấy luôn Akai ở trong trận này. Thì hoặc là họ thậm chí là De La Cruz có thể lấy Akai ở vị trí đảo đường để phá đi cái thế chơi của Marcel. Marcel rất sợ Akai vì có thể đóng băng ở đối phương nhưng không đóng băng được cái con quay ngàn cân. Nhiều khi muốn chạy và tiếp cận để bị đối phương hất văng ra, rất khó chịu. Và đây sẽ là một trận đấu mà khu vực đường giữa cũng gặp rất nhiều khó khăn. Ngay lập tức họ bị tấn công. Marcel lên đánh nhau, đánh tay với Papico. Đánh tay với Ivy, Papico mất nhiều máu hơn. Ôi cổ rồi. Một pha mà De La Cruz bị kéo về và di chuyển ra hợp lý tới từ Chadavan. Và có mình đó là chiến công đầu. Tình huống tôi nghĩ đánh hợp lý tới từ đội tuyển quốc gia Campuchia. Cái bảo là cái pha vừa rồi thì De La Cruz lựa chọn sai mục tiêu đấy, ta kích hoạt chiều 1. Là nó đánh nội tại. Và anh ta lựa chọn vào người gần nhất trong trụ chứ không phải là con Marcel. Khi Marcel đã mất đi cho mình cái nội tại ở trên người rồi, đóng băng ở trên người rồi. Và nó mở ra cái cơ hội để có thể khai thác vào khi Akai xuất hiện. Và đó là chiến công đầu tiên đến từ Chadavan. Dành, không, thật ra thì dành cho Jusin trên tay của Chan Makara. Và nó sẽ giúp cho Jusin có thể sớm, thật ra thì trận đấu này có thể lên được cho mình cái thiên văn kiếm sớm để có thể là giảm bớt đi cái việc mà thiếu sát thương. Tiếp tục di chuyển ở khu vực đường giữa. Đánh rất hổ báo đến từ Marcel tay của Odum. Anh ta vừa rồi có một tình huống mà đứng solo gõ tay luôn với vị trí của Papico. Ở bây giờ thì vẫn tiếp tục đó là nhây để có thể câu giờ dành cho Jusin cùng với người trên rừng của mình có thể hoàn thành nốt cho mình cái vòng rừng đi cướp đi cái tài nguyên. Và rùa thần sắp ra rồi, 9 giây nữa thôi. Bên phía team của Philippines sẽ cần phải có được cho mình cái việc mà có được cho mình cấp độ 4 đến từ Lapu Lapu, rồi sau đó sẽ hướng ra khu vực rùa thần để giao tranh. Bây giờ chiêu 1 tới từ Marcel sẽ không còn cái chức năng trói chân, nên là việc mà dí cái chiêu 1 theo và người đối phương chỉ có ý nghĩa làm chậm thôi. Cái thời gian làm chậm thì làm tốt hơn, cái tốc độ làm chậm tới 60% ở khu vực đường vàng đang có đối đầu giữa VIE cùng với cả kèo Favin. Con rùa đầu tiên đã xuất hiện và để xem mà đội nào sẽ kiểm soát tốt hơn. Có mình level 5 tới từ Nepomuceno nhưng anh ta đang bị bốc lên, bàn cờ đặt ra. Phải nói rằng là cái khả năng dồn sát thương vào trong cái thời điểm con rùa còn ít máu tới từ đội tuyển quốc gia Philippines rất tốt cho trận chơi ở De La Cruz. Đam rất to ở giai đoạn đầu game. Tức là ngoài, tức là để đảm bảo việc kiểm soát được con rùa thì tất cả những thành viên vào thời điểm mà máu rùa nằm dưới vạch trừng phạt đều phải có xu hướng dồn sát thương. Họ sẽ tập trung vào rùa. Đúng rồi, và để tăng cái khả năng ăn rùa. Cái này là một thứ mà tôi nghĩ là họ đã phải tập luyện rất kỹ. Và thực sự là các đội tuyển của Philippines, không chỉ là đội quốc gia Philippines ở thời điểm hiện tại mà các đội khác của Philippines họ đều có cái xu hướng như vậy. Nghĩa là kể cả trong trường hợp mà có trừng phạt thiếu sát thương thì những cái sát thương bồi vào vẫn sẽ là đủ. Papico vừa rồi anh ta mở bàn cờ của thao túng thực thể, anh ta không đánh cờ với người đối phương, anh ta chấm vào con rùa cơ. Anh ta lại chấm vào con rùa rất hay và kiểm soát được rùa đầu tiên dành cho đội tuyển quốc gia Philippines. Đó là con rùa thần đầu tiên rồi, với sự xuất sắc đến từ các thành viên phía team của Philippines. Họ luôn luôn tập trung vào mục tiêu lớn để có được cho mình cái mục tiêu mà họ mong muốn. Và rõ ràng họ đều làm được ở cả hai ván thi đấu. Có thể là vị trí đi rừng Nepomuceno không trừng phạt thành công, nhưng hai ván thi đấu vừa rồi hai con rùa thần đều được giữ đến từ Ram của người trên đường giữa. Một tình huống mở rất nhanh với bao cát tàn phá, sau đó thì con kim không trúng được ai. Quá kém bật lên. Cái chiều cuối mất đi rồi thì tự bom bản thân thôi. Vẫn đã là tình huống outdoor lên bảng điểm số mạng được có dành cho Vienna. Nhưng cái vấn đề là De La Cruz sẽ là người kẹt lại đổi Ram để có được cho mình một mạng chiến công đến từ xạ thủ của mình. Vẫn là lời dành cho Philippines. Thật ra tình huống đó thì De La Cruz và những người đồng đội của anh ta ở đội tuyển quốc gia Philippines hơi chủ quan. Thật ra nếu như Vienna nhồng lên bắn vào vị trí của Jusin của Chamakara thì có lẽ là phía đội tuyển Campuchia sẽ phải rút về. Nhưng mà thật ra thì Vienna cũng nghĩ đơn giản là chắc là ông kia thoát được thôi. Nhưng câu trả lời là không. Và ít nhất là có một mạng để rút ngắn về lượng tiền dành cho đội tuyển quốc gia Campuchia. Nhưng phía của đội tuyển quốc gia Campuchia họ đang bị mất một thứ, đó là khả năng kiểm soát tầm nhìn ở trên bản đồ. Lúc này thì là một pha lao rồi chúng được chạm phá đẹp. Và chỉ thế thôi, không có thêm bất kỳ một cái hiệu khống chế nào. Tại sao tình huống đó phía của Mengkong không đợi Akai xuống gần đến nơi chúng ta chạm phá chứ? Anh ta vẫn còn đủ thời gian để có quay mà. Anh ta hơi vội trong cái việc mà sử dụng cái chiêu cuối của mình, sau đó thì lỡ cái thời cơ đấu sĩ bất khuất tiếp tục. Nhưng lần này thì cạnh tranh rùa thần tốt hơn đến từ cú trừng phạt của Chadavan. Và đó là rùa thần dành cho đại diện của Campuchia. Tiếp tục bắn bật trực Nga, Vidoja mất rất nhiều máu rồi, có một tình huống làm choáng với đại đào. Nhưng anh ta đã lên bảng điểm số, con quay lần cần được đẩy về. Nepomuceno đang giạt đi rồi.
Và đại diện của Philippines mất đi rùa thần, mất thêm cho mình một mạng chiến công nữa, chiến công dành cho vị trí của Bangkok. Và sau một tình huống giao tranh bị khai thác vào đến từ cái việc mà con cần khó chịu của Akai thì và mất đi con rùa thần, thì bây giờ Philippines lại tiếp tục rơi vào cái thế đó là họ lại hết vui rồi, lại bắt đầu phải tập trung và căng hơn. Chính xác như vậy, cái khả năng phối hợp trong tình huống giao tranh tới đội tuyển quốc gia Campuchia là rất tốt. Tình huống vừa rồi những thành viên tới từ đội tuyển quốc gia Campuchia cũng đã ngay lập tức chuyển hướng tập trung lượng sát thương vào VIE, trong bối cảnh VIE đứng giữa 4 người. Bây giờ thì chủ động lên tấn công vào vị trí của De La Cruz. De La Cruz cố gắng đánh ngược trở lại nhưng đã có trụ khu vực đường trên giành đội tuyển quốc gia Campuchia. Một sự khởi đầu rất tuyệt vời với một đội hình không có quá nhiều sát thương, nhưng khả năng gắn kết trong lối chơi tới từ đội tuyển Campuchia là một điều mà chúng ta phải dành lời khen. Chúng ta phải dành lời khen trong ván thi đấu này. Họ di chuyển rất hợp lý, đặc biệt là vị trí của Odum với con bài Marcel. Chắc chắn là khi chỉ có anh ta từ đầu trận ra chỉ có đúng một tình huống xử lý không quá chuẩn chỉnh là cái thời góc hoàng kim của khu vực đường vàng. Nhưng sau đó là những tình huống di chuyển và trói chân đối phương cực kỳ khó chịu. Và Vienna đang không được farm quá nhiều trong ván thi đấu này. Lúc này thì khả năng kiểm soát về các đợt lính cũng như là kiểm soát trụ thì phía của bên đội tuyển Campuchia lại đang làm tốt hơn. Đây thực sự đang là một cái tín hiệu rất là mừng dành cho phía của Campuchia nhé. Trong 2 năm trở lại đây thì các đại diện tới từ MPL Campuchia đang thi đấu không thực sự tốt. Thậm chí là họ còn thua thông trắng ở MSC năm ngoái. Và rõ ràng đây sẽ là một trong những cái cú hích về mặt tinh thần tôi nghĩ là tương đối đáng kể. Pabico bị giữ lại rồi. Pabico đang gặp nguy hiểm và đang là một pha đánh dồn vào Nebuchadnezzar. Bốc được Nebuchadnezzar về. Anh ta vẫn nhưng sống. Asia vẫn đang chưa về nằm xuống. Thời các hoàng kim đập ra rất đẹp, chói chân được đối phương. Và De La Cruz là người đã về nằm xuống, một pha lao vào tới từ cả De La Cruz và Viduia. Nhưng đó là thời khắc hoàng kim tuyệt đẹp tới từ Marcel và khiến cho pha combo vừa rồi tới từ đội tuyển quốc gia Philippines nó đã trở nên vô dụng và đang dẫn 6-1 ở trong ván thi đấu này. Và họ sẽ có được cho mình đó là con rùa. Chênh lệch sẽ nâng lên là khoảng 3.000 tiền. Và tin được không? Tin được không? Khi mà đội tuyển quốc gia Philippines họ pick một đội hình với một bộ tướng rất mạnh thì họ lại đang đánh lép vế hoàn toàn kể từ những cái tình huống giao tranh từ con rùa trở đi. Và họ đang gặp rất nhiều khó khăn. Những cái khả năng ra vào giao tranh và đánh 4 vs 4 tới từ đội tuyển quốc gia Campuchia đang là rất tốt. Nhưng bây giờ thì đã là một pha cố gắng kiểm soát lại khu vực rừng tới từ đội tuyển quốc gia Philippines. Con Marcel này thực sự rất quái trong cái tình huống đặt chiêu cuối của mình, trừ cái tình huống đầu tiên thôi. Và trong tình huống giao tranh tổng vừa rồi, nó đã phát huy được cái hiệu quả để động lực công phá đến từ Kelvin có thể gây được sát thương và giữ chân các thành viên đối phương về phía Philippines lại. Thật không thể tin nổi. Và đó là câu nói mà tôi có thể thốt lên khi mà đại diện của Philippines đang bị ép đến tận 3.600 tiền, mất rất nhiều dàn trụ ở tuyến ngoài sau khoảng tầm 8 phút thi đấu trôi qua. Và